Đây là Yasuo Hirose, một cô gái trẻ với mái tóc buộc lệch và ánh mắt tò mò, đang chạy trốn khỏi Joshu Higashikata, gã bạn thời thơ ấu. Gã ta thích cô và chẳng bao giờ buông tha cho cô. Nơi cô đang ở là Morio, một thị trấn du lịch, công nghiệp mới trải qua động đất vào năm 2011. Thị trấn giờ chìm trong u ám, nhiều người chết và mất tích. Nhưng điều kỳ lạ hơn là những gò đất méo mó kỳ dị, gọi là Wall Eyes, mọc lên khắp nơi, gây đảo lộn cuộc sống của người dân Morio. Cô núp sau một gò đất thì bất ngờ phát hiện thứ gì đó dưới lớp đất bùn. Một người đàn ông khỏa thân, nửa thân chôn chặt, chỉ có đầu và vai lộ ra. Cô sợ hãi, lo ngại rằng đây có thể là một kẻ biến thái, một người mang dịch bệnh truyền nhiễm. Sau đó, Yasuo khựng lại, tim đập thình thịch khi nhìn thấy trên vai trái của anh ta một vết bớt hình ngôi sao lấp lánh. Bên cạnh là một vết cắn sâu vẫn còn đang rỉ máu. Yasuo vội vàng gọi điện cho cơ sở cảnh sát để khai báo về người đàn ông lạ. Cô cũng tiện tay chụp một bức ảnh vết cắn xung quanh vết bớt ngôi sao trên lưng anh ta. Anh ta ngẩng lên nhìn cô, mơ hồ hỏi về việc anh ta là ai rồi gục xuống. Yasuo hốt hoảng, vội vàng tìm cách đào đất rồi kéo anh ta ra khỏi vị trí đó. Người đàn ông mở mắt, đôi mắt mờ hồ, không chút ký ức. Dù mất trí nhớ, anh vẫn toát ra một khí chất kỳ lạ. Cô nhìn vào điện thoại mình, bỗng dưng thấy kỳ lạ khi bức ảnh cô chụp ban nãy đã không còn vết bớt hình ngôi sao nữa, mà chỉ còn vết cắn rất sâu. Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra thế này? Lúc này, cô mới nhận ra là anh ta đang khỏa thân và trong sự hoảng hốt, cô nhìn thấy một sự kỳ dị trên cơ thể anh ta. Đúng lúc đó, Joshu lao tới, ghen tức vì thấy Yasuo bên người lạ. Yasuo hốt hoảng vội ngăn anh ta lại, nhưng bị Joshu đẩy ra. Hắn tấn công với sức khỏe vượt trội và tảng đá to trên tay. Joshu liên tục lải nhải về việc gã sẽ giết tên đàn ông này vì cả gan chạm vào Yasuo của tao, khiến Yasuo cũng phải bực mình. Nhưng ngay trước khi chạm vào Josuke, một thực thể kỳ lạ xuất hiện. Những bong bóng lấp lánh bay ra, một trong số đó trúng Joshu, cướp đi đôi mắt và khiến hắn bỗng dừng mù tạm thời. Nhân cơ hội, người đàn ông kỳ lạ lập tức phản công, khiến Joshu gục xuống nôn ọe. Nhưng sau đòn đó, anh ta cũng lập tức bất tỉnh. Yasuo hốt hoảng lùi lại, vừa sợ hãi vừa tò mò. Giờ thì cô biết nói sao với cảnh sát đây cơ chứ? Người đàn ông trước mặt cô, anh ta có 4 tinh hoàn, và anh ta đã làm gì đó, như thể ma thuật khi đánh nhau với Joshu. Không có ký ức, không biết mình là ai, nhưng sự tồn tại của anh đã đủ để báo hiệu một bí ẩn lớn hơn. Chuyện quái gì đang xảy ra ở Morio vậy? Và đây mới chỉ là màn dạo đầu. Tỉnh dậy trong bệnh viện Morio, người đàn ông vẫn không nhớ mình là ai, nhưng lại sở hữu khả năng quan sát phi thường, có thể đo lường chính xác kích thước của mọi vật xung quanh, từ y tá, đồ vật đến cả chim bay ngoài cửa sổ. Anh gặp lại Yasuo Hirose, cô gái từng cứu mình. Yasuo hoảng hốt khi thấy anh nằm dưới gầm giường, còn anh thì ngây thơ tưởng ai cũng nằm ở đó. Khi anh ta chui ra, Yasuo lại vô tình nhìn thấy 4 hòn bi lủng lẳng, dù chỉ có một cái cần cạt. Cô tự nhủ không thể để ai biết được bí mật này. Trong lúc Yasuo đang tự độc thoại về hòn bi của anh, người đàn ông bí ẩn mò ra hộp bánh mà Yasuo mang theo. Yasuo giải thích là cô đã mua mochi kẹo mật ong vừng và hướng dẫn anh ta ăn. Anh ta tỏ ra cực kỳ thích thú với vị của bánh, nhưng vì không biết cách ăn nên làm nhân bên trong bánh bắn tùm lum ra ngoài. Lúc này, Yasuo lại cố hỏi thăm về tình hình của anh ta. Cảnh sát đang xác định anh ta là một người mất tích sau trận động đất, nhưng chẳng biết phải bắt đầu từ đâu để tìm ra gia đình anh. Nhưng anh thực sự không nhớ gì về chính mình, dù không có dấu hiệu của việc mất đi khả năng nhận biết hay hoạt động gì. Anh chỉ biết rằng người duy nhất có trong ký ức của mình là Yasuo, cô gái đã cứu mình. Anh ta ôm chầm lấy cô, nhưng Yasuo vội đẩy anh ta ra khi thấy cần gạt của anh ta chọc vào người mình. Cô chú ý đến cái mũ thủy thủ mà anh đang đội, nhận ra mình biết tiệm mũ này nên định kéo anh đến tiệm để hỏi thêm. Có thể người bán hàng sẽ nhận ra anh ta thì sao? Cảnh sát nghi anh là tội phạm vì gây thương tích cho Joshu, nên luôn có người canh chừng. Bằng khả năng tính toán và những bong bóng bí ẩn hút nước từ cơ thể nữ cảnh sát, khiến cô khát phải rời đi. Anh cùng Yasuo trốn khỏi bệnh viện, để lại Joshu tức tối nằm viện với vết cắn giống hệt người đàn ông bí ẩn ở chân. Khi đến cửa hàng bán mũ, người bán hàng lập tức nhận ra anh ta và nói rằng anh ta đã mua chiếc mũ này vào 3 ngày trước. Yasuo lập tức hỏi thêm về đơn hàng ấy, được cho biết rằng đó là đơn hàng thiết kế riêng của một người tên Kira Yoshikage. Chủ cửa hàng sau đó cũng cung cấp cho họ một địa chỉ, căn hộ số 258 trên 204. Họ cùng nhau đến căn hộ để tìm hiểu, và thay vì cái tên mới được cập nhật lại, Yasuo quyết định gọi anh ta là Josuke, dựa theo tên con chó của cô từng nuôi, vì mặt anh ta phù hợp với cái tên này hơn. Cuối cùng họ cũng đã đến căn hộ 258, tòa chung cư Tsuji Gaoka.
Tuy vậy, Josuke vẫn không nảy thêm chút ký ức nào ngay cả khi đã vào nhà. Nhờ trí thông minh của Yasuho, họ nhanh chóng tìm thấy chìa khóa và đi vào trong. Bên trong căn hộ nhỏ, những bộ đồng phục thủy thủ giống hệt nhau được treo gọn gàng, không gian sạch sẽ đến mức bất thường. Nhưng khi cả hai đang quan sát, một âm thanh nhỏ vang lên từ phòng tắm. Một thứ gì đó đang rình rập. Không khí nặng nề bao trùm cả căn phòng lạnh lẽo. Những bộ đồ thủy thủ treo ngay ngắn trong tủ như bóng ma của một cuộc đời xa lạ. Dù chúng vừa khít khi anh mặc vào. Anh vẫn không nhớ gì. Trong khi Yasuho mở tủ bếp, choáng vì toàn đậu hộp và wasabi, Josuke nghe thấy tiếng động từ nhà tắm. Anh phát hiện một người phụ nữ khỏa thân đang nằm trong bồn tắm và vội chạy ra bối rối. Anh vội chạy ra ngoài, bối rối không biết phải nói sao với Yasuho về người phụ nữ đó. Yasuho đi vào, nhìn thấy người phụ nữ và lập tức chạy ra chất vấn Josuke. Josuke chẳng nhớ gì cả, vậy nên hoàn toàn không có manh mối gì về người phụ nữ ấy. Yasuho lại quay vào trong thêm một lần nữa, giới thiệu về mình với người phụ nữ kia. Cô nói rằng cô không phải bạn của Josuke, mà chỉ là một người mới bị dính vào đống rắc rối này và rất muốn về nhà. Yasuho hỏi cô gái kia rằng cô có phải là bạn gái của Kira hay không. Nhưng cô gái không đáp lại, luống cuống đứng dậy trước sự hoảng loạn của Yasuho và Josuke hướng tay về phía họ. Cô kêu cứu, nói rằng sẽ làm mọi thứ mà Josuke nói để anh giúp cô ra khỏi đây. Cô gái vô tình va phải lọ thủy tinh trên tủ, khiến nó rơi xuống đất rồi vỡ tan. Cô hoảng loạn, nhìn lên trần nhà và không nói gì. Josuke cố trấn an Yasuho, nhắc cô cẩn thận mảnh vỡ, nhưng chính anh lại trượt ngã. Chiếc dép anh đi bị gắn đầy đinh, đâm sâu vào chân. Anh đổ sập, va vào kệ, khiến hàng loạt lọ chứa móng tay theo từng thập kỷ rơi xuống. Những mảnh vỡ lăn lóc, ai đó đã đặt bẫy ở đây. Trong khi đó, Yasuho tò mò nhặt một album ảnh từ góc phòng mở ra. Những bức ảnh khiến cô hoảng loạn, hét lên khi Josuke định lại gần. Cô nói rằng cô muốn Josuke cút khỏi Morio để không bao giờ phải gặp lại anh ta nữa. Cô ném cuốn album về phía Josuke rồi lao ra cửa, nước mắt lăn dài, bỏ lại hai người kia. Josuke mở cuốn album ra, những bức hình về một người phụ nữ mặc đồ thủy thủ bị trói chặt và người đàn ông đứng sau có dáng vẻ giống hệt Josuke. Anh ta nổi giận và không tin nổi vào mắt mình. Anh quay lại hỏi cô gái kia một lần nữa về thân phận của họ, khẳng định mình không quen cô ta và cảm thấy đau khổ khi nhìn thấy Yasuho khóc. Cô ta dửng dưng, có vẻ cũng không hiểu anh ta đang nói gì. Cô chỉ nói về việc hy vọng anh ta sẽ cứu cô. Bỗng nhiên, có tiếng động trên tầng trên. Josuke vô thức lùi lại và làm một lọ thủy tinh rơi xuống, cắm mảnh vỡ vào tay anh. Trên tay anh xuất hiện biểu tượng hình chữ Q, giống như trên tay cô gái lạ. Josuke cúi xuống, nhìn vết thương dưới chân mình. Biểu tượng Q cũng xuất hiện. Đột nhiên chân trái anh giật mạnh, không theo ý anh. Cảm giác mất kiểm soát lan tỏa một cách khó hiểu. Cô gái hoảng loạn, nói rằng anh vẫn chưa bị ghim hết biểu tượng lên hết chân tay, nên vẫn còn cơ hội. Cầu xin anh hãy đưa họ ra khỏi đây. Trong khi đó, Yasuho Hirose chạy vụt qua những con hẻm nhỏ của Morio, hơi thở dồn dập, đôi mắt đỏ hoe. Cô va chạm vào một nhóm bạn học đang cười đùa trên đường đến một địa điểm ăn vặt. Họ gọi tên cô, rủ cô đi cùng một cách hồ hởi, nhưng Yasuho chỉ lắc đầu, vẫy tay yếu ớt từ chối vì không có tâm trạng. Khi họ khuất bóng, cô khuỵu xuống, nước mắt lặng lẽ rơi. Trong tâm trí hình ảnh Josuke hiện lên, vụng về ôm cô và khi ăn dango, ánh mắt ngây thơ không chút ác ý. Những bức ảnh kinh hoàng trong album, chúng không thể là anh. Cô siết chặt tay, cô tự hỏi làm thế nào mà có thể nhìn ra được bản chất của một ai đó. Trong căn hộ của Yoshikage Kira, Josuke nằm trên sàn, vẫn cảm thấy rằng người có khuôn mặt y hệt mình trong cuốn album ảnh thật xa lạ. Chân trái run rẩy, vết thương từ chiếc đinh ghim ở chương trước giờ mang biểu tượng hình quy đỏ rực, khiến anh bị mắc kẹt. Anh tính chạm tay vào khăn tắm treo gần đó, nhưng cô gái khỏa thân vội hét lên ngăn cản anh. Hóa ra đó là cái bẫy, bởi cái khăn đó đính đầy kim tiêm có thể khiến anh bị thương. Khi Josuke quay sang chất vấn cô ta chỉ bảo anh im lặng, vì người ở trên có thể nghe thấy tiếng Anh và đứng bên trên anh. Bỗng dưng cô gái đứng dậy và bước vào bồn tắm. Cô nói rằng cô không hề muốn vào bồn tắm và nhờ anh đưa ra khỏi đó. Nhưng ngay giây sau đã tự dìm mình xuống trong sự bối rối của Josuke. Josuke tưởng nhầm rằng đây là một sở thích kỳ quái của cô, cho đến khi cô bắt đầu có dấu hiệu ngạt thở và kêu cứu đứt quãng. Josuke mới hoảng hốt nhận ra là cô ấy đang đuối nước và cứu cô. Nhưng cô gái trở nên nặng nề vì cơ thể cô đang gồng xuống, dù Josuke đã cố hết sức thuyết phục cô. Sau đó, anh ta bỗng dưng tự đưa tay lên bóp cổ. Chân trái của anh cũng tự dưng giật mạnh, khiến anh suýt ngã vào bồn tắm. Đến lúc này, Josuke mới nhận ra có gì đó sai. Nhưng cứu người vẫn là quan trọng nhất, đặc biệt là khi đó là một cô nàng khỏa thân luôn nói sẵn sàng làm mọi thứ bạn yêu cầu. Josuke vội với tay phải để kéo chốt thoát nước và cứu được cô gái. Lúc này cô mới có thể nói chuyện rõ ràng rằng cô là người Tokyo và bị bắt cóc đến đây.
Cô không biết đã bao lâu trôi qua, nhưng 3 ngày trước, Josuke đã ở đây và bỗng dưng biến mất. Cô cầu xin anh đưa cả hai ra khỏi đây trước khi tên điên ở tầng trên giết họ. Josuke đờ người, nhận ra rằng cái dây chốt thoát nước bọc trong dao sắc nhọn khiến tay phải của anh chảy máu. Lại hiện lên biểu tượng quy kỳ lạ. Vậy là 3 bộ phận đã bị lấy. Cô gái nói rằng nếu cả 4 bộ phận đều bị lấy mất thì họ sẽ xong đời. Josuke hỏi lại cô gái một lần nữa về thân phận của anh, nhưng có vẻ cô ấy thực sự không biết anh là ai. Cô chỉ muốn được thoát khỏi đây. Khi cô tính nói về thân phận của người đàn ông ở trên, cơ thể cô như bị ai điều khiển và ép cô tự cắt lưỡi mình bằng dao lam. Dù Josuke đã bị ngăn lại, nhưng đây thực ra cũng là một cái bẫy. Tay bị phong ấn của anh đã cầm con dao và suýt tự cứa vào cổ họng. Josuke vật lộn với con dao lam và biết rằng nếu để người đàn ông nghe thấy tiếng, xác định vị trí và đứng trên đầu mình thì sẽ thành con rối của gã. Nhanh trí, anh sử dụng Soft and Wet để cướp đi âm thanh từ bức tường. Từ đó gã kia đã mất dấu anh, còn Josuke thì tìm được vị trí của hắn là ở phòng 304. Dựa trên suy luận, Josuke hiểu rằng giờ mà đi bằng cửa chính là quá rủi ro, vậy nên anh đã chọn ra ngoài bằng cửa ở hiên. Josuke lao ra ban công, đạp vỡ cửa kính, dù đã cẩn thận sử dụng Soft and Wet để cướp đi âm thanh của khu vực đó, hy vọng thoát khỏi tầm ảnh hưởng của Ojiro. Nhưng từ ban công tầng trên, Ojiro đã thả xuống một đám rắn độc về phía Josuke. Một con lao tới cắn phập vào chân phải anh. Phần cơ thể cuối cùng chưa bị thương. Dù vậy, biểu tượng quy chưa hiện lên vì tên điên kia vẫn không xác định được anh ở đâu. Josuke cẩn thận, lén lút từng bước nhỏ khi tên kia tiếp tục thả rắn xuống để thăm dò. Rồi, anh ta gần như ngã khuỵu xuống vì nọc độc của rắn, khiến anh khó thở. Anh hoang mang về thân phận của kẻ muốn ám hại mình và lý do của hắn. Josuke cũng hiểu rằng anh không thể sử dụng stand lên chính mình, vậy nên cách duy nhất là thoát khỏi căn phòng này và đánh bại kẻ ở tầng trên. Đột nhiên, tầm nhìn của Josuke mở đi. Một khuôn mặt thoáng qua trong tâm trí, đôi mắt sắc lạnh, nụ cười lạnh lùng, quen thuộc nhưng xa lạ. Đó có phải là Josuke, hay là Kira, hay một mảnh ký ức đã mất? Chuông điện thoại trong căn hộ reo lên, cắt ngang không gian căng thẳng. Người phụ nữ từ phòng tắm nói rằng đó là cuộc gọi từ gã ở trên. Cô nói rằng đây là mánh của gã để xác định vị trí của họ, rồi cô chia sẻ về đời mình. Cuộc đời luôn bị lợi dụng bởi một kẻ khác. Chính vì vậy, lần này cô đã lựa chọn. Josuke khựng lại. Cô gái vô danh đã chỉ điểm cho gã đàn ông kia với mong muốn được thoát ra khỏi đây. Josuke lộ vị trí, dính ấn quy cuối lên người. Lúc này, toàn bộ tay chân của anh đã bị điều khiển, ép anh tự sát bằng một cái cưa tay. Ngay khi cái cưa chạm đến miệng Josuke và làm anh tóe máu, Yasuho đẩy cửa bước vào. Cô đã quay lại. Josuke hoảng loạn bảo cô hãy chạy đi. Cơ thể của anh đã bị điều khiển để tấn công cô. Ngay khi Yasuho định mở cửa thì Josuke dùng cái cưa làm cô bị thương. Cô cũng bị đóng một dấu quy lên tay phải. May mắn thay, sự di chuyển đã giúp Josuke tạm thời cử động được vai và kích hoạt stand Soft and Wet, đã cướp đi ma sát trên sàn phòng 304 và làm gã đàn ông ngã sập mặt. Gã vẫn cố điều khiển Josuke dù sàn nhà trơn trượt làm hắn suýt ngã ra khỏi ban công. Nhưng giờ thì Josuke đã biết vị trí của gã. Anh tính toán cách sử dụng stand để chống lại gã. Anh sẽ dùng Soft and Wet để cướp đi thị lực của gã, nhưng để lại một chút ánh sáng. Vì bản năng của con người khi mất đi tầm nhìn là tiến về phía ánh sáng. Và rồi đúng như Josuke dự đoán, gã đàn ông ngã từ trên ban công xuống. Josuke ngay lập tức lao tới và dùng stand bắt lấy hắn. Trong căn hộ của Yoshikage Kira, Josuke đối mặt với kẻ đứng trên ban công tầng trên. Anh túm lấy cổ áo gã giữa không trung, xoay người ném mạnh hắn trở lại căn hộ. Gã lập tức bị đám rắn của chính mình cắn, hoảng loạn tìm gì đó. Josuke lục túi áo gã, tìm thấy một lọ thuốc giải độc rắn và tịch thu. Tên đàn ông sững sờ, liên tục phủ nhận điều gì đó. Josuke tiếp tục tra hỏi gã về danh tính của anh. Josuke không hài lòng, ép gã khai thêm những gì gã biết trong sự hoang mang của hai cô gái. Gã đàn ông nhắc đến bàn tay và đòi xem những bức tượng bàn tay nào đó, hứa sẽ không tấn công anh nữa. Vì gã chắc chắn anh không phải Kira, kẻ hắn đang tìm. Gã giải thích rằng Kira là một tên mang rối loạn nhân cách ái kỳ nên đã tự tạo ra những bức tượng bàn tay giống hệt đôi tay xinh đẹp của hắn. Nhưng tay của Josuke thì khác xa. Gã chỉ tấn công Josuke vì nhầm anh là Kira. Josuke không tin, nói rằng gã này mới là Kira, chủ nhân căn phòng này và là kẻ đã bắt cóc cô gái Tokyo kia. Nhưng gã chối vì gã sống ở tầng trên. Josuke méo quan tâm những thứ nhảm nhí gã nói, đấm gã một phát đập thẳng vào đống thủy tinh vỡ. Gã lại lặp lại rằng gã không phải là Kira và Josuke cũng không phải là Kira. Nhưng Josuke vẫn không tin vì cô gái kia đã xác nhận gã ta là người đã bắt cóc cô. Anh lại tần cho gã một trận. Gã cầu xin hãy xem bức ảnh trong túi gã. Đó là bức ảnh của Kira. Gã có mối thù sâu đậm với Kira nên đã bắt cóc người phụ nữ này và bày ra tất cả cạm bẫy này chỉ để sử dụng stand và trả thù Kira. Nhưng gã đã nhầm Josuke với Kira.
Cũng khó mà trách, vì hai người nhìn giống y hệt nhau cơ mà. Dù vậy, gã nhận ra răng cửa và bàn tay của Josuke khác với Kira, và anh trông cũng trẻ hơn hắn. Josuke có vẻ chỉ có một nửa của Kira. Wow, phải nói là thằng điên này crush Kira sâu đậm. Vai gãy vẫn một lòng nhớ về anh. Rồi gã điên này mới giới thiệu tên là Ojiro, một người lướt sóng, kể về chuyện tình, lần đầu gặp gỡ của hắn và Kira, một bác sĩ hải quan. Từ bé, Ojiro đã dần phát hiện ra năng lực stand của mình và dùng nó để tra tấn rồi giết các cô gái. Và vì không ai có thể thấy được stand của gã nên gã luôn thản nhiên. Cho đến khi Kira xuất hiện sau lưng gã và nói rằng hắn có thể nhìn được stand của gã. Rồi nói rằng hắn ghét Ojiro. Về sau, Kira liên tục ám ảnh Ojiro khi nói rằng gã đã chọc thủng ranh giới giữa biển và đất liền, rằng gã không phải là đàn ông thực thụ, và thao túng Ojiro đến mức phát điên rồi tự mình ăn thịt hết 10 ngón tay của mình. Chính vì vậy, Ojiro mang hận và quyết định trả thù, nhưng lại nhận nhầm Josuke là Kira. Trong lúc gã kể chuyện thì cô gái Tokyo đã bỏ trốn. Yasuho chỉ vào bức ảnh chụp Kira. Đó là nơi đầu tiên mà cô đã gặp Josuke. Josuke thắc mắc về việc tại sao Yasuho lại quay lại. Yasuho ngại ngùng nói rằng đó là do mặt của Josuke giống với chú chó mà cô từng nuôi. Họ rời căn hộ đến dòng suối gần Wall Eyes, nơi Yasuho lần đầu tiên phát hiện anh nửa chôn dưới đất. Josuke đứng bên suối, nước chảy róc rách. Soft and Wet hiện ra, đôi tay vùng lên, hàng loạt bong bóng lấp lánh trồi xuống, cướp hết nước trong dòng suối. Nước rút đi, để lộ một thi thể nằm gần dưới đáy. Họ báo cảnh sát, khám nghiệm tử thi cho biết Kira đã chết 3 ngày trước. Nhưng điều kỳ lạ hơn cả là hòn bi của anh ta đều biến mất một cách trơn tru, như thể anh ta chưa bao giờ có bi. Điều này khiến Yasuho suy tư. Dù sao thì Josuke đã được gia đình của thằng bạn thời thơ ấu của Yasuho, Joshu, nhận nuôi và có tên mới là Higashikata Josuke. Chiếc xe hơi cũ kỹ của Norisuke Higashikata đệ tứ lăn bánh êm du, chở Josuke Higashikata và Yasuho Hirose. Norisuke hỏi Josuke về lựa chọn giữa một con gấu và một con robot. Josuke đã chọn con gấu. Ông nói rằng anh là một Yankee và muốn chụp ảnh kỷ niệm, nhưng chiếc máy ảnh không hoạt động như ông muốn. Ông nói rằng đó là một bài test tâm lý vì ông muốn biết thêm về con người Josuke. Ông giải thích rằng Yankee là những người thích những thứ mềm mịn thay vì những thứ cứng nhắc. Và sự thật là Josuke đã cởi giày ra để chân cảm nhận được mặt xe được lót vải mềm, chính là bằng chứng rõ ràng nhất. Ông biết vì ông ấy cũng như vậy. Chiếc xe tiến vào trang viên rộng lớn, tường đá bao quanh, cây trái sum xuê trong vườn như một bức tranh sống động. Norisuke giới thiệu rằng nhà ông rất thành công trong kinh doanh trái cây, và đến ông thì đã là đời thứ tư với thương hiệu hoa quả nhà Higashikata. Có vẻ như câu không ai giàu bà họ hơi không đúng với nhà này, vì nhìn quả đi từ cổng vào đến nhà cũng cách 61 mét là biết thế nào rồi đấy. Ông Norisuke dắt hai đứa vào nhà. Josuke khựng lại khi thấy rằng từ nhà Higashikata, anh có thể nhìn rõ nơi mà Yasuho đã tìm thấy anh. Cảnh sát cho biết thi thể Kira đã được đem thiêu và kết luận rằng anh ta chết vì một loại bệnh nào đó, nhưng không có ai có tin tức gì về người thân của anh ta cả. Josuke cũng bày tỏ rằng anh đã thắc mắc tại sao không một ai đi tìm anh khi anh mất tích. Có lẽ anh cũng là một kẻ không gia đình. Joshu núp ở một góc, đi ra rồi trêu chọc vì Yasuho đặt tên cho Josuke theo con chó của cô từng nuôi. Norisuke xuất hiện và nhéo tai cậu ta, cảnh cáo rằng sẽ không để yên nếu cậu ta gây sự. Những đứa con của nhà Higashikata lần lượt xuất hiện. Chúng ta đều đã quen với Joshu Higashikata, gã bạn thân ám ảnh với Yasuho. Cậu ta là con trai thứ của nhà. Hato Higashikata, con gái cả, cao gầy, nở nụ cười rạng rỡ. Cô là một người mẫu khá nổi tiếng, thường xuyên gây sự với thằng cu em mình. Daya Higashikata, con gái út, là một cô bé nhỏ nhắn đôi mắt long lanh, có vẻ hơi mọt sách. Mitsuba Higashikata, con dâu, vợ của Jobin, con trai cả, mang dáng vẻ dịu dàng. Tsurugi Higashikata, con gái của Mitsuba. Hyo Nijimura, người giúp việc của họ. Cô muốn cầm mũ giúp Josuke nhưng anh không chịu. Rồi ông Norisuke yêu cầu cả nhà chụp ảnh. Ông sắp xếp mọi người. Josuke đứng ở giữa. Joshu giận dỗi vì bình thường cậu ta mới là người đứa đứng ở giữa. Nhưng bố cậu chỉ bảo rằng Josuke là thành viên mới nên được ưu tiên. Josuke bất ngờ nắm tay Yasuho kéo cô vào khung hình, làm Joshu ghen tức. Nhưng Joshu nói với bố rằng anh cả Jobin hiện không ở đây, nên ông Norisuke thấy 7 con không đông đủ nên hủy bỏ buổi chụp hình. Ông dắt Josuke đi giới thiệu căn nhà và giới thiệu phòng cho cậu. Nhưng Joshu nhận ra đó là phòng mình, và bố ruột của cậu ta đã đá cậu ta lên gác xếp ở, nhường cái phòng xịn sò cho thằng tình địch. Joshu cay đắng nhưng được ông bố cho một xấp tiền với yêu cầu là hòa thuận với Josuke
nên cũng nguôi ngoài phần nào. Rồi ông nói chuyện riêng với Josuke, nói rõ rằng dù mọi thứ mà Josuke muốn đều sẽ được ông chi trả, tức là không cần lo gì về tiền nong. Nhưng ở nhà này, lời của ông là mệnh lệnh và phải tuyệt đối tuân theo. Josuke gật đầu chấp nhận. Norisuke cũng nói rằng cô con gái út của ông Daya từ bé đã có thị lực kém, gần như không thấy gì, nên yêu cầu Josuke từ giờ sẽ chăm sóc cho cô bé. Đó là mệnh lệnh của ông. Dù Josuke còn chưa chắc chắn, nhưng Daya đã chạy đến ôm chầm lấy anh trước mắt Yasuho, khiến cô nàng đứng hình. Ông Norisuke cũng ra lệnh cho người giúp việc tiễn Yasuho về. Ông cũng nhắc nhở Josuke rằng không bao giờ được bén mảng đến cái cầu thang ở góc trong nhà, vì đó là nơi riêng tư. Cô giúp việc tiễn Yasuho về và truyền đạt lại lời của Norisuke, yêu cầu cô tránh xa việc nhà Higashikata, không được quyến rũ Joshu nữa và cũng tránh khỏi chuyện của Josuke, khiến cô gái hoang mang tột độ. Không hiểu tại sao ông ta lại thù địch với cô đến thế. Quay trở lại với Josuke, giờ chỉ còn mình anh và Daya trong phòng. Anh đang nhớ về một biểu tượng mà anh vô tình nhìn thấy trên cầu thang. Nó có vẻ khá quen thuộc, nhưng anh không thể nhớ nổi. Cũng từ đó, Josuke bắt đầu nhiệm vụ bảo mẫu của mình, nhưng bị Daya cự tuyệt. Cô nói rằng cô có thể làm mọi thứ vì cô đã nhớ hết chúng, rồi yêu cầu Josuke cư xử tự nhiên và đừng làm phiền cô. Nhưng trước khi cô rót nước, có thứ gì đó từ trong bình đun nước lao ra, khiến cô bị thương ở chân, nặng đến mức có thể nhìn rõ cả xương. Daya bị thương khá nặng ở chân. Josuke hoảng loạn cầu cứu quanh nhà Higashikata, nhưng không có ai ở đây với họ. Trong cơn hỗn loạn, một hình ảnh thoáng qua trong tâm trí anh. Những dấu vuông bí ẩn trên tay vịn cầu thang dẫn lên tầng 2 và trên cổ tay của thi thể Yoshikage Kira. Anh không biết nó là gì, nhưng chắc chắn nó có liên quan đến nhau. Đột nhiên, vết thương trên chân Daya biến mất, không một dấu máu, không một vết sẹo. Josuke khựng lại, chất vấn cô, nói rằng anh đã nhìn thấy gì đó. Cô bé đã giở trò gì? Daya chỉ nói rằng luật ở đây là sức mạnh. Trước khi anh kịp hiểu, một vật nhỏ lòi ra từ mắt anh rơi xuống sàn. Một quân cờ vua lấp lánh kỳ lạ. Cô bé cúi xuống, nhặt lên, nói yêu Josuke và đặt quân cờ lên bàn cờ của mình. Josuke không hiểu gì, chỉ cảm thấy mình đã mất đi thứ gì đó rất quan trọng. Daya lý giải về những quân cờ mang ký ức trên bàn cờ của cô, nói rằng khi cô lăn chúng lên má thì cô sẽ hiểu được những gì đã xảy ra trong đó. Josuke tiếp tục hỏi về quân cờ có chứa dấu vuông kỳ lạ. Anh cam đoan rằng mình biết dù Daya liên tục nói điều ngược lại, nhưng Josuke cũng chẳng thể nhớ là đã thấy nó ở đâu. Daya quyết định tiết lộ về stand của mình cho Josuke. Khi chỉ mới 2-3 tuổi, cô bé ngã vào một cái hồ gần nhà, từ đó thị lực dần kém đi và California King Bet xuất hiện. Luật của nó đơn giản, bất cứ ai gian lận hay nói dối trước mặt Daya sẽ mất một ký ức. Tuy nhiên, nếu bước lên bóng của đối phương, ký ức sẽ quay lại. Josuke tức giận và túm lấy cô bé, hỏi tại sao cô bé lại phải làm vậy với anh. Daya chỉ thản nhiên nói rằng mục đích của cô là sự hạnh phúc khi được chia sẻ kỷ niệm và ký ức. Giờ thì cô sẽ luôn có ký ức của Josuke. Josuke muốn lấy lại ký ức của mình từ quân cờ, nhưng điều đó là không thể. Thậm chí còn có thể làm ký ức đó vĩnh viễn tan biến. Josuke đành bất lực tham gia vào thử thách mà Daya đưa ra. Trong khi đó, Yasuho Hirose đẩy cửa nhà mình, mùi rượu nồng nặc xộc vào mũi. Mẹ cô Suzuyo Hirose say mềm trên sàn với dấu hiki đỏ rực trên cổ. Khi đau khổ chạy ra ngoài, Yasuho thấy một phong thư xét nghiệm DNA mà cô chờ đã được gửi đến. Kết quả cho thấy 95,8% trùng khớp giữa Josuke và Yoshikage Kira. Cô dùng mình nhớ lại dấu vuông trên thi thể Kira trùng khớp với dấu trên cầu thang nhà Joshu, nhận ra mình phải quay lại điều tra ngay. Tại trang viên nhà Higashikata, Daya rủ Josuke đi mua sắm và bảo anh chờ trong phòng ngủ. Khi cô vào chỗ thay đồ, Soft and Wet lặng lẽ tạo ra một bong bóng cướp âm thanh công tắc đèn. Không một tiếng động, bóng của anh lan đến chân Daya, nhưng cô nhanh chóng nhận ra, vờ như không biết và yêu cầu Josuke bước ra để kiểm tra. Và nếu như lời cô nói là đúng, Josuke lại vi phạm phải điều là nói dối Daya, thì anh sẽ lại mất thêm ký ức sao? Josuke cố gắng chữa cháy bằng cách bật đèn, nhưng Daya không để anh di chuyển. Cô bé bắt anh lùi lại về phía cửa để tự đi kiểm tra công tắc. Điều đáng lo ngại là cô bé có thể đọc được mọi chuyển động của anh, dù anh đã rất cẩn thận dùng stand cướp đi âm thanh. Cô bé quá mạnh, Josuke nhận ra điều gì đó không ổn ở nhà Higashikata. Nếu cứ thế này, anh sẽ dần bị đánh bại trước mọi bí ẩn. Anh nhớ đến Yasuho, đồng minh duy nhất của anh, nghĩ rằng chỉ có cô mới có thể giúp anh thoát khỏi mớ bòng bong này. Ngay khi Josuke xác định được vị trí của điện thoại di động và cố lao đến để gọi cho Yasuho, thì Daya đã nhanh chóng rút ký ức về Yasuho và cướp đi nó, khiến Josuke hoang mang. Dù vậy, anh không thể biết được rằng lần này ký ức gì đã bị cướp đi. Về phía Yasuho, do cuộc gọi là số lạ và chỉ kéo dài vài giây nên cô đã không nghe máy. Daya thấy ký ức của Yasuho đã bị lấy đi.
giấu Josuke về cô gái ở trong quân cờ, có vẻ như cô bé lại đang âm mưu gì đó. Quả nhiên Daya quyết định lợi dụng việc cô là cô gái đầu tiên Josuke gặp để quyến rũ anh. Chắc là cảnh này anh em tự mình chiêm ngưỡng chứ sợ là tôi mà miêu tả thêm một câu nữa là bay cành mất. Cùng lúc Norisuke đệ tứ tình cờ về nhà và thấy họ. Ông thầm thề sẽ giết Josuke vì dám quyến rũ cô con gái chỉ mới 16 tuổi của ông. Nhưng ông cũng tán dương Daya vì đang đi đúng kế hoạch biến Josuke thành nô lệ. Dù nhận thức được rằng cô gái này rất nguy hiểm, nhưng Josuke suýt bị Daya mê hoặc. May mắn thay bong bóng chứa âm thanh công tắc mà anh sử dụng ban nãy nổ, khiến Daya hoảng sợ và phải kiểm tra xem Josuke có lừa cô không. Daya quyết định đi mua sắm, nhưng vẫn nung nấu ý định cướp mọi ký ức của Josuke và biến anh thành của cô. Josuke thoát khỏi thất bại trong gang tấc, nhưng vẫn phải tìm cách lấy lại ký ức. Josuke đấu tranh tâm lý trong cuộc chiến với Daya, với gia đình Higashikata. Họ đang nắm giữ những manh mối dẫn đến ký ức mà anh đã mất đi. Trong khi đó, Yasuho quay lại trang viên Higashikata. Cô chần chừ khi nhớ đến lời đe dọa của người giúp việc. Nhưng cô thực sự muốn gặp Josuke và muốn giúp đỡ anh tìm lại ký ức. Cô vô tình chạm mặt Daya đang chuẩn bị đi đạp xe cùng Josuke. Tuy nhiên, Josuke đã mất toàn bộ ký ức về cô, nên dù Yasuho có làm gì thì anh cũng không nhận ra cô. Điều này khiến Yasuho bối rối và xấu hổ trốn đi. Yasuho cảm nhận được điều gì đó tồi tệ đang diễn ra với Josuke khi thấy anh chỉ gọi cô là người lạ. Josuke cùng Daya rời khỏi khu đất. Dù Josuke lo lắng về việc để Daya tự đạp xe, nhưng cô bé trấn an và nói rằng anh hãy ngồi sau để có thể chỉ đường cho cô bé. Josuke tranh thủ lừa Daya dẫm vào bóng của mình nhưng lại thất bại. Dù đồng ý là sẽ ngồi sau cô bé, Josuke đã lén dùng stand để trích xuất giọng nói của mình cho nó lải nhải bên cạnh cô. Còn anh bám vào cành cây gần đó chờ cho đến khi Daya dẫm lên bóng mình. Daya nhanh chóng nhận ra sự bất thường khi không cảm thấy Josuke ôm mình, vì Josuke đã nói dối. Ngay lập tức, California King Bad trích xuất ký ức của Josuke về Soft and Wet. Daya vui mừng, đó không chỉ là ký ức về stand mà còn là ký ức về cách sử dụng. Mất đi điều này, coi như cô bé đã thắng vì Josuke chẳng thể làm gì hơn nữa. Nhưng cô bỗng nghe tiếng chuông điện thoại trong nhà. Josuke tiết lộ anh giấu điện thoại của Daya và nhớ đã gọi cho ai đó quan trọng. Và vì thẳng thắn là luật nên Josuke đang nói hết tất cả mọi thứ mà không gian dối gì. Daya tức giận khi Josuke ở bên cạnh mình mà vẫn nhớ tới Yasuho. Suýt chút nữa đã phá hủy ký ức về Soft and Wet. Cô ép Josuke đi lấy điện thoại, bám sát anh ta. Hóa ra Yasuho đang gọi lại số của Daya. Josuke lấy điện thoại và theo lệnh Daya đóng cửa tủ lạnh. Daya thấy rằng nếu thực sự là Yasuho gọi, tức là Josuke đã gọi điện cho một con đàn bà khác bằng điện thoại của cô. Trên giường của cô, khi đang ở với cô, thì cô sẽ phá hủy hai ký ức quan trọng của anh bất chấp hậu quả. Và đó đúng là Yasuho đang gọi. Cô nổi điên và chuẩn bị đập nát hai quân cờ ký ức. Nhưng Josuke đã kịp thời chỉ ra rằng cô đang dẫm lên bóng của anh. Nhờ vậy, anh lấy lại toàn bộ ký ức. Hóa ra, đây là cái bẫy Josuke đã đặt từ trước khi bị lấy đi ký ức. Daya đã bị đánh bại. Josuke trả lời cuộc gọi của Yasuho, nói mọi thứ vẫn ổn rồi cúp máy. Sau khi trấn an Daya rằng anh không ghét cô, Josuke lấy đi điện thoại của Daya, mua chuộc cô không được nói gì với cha cô bằng một nụ hôn vào má. Anh nhờ cô giúp điều tra dấu ấn vùng bí ẩn. Theo như Daya nói thì là dấu hiệu của nhà xuất bản sách. Họ đột nhập vào thư viện trên gác và tìm thấy dấu ấn xuất hiện trên một cuốn sách. Josuke lấy xuống. Đó là biên niên sử cuộc đua Steel Ball Run, tác phẩm của Norisuke Higashikata đệ nhất. Một buổi sáng mới bắt đầu tại nhà Higashikata. Josuke thức dậy vẫn giữ thói quen nằm ngủ dưới nệm thay vì nằm ở trên như người bình thường. Daya và Josuke nói chuyện với nhau thân mật ở hành lang. Nhưng khi Daya nhờ Josuke cởi tất hộ thì anh từ chối. Cô bé chỉ có thể khóc lóc theo sau. Điều này khiến Norisuke đệ tứ ngạc nhiên khi thấy Josuke không còn chịu ảnh hưởng của Daya. Trong nhà tắm, hai chị em Hato và Joshu đang cười đùa với nhau trong khi sửa soạn thì Josuke bước vào. Có ý định mượn dao cạo râu của Joshu. Điều ngạc nhiên là Joshu đồng ý, thậm chí còn tỏ ra khá tốt đẹp. Nhưng vì mất trí nhớ và không biết cách dùng nên Josuke suýt tự làm mình bị thương. Trước khi Hato kịp ngăn lanh lại thì Josuke đã làm xong, trơn láng và không một vết xước. Khắp nơi trong nhà tắm, những bong bóng mang dấu hiệu ngôi sao của anh bay tứ tung. Khi anh rời đi, chúng nổ tung và bám hết lên mặt hai chị em nhà Higashikata. Ở phòng ăn sáng, Norisuke ngạc nhiên khi thấy Daya phục vụ Josuke mọi thứ. Ông bắt đầu thấy rằng có vẻ không phải là Daya thuần hóa Josuke mà ngược lại. Josuke nhớ lại về cuộc điều tra trong thư viện trên gác cùng Daya. Josuke xem biên niên sử cuộc đua Steel Ball Run của Norisuke Higashikata đời đầu. Đây là cuộc đua mà tổ tiên nhà Higashikata đã chiến thắng và lấy tiền làm vốn kinh doanh. Như lời Norisuke đã từng nói,
nhưng vẫn còn quá nhiều dấu hỏi, chẳng hạn như việc tại sao Kira lại để dấu ấn của cuốn sách này lên tay hắn ta. Josuke vô tình tìm thấy một trang nói về gia phả nhà Higashikata. Một điều đã thu hút sự chú ý của anh, đó là Norisuke đệ nhất có một cô con gái tên là Rina, đã kết hôn với một người Mỹ tên là Johnny Joestar. Vậy thì tại sao trong cuốn sách của nhà Higashikata lại có cây phả hệ của cả thông gia là nhà Joestar? Josuke do dẫm một lúc thì cũng hiểu ra, Kira chính là con cháu họ hàng xa của nhà Higashikata. Xa đến mức có khi họ cũng chẳng biết gì về nhau, nhưng đại loại là cũng có liên kết. Josuke cùng Daya rời khỏi thư viện, nhưng Josuke đã lén quay lại tìm thông tin về mẹ của Kira, bà Holly Joestar. Hiện đã 52 tuổi và có vẻ là một bác sĩ. Sau khi dọn dẹp phòng, Josuke quyết định điều tra về Holly cũng như mối liên hệ giữa gia đình Joestar và Higashikata. Tại nhà Higashikata, Josuke vô tình lẫn đồ giặt với Joshu, trong đó có cả tiền của cậu ta. Joshu tức giận, buộc tội Josuke ăn cắp mà không cho anh giải thích. Cậu ta lao tới tấn công anh, nhưng Norisuke can ngăn kịp thời. Thật may mắn vì không chỉ định tát Josuke cho đã, Joshu đã giấu một con dao sau lưng. Norisuke đã can thiệp và yêu cầu Joshu phải hòa thuận với Josuke, dù cậu ta có gào ầm lên. Để giúp Josuke hòa nhập, Norisuke đề nghị anh đến trường để kiểm tra kiến thức. Daya cũng tỏ ra háo hức với tin Josuke đi học. Có thể thấy rằng mối quan hệ giữa hai bố con nhà này rất tốt. Đến giờ làm việc, họ đã cùng nhau rời đi để Josuke lại một mình. Để tìm hiểu thêm về mẹ của Kira, Josuke lén rời khỏi nhà bằng cách sử dụng stand để ngụy trang che mắt cái camera ngoài cổng, rồi gọi cho Yasuho. Yasuho cũng đã tìm hiểu về Holly nhưng không thể liên lạc với bà. Họ hẹn gặp tại đền Mitsukabe để cùng đến thăm Holly Joestar. Yasuho hướng dẫn Josuke sử dụng GPS để tìm đường ở Morio rồi cúp máy. Khi cô liên lạc với bệnh viện Đại học TG, nơi mà Holly có thể đang làm việc, cô bất ngờ phát hiện Holly không phải là bác sĩ mà là bệnh nhân. Trên đường đi, Josuke dùng GPS bằng giọng nói để tìm đường qua các con hẻm ở Morio. Đột nhiên GPS trở nên bất thường, liên tục yêu cầu anh quay lại hoặc đổi hướng vô lý. Thật quen thuộc vì đây chính là hình ảnh tôi mỗi ngày tìm đường ở cái đất Hà Nội. Nghi ngờ GPS có gì đó sai, Josuke bỏ qua chỉ dẫn. Đúng lúc đó Yasuho gọi điện cho anh để thông báo về tin tức của Holly. Hóa ra bà là bệnh nhân, điều này có thể lý giải việc tại sao bà không thể đi tìm Kira. Josuke tiếp tục tìm đường, nhưng anh đã quyết định ghi lại đường vào sổ tay để xác định phương hướng. Nhưng còn chưa kịp hoàn thành, anh đã bị một kẻ lạ mặt đi xe máy tấn công bằng những luồng gió xoáy rất kỳ lạ. Rất may là Soft and Wet đã đỡ đòn thay anh. Anh chỉ kịp báo với Yasuho là mình bị theo dõi trước khi bị luồng gió đẩy phi ngã trượt chân, đầu va vào một mảnh lan can. Josuke rơi vào tình trạng nguy kịch, với phần sau đầu bị đâm bởi một đoạn lan can gãy. Mất phương hướng và đau đớn, anh quyết tâm tìm Holly Joestar Kira để có câu trả lời về danh tính của mình. Gió lạnh bất ngờ thổi qua, mang theo lá cây rơi xuống. Josuke nhận ra đây là đòn tấn công từ stand của tay đua áo đen bí ẩn. GPS trên tay tiếp tục yêu cầu quay lại vì đã đi quá xa, nhưng anh quá yếu để di chuyển. Gió mạnh tiếp tục thổi. Trong cơn nguy cấp, Josuke triệu hồi Soft and Wet, dùng mong bóng để bịt vết thương và cầm máu. Anh cố gắng đứng dậy, gọi cho Yasuho để nói về tình hình bị theo dõi bởi tên áo đen kia. Anh bảo cô đến gặp Holly một mình và cúp máy trước khi cô kịp thắc mắc. Khi nhìn lại GPS, anh thấy lộ trình thay đổi liên tục, càng làm anh nghi ngờ về sự bất thường của nó. Dường như Josuke nghi ngờ GPS đang bị điều khiển bởi tên áo đen, vì kể từ khi anh sử dụng nó thì tên áo đen sẽ luôn xuất hiện ở chỗ anh đi. Trước khi kịp suy nghĩ thêm, một cơn gió buốt khác ập đến, đẩy anh đập mạnh vào tường. Máu từ vết thương bắn vào mắt anh và đóng băng lại. Lông mi và GPS trên tay anh cũng đóng băng. Gió tiếp tục mạnh hơn, đông cứng hơi thở trong miệng anh, khiến anh nghẹt thở. Josuke cố hét lên nhưng kẻ lạ mặt vẫn lao tới. Đột nhiên GPS chỉ anh di chuyển lên. Tin vào trực giác, anh nắm lấy một cột gần đó, kéo mình lên và tung cú đá, khiến tay đua ngã khỏi xe. Gió dừng lại, anh nhanh chóng lau sạch băng và máu để nhìn rõ tình hình. Tay đua đứng dậy, tháo mũ để lộ mình là một stand chứ không phải là con người, rồi nhanh chóng bỏ chạy trên xe máy trước khi Josuke kịp phản ứng. GPS sau đó chỉ anh hạ xuống, cho thấy nó không chỉ là một thiết bị bình thường mà có thể là một stand khác đang hướng dẫn anh thoát khỏi stand tay đua. Josuke bối rối, anh đã xác định được kẻ thù nhưng vẫn chưa rõ ai là đồng minh bí ẩn đằng sau GPS. Cùng lúc đó, Yasuho đến bệnh viện với vết cắn kỳ lạ trên mắt cả chân. Khi tìm thuốc và dò hỏi về Holly, cô bất ngờ nhìn thấy một người phụ nữ bí ẩn đang đứng lặng lẽ, quan sát khoảng cách đến những con chim ngoài cửa sổ như Josuke từng làm. Bà tháo kính, cúi xuống như thể đang tìm kiếm thứ gì đó trên sàn khi thấy Yasuho bước vào. Ánh mắt bà dừng lại ở bóng của Yasuho, thể hiện sự quan tâm kỳ lạ.
Khi Yasuho nhận ra có người lạ dưới chân mình, cô giật mình, nhưng sau khi đọc biển trên cửa, cô xác định đây chính là Holly Joestar Kira. Trước khi Yasuho kịp lên tiếng, Holly bất ngờ nói rằng cô trông giống một người mà bà từng gặp. Sau đó, bà với tay dưới đệm giường, lôi ra một cuốn tạp chí khiêu dâm và đưa cho Yasuho. Bối rối, Yasuho lập tức phủ nhận mình không liên quan gì đến cô ả khỏa thân trong tạp chí. Nhưng Holly không có vẻ chú ý đến lời cô. Khi Yasuho hỏi về con trai của bà, Yoshikage Kira, cuộc trò chuyện bị gián đoạn bởi một y tá bước vào. Yasuho nói rằng cô chỉ muốn hỏi Holly vài câu, nhưng bị y tá cưỡng chế đưa ra ngoài vì không phải người thân và không được phép tiếp cận bệnh nhân. Nhưng Holly đã nói với cô rằng hãy điều tra cây phả hệ. Sau đó bà đo số đo 3 vòng của Yasuho và bảo rằng số đo này giống hệt cô gái trong tạp chí khiêu dâm của bà. Yasuho càng lúc càng thấy bà giống Josuke. Khi bảo vệ dẫn Yasuho xuống hành lang, Holly lại để ý đến bóng của cô và tự nói với mình rằng bà đã nhớ tên cô, mong cô sẽ lại đến. Bà nhận ra Yasuho dường như đang vô thức sử dụng một loại sức mạnh nào đó, và nếu cô kiểm soát được nó, cô có thể giúp con trai bà. Bóng của Yasuho bắt đầu thay đổi, mang hình dạng của một stand với bản đồ phủ trên cơ thể. Theo lời Holly, đây chính là định mệnh của họ. Trong khi đó, Josuke tiếp tục đi theo chỉ dẫn của GPS, tin rằng nó đang giúp anh né tránh stand tay đua áo đen, nhưng anh vẫn không thể xác định nổi chủ nhân của stand GPS, stand đồng minh đang giúp đỡ anh. Anh băng qua sân một ngôi nhà gần đó, nơi một bà lão đang ngồi, rồi mở cửa bước vào sân. Đột nhiên stand tay đua xuất hiện từ ao nước gần đó, tấn công anh bằng một luồng gió lạnh buốt. Josuke lập tức quay đầu bỏ chạy vào trong nhà. Tay đua đuổi theo khiến gió tràn vào qua cửa mở, phủ tuyết khắp phòng. Bà lão bị đóng băng ngay tại chỗ, nhưng Josuke kịp lao vào một căn phòng khác và đóng cửa lại. GPS ngay lập tức báo hiệu anh phải lên cầu thang trong vòng 3 giây tới. Josuke ngần ngại vì sợ bị dồn vào góc trên tầng 2 hoặc mái nhà. Anh cũng nhận ra stand này dường như đang có cách để khóa vị trí của anh, nhưng không hiểu bằng cách nào. Kinh nghiệm xem phim kinh dị cho thấy ai lên tầng 2 cũng đều xanh cỏ cả. Trên tầng 2, Josuke nhìn qua cửa sổ nhỏ trên cửa phòng tắm và thấy có một cửa sổ dẫn ra ngoài. Tuy nhiên khi mở cửa, một trận tuyết lở tràn ra từ phòng tắm cùng với stand tay đua áo đen. Josuke triệu hồi Soft and Wet, tung loạt đấm vào tay đua, làm móp vài chỗ trên xe máy. Không may, bánh sau xe đập trúng tay Soft and Wet, gây thương tích. Lực tung cú đấm đẩy tay đua xuống dưới cầu thang, cho Josuke đủ thời gian chạy lại vào phòng tắm và đóng cửa. Stan dường như biến mất, nhưng đột nhiên tái xuất hiện trong phòng tắm khi Josuke mở điện thoại. Tay đua lao tới, nhưng một đứa trẻ sống trong nhà bất ngờ mở cửa phòng. Josuke ngay lập tức nhảy qua cửa và hét lên, bảo đứa trẻ đóng cửa lại. Stan lập tức biến mất. Josuke chợt hiểu ra, Stan này chỉ xuất hiện khi anh là người mở thứ gì đó, dù là cửa, điện thoại hay bất kỳ vật nào khác. Nếu người khác mở, nó không kích hoạt. Điều này có nghĩa là kẻ đứng sau Stan này nhắm trực tiếp vào anh. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn chưa có lời giải. Ai đang truy đuổi anh và vì mục đích gì? Josuke đã dần hiểu được cơ chế của stand tay đua bí ẩn. Trong lúc chạy trốn, stand tay đua dừng lại bên một cửa sổ. Nhìn vào trong, anh thấy một bức ảnh gia đình với một cậu bé trên cửa sổ tầng 2, khiến anh chợt cảm thấy khao khát và tự hỏi về quá khứ của mình. Liệu anh có gia đình không? Và nếu có, tại sao họ không tìm anh? Anh nhanh chóng gạt bỏ suy nghĩ, chạy ra hàng rào sau nhà. Định mở cửa hàng rào, anh dùng tay khi nhớ rằng hành động mở sẽ triệu hồi stand kia. Thay vào đó, anh nhảy qua hàng rào và tiếp cận một người đàn ông trên đường, hỏi lối đến bệnh viện. Người đàn ông lấy bản đồ ra, yêu cầu Josuke mở một đầu, nhưng sợ kích hoạt stand của kẻ địch. Josuke lại bỏ chạy ngay lập tức. Đến bệnh viện, điều đầu tiên Josuke tìm kiếm là Yasuho. Anh không dám mở cửa chính, quyết định chờ người khác làm điều đó. Lùi lại thận trọng, anh vô tình va vào một chiếc taxi, khiến cửa xe bật mở. Quả nhiên, stand tay đua lập tức lao ra tấn công anh. Xe máy dần áp đảo, đẩy anh về phía bức tường gần đó với ý định đâm anh vào đó. Josuke triệu hồi Soft and Wet, dùng sức mạnh đẩy ngược chiếc xe để tránh bị cán. Gió lạnh buốt từ kẻ thù lại nổi lên như một cơn bão mù mịt, khiến anh khó khăn trong việc chống đỡ. Josuke kích hoạt khả năng của Soft and Wet, tạo bong bóng mang dấu sao trên tay, nhưng chúng vỡ ngay lập tức mà không hiệu quả. Không bỏ cuộc, anh ra lệnh Soft and Wet tung loạt đấm liên hoàn vào stand tay đua. Những cú đấm trúng mũ bảo hiểm của Stan làm nó vỡ tan. Stan tay đua bị choáng nhưng vẫn tiếp tục lao tới, đẩy Josuke gần đến bức tường. Anh nhận ra gió lạnh của Stan đông cứng bong bóng trước khi chúng phát huy tác dụng, khiến khả năng của chính anh bị vô hiệu. Stan lảo đảo nhưng vẫn chưa hoàn toàn bị đánh bại. Josuke đứng thở dốc, biết rằng trận chiến vẫn chưa kết thúc, nhưng ít nhất giờ anh đã hiểu rõ hơn về cách đối phó với Stan này. Và trang cuối cùng đã tiết lộ cho chúng ta biết tên của Stan tay đua ngâu lòi ấy, Born This Way. Quan sát quỹ đạo, Josuke nhận ra nếu tiếp tục,
Stan sẽ đẩy anh đâm vào một cột kim loại gần đó. Quyết định tận dụng cơ hội, anh mở điện thoại. Hành động anh tin là an toàn trong tình huống này. Thay vì chỉ dẫn, điện thoại tự động gọi cho tài xế taxi mà anh va phải trước đó. Josuke nhanh chóng yêu cầu tài xế đóng cửa. Born This Way lập tức biến mất. Không bỏ lỡ cơ hội, Josuke dùng soft and wet để lần theo âm thanh động cơ và mùi hương để lại, dẫn anh đến người sử dụng Stan. Hóa ra, đó là Kei Nijimura, người giúp việc trong gia đình nhà Higashikata. Cô ta giật mình khi Josuke tiếp cận và ném một cây bút về phía anh. Cây bút chạm vào tay Josuke rồi bật mở, triệu hồi Born This Way. Nhưng Josuke đã kịp thời dùng soft and wet để muda cho cô ta mấy phát vào mặt. Anh tra hỏi về mục đích của cô ta, nhưng có vẻ cô ta không đến theo chỉ thị của Norisuke, vì cô thậm chí còn dọa sẽ giết cả nhà Higashikata. Cô cảnh báo sẽ giết Josuke nếu anh tiếp tục cố đến gặp Holly Joestar. Rồi bỗng dưng Josuke phát hiện ra trên người cô ta có một vết bớt hình ngôi sao giống y hệt anh, ở cùng vị trí với cái của anh. Hóa ra cô là con gái của Holly Joestar, và như cách cô nói chuyện thì nhà Higashikata như kiểu kẻ thù của cô vậy. Không muốn kéo dài xung đột, Josuke trấn an Kei rằng anh sẽ từ bỏ ý định đến bệnh viện nếu đó là điều cô muốn. Nghe vậy, Kei hạ vũ khí. Cô quan sát anh kỹ hơn và thấy anh thực sự không nhớ gì về cô hay quá khứ. Tò mò, cô yêu cầu Josuke há miệng cho cô xem lưỡi. Sau khi kiểm tra, Kei phát hiện những đường nối kỳ lạ chạy dọc giữa mắt và lưỡi của anh. Anh ta có đến 4 mắt và 2 lưỡi, một đặc điểm bất thường tương tự như việc anh có 4 tinh hoàn. Quả nhiên, Josuke là một sự hợp thể giữa hai người khác nhau, dẫn đến anh ấy có đôi mắt được ghép nối từ con người của cả hai, và lưỡi cũng vậy. Yasuho đang tính ăn vạ với mấy anh bảo vệ để được thả đi, nhưng cơn đau ở chân có vẻ không còn là giả vờ nữa. Yasuho đứng bên ngoài bệnh viện, bất ngờ nhìn thấy một người trông giống Josuke. Cô gọi nhưng không nhận được phản hồi. Ngay lúc đó, một cơn đau quen thuộc ở chân bùng lên. Sắc mặt tái nhợt và yếu ớt, cô nhanh chóng bị một trợ lý y tế đặt lên cáng và đưa vào bệnh viện mà không cần hỏi ý kiến. Y tá liên tục chẩn đoán cho cô khi cầm bệnh án của một ai đó. Dù hoang mang nhưng Yasuho cũng chẳng kháng cự nổi. Khi nhận ra mình đang ở gần khu vực của Holly Joestar, Yasuho lén nghe cuộc trò chuyện giữa Holly và bác sĩ. Khó mà tin được bà là bệnh nhân khi Holly hiểu rất rõ về nhiều thứ. Khả năng quan sát của bà cũng rất phi thường. Cô sững sờ khi biết rằng một phần não và nội tạng của Holly đã biến mất một cách bí ẩn, dù bà khẳng định chưa từng phẫu thuật. Điều này khiến bà có những hành vi kỳ lạ, chẳng hạn như liên tục coi cơ thể người là đồ vật, cũng như có các dấu hiệu của một chứng rối loạn tâm thần khó hiểu. Cùng lúc đó, trong một con hẻm, Josuke tiếp tục trò chuyện với Kei Nijimura. Anh thúc giục cô tiết lộ danh tính thật của mình. Hóa ra cô là con gái của Holly Joestar và là em gái của Kira. Kei giải thích rằng gia đình Higashikata đang giấu một bí mật lớn và cô đã giả làm người hầu để điều tra. Cô tiết lộ mình và Holly là những người cuối cùng của dòng họ Kira. Josuke ngắt lời, nhấn mạnh rằng anh muốn biết về mình, không phải cô. Thấy không gian chật hẹp không phù hợp, cũng bởi việc ông Norisuke muốn nhận nuôi Josuke chỉ là vì có thể kiểm soát cho dễ, nên Kei dẫn anh đến Wall Eyes gần đó để nói rõ hơn. Tại Wall Eyes, Kei bảo Josuke giữ bình tĩnh trước những gì sắp nghe. Cô dùng ví dụ về một quả chanh và quýt chôn dưới đất, giải thích rằng Wall Eyes có khả năng hợp nhất các vật thể. Cô chỉ mới phát hiện ra điều này, nhưng có lẽ nhà Higashikata đã biết từ lâu. Josuke theo đó là kết quả của sự hợp nhất giữa anh trai cô, Yoshikage Kira, và một người khác. Josuke suy sụp và đau khổ tột cùng. Vậy rốt cuộc thì anh là ai? Sự hợp nhất này lý giải cơ thể bất thường của anh, và ngay cả Stan Soft and Wet dùng bong bóng để cướp thứ gì đó, cũng khác với Stan gốc của Kira là làm bong bóng phát nổ. Khi Josuke hỏi người kia là ai, Kei nói rằng gia đình Higashikata nắm giữ câu trả lời, để anh lại với nhiều thắc mắc hơn. Josuke cũng suy nghĩ về những gì đã xảy ra, về sự thật danh tính kép của anh, và anh không thể hiểu rằng ý thức hiện tại của anh là đến từ một nửa của Kira hay kẻ còn lại bí ẩn kia. Có lẽ người duy nhất có thể giải đáp anh là ông Norisuke. Ngồi xuống bảng ăn sáng như bình thường, anh bất ngờ thấy Hato bước vào trong bộ đồ bơi. Tiếp theo là Daya và Norisuke. Daya ôm chầm lấy Josuke và giải thích rằng cả gia đình đang mặc đồ bơi vì họ đã lỡ chuyến bay đến Hawaii do cô chị Hato không biết Hawaii nằm ở Nhật Bản nên không chuẩn bị hộ chiếu. Giờ thì gia đình họ chỉ có thể giả vờ mặc đồ bơi để cảm nhận cảm giác mà thôi. Còn Joshu thì sợ chết và không tin vào Chúa, nên thề rằng sẽ không bao giờ bước chân lên máy bay. Sau một cuộc tranh cãi ngắn giữa Joshu và gia đình, Josuke xin Norisuke một chiếc điện thoại và xin phép đi học. Joshu lập tức chế giễu Josuke, hỏi rằng anh thì có ai mà gọi điện thoại cho cơ chứ.
Norisuke lại một lần nữa ngăn cản xích mích giữa hai đứa. Ông nói rằng điện thoại thì ông sẽ suy nghĩ thêm, nhưng ông đồng ý cho Josuke đi học, với yêu cầu là Josu cũng đi cùng. Đến cuối cùng Josu cũng phải chấp nhận việc Josuke sẽ đi học cùng cậu ta. Ngược lại với sự vui mừng, Josuke có vẻ khá dè chừng khi Norisuke lại đồng ý cho anh ta đi học một cách dễ dàng như thế. Norisuke thả họ xuống điểm chờ xe buýt và dặn dò. Ngay lập tức, Josu tỏ ra khinh bỉ Josuke vì anh không được đi học. Nhưng sau khi làm vài bài test toán, có vẻ Josuke học hơn chỉnh Josu nhiều. Đối lý, cậu ta đành đe dọa Josuke về mối quan hệ của anh với Yasuho. Cậu ta nói rằng Yasuho đã hôn cậu ta nên cô là của cậu ta. Josuke khó hiểu tính cách ngớ ngẩn của Josu, nhưng tự hỏi liệu Josu có phải là người dùng stan không. Josu gợi ý rằng vì Josuke rõ ràng không ở trình độ trung học cơ sở, anh nên đến trường trung học Hasekura ở cuối đường. Đây là trường khác với trường trung học của Josu. Nhưng Josu nhớ về lần bị trấn lột tiền ở đây. Cậu ta nhờ Josuke đi cùng để báo thù. Trên đường đi, Josu kể thêm cho Josuke về con đường này. Dù trường Hasekura là một trường điểm, nhưng con đường này lại luôn có những kẻ trấn lột tiền của bất kỳ ai đi qua. Josuke hỏi có thật là Josu đã bị lừa tiền ở đây không, bởi dáng vẻ yên bình của nó thật trái ngược. Họ phát hiện băng nhóm côn đồ đang lảng vảng gần đó và nhờ Josuke giúp chụp ảnh họ đang phạm tội để làm bằng chứng cho cảnh sát. Một bé gái gần đó bắt đầu khóc và một người phụ nữ bước ra tới tra hỏi Josu. Hóa ra anh ta đã vô tình dẫm lên đồ chơi của con cô ấy. Josu cố gắng xin lỗi, nhưng người phụ nữ lớn tiếng trách móc anh về cách cư xử, gây náo loạn và thu hút sự chú ý của mọi người xung quanh. Cuối cùng Josu phải trả tiền cho món đồ chơi bị hỏng. Có vẻ như đây hoàn toàn là một cái bẫy mà bọn người sống ở cung đường này dựng lên để lừa bất kỳ ai đi qua. Josu cay cú, lôi điện thoại ra và định sẽ quay lại hết tất cả những gì đã xảy ra trên đường đi của họ để tránh những cái bẫy như vừa rồi. Đột nhiên một ông lão gần đó hỏi Josuke tại sao khuỷu tay của anh ta dính máu. Sau khi xác nhận rằng đó không phải là máu của anh, ông buộc tội Josuke đã đâm vào cửa sổ cửa hàng thú cưng gần đó và giết chết một con rùa trong bể. Josuke bối rối khi ông lão đòi bồi thường. Ông ta dọa rằng ông ta là một kẻ lừa tiền lão làng, nên yêu cầu hai người bồi thường 330.000 yên, không thì sẽ không để yên. Josuke tự tin nói rằng họ đã ghi lại toàn bộ sự việc bằng điện thoại. Josu lôi điện thoại ra xem lại đoạn phim, phát hiện Josuke đã di chuyển tức thời từ vị trí cách cửa sổ vài mét, phá vỡ nó và quay lại chỗ cũ nhanh như chớp. Cậu ta nhận ra rằng đó là do những lá cây bên dưới chân Josuke đã dịch chuyển anh tức thời, tới mức anh cũng không nhận ra. Thế vậy, Josu quyết định giấu đoạn phim khỏi Josuke, trong khi anh này vẫn chưa hiểu chuyện gì. Josu vẫn đang cố gắng lý giải vụ án ban nãy. Cậu ta bắt đầu thấy đống lá này khá thú vị. Josuke vẫn không nhớ gì về sự việc bị người đàn ông đe dọa sẽ gọi cảnh sát nếu anh không bồi thường 330.000 yên. Nhận ra tình hình có thể trở nên rắc rối, Josuke triệu hồi stand của mình Soft and Wet và dùng nó để nắm cổ đe dọa ông già. Vì không phải là người dùng stand, ông ta không thể thấy Soft and Wet mà chỉ cảm nhận được một lực vô hình nắm bóp cổ mình, khiến ông ta hoảng sợ. Josuke nhận ra người này không có khả năng chống cự, quyết định thương lượng thay vì tiếp tục gây căng thẳng. Anh đề nghị trả ngay 20.000 yên và cam kết sẽ trả thêm 20.000 yên mỗi lần đi qua con đường này cho đến khi đủ số tiền. Người đàn ông dù vẫn còn sợ hãi, đồng ý với thỏa thuận này. Trong khi đó, Josu đã bí mật quay lại toàn bộ sự việc bằng điện thoại của mình, cố gắng ghi lại bằng chứng về đống lá. Cậu ta bắt đầu sâu chuỗi những sự việc kỳ lạ tại Morio sau khi những mắt tường xuất hiện. Sau khi giải quyết xong vấn đề về ông lão, cả hai tiếp tục đi bộ đến trường. Josuke mượn điện thoại của Josu vì muốn lấy lại số tiền bị lừa và Josu đồng ý. Khi đến một con hẻm hẹp, Josuke và Josu bất ngờ bị một nhóm côn đồ chặn đường. Bọn chúng lại đổ vấy cho họ đã va phải, làm vỡ điện thoại của một tên trong số đó. Lần này đã có điện thoại quay video bằng chứng, nhưng khi xem lại, anh chỉ có thể ngỡ ngàng khi thấy bản thân mình bỗng dưng di chuyển rất nhanh, va phải điện thoại tên kia và quay trở lại. Anh quay sang hỏi Josu, nhưng cậu ta làm ngơ như không biết. Những kẻ này ép Josuke phải vận chuyển một gói hàng cho một cô gái đứng đường, cảnh báo rằng nếu không làm theo, họ sẽ gặp rắc rối. Josuke nghi ngờ về nội dung của gói hàng và cảm thấy có điều gì đó bất thường. Nhưng tụi côn đồ nhất quyết không chịu nói cho bọn họ món đồ bên trong gói hàng. Lần đầu tiên, Josu thể hiện sự quan tâm thực sự đến Josuke và thay vì tranh cãi, anh hợp tác với Josuke để tìm cách xử lý tình huống. Đây là khoảnh khắc hiếm hoi mà Josu chấp nhận Josuke như một người trong gia đình. Josuke cố gắng sử dụng Soft and Wet để lấy thông tin về nội dung gói hàng, nhưng thất bại. Điều này khiến anh thêm nghi ngờ về thứ bên trong. Bọn côn đồ nói rằng khi em gái rú bự khoe hình xăm thì hai người phải gật đầu và đưa gói hàng cho cô ả. Cả hai nhanh chóng nhận ra mình đang bị theo dõi bởi một nhóm đàn ông khả nghi.
có vẻ như đó là cảnh sát. Josuke và Choshu trở nên do dự, cân nhắc liệu có nên tiếp tục giao hàng hay không. Tuy nhiên bọn gangster khẳng định họ không làm gì sai, và dù có bị theo dõi bởi cảnh sát, họ cũng không sợ rắc rối. Cả hai đều hiểu rằng đây là cái bẫy mà chúng sử dụng đám lá cây để giăng ra. Có vẻ như đó là một vụ giao dịch bất hợp pháp, vì thế nên trong cái túi của ả đàn bà kia chắc chắn sẽ có tiền. Không có lựa chọn nào khác, Josuke và Choshu tiếp tục nhiệm vụ của mình. Khi đến điểm hẹn, cô em rú bự sâu hình xăm dưới đùi cho hai đứa. Hai đứa gật gật đầu. Đang tính đi tiếp thì thấy cô ả và đám côn đồ vun đám lá rụng lại, âm mưu gì đó. Choshu hoảng hốt, nghĩ chuyến này coi như xong. Đột ngột Josuke phi thẳng và đấm vào mồm hai cán bộ vì bị đám lá điều khiển. Gói hàng rơi xuống, dịch chuyển tới tay người đàn bà, còn ví tiền của ả thì về tay đám côn đồ. Trước khi Josuke kịp phản ứng, người phụ nữ lấy gói hàng và nhanh chóng rời đi. Không có thời gian để phản ứng, Josuke bị bắt giữ, đẩy tình huống vào trạng thái căng thẳng. Trong lúc bị áp giải, Josuke chợt nhìn thấy một thứ gì đó lạ lùng dưới lớp lá cây xung quanh. Một stand ẩn nấp trong tự nhiên đang lặng lẽ hoạt động. Nhưng ai là người sử dụng stand ấy? Sau khi hoàn thành giao dịch, bọn côn đồ mới nhận ra ví của họ hoàn toàn trống rỗng. Choshu với sự tinh danh của mình đã lợi dụng khoảnh khắc hỗn loạn để trộm số tiền bên trong. Khi nhận ra mình đã bị lừa, bọn côn đồ ngay lập tức đuổi theo Choshu. Trong khi chạy trốn, Choshu bất ngờ khi nhìn thấy đinh vít xuất hiện trên tay mình. Cậu không nghĩ nhiều mà chỉ ném nó đi. Cậu ta không chạy trốn được lâu thì bị lũ côn đồ tóm và kề dao vào cổ. Trước khi Choshu kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, từ trong bóng tối, bàn tay của tên côn đồ đang đe dọa cậu xuất hiện các đinh vít. Hắn tháo lỏng đinh trên tay mình và bàn tay của hắn ngay lập tức rơi xuống đất. Choshu lần đầu thấy stand của mình, một stand như có cấu tạo từ đinh ốc. Sau đó bàn tay của tên côn đồ rơi khỏi cánh tay, khiến bọn côn đồ hốt hoảng. Khi tên côn đồ dùng bàn tay phải còn lành lặn của hắn tóm lấy mặt cậu rồi đè xuống, Choshu tiếp tục dùng stand và tháo rời bàn tay bên phải từ các đốt ngón tay của tên côn đồ, khiến hắn hoảng sợ. Nhân lúc lũ côn đồ sơ ý, cậu ta bèn ôm túi tiền bỏ chạy. Khi Choshu chạy đủ xa, năng lực stand ngừng lại, khiến hai bàn tay của tên côn đồ được gắn trả lại, chỉ là ngược bên. Hắn có vẻ không nhận ra sự thay đổi, nghĩ rằng chuyện vừa rồi chỉ là một giấc mơ. Đồng bọn của hắn giục nhau cùng bỏ chạy trước khi cảnh sát tới. Choshu bỏ chạy tới công viên gần đó, vui mừng và thầm nghĩ rằng nếu Josuke và cậu ta quen nhau từ bé thì có khi lại thân nhau cũng nên. Nhưng khi kiểm tra bọc tiền, cậu ta hoảng hốt khi chỉ thấy tiền đã biến hết thành lá me. Ở phía bên Josuke, khi bị cảnh sát lục soát, họ thấy túi hàng bên trong chỉ chứa toàn là kẹo. Họ tức giận, túm lấy cổ áo Josuke, để lộ trong người anh toàn là tiền mặt. Trong khi đó, Choshu đang loay hoay, không hiểu tại sao trong bao tiền chỉ toàn lá cây, thì hàng loạt bong bóng xuất hiện. Đó là do năng lực của Josuke. Khi anh đã dùng bong bóng đưa những chiếc lá vào ví mà Choshu cầm, sau đó anh đưa tiền lại vào trong người của mình. Khi bị cảnh sát tra hỏi, Josuke chỉ nói rằng đây là con đường tống tiền. Vậy nên số tiền trong người anh là của ai thì cũng không phải việc của mấy cán bộ. Cán bộ muốn bắt thì bắt cái bà tâm hồn thượng đẳng ban nãy kia. Sau đó Josuke đứng dậy, xin phép hai cán bộ để đi trả lại tiền cho ông già. Anh gáy dõng dạc 2 lần rằng mình đã thắng. Hai cảnh sát không thể dùng số tiền đó làm bằng chứng, nên đã chuyển sang đi tìm người đàn bà bốc lửa. Josuke đã phát hiện ra những stand tí hon ẩn dưới lá cây, dù không có chủ nhân. Anh cảm thấy đây là một nơi thật bí ẩn. Ngoài ra thì ban nãy, anh cũng đã tiện tay thó điện thoại của Choshu. Anh lập tức gọi cho Yasuho, nhưng cô không bắt máy. Trong lúc đó, Yasuho đang ngồi trong lớp, nghịch đống ghim kẹp giấy vì quá chán. Nhìn thấy điện thoại của Choshu đang gọi tới, nhưng cô vì muốn tránh mặt cậu ta nên đã tắt máy. Cô dùng bản đồ và thấy Choshu, hay chính xác hơn là chiếc điện thoại đang ở con đường tống tiền. Cô băn khoăn tự hỏi cậu ta đang làm gì ở đó, thì chợt phát hiện ra một cái tên là Joestar Jizo. Tự hỏi đó là gì? Sau đó, cô đã nhớ ra cái họ Joestar trên cây phả hệ nhà Higashikata. Vào một ngày 11 không rõ năm tháng, Johnny Joestar khi đó đang 29 tuổi, đang bước đi trên con đường của thị trấn Morio. Tờ báo xác nhận rằng anh ấy chết vào ngày 12. Cái chết của anh ấy được xác định là một vụ giết người. Họ nhận được tin từ bà Rina, vợ của Johnny, khi phát hiện ra chồng mình đã bị một tảng đá đè lên đầu. Khi đó anh được Nhật mời sang để chỉ dạy cho quân đội kỹ năng cưỡi ngựa, cũng như là xuất khẩu một số mặt hàng hoa quả. Vào ngày 17 tháng 12, một tờ báo đã thông báo cái chết của anh không phải là một vụ giết người, mà đó là một tai nạn. Do đó là một hòn đá tự nhiên rơi xuống từ ngọn đồi của đền Mitsukabe. Nhiều tháng sau, pho tượng Jizo được đặt đó để tưởng nhớ về tay đua ngựa cử khôi. Sau đó Yasuho muốn tra cứu cái tên Rina trên cây phả hệ. Cô vẫn nghĩ đây là sự trùng hợp ngẫu nhiên.
chưa nhận thức được năng lực Sten đang giúp cô từ nãy tới giờ. Josuke lúc này đang đứng trước pho tượng, gặp lại được ông già tống tiền. Được ông cho biết tên của pho tượng là Joestar Jizo. Josuke nhận ra pho tượng có chiếc mũ giống với cậu, bèn hỏi ông cụ về người đàn ông này. Ông cụ ngạc nhiên khi cậu biết đến cái tên đó, nói với cậu đó là một huyền thoại. Josuke nói đây là lần đầu tiên cậu nghe tới cái tên đó. Sau đó ông già kể cho cậu nghe về Johnny Joestar. Anh ấy đã cưới một cô gái Nhật Bản tên là Rina trên một con tàu viễn dương băng qua Thái Bình Dương. Họ đã có một khoảng thời gian tươi đẹp, nhưng hạnh phúc chưa được bao lâu thì cô đã mắc phải một căn bệnh hiểm nghèo. Các bác sĩ không thể chữa được cho cô. Nó khiến cô mất trí nhớ tạm thời. Càng ngày khi bệnh trở nặng, mặt cô xuất hiện những nếp gấp nhăn nheo như origami. Johnny sau đó muốn cô được dành những ngày tháng cuối đời nơi quê nhà Nhật Bản, nhưng anh không thể chịu cảnh vợ mình bị giày vò. Anh nhớ ra về truyền thuyết xác thánh tại New York. Anh nghĩ nó có thể chữa cho vợ mình, nên với tình yêu dành cho vợ, anh đã bắt đầu hành trình đi tìm và phá vỡ niềm phòng xác thánh. Johnny quyết định trộm xác thánh từ một hầm chứa sâu dưới một nơi trú ẩn ở New York. Chính phủ Mỹ phát hiện hành động này và cử các đặc vụ truy đuổi, coi xác thánh là tài sản quan trọng. Để trốn thoát, Johnny tận dụng đặc quyền và lén lên một con tàu vượt Đại Tây Dương và Ấn Độ Dương, đến Thái Bình Dương. Sau khi đến cảng Yokohama, Nhật Bản, anh bắt một chuyến tàu đi về phía bắc đến Morio, thị trấn quê hương của gia đình vợ anh. Tại Morio, các đặc vụ chính phủ vẫn theo sát cả tháng trời. Johnny chọn giấu xác thánh dưới gốc cây thông thiền Meditation Pine, một địa điểm nổi bật bên bờ biển. Sau khi đảm bảo xác thánh được an toàn, anh đón vợ mình, Rina Higashikata, bằng xe ngựa. Hành động này cho thấy Rina có thể đã ở Morio hoặc được Johnny đưa đến đây để bảo vệ, hoặc vì lý do cá nhân liên quan đến sức khỏe hoặc gia đình. Xác thánh chỉ có khả năng loại bỏ và chuyển hồi, tức là nó không thể chỉ loại bỏ căn bệnh mà phải truyền sang cho người khác. Johnny đã bất chấp và cầu xin nó cứu vợ mình. Rina ngay sau đó đã khỏi bệnh, khôi phục dáng vẻ và trí nhớ. Vậy căn bệnh ấy đã chuyển đi đâu? Éo le thay, căn bệnh Rock Disease chuyển sang đứa con trai duy nhất của họ, George. Đau khổ, Johnny đã ôm theo con và xác thánh bỏ chạy trước khi vợ anh kịp nhìn thấy. Anh đã sử dụng xác thánh một lần nữa để đổi điều quý giá nhất là sinh mạng của mình, cứu lấy con trai. Sau đó, Johnny ngã khỏi ngựa và bị một tảng đá đẻ nát đầu. Dù vậy, anh ta đã nhận hết tất cả bất hạnh về mình để cứu vợ con. Vì tất cả những điều đã xảy ra, những cây bạch quả ở đây bắt đầu trở nên kỳ lạ. Nó có thể dịch chuyển tức thời những thứ dẫm hoặc đặt lên nó. Nhưng đó có thể chỉ là truyền thuyết. Josuke đắn đo liệu có thật là truyền thuyết không, vì Rina là người nhà Higashikata, Holly Joestar là con cháu của bà và mắc căn bệnh mất trí kỳ lạ kia. Anh bắt đầu thắc mắc về lý do tại sao nhà Higashikata lại nhận nuôi anh. Trong khi ấy, Yasuho đang điều tra điều gì đó về nhà Higashikata. Năm Minh Trị thứ 34, tức 1901, cùng ngày có bài báo về Johnny đã có báo cáo về một cậu bé trôi giạt vào bờ Borio. Không ai biết cậu là ai, ngay cả cậu. Cậu bé đeo nhiều trang sức quý giá. Và khi cô tìm thấy cây thông đôi thông thiền cũ, cô bị một kẻ bí ẩn kéo vào cái lỗ dưới gốc cây. Yasuho sau khi bị kéo xuống đã ngất xỉu. Tỉnh lại cô thấy mình đang ở tầng hầm của gia đình nhà Higashikata, một không gian chứa đầy đồ cổ từ thời Showa. Tầng hầm này nằm dưới gốc cây thông thiền. Yasuho gặp Tsurugi Higashikata, con gái của Jobin Higashikata, đang chơi với một trò chơi giấy gọi là Paper Fortune Teller. Yasuho hoảng loạn chạy ra ngoài, hoang mang không hiểu lý do tại sao lại có một căn hầm nằm dưới cây thông. Tsurugi là người đã kéo Yasuho xuống. Căn hầm này ngoài cô bé thì không một ai biết, kể cả người nhà. Tsurugi rủ Yasuho chơi Paper Fortune Teller cùng mình, sau đó đưa cho cô tờ báo từ thời Minh Trị mà cô đã cầm theo lúc đầu. Tsurugi nhìn thẳng vào mặt Yasuho, hỏi về lý do cô điều tra về cụ Rina của gia đình cô bé. Yasuho giật lại tờ báo, nói rằng cô cũng không biết mình muốn gì. Cô chỉ mong điều này có thể giúp cô gặp lại Josuke. Cô hỏi Tsurugi về tình hình của Josuke tại nhà Higashikata dạo gần đây, nhưng cô bé ngó lơ, tiếp tục chơi với trò chơi của mình. Cô bé nói rằng mình muốn xin một đoạn tóc của Yasuho, khiến Yasuho chẳng hiểu gì. Cô nhanh chóng với lấy giày của mình, đeo vào rồi định rời đi. Nhưng khi sờ vào túi, Yasuho nhận ra điện thoại của mình bị mất. Cô lập tức nghĩ rằng Tsurugi đã giấu điện thoại của mình, dọa rằng nếu cô bé không trả lại thì cô bé sẽ mách với mẹ và bà của Tsurugi. Yasuho lục soát trên người Tsurugi, sau đó cô bé bắt đầu nói những điều kỳ lạ về việc sẽ thật khó chịu nếu như một người phụ nữ sờ soạng một đứa bé. Lúc này, Yasuho mới cảm nhận có điều gì đó lạ lạ. Hóa ra, Tsurugi là con trai, nhưng cậu bé lại được nuôi như con gái,
mặc quần áo của bé gái khiến Yasuho ngỡ ngàng. Bởi chỉ có những người trong gia đình hoặc cực kỳ thân thiết với nhà Higashikata thì mới biết đến điều này. Tsurugi giải thích rằng trong gia đình Higashikata, các con trai đầu lòng sẽ được nuôi như con gái đến 12 tuổi để tránh một lời nguyền. Đây là một truyền thống đã được áp dụng cho cả cha cậu Jobin Higashikata và ông nội cậu Norisuke Higashikata đệ tứ. Yasuho lập tức xin lỗi Tsurugi và tiếp tục tìm điện thoại của mình. Trong lúc đó, stand của Yasuho xuất hiện mà cô không hề hay biết. Nó tự động kích hoạt và thuyết phục Josuke nhắn tin cho Yasuho khiến điện thoại cô rung chuông. Yasuho vội đi tìm theo tiếng chuông đó, nhưng ngay cả khi đã lật thảm ở đúng chỗ, phát ra tiếng, thì cô vẫn không thấy gì. Lúc này cô thấy một con ếch origami bằng sắt xuất hiện, và nó có nút nguồn như ở điện thoại của cô. Điện thoại của Yasuho đã bị biến đổi thành một con ếch origami và nhảy lên tấn công Yasuho. Nhưng khi Yasuho nhìn lại thì chiếc điện thoại vẫn còn nguyên vẹn. Cô toát mồ hôi, không hiểu được Tsurugi đang làm gì, nhưng cảm nhận được sự ác ý của cậu bé. Tsurugi nhận ra rằng Yasuho có thể nhìn được stand của mình, hỏi rằng rốt cuộc cô đang làm gì ở đây. Tsurugi nói rằng cậu bé mến Yasuho, nhưng Yasuho lại muốn săm soi gia đình cậu. Cô đánh trống lảng rồi đòi về, nhưng bị cuốn hút bởi tầng hầm này có quá nhiều phòng ốc. Cô nhìn thử vào một căn phòng. Căn phòng này chứa giường, nhà vệ sinh, tủ, nhiều đồ lưu niệm văn hóa đại chúng như đồ chơi hoặc poster và một bộ đồ thủy thủ treo trên tường. Căn phòng này nhìn như một phòng giam vậy. Yasuho cố gắng vào phòng nhưng cửa bị khóa. Tsurugi lại xuất hiện và hỏi cô rằng có cần cậu chỉ cho cửa ra hay không. Yasuho từ chối rồi tự đi ra ngoài. Cô nghi ngờ rằng căn phòng được thiết kế để giam giữ ai đó. Lúc này cô mở điện thoại ra và thấy có một tin nhắn từ Joshu gửi đến. Nhưng hóa ra đó là Josuke dùng điện thoại của Joshu gửi cho cô. Dù vậy, vì đây vẫn là điện thoại của Joshu nên Yasuho vẫn khá cẩn thận trước khi trả lời tin nhắn. Trong lúc đó có một con chó với tình trạng kỳ lạ đi ngang qua cô. Cô quyết định sẽ không trả lời tin nhắn mà chờ để gặp Josuke tại điểm hẹn là quán cà phê ong mật vào tối nay. Trong khi đó, Tsurugi vẫn luôn bám đuôi cô ở đằng sau, nói rằng nếu Yasuho gặp vấn đề gì thì hãy quay lại căn hầm của cậu, vì chỉ có cậu mới giúp được cô. Yasuho khó chịu đuổi cậu bé đi, nhưng trên đường về, Yasuho hoảng loạn khi thấy khuôn mặt của tất cả mọi người đều trở nên giống nhau. Cô dụi mắt tới mức rơi cả kính áp tròng ra, rồi tự dưng thấy dưới chân mình có một con ếch origami khiến cô hoảng sợ hét lên. Cô tự trấn an bản thân mình bằng cách suy nghĩ đến cuộc hẹn tối nay với Josuke. Về tới nhà, Yasuho thấy mẹ mình đang chơi trò chơi điện tử và phớt lờ những nỗ lực bắt chuyện của cô. Sau khi đeo kính áp tròng mới, mẹ Yasuho đến gần cô trong phòng tắm, tỏ ra khó chịu vì những bình luận của con gái. Yasuho bắt đầu cãi lại, nhưng bỗng nhiên thấy khuôn mặt mẹ mình biến thành khuôn mặt mà cô đã liên tục nhìn thấy trước đó. Hoảng sợ và bối rối, Yasuho nhận ra khuôn mặt của chính mình trong gương và trong ảnh gia đình cũng trở thành khuôn mặt đó. Mẹ cô để ý con gái vội vã rời đi và chế giễu rằng cô có bạn trai. Yasuho hét lên với mẹ và bỏ chạy. Nhận ra Tsurugi hẳn đã làm gì đó với mình, Yasuho muốn gọi điện cho Josuke để gặp ngay lập tức. Nhưng trước đó phát hiện Tsurugi vẫn đang bám theo cô, mà chỉ có gương mặt của cậu là không thay đổi. Yasuho đối chất với Tsurugi và cậu bé nhắc đến mục tiêu của gia đình Higashikata, sự thịnh vượng cho thế hệ sau, trong khi gấp một con ve sầu giấy. Có lẽ vì thấy Yasuho gọi điện cho Josuke nên Tsurugi đã điều khiển con ve sầu cất cánh và bay đến chỗ Josuke. Anh vô tình dẫm lên nó. Anh bắt đầu gặp ảo giác về khuôn mặt giống như Yasuho đã gặp phải. Yasuho đã đến điểm hẹn, nhưng Tsurugi vẫn luôn bám theo, khiến cô muốn phát điên. Cô chỉ trích và chất vấn Tsurugi, nhưng cậu bé chỉ thản nhiên hỏi về mục đích mà cô giúp đỡ Josuke. Có vẻ như cô đang phóng chiếu bản thân mình lên Josuke. Hai kẻ không biết mình là ai, cố gắng tìm hiểu về bản thân mình. Yasuho chẳng hiểu Tsurugi đang nói gì. Tsurugi rời đi và nói với cô rằng mình vẫn ở quanh đây nếu cô cần giúp. Có lẽ vì vẫn đang bị ảo giác, Josuke và Yasuho đi ngang qua nhau mà không nhận ra nhau. Josuke nhìn thấy Tsurugi nên hỏi cậu bé đang làm gì ở đây. Cậu bé chỉ lạnh lùng từ chối trả lời và nói rằng Josuke nên sớm về lại với căn phòng của anh. Đúng lúc này, Joshu đuổi tới nơi và giật lại điện thoại trên tay Josuke. Nhưng Josuke đang gặp ảo giác về khuôn mặt nên hoàn toàn không nhận ra Joshu đang đứng trước mặt mình. Về phía Yasuho, cô tưởng rằng mình đã tới điểm hẹn, nhưng chỗ này rõ ràng không phải là quán cà phê. Hóa ra ảo giác không chỉ áp dụng trên gương mặt mà còn cả văn bản, khiến Yasuho lạc đường. Cô va phải cửa kính đến bật máu mũi, nhưng rồi từ chối sự giúp đỡ của bất kỳ ai. Đúng lúc này, điện thoại cô đổ chuông, hình như là Josuke gọi đến. Yasuho vỡ òa trong hạnh phúc khi tìm thấy Josuke. Cô lao tới ôm chầm lấy Joshu. Hóa ra sau khi lấy điện thoại từ Josuke, Joshu gọi điện cho Yasuho. Yasuho tưởng rằng đó là Josuke nên đã nghe máy.
Cô liên tục gọi tên Josuke, nhưng thằng ngu Joshu nghe nhầm và đoán bừa là Joshusuki nên tưởng cô nói thích mình. Josuke đi ngang qua chỗ hai người, nhưng cả hai người họ đã để lỡ nhau vì lời nguyền ảo giác kia. Joshu đưa cô vào nhà vệ sinh công cộng và định thực hiện hành vi đồi bại. Yasuho nhận ra đây không phải là Josuke. Cô đã đánh Joshu rồi bỏ chạy ra ngoài. Nhưng vì Joshu đã kịp dùng stand lên quần áo của Yasuho nên đã có vài mảnh quần áo rơi ra. Cô lên nhầm xe của bọn bán dâm vì tưởng chúng là cảnh sát và bị hãm hại. Trước khi bọn chúng kịp ép cô uống thuốc kích thích, stand của cô xuất hiện và khiến cái xe tông vào cột, làm một tên gãy cả chân. Yasuho quay trở lại, mẹ cô chạy ra và nói lời xin lỗi với cô. Nhưng cô vẫn gặp ảo giác nên không nhận ra bà. Cô nhìn thấy Tsurugi đứng gần đó, chấp nhận bị thao túng và cầu cứu Tsurugi để được giải thoát. Trong khi Josuke đang hoảng loạn và cố đi tìm cô, nhận ra rằng cô đang gặp nguy hiểm. Yasuho quay trở lại căn hầm dưới dinh thự Higashikata. Cô đã từ bỏ ý định trốn thoát. Cô nằm nghỉ ở một căn phòng. Sau đó Tsurugi xuất hiện và xin lỗi Yasuho vì đã gây rắc rối cho cô. Tsurugi nói rằng chỉ muốn Yasuho đến và chơi với cậu vì cậu bé yêu quý cô. Sau một cuộc trò chuyện nhỏ, Tsurugi giải thích về nguồn gốc của stand của gia đình cậu xuất phát từ nguyên nhân nhà cậu ở gần các wall eyes. Tuy nhiên thì họ không nói cho nhau biết về stand của mình. Stand của Tsurugi có khả năng tạo ra các origami. Khi các đồ origami đó chạm vào ai thì người đó sẽ mất đi nhận thức về khuôn mặt, chữ cái, hình ảnh, vân vân và mây mây. Stand của cậu bé tên là Paper Moon King. Tsurugi tiếp tục xin lỗi và nói rằng giờ Yasuho đã có thể về nhà, nhưng cô lựa chọn nằm nghỉ thêm một lúc. Nhưng Yasuho vẫn nghi ngờ và hỏi Tsurugi về mục đích của căn hầm này. Dù không được phép, nhưng vì thấy có lỗi nên Tsurugi hứa sẽ giải thích cho Yasuho về căn hầm. Tsurugi tiết lộ về một căn bệnh kỳ lạ ảnh hưởng đến con cả của mỗi thế hệ trong gia đình nhà Higashikata, được gọi là Rock Disease. Bệnh này khiến người bị ảnh hưởng dần hóa đá sau khi lên 10. Căn hầm này được lập ra để cứu chữa họ. Tuy nhiên thì bệnh này không gây lây nhiễm hay gì cả. Hầu như con cả của nhà Higashikata đều chết vì căn bệnh này, nên người con thứ sẽ lên tiếp quản cờ ngơi của gia tộc. Dù vậy, ông nội và cha của Tsurugi đều là con cả, nhưng họ vẫn còn sống, tức là họ đã tìm ra cách chữa bệnh nên cũng giúp Tsurugi bớt lo lắng. Căn bệnh của nhà Higashikata khiến Yasuho nhớ đến bà Holly Joestar đang ở viện. Căn bệnh của bà khiến não bà cứng lại và dần mất đi trí nhớ. Và con trai bà Kira cũng đã cố gắng rất nhiều để cứu mẹ. Sau khi đảm bảo Yasuho ổn, Tsurugi rời khỏi phòng, để lại cô một mình. Yasuho mệt mỏi sau cuộc trò chuyện và tình huống căng thẳng, liền ngủ thiếp đi. Đột nhiên một tên đàn ông lạ mặt xuất hiện trong phòng bí mật và quan sát Yasuho đang ngủ. Ông ta nói rằng Josuke không nên tồn tại, sử dụng một năng lực kỳ lạ để quét khắp người Yasuho. Ông ta tấn công Yasuho và bắt cô tiết lộ về stand của cô. Sau đó phân tích stand của Yasuho trước khi stand kịp trốn thoát khỏi căn hầm và đến chỗ Josuke. Về phía này, Josuke đang dần nhớ lại về sự xuất hiện của Tsurugi và sâu chuỗi các vấn đề lại. Trong khi đó, người đàn ông giới thiệu mình là Yagiyama Yotsuyu, 28 tuổi, là một kiến trúc sư. Hắn ta liên tục nói về việc giết Josuke rồi biến mất vì vô tình dẫm vào con origami của Tsurugi. Yasuho hoảng loạn, mở cửa chạy ra ngoài. Cô nhận ra rằng gã đàn ông này không phải là người nhà Higashikata. Một buổi sáng của ngày mới, Josuke thấy Tsurugi đang bước qua sân nhà Higashikata, hướng về phía cầu thang, tay cầm một túi đồ tạp hóa. Khi định kiểm tra hành động của Tsurugi, Josuke bị Daya chặn lại và ôm chầm lấy. Josuke hỏi về phía bên kia khu vườn, chỗ gần Wall Eyes có gì, vì anh vừa thấy Tsurugi đi tới chỗ đó. Daya nói rằng Tsurugi sẽ không ra chỗ đó đâu, vì Hato, mẹ của cậu, sẽ nổi giận và hét vào mặt cậu. Norisuke đệ tứ hỏi Josuke về tình hình học tập ở trường, nhưng Josuke đã trốn học trong tập hôm nọ vì bị trấn lột nên không thể trả lời. Joshu lên tiếng bênh vực, bịa rằng chuyện Josuke đã tham gia câu lạc bộ bóng rổ và ngã đập đầu xuống đất. Josuke nhìn thấy vết sưng to đùng trên đầu Joshu và hỏi về nó. Joshu lại tiếp tục bịa chuyện rằng hôm qua cậu ta đã được gặp Yasuho và ấy với cô một chút. Hai thằng cãi nhau qua lại. Một điều kỳ lạ là cả hai đều chẳng nhớ gì về những chuyện đã xảy ra hôm qua. Josuke quyết định điều tra khu vực mà Tsurugi đang lén lút đi tới. Anh cảm nhận được là Tsurugi đã làm gì đó với Yasuho và quyết định hỏi thằng bé trực tiếp. Anh bám theo Tsurugi thì bị chặn lại bởi một thứ quả mọc sum xuê. Giữa những cây sum, Norisuke xuất hiện, hỏi rằng Josuke muốn làm gì. Josuke cũng chẳng giấu, nói rằng anh biết thừa nhà Higashikata giấu gì đó và dự định sẽ trao khảo Tsurugi. Ông Norisuke nghe vậy thì thở dài, nói rằng sẽ trả lời bất kỳ điều gì mà anh hỏi để bảo vệ cháu trai mình. Josuke cũng nói rằng ông ta là người mà anh ta ít tin tưởng nhất, ngay cả khi ông nói rằng coi anh như con trai mình. Anh lập tức hỏi về người nhà Higashikata đã tác động gì đến quá khứ của anh.
Josuke dồn ép Norisuke bằng hàng loạt câu hỏi về danh tính của anh. Norisuke đồng ý trả lời, nhưng yêu cầu anh phải hỏi chậm lại và rõ ràng hơn. Josuke hỏi, ông đã giết Yoshikage Kira phải không? Norisuke phủ nhận cáo buộc với 3 lý do. Thứ nhất, ông biết về năng lực hợp nhất của Wall Eyes, nên nếu ông muốn Kira chết và Josuke là một phần của Kira, ông đã giết anh luôn rồi. Thứ hai, cả gia đình nhà Higashikata và bà Holly đều chịu chung số phận với Rock Disease, căn bệnh hóa đá ảnh hưởng đến con cả mỗi thế hệ, nên ông rất đồng cảm. Thứ ba, Kira dường như đã tìm ra cách chữa trị căn bệnh này trước khi chết, và Norisuke cần anh ta để cứu Tsurugi khỏi số phận tương tự. Và ông tin rằng câu trả lời vẫn nằm bên trong Josuke, một nửa của Kira, nên đã nhận anh vào gia đình. Ông cũng biết một nửa còn lại của anh là ai. Norisuke tiết lộ ông từng được cứu khỏi Rock Disease nhờ sự hy sinh của cha mẹ mình. Josuke nói với Norisuke rằng anh tin Tsurugi đang giữ Yasuho ở đâu đó, và anh sẽ thẩm vấn Tsurugi, nhưng anh muốn có sự đồng ý của Norisuke trước khi làm điều này. Norisuke đồng ý và đi cùng anh. Josuke vẫn chưa thực sự tin tưởng ông. Anh nói rằng anh biết cả nhà Higashikata đều có stent, chẳng hạn như stent của Tsurugi khiến các khuôn mặt trở nên giống nhau trong mắt người bị ảnh hưởng. Và anh hỏi stent của Norisuke là gì? Norisuke ngạc nhiên khi biết rằng Tsurugi đã tấn công Josuke, và anh cũng đã phần nào hiểu được khả năng của stent của Tsurugi, và đồng ý cùng anh xuống tầng hầm trong vườn. Khi họ tiến đến cửa sập dẫn xuống tầng hầm, Norisuke khá sốc khi thấy nó đã bị mở tung ra. Ông để Josuke thoáng thấy stent của mình, một thực thể hình người rỗng được tạo thành từ các mảnh ghép giống puzzle, và nói rằng đó là một stent tầm xa. Bất ngờ, Josuke bị Yotsuyu Yagiyama, một người đá và kiến trúc sư bí ẩn, từng tấn công Yasuho phục kích. Dù Yotsuyu nhanh chóng rút lui, Josuke và Norisuke nhận ra điều bất thường trong khu vườn. Ban đầu, ông Norisuke nghĩ đó là mấy con origami từ stent của Tsurugi, nên bảo Josuke đừng chạm vào nếu thấy chúng. Về sau, họ phát hiện những chậu hoa lớn bao quanh cửa sập đang từ từ di chuyển về phía họ, rồi đột nhiên tăng tốc. Cả hai cố gắng chạy trốn, nhưng bị 4 chậu hoa vây chặt và tấn công, trong khi Yotsuyu quan sát từ cửa sập. Josuke bị choáng ngợp khi những mảnh vỡ từ các chậu hoa lớn lao về phía anh với tốc độ chóng mặt. Nhờ sự hỗ trợ của Soft and Wet nên anh đã đỡ được một ít mảnh vỡ, nhưng chúng quá mạnh, ngay cả Norisuke cũng phải thừa nhận đây là một đợt tấn công mạnh mẽ như thể muốn giết họ, nên Josuke vẫn bị các mảnh vỡ bao vây một cách đau đớn. Norisuke bày tỏ rằng ông không phải kẻ địch, chính ông cũng không hiểu tại sao điều này lại xảy ra, và liệu nó có liên quan gì đến thằng cháu nội yêu quý của ông không. Cũng may lại nhờ Soft and Wet nên cuối cùng ông cũng kéo được Josuke ra khỏi đống mảnh vỡ. Sau đó, Tsurugi từ trong bong ke dưới tầng hầm nhìn ra ngoài, hét lên bảo ông rằng ông không nên dính tới việc này mà chỉ nên quan sát. Cậu bé bảo ông rời khỏi khu vực nguy hiểm và bỏ lại Josuke rồi khóa chặt cửa sập. Josuke nhận ra rằng ban nãy chỉ có anh bị tấn công vì kẻ thù đã chạm vào tay anh. Hắn đang trốn ở đâu đó quanh đây thôi. Josuke hỏi ông Norisuke xem ai là kẻ thù, nhưng có vẻ ông thực sự không biết đó là ai. Ông chỉ biết rằng kẻ đó đang ở cùng cháu trai ông. Ông hỏi ngược lại, nếu Josuke lấy lại được ký ức thì anh nghĩ đó là ai, bởi kẻ này có vẻ liên quan đến Yoshikage Kira. Josuke cũng không nghĩ được gì vì anh hoàn toàn không thể khơi gợi lại ký ức cũ. Điều làm anh lo lắng bây giờ là Yasuho đang bị cuốn vào chuyện này và anh muốn cứu cô. Ông Norisuke trấn an anh, nói rằng cái hầm kia có thể dùng stent mở từ bên trong. Ông cũng bảo rằng còn có ông ở đây nên Josuke không cần lo về việc sẽ không có ai quan tâm tới anh. Hiện tại trong lòng ông thì Josuke chỉ quan trọng sau mỗi Tsurugi. Cuộc nói chuyện bị gián đoạn khi Yotsuyu bất ngờ xuất hiện và chạm vào Josuke từ phía sau một tảng đá trong vườn. Josuke lập tức quay lại kiểm tra nhưng không thấy dấu vết của ai. Cả anh và Norisuke rơi vào hoảng loạn khi khu vườn cây ăn quả lại có gì đó thay đổi. Chân của ông Norisuke cũng bị hắn chạm vào. Giờ thì cả hai người họ đều là mục tiêu. Họ bị bao vây bởi một đám hạt rẻ gai. Hai người vội vàng chạy về phía lối vào tầng hầm và Norisuke hét lên yêu cầu Tsurugi mở cửa sập trước khi mọi thứ trở nên quá muộn. Norisuke hồi tưởng về một ký ức thời thơ ấu khi ông hỏi mẹ mình về sự tồn tại của lời nguyền gia tộc nhà Higashikata, Rock Disease, căn bệnh hóa đá ảnh hưởng đến con cả của mỗi thế hệ, và liệu ông có phải gánh chịu nó hay không. Mẹ ông nói rằng ông được sinh ra trong một gia đình rất mạnh mẽ nên sẽ vượt qua căn bệnh đó. Trở lại hiện tại, Josuke Higashikata và Norisuke đang cố gắng thuyết phục Tsurugi Higashikata mở cửa sập dẫn xuống tầng hầm. Tsurugi không muốn ông bỏ mặc Josuke cho tên lạ mặt kia, vì hắn hứa với cậu bé là có thể chữa khỏi bệnh cho cậu. Ông Norisuke không chấp nhận lý do này, yêu cầu cậu mở cửa. Trong khi đó, Josuke đang oằn mình chống lại kẻ thù. Anh công nhận rằng năng lực của tên này quá mạnh mẽ. Ông cố dùng stand để mở khóa từ bên trong, nhưng Tsurugi đã dùng dây xích khóa lại. Dù đã cố gắng hết sức,
Josuke và Norisuke sớm bị những hạt rẻ gai tấn công. Chúng đâm những chiếc gai sắc nhọn sâu vào da của họ, gây đau đớn dữ dội. Bị áp đảo bởi số lượng hạt rẻ gai ngày càng tăng, Josuke buộc phải kích hoạt khả năng của Soft and Wet. Anh sử dụng bong bóng để hút độ ẩm ra khỏi những chiếc gai, khiến chúng khô héo, vỡ vụn và tan rã thành bụi. Nhờ đó cả hai tạm thời thoát khỏi nguy hiểm và lấy lại khả năng di chuyển. Norisuke nhanh chóng nhặt một hòn đá gần đó, dùng sức mạnh của Stan để đập vỡ sợi dây xích, mở lối vào tầng hầm cho ông và Josuke. Khi bước vào bên trong, họ đối mặt với Tsurugi và phát hiện một sự thật đáng kinh ngạc. Yotsuyu Yagiyama đã hứa với Tsurugi rằng hắn sẽ chữa khỏi Rock Disease cho cậu. Đổi lại, Tsurugi phải giao nộp Josuke cho hắn. Tsurugi bật khóc và Norisuke an ủi cậu, bảo cậu phải mạnh mẽ như một người đàn ông vì cậu là người thừa kế thứ 6 của gia tộc nhà Higashikata. Josuke phát hiện Yasuho đang ngủ trong căn phòng bí mật mà Tsurugi đã nhốt cô lúc đầu. Ông Norisuke giải thích rằng căn phòng này thuộc về Yotsuyu Yagiyama, người được ông thuê để thiết kế biệt thự Higashikata. Vậy tại sao Tsurugi lại tin rằng ông ta có thể chữa bệnh cho cậu? Cậu bé kể lại việc cậu từng chứng kiến Yagiyama chữa lành cho một con chó bị hóa đá bằng cách cho nó ăn một thứ gì đó, dù cậu không nhìn rõ thứ đó là gì. Tsurugi thú nhận rằng cậu đã cầu xin Yagiyama chữa bệnh Rock Disease cho mình, và hắn đồng ý với điều kiện Tsurugi giao Josuke cho hắn. Nhưng một điều đáng lưu tâm là dù là người dùng stand, ông Norisuke không hề thấy lúc Yotsuyu sử dụng stand của hắn. Tsurugi tiết lộ rằng tầng hầm có một lối vào bí mật khác ngoài cửa sập chính, nhưng Tsurugi là người duy nhất biết về nó, và họ nhận ra Yagiyama đã dùng lối đó để bắt cóc Yasuho. Josuke hoảng loạn lao ra đuổi theo, nhưng Norisuke triệu hồi stand King Nothing của mình, một thực thể hình người rỗng từ các mảnh ghép puzzle, để lần theo dấu vết của Yagiyama thông qua mùi hương của Yasuho còn sót lại. Josuke và Norisuke bắt đầu truy đuổi, dù Tsurugi cảnh báo rằng ra ngoài đối đầu với Yagiyama, một kẻ mà họ chưa hiểu rõ, chẳng khác nào tự sát. Norisuke phản bác rằng họ không thể để kẻ xâm nhập tự do hành động trên đất của gia tộc Higashikata. Cả hai theo King Nothing đến bờ biển Morio. Norisuke kể lại ký ức về thời điểm ông bị Rock Disease hành hạ. Ông giải thích rằng mẹ mình đã dùng Equivalent Exchange, sự trao đổi tương đương, để nhận căn bệnh thay ông, hy sinh bản thân. Ông tiết lộ rằng ngay cả trước khi War Eye xuất hiện, một phần đất Morio đã mang sức mạnh bí ẩn, gây ra Equivalent Exchange, buộc các cặp vợ chồng Higashikata phải thay thế người mắc bệnh, con của họ, bằng chính mình. Norisuke cáo buộc Yagiyama lừa dối Tsurugi khi cho cậu xem thứ chữa lành con chó, khẳng định rằng không có thứ gì như vậy tồn tại. King Nothing đột nhiên đổi hướng và quay lại về phía Josuke và Norisuke, khiến họ cảnh giác và bắt đầu quan sát xung quanh. Josuke phát hiện Yasuho đang ẩn sau một tảng đá. Khi anh đưa tay ra kéo cô lên, Yagiyama bất ngờ biến tảng đá thành một vũ khí tấn công bằng stand của hắn. Josuke phản công bằng Soft and Wet, đánh bay Yagiyama vào một mỏ đá gần đó. Anh nhận ra làn da của Yagiyama cứng như đá một cách kỳ lạ. Hắn đã chạm vào anh và ẩn thân vào mấy tảng đá. Josuke giục ông Norisuke trích xuất mùi hương của hắn từ người Yasuho. Norisuke sững sờ khi Josuke nói rằng da của Yagiyama cứng như đá, làm ông nhớ lại ký ức khi mẹ ông hy sinh để chết thay ông. Norisuke triệu hồi stand King Nothing, một thực thể hình người rỗng được ghép từ các mảnh puzzle để lần theo mùi hương của Yagiyama. Nhưng hắn ta gian xảo, chuyển mình giữa các tảng đá làm King Nothing mất một lúc để truy tìm. Ông phát hiện Yagiyama đang ẩn mình dưới dạng một tảng đá trong khu vực gần đó. Josuke lập tức lao tới. Anh dùng Soft and Wet để đánh vào mảnh đá, khiến nó rỉ ra thứ chất lỏng giống như máu. Họ ngỡ ngàng trước cảnh tượng kỳ lạ. Ông tự hỏi rốt cuộc Yotsuyu đã tồn tại được bao lâu rồi. Đột nhiên, từ phía khu rừng bao quanh biệt thự Higashikata, một đống chai thuốc trừ sâu lăn về phía họ. Ông Norisuke vội nhắc rằng nếu chúng mở ra và để chất lỏng chạm vào da họ thì họ sẽ nhiễm độc. Ông bế Yasuho lên rồi yêu cầu Josuke cùng mình bỏ chạy. Trong khoảnh khắc đó, họ mất dấu Yagiyama. Hắn bất ngờ tái xuất hiện ngay trước mặt Josuke và Norisuke, tuyên bố rằng hắn đã chiến thắng. Ông Norisuke sửng sốt, tên này thật là một hòn đá. Một người đá. Josuke lao tới tung thêm một cú đấm, nhưng Yagiyama nhanh chóng tan biến giữa những tảng đá xung quanh. Những chai thuốc trừ sâu lăn càng lúc càng gần, và Norisuke hét lên yêu cầu Josuke đưa Yasuho rời khỏi khu vực ảnh hưởng của Yagiyama. Tuy nhiên, Josuke quyết định giữ vững vị trí và gào lên rằng sẽ đánh bại Yagiyama vì dám liên lụy Yasuho vào chuyện này. Anh nói rằng sẽ không dùng khả năng phòng thủ của Soft and Wet nữa, mà anh sẽ tấn công. Anh kích hoạt Soft and Wet, tạo ra bong bóng để nhấc tảng đá chứa Yagiyama lên và ném đi. Yagiyama phản ứng bằng cách triệu hồi stand I am a rock, khiến các tảng đá trong khu vực bị hút về phía hắn theo lực hấp dẫn kỳ lạ. Sức mạnh này làm vỡ các bong bóng của Soft and Wet, giải phóng Yagiyama.
Ngay sau đó, những chai thuốc trừ sâu va mạnh vào Josuke và Norisuke, đẩy họ vào tình thế nguy hiểm. Nhưng chai thuốc trừ sâu va vào Josuke và vỡ tung, khiến chất độc bám đầy người anh. Norisuke hét lên yêu cầu Yagiyama dừng lại, nhưng tên người đá yêu cầu ông tránh ra xa, lạnh lùng tuyên bố rằng một ngày nào đó hắn sẽ chiếm đoạt toàn bộ điển trang Higashikata và tài sản của gia tộc. Yagiyama chế nhạo rằng sức mạnh của Josuke vô dụng trước hắn. Josuke phản bác rằng bong bóng của Soft and Wet không phải để phòng thủ lúc này, mà là để tấn công. Anh lao tới, dùng sức mạnh của Soft and Wet đẩy Yagiyama ra khỏi vách đá, khiến cả hai cùng rơi xuống biển Morio. Dưới nước, Josuke sử dụng bong bóng của Soft and Wet để truyền âm thanh, giao tiếp với cả Norisuke và Yagiyama. Anh hỏi Yagiyama về danh tính thực sự của hắn và yêu cầu Norisuke thả lưới đánh cá xuống từ bờ biển. Yagiyama biến thành dạng đá đặc trưng của người đá, nhưng bị lưới của Norisuke quấn chặt. Josuke đe dọa rằng nếu không trả lời, Yagiyama sẽ bị bỏ lại dưới đáy biển mãi mãi. Trong cơn thịnh nộ, Yagiyama gầm lên rằng hắn đã giết bản thể gốc của Josuke trước đó và Yoshikage Kira đã cứu anh ta. Hắn kích hoạt Stand I Am a Rock để tấn công, nhưng Soft and Wet nhanh chóng áp đảo đánh bại hắn. Josuke tiếp tục tra hỏi danh tính của Yagiyama, nhưng hắn lại dùng I Am a Rock để phản công. Soft and Wet một lần nữa hạ gục tên kiến trúc sư. Khi Josuke hỏi lần cuối hắn là ai, Yagiyama không trả lời mà lẩm bẩm rằng gia tộc Higashikata sẽ phản bội lẫn nhau và Tsurugi là người duy nhất hành động đúng đắn. Cơ thể Yagiyama hóa đá rồi vỡ vụn. Từ trong túi áo của hắn, một quả kỳ lạ bí ẩn rơi ra, chìm xuống đáy biển trước mắt Josuke. Josuke trổ lên mặt nước, mang theo tàn tích đá của Yagiyama. Cả anh và Norisuke kinh ngạc trước sinh vật kỳ lạ, một người đá mà họ vừa đối mặt. Quyết định sẽ phân tích ở sau và quay về điển trang Higashikata cùng phần còn lại của Yagiyama. Họ gặp lại Tsurugi. Cậu bé tiết lộ rằng Yagiyama không có tài khoản ngân hàng, số điện thoại hay thậm chí một nơi ở cố định. Sinh lý của người đá cho phép hắn sống ở bất kỳ đâu. Norisuke nhận xét rằng dù vậy, Yagiyama hẳn đã được giáo dục ở một nơi nào đó và có đồng bọn chăm sóc khi còn nhỏ. Tsurugi hỏi về đồ mà Yagiyama mang theo một cách kích động đến mức ông Norisuke phải bảo cậu bé dừng lại. Nhưng Josuke xác nhận đã nhìn thấy nó chìm xuống nước. Nhận ra loại quả này có thể liên quan đến cái chết và sự tái sinh của mình, Josuke quyết định điều tra sâu hơn về thứ quả đó. Trong lúc đó, Yasuo Hirose tỉnh dậy trong giây lát, phát hiện một mảnh của thứ quả kia trên người mình, rồi lại chìm vào giấc ngủ. Josuke bước vào kho dưới lòng đất của biệt thự Higashikata, mang theo một hộp dango mè định đưa cho Yasuo. Tưởng tượng ra cảnh cô nàng sẽ vui thế nào khi anh đến thăm, nhưng phát hiện Norisuke đã ép cô về nhà. Norisuke khăng khăng rằng Yasuo không cần biết về Yagiyama hay những bí mật phức tạp của gia đình Higashikata. Khi họ đang bàn về thân phận của Yagiyama, một kẻ trà trộn vào thế giới loài người với thân phận đi ăn trộm của người khác, con chó mà Tsurugi từng thấy Yotsuyu cho ăn bất ngờ xuất hiện, chui ra từ bức tường. Với Tsurugi và Norisuke, thoạt nhìn họ tưởng con chó đang ăn dango mè mà Josuke mang theo, nhưng Josuke nhanh chóng nhận ra nó đang ngoạm thứ quả kỳ lạ còn sót lại. Họ nhanh chóng giữ được con chó và lấy lại thứ quả đó. Tsurugi háo hức muốn thử ăn, nhưng Norisuke ngăn cậu lại. Ông giải thích kế hoạch dùng Stand King Nothing với khả năng phân tích mùi hương và tái tạo hình dạng để truy tìm nguồn gốc của nó. Có thể là một cây ở Nhật Bản hoặc một loại quả mới được nhập khẩu gần đây. Norisuke nhận xét rằng nó có mùi giống quả sung và King Nothing tái hiện cành lá của nó với hình dạng tương tự như cây sung. Tsurugi nhận nuôi con chó và đặt tên nó là Iwasuke, từ Iwa nghĩa là đá trong tiếng Nhật. Norisuke dẫn Josuke đi xem danh mục đầy đủ các loại trái cây của gia đình, đưa anh đến tham quan công ty trái cây Higashikata trên một con phố chính ở Morio. Ông giải thích về bản chất kinh doanh của gia tộc, chuyên cung cấp trái cây chất lượng cao. Nhìn vào quả cửa hàng to phạc, có cả một cái nhà hàng riêng với các món chế biến từ hoa quả là biết nhà này giàu đến mức nào rồi đấy. Jobin Higashikata, con trai cả của Norisuke, bất ngờ xuất hiện sau chuyến đi từ Singapore. Gã ta trích một câu thơ của Mitsuo Aida rồi ôm chầm lấy bố mình. Ông Norisuke giới thiệu Josuke với Jobin và nói rằng giờ anh là người nhà Higashikata. Jobin thể hiện sự chào mừng bằng cách tặng cho anh một con bọ cánh cứng đắt tiền mà gã mới sưu tầm. Josuke nhìn thấy King Nothing, lập tức phát hiện mùi của thứ quả kia trên chiếc khăn tay của gã. Josuke phát hiện mối liên hệ giữa Yagiyama, Jobin và một loại quả có khả năng chữa trị Rock Disease. Anh cũng cho rằng tuổi tạm thời của mình là 19, dựa trên những ký ức còn sót lại từ sự hợp nhất với Yosefumi Kujo. Joshu, Daya, Hato và Kei Nijimura trưng bày những món quà lưu niệm rẻ tiền mà Jobin mang về từ chuyến đi Đông Nam Á. Một con tôm hùm nhựa cho Joshu,
một gà tàn làm từ vỏ dừa cho Daya, một chiếc áo phông in hình rùa biển xanh bằng chữ đỏ cho Hato và một bức tượng Oscar giả cho Kei. Trong khi đó, Josuke được nhận một con bọ cánh cứng còn sống. Anh bày tỏ ý muốn học cách nuôi nó từ Jobin thì bị Joshu chế giễu. Ấy vậy mà khi Daya xung phong dẫn Josuke lên phòng Jobin thì cậu ta lại tranh giành. Có vẻ như Jojo vẫn gay như tôi nghĩ, còn Joshu thì chỉ tsundere thôi. Joshu dẫn anh đến phòng của Jobin, nơi có một cái kệ lớn trưng bày các tủ chứa bọ cánh cứng kỳ lạ. Trong khi Jobin cầm một bức tượng robot nhỏ từ bộ sưu tập của mình. Trước sự ngạc nhiên của Joshu, Jobin đồng ý sẽ hướng dẫn cho Josuke cách chăm bọ. Thậm chí sau khi trích dẫn câu nói của nhà thơ Aida Mitsuo và được Josuke khen ngợi, Jobin còn chế giễu Joshu vì thằng em ngu ngốc không biết đến nhà thơ nổi tiếng này. Gã giải thích với Josuke rằng bọ cánh cứng cần protein để sống. Cảnh chuyển sang một hồi tưởng ngắn ngoài trời, khi Tsurugi đang chơi đùa cùng chú chó Iwasuke. Josuke đối mặt với Tsurugi, nói rằng Norisuke đã về từ chuyến đi của ông và anh cần Tsurugi tiết lộ stand của Jobin vì muốn dồn gã ta. Anh giải thích rằng có vẻ Jobin đã trở về từ một chỗ có loại quả kia. Tsurugi lo sợ, hỏi rằng ông Norisuke đã biết chuyện này chưa. Josuke cam đoan là chưa. Tsurugi mới bắt đầu nói rằng stand của Norisuke là tự động, có thể hữu hình hóa mùi hương của thứ quả đó và truy tìm nó khi ở trong phạm vi. Và Josuke là người duy nhất đã nhìn thấy stand của Norisuke hoạt động khi Jobin đánh rơi khăn tay trên đất. Tức là Jobin đã biết cách để chữa Rock Disease nhưng lại giấu ông Norisuke và Tsurugi. Tsurugi hoang mang không hiểu tại sao Josuke lại nói với mình tất cả những điều này thay vì nói với ông của cậu bé. Josuke giải thích rằng dù Norisuke là một người đàn ông tuyệt vời, nhưng ông cũng tin tưởng Jobin hơn bất kỳ ai, do đó là đích tôn của cả dòng họ, nên chắc chắn ông sẽ chọn tin con trai mình. Josuke cần ép Tsurugi tiết lộ thông tin về stand của Jobin để dồn anh ta vào thế bí và thẩm vấn. Tsurugi miễn cưỡng phản đối việc chống lại cha mình, nhưng Josuke gây áp lực, nhắc nhở cậu về Rock Disease đang đe dọa tính mạng cậu. Quay trở lại hiện tại, Jobin giải thích với Josuke rằng bọ cánh cứng là loài săn mồi và cần được cho ăn côn trùng để duy trì sức khỏe. Josuke bày tỏ mong muốn xem thêm các trại nuôi côn trùng mà Jobin dùng để chăm sóc bộ sưu tập bọ cánh cứng của mình. Tiếp tục về dòng hồi tưởng, Tsurugi cũng mong muốn biết về thứ quả kia, nhưng bắt Josuke hứa sẽ chỉ hỏi về địa điểm của thứ quả, tuyệt đối không được tấn công Jobin. Cậu bé tiết lộ điểm yếu của cha mình là niềm đam mê với bọ cánh cứng. Jobin bị ám ảnh bởi chúng đến mức sẽ bộc lộ bản thân nếu lòng kiêu hãnh về bọ cánh cứng bị thách thức. Jobin tự hào khoe nhiều loại bọ cánh cứng của mình với Joshu và Josuke, thể hiện trí thông minh đơn giản nhưng rõ ràng của chúng. Josuke chỉ vào một con bọ cánh cứng cụ thể, nói rằng nó nhìn trông yếu hơn con bọ cánh cứng của mình. Lòng tự hào của Jobin bị tổn thương và anh ta thách Josuke đấu một trận bọ cánh cứng. Josuke giả vờ từ chối, ghi nhớ kỹ mọi điều mà Tsurugi đã dặn dò thật cẩn thận để lùa Jobin vào bẫy một cách tinh vi. Cách anh nói chuyện khiến Jobin phừng lên ngọn lửa khiêu chiến. Jobin dựng một đấu trường đơn giản được bao quanh bởi bụi cây mềm. Giải thích luật: mỗi hiệp kéo dài 45 giây, con bọ nào chạy trốn bị đẩy ra khỏi đấu trường, chết hoặc bị nhấc lên quá 10 giây sẽ thua. Can thiệp vào trận đấu bị cấm và xem như bỏ cuộc. Josuke tận dụng tâm lý đang hiếu thắng của Jobin, đề xuất muốn cá cược với gã ta, và Jobin chấp nhận, nói rằng nếu Josuke thắng thì gã sẽ đưa cho anh một con bọ Hercules của gã. Trước tiên, Jobin thể hiện sức mạnh của con bọ bằng cách thả nó vào đấu với một con ong bắp cày Nhật Bản. Kinh ngạc thay, con bọ Hercules dễ dàng cắt đôi con ong mà không chút khó khăn. Và Jobin quay sang hỏi Josuke, cậu sẽ cược cái gì nào? Với một vẻ đắc thắng. Josuke trầm tư, tự hỏi điều gì khiến một người trở nên xấu xa. Có thể là tham lam, ghen tị, lười biếng, tức giận hay thậm chí là ngây thơ. Một suy ngẫm sâu sắc về bản chất con người. Anh không có câu trả lời, nhưng anh biết rằng Jobin có liên quan đến xấu xa. Josuke nhất định phải tìm ra điều đó để trả lời cho câu hỏi về danh tính của anh. Jobin Higashikata đang dùng cọ để trải và kích thích con bọ cánh cứng của mình, trong khi Jobin tự hào khoe về chiến tích của con bọ Hercules của gã. Gã nhắc lại vụ cá cược với Josuke. Jobin giảm mức cược và thay bằng điều kiện kẻ thua phải cạo một bên lông tay. Josuke hoang mang, không hiểu ý đồ của gã. Gã lại tiếp tục trích dẫn một câu thơ của Aida Mitsuo. Và cuối cùng thì thằng em Joshu cũng nhận ra và tung hứng với gã. Josuke đồng ý, tự tin đặt con bọ Hercules của mình vào đấu trường. Anh tin rằng với trí thông minh mà con bọ sở hữu, nó sẽ giành chiến thắng trong trận đấu. Trận đấu bắt đầu giữa con bọ của hai bên. Josuke hồi tưởng về cuộc trò chuyện với Tsurugi Higashikata. Khi anh hỏi về khả năng của stand Speed King của Jobin, Tsurugi trả lời rằng cậu không biết rõ, chỉ khuyên Josuke tận dụng sở thích bọ cánh cứng của cha mình
và dùng pheromone của bọ cái để tăng cường tinh thần chiến đấu cho con bọ. Trận đấu diễn ra kịch liệt, hai con bọ lao vào vật lộn và con bọ của Josuke bị đẩy sát rìa đấu trường. Bất ngờ, con bọ của Jobin cắt đứt một phần hàm của đối thủ trong sự ngỡ ngàng của Josuke và Joshu, nhưng con bọ vẫn trụ lại được trong sân đấu. Jobin đắc ý tiết lộ rằng anh luôn mài sắc hàm của tất cả đám bọ. Con bọ của Josuke vẫn trụ vững, nhưng con bọ kia bắt đầu cắt đầu nó, khiến Joshu kinh ngạc. Đúng lúc đó, Josuke dùng soft and wet giấu bong bóng trong đám rơm dưới sàn đấu, kích hoạt những bong bóng nhỏ chứa pheromone bọ cái. Con bọ của anh ngửi thấy mùi trở nên phấn khích và bất ngờ nhấc con bọ của Jobin lên không trung. Sau đó, con bọ của Jobin hoảng loạn bỏ chạy khỏi đấu trường trong 10 giây cuối. Trao chiến thắng cho Josuke. Jobin tức giận và ngỡ ngàng, đành cạo lông mày trái của mình theo thỏa thuận, trong khi Josuke đứng gáy ỏ về chiến thắng của mình. Yasuo Hirose bắt đầu nhận thức được sự tồn tại của Stan Paisley Park của mình, một thực thể hỗ trợ với khả năng điều khiển công nghệ và định hướng, nhưng cô chỉ nghĩ mình đang bị ảo giác. Suy nghĩ của cô bị gián đoạn khi Tsurugi bấm chuông cửa, nói rằng thời gian đang cận kề. Tsurugi yêu cầu cô đi cùng cậu để giúp Josuke truy tìm vị trí của Lokakaka, loại quả bí ẩn liên quan đến Rock Disease. Cậu bé nói rằng chỉ có năng lực của Yasuo mới có thể giúp họ tìm được trái cây. Sau khi Jobin cạo lông mày trái vì thua trận đấu bọ trước đó, Josuke định rời đi. Joshu chặn anh lại, cáo buộc anh gian lận, dù cậu ta chẳng tìm được chứng cớ gì. Jobin can thiệp, ngăn Joshu nổi giận. Gã ta bật cười khi nhìn lông mày của mình trong gương, nói rằng thất bại khiến anh cảm thấy như một đứa trẻ trong kỳ nghỉ hè. Gã tỏ ra hứng thú với kinh nghiệm của Josuke về đấu bọ, ngay cả khi đây có vẻ là lần đầu. Jobin yêu cầu Joshu cổ vũ anh từ giờ trở đi. Trong câu nói loạn xạ của gã đã dần bộc lộ điểm yếu. Jobin thách Josuke đấu lại một trận bọ cảnh cứng khác. Josuke từ chối, viện cớ hàm dưới của con bọ đã gãy. Jobin phản bác rằng con bọ của anh là con đực và cái nó cần là cảm giác chiến thắng. Ký ức đó sẽ giúp nó thắng thêm lần nữa. Josuke cuối cùng đã chấp nhận, vốn đã chờ cơ hội này, và đề xuất một vụ cá cược mới. Jobin cười khẩy, khen ngợi rằng Josuke thú vị hơn thằng em ngu của gã ta nhiều. Gã ta nói thẳng ra rằng gã chẳng sợ mất gì, gã chỉ muốn có cảm giác chiến thắng áp đảo, chứng kiến Josuke quỳ xuống đầu hàng mình. Lần này, Josuke nhắm đến chiếc Lamborghini Gallardo của Jobin. Chuyển cảnh về phía Tsurugi và Yasuo, cậu bé cầu xin cô hãy mở cửa cho mình vào nhà, sau đó giải thích rằng Josuke chuẩn bị lấy được con Lamborghini của bố cậu. Sau đó Yasuo cần giúp họ kiểm tra máy ghi dữ liệu sự kiện EDR của xe để biết được những nơi mà Jobin từng tiếp cận. Đó là nơi mà Jobin và Yotsuyu tiếp cận cây của thứ quả đó. Tsurugi nói với Yasuo rằng cô có Stan và họ cần phải nhanh lên trước khi bố cậu bé đoán ra được mục đích của Josuke và giấu máy ghi dữ liệu. Trong khi đó, Jobin đồng ý cá cược và chọn một con Allothopus rosenbergi để đấu với con của Josuke. Josuke phải ngồi cẩn thận chà kèo vào cái càng gãy bàn nãy của nó và gắn nó lại cho con bọ què quặt của mình. Joshu không ngừng chế nhạo Josuke và bị Jobin mắng, nhắc lại rằng từ giờ cậu ta phải cổ vũ anh, vì giờ cậu ta đã là đồng minh của Josuke. Trận đấu thứ hai bắt đầu, Jobin bất ngờ thêm điều kiện. Nếu thua, anh muốn được liếm nhãn cầu của Josuke khi mi mắt của anh đang mở. Một yêu cầu kỳ quặc khiến Josuke có chút nghi ngờ. Trận đấu bắt đầu, hai con bọ khóa chặt hàm vào nhau. Con bọ của Josuke đẩy con kia về phía rìa đấu trường, nhưng con bọ nhỏ bất ngờ lách xuống dưới, đập mạnh vào bụng đối thủ. Chân của Palawanicus co lại và nó bị lật ngửa, khiến Josuke và Joshu bối rối. Kỳ lạ hơn, Rosenbergi bắt đầu cắt chân của Palawanicus và gây thương tích nặng. Palawanicus gượng dậy, nhưng Rosenbergi bắt nó ra xa, khiến nó rơi xuống rìa đấu trường và chỉ bám lại bằng một chân. Khi Rosenbergi lao tới tấn công, Josuke yêu cầu Joshu đưa cho anh quyển sách thông tin về côn trùng. Họ phát hiện rằng bọ cánh cứng thường giả chết khi cảm nhận rung động mạnh ở khớp chân. Khi Palawanicus bị đẩy ra khỏi đấu trường, Josuke nhận ra Jobin đã gian lận bằng cách nào đó qua Rosenbergi, có thể liên quan đến Stan của anh ta. Trong khi đó, con Palawanicus đang gần như đã nhận sẵn sự thất bại. Con Rosenbergi tiếp tục cắn vào Palawanicus, như thể đang được Jobin điều khiển trực tiếp. Một chân khác của Palawanicus bị cắt đứt, và Josuke nhận thấy một chất lỏng lạ rỉ ra từ Rosenbergi. Anh ta dùng soft and wet tạo bong bóng bảo vệ chân thứ ba của Palawanicus, nhưng Rosenbergi vẫn nhấc được nó lên. Còn Hercules của Josuke trượt chân và rơi ra khỏi đấu trường. Joshu gào lên rằng vậy là Jobin đã thắng, nhưng Jobin chỉ ra rằng hiệp đấu đã hết 45 giây, vậy nên họ chỉ đang hòa, tức là họ phải chơi thêm một hiệp nữa.
Josu đang định tiếp tục chế giễu Josuke thì nhớ ra rằng anh trai cậu ta bắt cậu ta phải cổ vũ cho tình địch, nên đành dặn ra vài lời dối lòng để tâng bốc con Palawanicus của Josuke. Josuke cố nhặt cây cọ của Jobin để kiểm tra, nhưng Jobin ngăn lại. Dù vậy, Josuke bí mật dùng soft and wet bao phủ cây cọ bằng một ít bong bóng nhỏ. Anh hỏi thẳng Jobin về chất lỏng rỉ ra từ Rosenbergi trong hiệp đấu. Josu lập tức sừng cổ lên định bênh anh mình, nhưng Jobin cũng không ngần ngại giải đáp, đó là sáp. Khi sáp tan chảy, nó khiến con bọ co giật. Đó là một phương pháp tàn bạo. Con bọ đó chắc chắn sẽ chết sau 20 phút nữa, nhưng Jobin vẫn tỉnh bơ. Hiệp thứ hai bắt đầu. Lần này Rosenbergi chủ động lao đến tấn công. Josuke lén dùng soft and wet tạo ra một bong bóng cướp bóc để hút không khí xung quanh cây cọ của Jobin, đặt nó gần một nhiệt kế. Anh ta kinh ngạc khi thấy nhiệt độ tăng vọt lên 60 độ C. Trong lúc đó Palawanicus hoảng loạn bỏ chạy. Rosenbergi lao tới, húc gãy một phần hàm và cánh của Palawanicus. Josuke nhận ra rằng Jobin đang thao túng con Rosenbergi thông qua nhiệt độ, tức là sẽ phải có nguồn nhiệt ở đâu đó. Khi sáp tan chảy thêm, Rosenbergi lặn xuống dưới, cắt đứt một chân nữa của đối thủ. Chỗ duy nhất tăng nhiệt độ là chỗ của con Rosenbergi, còn lại mọi chỗ xung quanh đều không bị ảnh hưởng. Sau đó, Rosenbergi giả chết, rồi bất ngờ cắn vào cổ Palawanicus. Trong khoảnh khắc đó, Josuke thoáng thấy stand của Jobin, một thực thể với khả năng thao túng nhiệt độ. Josuke hiểu rằng Jobin điều khiển nhiệt độ để làm tan sáp, biến trận đấu bọ thành một cuộc chiến stand ngầm. Josu phấn khích trước trận đấu, vô tình đập vỡ lọ chứa xác con ong bắp cày bị giết trước đó. Cậu ta và Jobin ngạc nhiên khi thấy xác con ong nằm trên mặt đất, nhưng không ai nhận ra nửa dưới của nó đã biến mất và giờ đang ở gần Josuke. Đột nhiên, Rosenbergi co giật dữ dội, một chất lỏng khác rỉ ra từ cơ thể nó. Nó hoạt động bất thường rồi bất ngờ phát nổ với rất nhiều chất lỏng chảy ra. Jobin giờ này mới nhận ra là từ trong con Rosenbergi chảy ra chất lỏng nọc độc của con ong bắp cày. Gã ta tức giận ném cây cọ đi. Josuke thắng trận, lấy chìa khóa chiếc Lamborghini Gallardo từ Jobin rồi định rời đi. Nhưng gã ta chặn ảnh lại, bắt đầu nghi ngờ. Dù vậy, Josuke đã dùng soft and wet gửi chìa khóa cho Tsurugi Higashikata và Yasuho Hirose thông qua bong bóng kịp thời. Họ chạy đến gara để kiểm tra xe. Tsurugi dẫn Yasuho đi lối khác để né camera. Cậu bé nói rằng họ không có nhiều thời gian, phải tận dụng khi bố cậu chỉ đang cay cú nghĩ về bọ cánh cứng. Trong khi đó, có vẻ như Jobin đã nhận ra Josuke đã lên kế hoạch từ lâu. Tsurugi giải thích với Yasuho rằng bố cậu bé quen gã đàn ông định giết Josuke hôm nọ, và cả hai bọn họ đều biết về loại trái cây có thể chữa khỏi bệnh Rock Disease cho cậu bé. Nhưng Jobin lại giấu điều đó với gia đình. Tsurugi biến thái ôm lấy chân Yasuho Hirose khi giúp cô vào gara của biệt thự Higashikata. Trong gara, Yasuho và Tsurugi tiến đến chiếc Lamborghini là Gallardo, nhưng Yasuho không biết rằng giờ cô phải làm gì bất chấp sự dục dã của Tsurugi. Điện thoại của Yasuho đột nhiên hiển thị hai lựa chọn: một hộp cơm trưa thịt nướng hoặc một chiếc đèn pin. Yasuho đưa điện thoại cho Tsurugi xem. Ban đầu cậu bé tưởng cô nghịch điện thoại, nhưng lập tức hiểu ra rằng đây là stand của cô và giục cô ấn chọn. Cô chọn đèn pin. Paisley Park xuất hiện, mở khóa xe và đưa đèn pin cho Yasuho. Sau đó nó chiếu lại dữ liệu hình ảnh từ máy ghi dữ liệu sự kiện của xe, tái hiện hành trình của Jobin. Tsurugi hạnh phúc khi cuối cùng họ đã tìm ra được manh mối về vị trí của loại cây kia. Trong khi đó, Jobin nhận thấy Josuke đổ mồ hôi đầm đìa nên đưa cho anh một hộp khăn giấy để lau mặt, nhưng tiếp tục dồn ép bằng những câu hỏi về mục đích thực sự của anh. Josuke giả ngây đáp rằng con bọ là do Jobin tặng nên anh mới qua đây. Jobin không tin, nhấn mạnh vào lý do Josuke mò đến phòng gã. Josu chen vào, nói vài câu, liền bị Jobin mắng cho im mồm. Josuke lo lắng, suy nghĩ cách để có thể thoát khỏi tình cảnh này. Khi Jobin hỏi về quá khứ của Josuke, mũi anh bất ngờ chảy máu dữ dội. Josuke cũng không thể tin nổi. Anh thấy nhiệt độ cơ thể mình càng ngày càng nóng lên, nhất là sau khi anh lau mặt bằng khăn Jobin đưa cho. Jobin đưa thêm một chiếc khăn giấy, nhưng Josuke im lặng từ chối. Anh nhận ra nhiệt độ từ stand của Jobin đã làm người anh nóng lên, gây chảy máu. Trong khi đó, Jobin liên tục dồn hỏi Josuke về việc ai là người tiết lộ cho anh về sở thích của gã. Bị dồn vào thế bí, Josuke dùng soft and wet tạo một bong bóng cướp nhiệt độ từ người mình và đưa đến hệ thống báo cháy trong phòng. Hệ thống phun nước chữa cháy bật lên, phun nước khắp phòng khiến Jobin hoảng loạn bảo vệ đống bọ cánh cứng của mình. Josuke lợi dụng sự hỗn loạn để chạy trốn. Trước khi Jobin và Josu đuổi theo, Jobin bắt đầu nghi ngờ Josuke là người dùng stand và có đồng minh trong gia đình hỗ trợ anh. Tsurugi và Yasuho kiểm tra EDR của Lamborghini, nhưng dữ liệu không cho thấy xe dừng lại ở đâu ngoài biệt thự Higashikata và các điểm đèn đỏ. Thậm chí cũng không có trường hợp anh ta xóa lịch sử di chuyển. Vì như thế thì họ sẽ nhận ra
khi thấy có sự mâu thuẫn. Tsurugi cầu xin Yasuo hãy kiểm tra lại mọi điểm dừng của Chobin vào ngày hôm qua, nhưng Yasuo chỉ có thể bó tay bởi thực sự thì gã ta không dừng lại ở điểm nào đáng ngờ cả. Đột nhiên, Chobin và Josu xuất hiện trong gara để tìm kiếm. Tsurugi hoảng loạn đến bật khóc. Cậu bé tự hỏi tại sao cha mình giấu phương thuốc cho Rock Disease với cậu và gia đình. Yasuo nhanh chóng ôm lấy Tsurugi trấn an và núp xuống. Cô cũng tin là Josuke chưa bị phát giác. Nhìn vào cách họ tìm kiếm, Yasuo cho rằng họ chẳng biết gì về mục đích của Josuke và Tsurugi cả. Khi Chobin và Josu kiểm tra Lamborghini, họ không thấy ai bên trong. Josu đề xuất kiểm tra camera an ninh. Không biết là hôm nay Josu đã ăn cái gì mà tự dưng thông minh đến vậy. Cậu ta bỗng dưng đoán ra rằng Josuke muốn xem lịch sử hành trình của con Lamborghini, dù cậu không đoán nổi lý do tại sao. Hai người rời đi, nhưng giờ đây, Chobin đã trở nên cảnh giác hơn và muốn điều tra về Josuke. Vậy Tsurugi và Yasuo đã đi đâu nếu họ không ở trên con Lamborghini? Hóa ra, nhờ vào cây đèn pin mà Stan đã đưa cho bạn nãy, Yasuo đã tìm đến chìa khóa xe chở hàng của ông Norisuke và chuyển sang xe đó. Yasuo cũng nhận ra rằng trên con đường mà Chobin đã đi ngày hôm qua có rất nhiều camera an ninh. Cô đã kích hoạt Paisley Park, xâm nhập hệ thống camera an ninh của Morio để xem lại các điểm dừng xe của Lamborghini tại đèn giao thông. Cuối cùng, họ phát hiện rằng vào 16 giờ 38 phút ngày hôm qua, Chobin đã trao đổi cái cây bí ẩn kia được trồng trong chậu với một người đàn ông lạ mặt. Người mà họ cho rằng có thể sẽ nguy hiểm xét theo sự lén lút của buổi trao đổi. Yasuo Hirose cùng Tsurugi Higashikata tiếp tục phân tích dữ liệu từ Paisley Park để truy vết người đàn ông lạ mặt kia. Hắn ta được xác định là Aisho Dainenjiyama, 29 tuổi, độc thân, sống tại địa chỉ Morio 846-6, làm nhân viên quản lý sân vận động Morio. Tại ngã tư nơi Aisho gặp Chobin Higashikata, nằm bên kia công viên đối diện sân vận động Morio, camera an ninh ghi lại rằng hắn ta cũng xuất hiện ở đó 2 và 3 ngày trước. Tuy nhiên hắn ta không làm gì đáng chú ý. Yasuo cũng không tìm được manh mối gì về mối quan hệ giữa Aisho và Chobin. Người đáng ngờ ở đây có vẻ là Chobin thì đúng hơn. Yasuo cũng chỉ ra rằng khi sân vận động Morio từng bị hư hại trong trận động đất và Yotsuyu Yagiyama, kẻ đã định giết Josuke, đã tham gia lập kế hoạch cải tạo trước khi bị Josuke tiêu diệt. Khi liên kết các sự kiện lại thì mọi thứ đều xoay quanh Josuke, trận động đất và thứ trái cây quái quỷ này. Yasuo và Tsurugi phát hiện Aisho đang đứng tại ngã tư ôm một chậu cây đặc biệt kia. Họ thắc mắc tại sao hắn lại mang theo chậu cây này. Yasuo phân vân hỏi Tsurugi rằng cậu bé có chắc đó là loại cây cậu cần tìm không, vì đối với cô thì nó trông khá là bình thường. Tsurugi khẳng định rằng đây chính là loại quả có thể chữa được căn bệnh của dòng họ cậu. Thậm chí nó vẫn còn tươi ở trên cây. Vậy chắc chắn là có ai đó ở Morio trồng loại cây này. Aisho bắt đầu bước đi. Yasuo hỏi Tsurugi rằng liệu cậu có nghĩ là hắn ta lại định gặp bố cậu không. Hắn đã đi vào công viên. Tsurugi mất kiên nhẫn và suýt định chạy xuống đó để theo dõi hắn. Yasuo ngăn cậu bé lại, nói rằng cậu mà đi thì quá dễ lộ. Hiện tại hắn vẫn chưa biết gì về họ, nên nếu để lộ dù chỉ là một chút là họ sẽ toi đời. Cô đưa Paisley Park của mình cho cậu bé để gấp ra một con ếch origami chạy theo Aisho, còn họ sẽ chỉ theo dõi từ xa. Aisho đi vào công viên, băng qua một cây cầu, lướt qua một ông già cụt chân và 3 người chạy bộ. Bỗng dưng, khi Yasuo và Tsurugi còn đang bận cãi nhau về việc con ếch origami gây ra tiếng động khi nhảy nên phải giữ khoảng cách với Aisho, thì bàng hoàng nhận ra hắn không còn cầm chậu cây nữa. Họ nhìn ngó xung quanh thì phát hiện ra chậu cây đã bị đập bể. Trên cây không còn quả nào và bên cạnh là một cái xe lăn đổ. Họ phát hiện một ông già loạng choạng bò đến núp sau một cái cây, ăn một quả từ chậu cây. Và điều kỳ diệu đã xảy ra, chân ông mọc lại ngay lập tức. Ông chạy đến chỗ người vợ đang đợi trong xe, vui sướng đến bật khóc, say sưa khoe đôi chân mới. Ông lẩm bẩm rằng mình sẵn sàng đánh đổi mọi thứ để lấy lại đôi chân. Và điều còn kỳ diệu, hay phải nói là kỳ dị hơn đã xảy ra. Hai mắt ông đột nhiên hóa đá và rơi ra khỏi đầu. Ông ta đã đổi đôi mắt lấy đôi chân, bởi đó là sự trao đổi tương đương của loại cây này. Và sau đó, đôi vợ chồng già say sưa bú mỏ nhau khiến Yasuo và Tsurugi hoảng loạn. Họ nhận ra gã đàn ông đó là một tay buôn. Tsurugi phát hiện một mảnh trái cây bị bỏ lại gần đó và nhấn mạnh rằng họ phải lấy nó. Đột nhiên, con ếch origami bị Aisho phát giác và dẫm nát, cắt đứt liên kết và khiến hai chị em tóe máu mồm. Aisho Dainenjiyama đá vào con ếch origami do Paisley Park của Yasuo Hirose biến thành, khiến cả Yasuo và Tsurugi ngã nhào. Cả hai nhận ra Aisho đã phát hiện mình đang đối mặt với một stand. Tsurugi lo lắng rằng con ếch sẽ bị đánh bại và khiến họ bị ảnh hưởng theo. Yasuo lại phải trấn an cậu bé rằng vì đây là lần đầu tiên Aisho đối diện với họ nên hắn chưa biết gì về họ. Hắn vẫn đang bận tìm ra vị trí của họ.
hắn ta cũng sẽ hoang mang về lý do mình bị theo dõi. Trong cơn hoảng loạn, Aisho cố gọi cho Yotsuyu Yagiyama nhưng không ai nghe máy. Hắn bực tức định đạp nát con ếch origami. Điều này có thể sẽ khiến cho cả Yasuho và Tsurugi tàn xác. Trong khoảnh khắc yên tĩnh, Paisley Park cho Yasuho chọn giữa vỏ chuối và cứt chó. Cô đã chọn vỏ chuối và xung quanh chỗ Aisho đứng xuất hiện rất nhiều vỏ chuối. Nhưng họ giật mình khi vỏ chuối không làm hắn ta không trượt ngã như dự đoán. Để phòng thủ, Tsurugi kích hoạt Paper Moon King, tạo ra hàng chục con ếch origami từ đống vỏ chuối để đánh lạc hướng Aisho, giúp con ếch của Paisley Park thoát khỏi tầm mắt. Trong lúc trốn chạy, Yasuho tiết lộ rằng Paisley Park đã truy vết dữ liệu. Aisho ở văn phòng tại sân vận động Morio chỉ 9 phút trước khi đến ngã tư. Điều này nghĩa là nguồn gốc của quả chữa trị Rock Disease phải nằm trong sân vận động hoặc khu vực lân cận. Quay lại công viên, Aisho kết luận anh ta đang bị hai stand tầm xa theo dõi và có vẻ như Yagiyama cũng đã gặp chuyện không lành. Paisley Park tiếp tục cho Yasuho lựa chọn giữa dâu tây và cái thang. Có vẻ như có gì đó đang đến. Tsurugi nói rằng đó là con ếch origami của họ nên không cần lo, vì tên kia không thể theo chân nó đến tận đây đâu. Bất ngờ, cầu thang của tòa nhà nơi Yasuho và Tsurugi ẩn náu bị tấn công bởi một cơn lốc xoáy thu nhỏ bao quanh một sinh vật có đầu giống vương miện. Cơn lốc xoáy phá hủy laptop của Yasuho và cắt vào mắt cá chân của Tsurugi. Cậu nhận định nó chắc chắn là stand của Aisho và nó đang ngày càng to lên. Yasuho túm lấy Tsurugi, trượt qua cửa sổ tầng 3 để thoát thân, nhưng họ bị kẹt trên bệ cửa sổ. Cơn lốc xoáy biến mất một lát rồi tái xuất hiện, tấn công họ ngay tại đó và làm Yasuho bị thương. Quay trở lại với Aisho, hắn đang đứng dưới gốc cây thì bị một con chim đi bậy lên. Điều đó làm hắn hoảng loạn và ném giày vào đũ chim. Nhịp tim Aisho đập ngày càng nhanh. Đột nhiên hắn thấy mình hóa đá và đang bị dòng nước nhấn chìm. Sau đó hắn như nghe thấy tiếng gọi của Yotsuyu, nói hắn phải dậy đi. Nếu chìm vào giấc ngủ say, hắn sẽ chết. Aisho choàng tỉnh, tim hắn đập nhanh. Hắn nghĩ tới Yotsuyu và đoán ra được có chuyện gì đó đã xảy ra với hắn ta. Sau cuộc đụng độ vừa rồi, hắn đã suy luận ra có hai kẻ đang theo dõi mình. Hắn đã dần nhận ra điều khác thường trong thị trấn này. Sau đó hắn lôi ra từ trong túi một lọ thuốc cứu tâm. Khi đổ ra chỉ còn đúng một viên, khiến hắn lại càng lo lắng. Hắn tự trấn an bản thân, đặt mục tiêu là tiêu diệt hai kẻ đã theo dõi mình, vì chúng đã thấy được sự trao đổi tương đương của trái Lokakaka. Quay lại với Yasuho và Tsurugi, họ đang bám vào thành bên ngoài của cửa sổ thì đột nhiên cơn lốc xuất hiện trên tay của Yasuho, khiến Tsurugi hoảng hốt muốn quay vào trong nhà. Sau đó cơn lốc cắt vào tay của Yasuho, khiến cô chới với sắp rơi từ tầng cao xuống. Do cô đã sử dụng stand của mình, Paisley Park chọn cái thang từ trước nên giờ nó đã ở trong tầm với của cô. Cô bèn bảo Tsurugi bám lấy mình, ôm lấy cậu bé nhảy xuống chiếc thang, thoát chết trong gang tấc. Sau đó, Tsurugi giục họ cần phải chạy đi. Yasuho cảm thấy khó hiểu khi hắn vẫn chưa biết họ là ai mà vẫn có thể đuổi theo họ. Tsurugi bèn giải thích cho cô, stand của Aisho là stand tự động bám theo khi có gì đó kích hoạt khả năng của nó. Có lẽ là do ếch của họ đã chạm vào hắn, nhưng chỉ cần họ chạy ra khỏi tầm hoạt động của nó, họ sẽ sống sót. Sau khi chạy được một lúc, cô hỏi Tsurugi họ đã chạy được bao xa. Cậu bé nói họ nên chạy thêm nữa, từ 100 đến 10.000 mét. Yasuho kinh ngạc với tầm hoạt động của stand kẻ địch. Cô tự hỏi về thứ quả kia, cảm thấy nó thật mờ ám. Sợ điều Aisho sẽ làm khi hắn tìm ra hai người. Tsurugi an ủi cô, khẳng định rằng mình sẽ tự tay đoạt được loại trái cây thần kỳ đó. Josuke cũng nghĩ như vậy. Cậu nói và nhờ Yasuho gọi cho Josuke cùng tới sân vận động. Đột nhiên, điện thoại của Yasuho rung lên, yêu cầu cô chọn giữa xe buýt và tạp chí. Khi cô chọn xe buýt, stand của kẻ địch bỗng xuất hiện trên bắp tay của Tsurugi, khiến cậu bé bất ngờ, không biết nó đã tiếp cận cậu từ bao giờ. Yasuho nắm lấy tay cậu bé, kéo cậu chạy lên xe buýt, trong khi cơn lốc đang đuổi theo sau. Họ leo lên xe buýt, Yasuho dùng Paisley Park đóng cửa xe buýt, khiến cơn lốc không theo vào được bên trong xe. Khi họ đang tự hỏi mình đã thoát được khỏi nó chưa, thì đột nhiên cơn lốc kỳ quái đó lại đột nhiên xuất hiện bên cạnh Tsurugi, khiến cậu hốt hoảng. Sau đó cậu nhận ra cơn lốc đó chính là hơi thở của cậu. Nó xuất hiện khi cậu đã thở ra, bèn bịt miệng và mũi của mình lại. Yasuho bối rối, gọi tên Tsurugi, khiến cơn lốc quay sang tấn công cô. Cậu bé bèn ôm lấy Yasuho, che miệng và mũi của cô lại, giúp cô an toàn qua đợt tấn công. Cơn lốc sau đó nhỏ dần lại, chứng tỏ suy đoán của Tsurugi là hoàn toàn chính xác. Yasuho phát ra một tiếng ho, khiến cơn lốc lại to trở lại và tấn công cô. Cô bèn cầm tờ tạp chí trên ghế xe, hút cơn lốc vào để tạm thời cố gắng vô hiệu hóa nó. Cảnh chuyển tới Jobin, hiện đang ở tại dinh thự Higashikata, nói chuyện với Aisho qua điện thoại. Hắn kể cho Jobin về việc mình bị bám đuôi và có lẽ kẻ đó cũng dính dáng tới việc tại sao Yotsuyu biến mất. Hắn hỏi xem Jobin có thấy dấu hiệu bất thường gì không. Jobin sau đó dường như nhận ra lý do Josuke muốn thách đấu mình. Tại sao anh muốn cược lấy xe của gã?
Nhưng nhìn gia đình mình đang quây quần bên nhau, gã bèn nói dối rằng không có gì bất thường cả. Aisho cũng không nghi ngờ gì thêm, nói rằng mình sẽ đi khử hai kẻ bám đuôi hắn. Quay về với cảnh trên chiếc xe buýt, Yasuho sau khi hút cơn lốc vào tờ tạp chí, bèn thổi nó ra khỏi xe. Tsurugi lo lắng, nói rằng cách duy nhất để họ có thể thoát được chính là tiêu diệt kẻ thù đang nhắm tới họ. Trong khi đó, cậu đã gấp xong được một chiếc ô tô bằng giấy. Liệu cậu bé đã có kế hoạch gì? Câu chuyện quay trở về quá khứ. Tại một căn dinh thự bên đồi, Aisho đang thân mật với bạn gái. Hắn sau đó tiết lộ cho cô sự thật về hắn, về việc mình là một người đá và sẽ có một giấc ngủ cả tháng trời. Tiết lộ rằng mình sẽ sống rất lâu và đã ăn cắp danh tính của kẻ khác để có thể sinh sống. Cô bạn gái của hắn cho rằng có rất nhiều kẻ dị hợm và an ủi hắn rằng cô yêu hắn. Nhưng chớ trêu thay, trong khoảng thời gian hắn đang chìm trong giấc ngủ, ả ta đã dắt một tên khác vào chính căn dinh thự của hắn và chim chuột với nhau khi thân thể của Aisho khi ấy đã trở thành đá ở dưới gầm giường. Quay trở lại với hiện tại, dường như căn bệnh tim của hắn lại trở nên ngày càng rõ rệt. Hắn lo lắng vì mãi stand của mình, Dubiwa, chưa quay trở lại. Trên xe buýt, Yasuho sau khi thành công thổi cơn lốc ra ngoài, bèn đóng cửa sổ lại, nhưng cơn lốc vẫn bám theo. Hai người họ tranh thủ hít sâu. Tsurugi thả chiếc xe mình vừa gấp xuống đường và hai người cùng nhau chạy khỏi xe. Tiếp tục với quá khứ của Aisho, căn biệt thự khi đó đang bị tháo rỡ. Hắn được đánh thức bởi Yotsuyu trước khi hắn bị chôn vùi. Yotsuyu kể cho hắn nghe về việc bạn gái của hắn đã bán căn biệt thự và bỏ đi với gã bạn trai kia. Hiện tại, Aisho biết rằng mình sẽ không còn gặp lại Yotsuyu nữa. Hắn thề rằng sẽ tìm ra kẻ đã làm việc này, thì đột nhiên hắn trông thấy Jobin. Yasuho và Tsurugi vẫn đang phải chạy trốn khỏi cơn lốc, giờ đã đuổi theo sát nút. Tsurugi bị tụt lại thì được Yasuho kéo lên, thoát khỏi tử thần. Cơn lốc sau đó nhỏ dần, hai người chạy tới xe cứu thương gần đó và đeo mặt nạ oxy vào để thở. Nhờ vậy mà cơn lốc sau đó biến mất. Nhưng nó xuất hiện trong mặt nạ của Yasuho do cô đã thở ra. Cắt mặt cô khiến cô bị thương. Paisley Park đấm thẳng vào cơn lốc nhưng vẫn không thể chặn được nó. Hai người giờ đây đã kiệt sức và không thể chạy nữa. Đột nhiên, Aisho và Jobin xuất hiện, dần tiến lại. Aisho nhận ra Tsurugi là con trai của Jobin. Hắn hỏi Jobin chuyện gì đang xảy ra. Hắn dần liên kết được mọi chuyện, nói rằng mình sẽ không bỏ qua cho Jobin nếu Yotsuyu gặp chuyện. Tsurugi nói rằng sẽ bảo vệ bố mình vì cậu bé tin bố là đồng minh. Đột nhiên, chiếc xe bằng giấy mà cậu bé gấp trước đó đã quay trở lại. Hóa ra cậu đã để chiếc xe tiếp cận Aisho. Stan Paper Moon khiến hắn nhầm tưởng những chiếc xe buýt là Jobin, làm hắn bị xe tông vỡ nát, giúp cho Tsurugi và Yasuho chiến thắng. Sau chiến thắng nghẹt thở với Aisho, Yasuho và Tsurugi đang ngồi trên một chiếc ghế tại công viên. Cậu bé đang dán đầy băng gâu lên mặt Yasuho, còn định nhỏ nước miếng lên đó khiến cô cảm thấy khó chịu. Yasuho xem lại video từ chiếc xe buýt, cảm thấy điều tồn tại của người đá thật vô thực. Sau khi bị xe buýt cán phải, Aisho đã tan vỡ chỉ còn đá và cát vụn, kể cả quần áo. Yasuho đã sử dụng stand Paisley Park để xóa các đoạn video quay được cảnh Aisho bị cán. Hai người họ cảm thấy lo lắng vì họ đã giết một người. Yasuho đã trấn an lại Tsurugi vì cô tin rằng họ chỉ đang cố làm điều tốt nhất. Tất cả nguồn cơn chuyện này đều là vì thứ quả kia. Mọi người đều đang xoay quanh nó. Từ cuộc nói chuyện của Aisho với Jobin, cậu bé đoán được họ đã từng giao dịch trong quá khứ. Họ tiếp đó kiểm tra bằng an ninh, tìm được nơi mà Aisho đã giấu cây Lokakaka trong chính sân vận động Morio. Điện thoại của Yasuho sau đó thông báo cô chọn giữa hướng Bắc và hướng Nam, khiến cô lo lắng về thứ gì đó đang tới. Nó hóa ra là Josuke. Yasuho mừng rỡ chạy về phía anh, nhưng Josuke chỉ nhận ra Tsurugi do mặt cô toàn là bông băng. Cô bèn tháo bông băng ra rồi chạy tới ôm anh khóc nức nở. Anh sau đó an ủi cô. Yasuho nhận thấy Josuke cũng đang khóc. Cô cười anh và hai người cùng cười đùa vui vẻ. Tsurugi thấy cảnh đó nên tỏ ra ghen tị với Josuke và nói hai người nên đi dạo và nói chuyện với nhau, vì cậu hiểu rằng để đạt được mục đích thì cần Josuke. Trên bờ đê, hai người dắt tay nhau đi dạo. Yasuho muốn Josuke hát cho mình nghe một bài. Josuke bịa ra để hát cho cô nghe một bài về khoai tây chiên. Josuke để ý rằng có một người phụ nữ bí ẩn đang ra dấu cho anh. Cô ta hẹn anh lát nữa và gọi anh là Sekchan. Yasuho hỏi anh có chuyện gì. Khi anh quay lại thì cô ta biến mất. Lo lắng, anh hẹn Yasuho gặp lại sau. Cô hỏi anh muốn đi đâu nhưng chính anh cũng không rõ. Anh có cảm giác cô gái kia biết gì đó về quá khứ của anh. Anh được cô ta gọi vào một trong con hẻm. Cô ta nói với anh rằng cô đã rất lo cho anh và rằng cô đã tìm anh khắp mọi nơi. Josuke hoàn toàn không nhớ cô ta là ai. Josuke biết anh cần phải cẩn trọng, nếu không sẽ để lộ ra và cô ta sẽ chạy mất. Anh bèn nói anh không có điện thoại do đã có biến xảy ra. Cô ta hiểu và nói rằng cũng có nhiều chuyện xảy ra với mình từ khi cơn động đất diễn ra và cô vừa quay lại từ Sapporo. Josuke ghi nhớ nơi này.
Cô liên tục gọi anh là Sek-chan khiến anh bối rối. Anh hỏi sao cô có thể tìm ra được anh thì cô trả lời là do trùng hợp. Trước đó cô đã thấy anh tại tiệm tạp hóa hoa quả của gia đình Higashikata. Cô nói anh đã thay đổi, nhìn anh trông như tay bác sĩ thủy thủ Yoshikage Kira khiến anh bất ngờ. Cô ta mới hoảng hốt, lo lắng anh không phải là Sek-chan mà cô ta vẫn tưởng và quay lưng bỏ chạy đi mất. Josuke dùng stand để nhìn tờ giấy của cô ta, gọi to tên của cô, Karera. Cô sau đó dừng lại, chắc chắn anh là Sek-chan và mừng rỡ chạy tới ôm hôn anh. Cô hỏi anh đang sống ở nhà Yasuho phải không? Anh nói anh không liên quan gì tới Yasuho và anh đang ở nhà người khác. Cô nói rằng anh gọi Yasuho-chan nhưng chỉ gọi cô là Karera. Cô nói rằng anh cũng là người duy nhất gọi cô là Karera mà không chút kinh sợ. Karera hỏi anh có chút tiền mặt nào không, sau đó nài nỉ anh cho mình vay một chút vì đã hết tiền khi tới Morio. Josuke hỏi rằng cô ta và anh có phải là người tình không, bởi vì cô ta hoàn toàn không phải mẫu người anh thích. Karera đáp rằng họ từng có khoảng thời gian bên nhau, rồi cô chạy về phía nhà hàng gần đó, tố cáo rằng trong đồ ăn của cô có tóc. Cô nắm lấy tay chủ quán, bắt ông ta cầm lên kiểm tra, thì đột nhiên có một sợi tóc mọc từ tay ông ta mắc vào món ăn, giúp cô thành công lấy tiền từ ông ta. Nhưng ngay sau đó, Karera để mất tất cả vào trò pachinko nên lại phải hỏi vay Josuke 1.000 yên nữa. Trên đường, có hai anh em sinh đôi đang chơi bóng một cách điều luyện, khiến cho đám đông xung quanh họ xem vỗ tay và tán thưởng. Cảnh chuyển đến Karera đang ở trong quán cà phê, rắc đường và sữa lên bánh mì để ăn. Josuke tự hỏi tại sao cô ta không có nơi để ở nhưng vẫn thay được đồ, không có tiền nhưng vẫn đốt hết chúng vào trò chơi pachinko. Cô ta thậm chí còn vệ sinh chân của mình bằng cốc nước lọc và khăn ướt của quán, khiến Josuke càng bối rối về bối cảnh quá khứ của cô. Anh đang dần có linh cảm xấu về việc tìm lại ký ức của mình thông qua cô, nhưng cô ta lại biết về Kira nên chắc chắn cô biết về quá khứ của anh. Trong khi Josuke đang mải suy nghĩ, cô ta đã biến mất. Anh hốt hoảng quay đầu tìm cô thì thấy cô đang dắt một lão hói lùn tịt vào trong nhà vệ sinh. Josuke chạy vào trong thì thấy cảnh hai người đang làm một chuyện trông rất mờ ám. Ông già vì xấu hổ nên đã bỏ chạy ra ngoài, khiến Karera nổi giận với Josuke. Cô giải thích rằng cô đang giúp ông ta mọc tóc và ông ta phải chạm vào cô thì mới có thể mọc được tóc. Nhưng nó sẽ chỉ mọc được trong phạm vi 80 mét quanh cô, nên nó sẽ rụng và cô không được trả tiền. Josuke hiểu ra rằng cô cũng có stand. Karera buồn bã nói cô rất khó để kiếm tiền với năng lực này và phải cẩn thận để khách hàng của mình không phát giác ra. Josuke hỏi tại sao cô lại tới thành phố này, cô đã làm gì trong quãng thời gian qua. Cô nói do cô muốn gặp anh, nhưng Josuke dễ dàng nhận ra đó là lời nói dối, nên hỏi lại lần nữa lý do thực sự mà cô tới thị trấn này là gì. Cô thừa nhận anh nói đúng, nhưng cô nói rằng việc cô thích anh là sự thật. Josuke từ chối thẳng thừng tình cảm của Karera và hỏi cô về gia đình của cô. Karera vô cảm nói rằng họ đang sống cuộc sống của họ, dường như cô đã rời bỏ gia đình của mình và không màng đến quá khứ. Josuke nhận ra Karera chính là phiên bản trái nghịch của anh khi anh rất muốn biết về quá khứ của mình. Anh muốn mượn điện thoại của cô một lát thì bỗng nhiên cô quát to hai người khách khác rằng đừng nhìn chằm chằm vào cô ấy nữa. Nhân viên của quán muốn cô hạ giọng của mình xuống. Cô lập tức thay đổi thái độ, vui vẻ rời khỏi cửa hàng. Ra khỏi cửa hàng, Karera hỏi rằng Josuke muốn mượn điện thoại của cô do anh nghi ngờ cô phải không. Nhưng cô vẫn đưa điện thoại của mình cho Josuke, giải thích rằng chiếc điện thoại cũ của cô đã rơi xuống nước khi xảy ra động đất, nhưng cô sẽ luôn luôn giữ tấm ảnh ấy. Josuke ngạc nhiên. Karera mở máy cho anh xem tấm ảnh bao gồm một gã đàn ông, Kira và Karera trong cùng một khung hình. Cô sau đó nói nếu như anh đang muốn trốn khỏi một ai đó thì anh đang làm rất tốt. Anh dường như trở thành một con người hoàn toàn khác, nhưng cô vẫn sẽ nhận ra anh bởi vì cô thực sự thích anh, Kujo Yosefumi. Josuke rất bất ngờ khi thấy tấm ảnh ấy. Hàng trăm câu hỏi đang diễn ra trong đầu anh. Anh biết anh phải hỏi và lấy được nhiều thông tin hơn từ cô nàng Karera này. Trong lúc anh suy nghĩ, Karera đã thành công trộm lấy thẻ ATM từ mấy tên khách bàn nãy và rút được một đống tiền. Cô hỏi về nơi ở hiện tại của Josuke rồi rủ anh đi ăn. Cảnh lại về hai chị em sinh đôi. Họ bị cảnh sát nghi ngờ và tra hỏi vì hành vi bất thường. Và quả bóng của họ giống như một cái túi được ngụy trang vậy. Trước khi cảnh sát kịp làm gì, hai anh em tấn công hai anh cảnh sát bằng năng lực kỳ lạ và nhanh chóng bỏ đi. Có vẻ họ đang tìm kiếm Karera. Cặp anh em hỏi han người dân quanh trung tâm Morio về tung tích của Karera, trong khi cô và Josuke Higashikata tiếp tục một ngày mua sắm. Cô chia sẻ về ước mơ trở thành nhà thiết kế thời trang của mình. Dù sự kiên nhẫn của Josuke và tính cách lập dị của Karera bắt đầu cạn dần, anh lại bị cuốn hút khi cô đề nghị đến nhà của anh và tiết lộ rằng cô biết nơi một nửa của anh, Yosefumi Kujo, từng sống. Cả hai lên một chiếc taxi. Ban đầu các mánh khóe của Karera không lừa được tài xế như thường lệ, buộc cô phải làm gì đó.
Ông lái xe dọa rằng trong xe có camera. Cô ả liền chỉ cho ông ta xem cảnh tóc mình bị kẹt ở cửa ô tô để dọa ngược lại ông ta. Cuối cùng, họ phải bỏ chiếc taxi, đi bộ đến căn hộ của Yoshikage Kira, nơi Carrera ám chỉ rằng Josuke cũng từng ở đó. Josuke quyết định tiết lộ sự thật. Kira đã chết. Carrera lập tức sốc nặng, rơi vào trạng thái hoảng loạn và hoang tưởng. Cô bắt đầu dồn ép Josuke với hàng loạt câu hỏi về hoàn cảnh cái chết của Kira, đồng thời đưa ra giả thuyết rằng anh bị giết vì biết về Lokakaka và rằng chính cô cũng đang gặp nguy hiểm. Cô nói rằng chỉ có duy nhất một cây Lokakaka và Kira đã giấu nó đi. Cô hỏi Josuke về chuyện anh cải trang để trốn khỏi những kẻ truy đuổi và liệu anh có biết Lokakaka đang ở đâu không. Nhưng anh em sinh đôi kia đã tìm thấy họ. Người anh lẻn ra sau Carrera, kích hoạt stand của mình để dịch chuyển xăng từ một chiếc xe gần đó, phủ lên người cô. Anh ta châm lửa định kết liễu mục tiêu, nhưng trước sự ngạc nhiên của cặp song sinh, vô số bong bóng xà phòng từ Soft and Wet của Josuke xuất hiện, dập tắt ngọn lửa trước khi nó gây tổn thương nghiêm trọng cho Carrera. Lộ diện sức mạnh của Soft and Wet, Josuke bảo Carrera chạy trốn và lao vào đối đầu với anh em họ. Ban đầu, anh chiếm ưu thế nhờ khả năng linh hoạt của Stan, nhưng số lượng 2 đấu 1 dần cân bằng thế trận. Cặp anh em để Carrera có thể trốn thoát vì Josuke mới là mối đe dọa lớn hơn đối với họ lúc này. Chương này mở đầu bằng một cái nhìn sâu sắc về người đá, những sinh vật đá bí ẩn trong vũ trụ Jojo Leon. Chúng được miêu tả với sinh lý học khác thường, cơ thể có thể hóa đá khi ngủ hoặc chết, khả năng hô hấp tối thiểu và thói quen ẩn mình trong xã hội loài người như những kẻ săn mồi kiên nhẫn. Không giống con người đá không tạo mối liên kết tình cảm sâu sắc, sống cô lập và chỉ hợp tác vì lợi ích chung, như trường hợp của hai anh em Aphex. 95% người đá là người dùng Stan. Câu chuyện chuyển sang cảnh chiến đấu căng thẳng. Người anh lớn trong cặp Aphex Brothers kích hoạt Stan của mình. Những sợi dây kim loại mỏng như tơ nhện phóng ra từ tay anh ta, cuốn chặt quanh đầu Josuke, trói anh lại như một con mồi trong lưới. Josuke cố gắng vùng vẫy, anh nhìn thấy có điều gì đó bên trong quả bóng của người em, một Stan đang ẩn nấp. Hai anh em nhà kia cũng dần xác định rằng Stan của Josuke khá giống với Stan của Kira, quyết tra hỏi anh tới cùng. Trong lúc chiến đấu, Stan trốn trong quả bóng, chảy một chút dịch nhờn xuống chân Josuke, làm anh trúng độc đến sùi bọt mép. Aphex Brothers nhận thấy lợi thế, vây quanh Josuke. Người anh từ phía sau ôm chặt anh, khóa tay lại. Trong khi người em đá quả bóng đến gần hơn, người anh đưa tay trái vào quả bóng, định truyền khí độc từ Stan của em trai sang tay phải để tấn công trực diện. Josuke cười nhạt, từ tay phải của gã, những bong bóng nhỏ bất ngờ xuất hiện, không phải để phòng thủ mà để tấn công. Anh gieo chúng vào bên trong quả bóng đá, nơi khí độc của Stan đang tích tụ. Những bong bóng này hút khí độc vào bên trong rồi bay thẳng về phía người anh lớn tuổi, bao quanh hắn như một đám mây chết chóc. Trước khi hai anh em kịp phản ứng, Carrera lao tới với một động tác nhanh gọn. Cô rút bật lửa từ túi áo của người em, thứ hắn vô tình làm rơi trong lúc tung hứng quả bóng, và châm lửa vào một lọn tóc nối đến chỗ hắn. Ngọn lửa bùng lên dữ dội, kết hợp với đám bong bóng đầy khí độc của Josuke. Một tiếng nổ vang trời vang lên và cả hai anh em bị thiêu rụi. Cơ thể của họ dần hóa đá, dấu hiệu đặc trưng của người đá khi chết. Khi khói tan, Josuke thở hổn hển nhìn đống đá vụn của họ. Carrera phủi tay như vừa làm xong việc vặt, quay sang anh nói rằng cô thực sự thích anh và sẽ tiếp tục ở lại Morio để tìm hiểu về Lokakaka, thứ bảo vật có thể sẽ đem lại rất nhiều tiền, và cô cũng muốn thực hiện trao đổi tương đương của Lokakaka để thoát khỏi cái thế giới chết tiệt này, giống như Kira vậy. Cô nhún vai rồi bỏ đi trước khi Josuke kịp hỏi thêm. Anh đứng đó tiếc nuối vì chưa kịp hỏi cô thêm về bản thân mình. Chương này mở đầu bằng một đoạn ghi chép chi tiết về cây Lokakaka. Lokakaka được mô tả như một loại cây hiếm có nguồn gốc từ New Guinea, được ghi nhận lần đầu trong một cuộc thám hiểm của Úc vào năm 1938. Đối với người dân bản địa New Guinea, quả Lokakaka là một thứ quý hiếm, chỉ được sử dụng thừa thớt như một phương thuốc dân gian để chữa lành các căn bệnh kỳ lạ mà y học thông thường bó tay. Nhưng đến Thế chiến II, mọi tài liệu về loài cây này bỗng nhiên biến mất, như thể bị xóa sạch khỏi lịch sử. Để lại phía sau chỉ là những lời thì thầm và truyền thuyết về sức mạnh trao đổi tương đương của nó. Cảnh chuyển sang Yasuho và Tsurugi đang ngồi trong phòng gia đình nhà Yasuho. Yasuho cầm chiếc điện thoại trò chuyện với Josuke. Yasuho vừa tìm hiểu được một chút thông tin về Josefumi Kujo qua Paisley Park. Cô tò mò về lý do Josuke tìm hiểu về người này. Josuke đáp rằng có thể Josefumi chính là danh tính gốc của anh. Anh định đến nhà của Josefumi để điều tra và nhờ Yasuho tìm cho anh một bức ảnh của Josefumi. Cuộc trò chuyện đột nhiên bị gián đoạn khi Joshu chen vào và tra hỏi Josuke về bố với anh trai của cậu ta. Josuke còn chưa kịp hiểu tại sao Joshu lại phát rồ lên thì Daya đến và nói với anh rằng Hato đã dắt bố về nhà để ra mắt, bảo sao thằng cu em cưng của Hato lại sốt sáng thế. Nhưng rồi cả gia đình bỗng im bặt.
người bước vào không phải là một anh chàng cao giáo bảnh bao như Daya tưởng tượng. Thay vào đó là một gã lùn tịt, thừa cân với bộ ria mép hình móng ngựa xệ xuống và bộ đồ thể thao bạc màu. Hắn đeo kính râm rẻ tiền, cúi chào ông Norisuke, tự giới thiệu mình là Tamaki Damo, 23 tuổi, quản lý của một cửa hàng vệ sinh. Hato bước tới, giới thiệu từng thành viên gia đình với Damo. Bầu không khí càng trở nên ngượng ngập khi Joshu trong một khoảnh khắc bốc đồng giật phăng kính râm của Damo xuống, để lộ một mảng hói bóng loáng trên đầu lão. Damo không chút bối rối đưa cho Norisuke một hộp yokan làm quà lần đầu ra mắt. Đúng lúc đó, Kei Nijimura, người hầu của gia đình, ánh mắt sắc bén quét qua tay nắm cửa và hộp yokan. Cô nhíu mày nhận ra những dấu vân tay kỳ lạ, hơi bóng loáng như được phủ một lớp nhựa, xuất hiện trên cả hai vật. Norisuke cũng để ý, tay ông khựng lại trên hộp yokan, cảm giác bất an dâng lên. Khi Norisuke hỏi về cách họ gặp nhau, Hato thản nhiên dẫn Damo đến bàn ăn, ngồi xuống cạnh hắn. Với giọng tỉnh bơ, cô tuyên bố, bọn con gặp nhau gần đây thôi, tụi con đã làm chuyện đó 2 lần rồi. Cả căn phòng chết lặng, Joshu lại phá lên cười, nước mắt chảy ra vì không nhịn được. Điều đáng ngạc nhiên là trên chiếc vòng tay của Joshu cũng bất ngờ xuất hiện những dấu vân tay kỳ lạ, giống hệt trên tay nắm cửa. Damo cố ngồi lên ghế dành cho khách, nhưng không vừa, rồi vô tình làm gãy ghế. Norisuke cố đổi chủ đề để trò chuyện, hỏi Hato và Damo quen nhau như thế nào, vừa lau vài dấu tay trên cửa sổ. Tuy nhiên, ông không chịu nổi cảnh Hato và Damo hôn nhau, yêu cầu họ dừng lại. Tay Joshu trượt khi cố mở nút chai sâm panh. Nút chai bay ngang qua phòng, làm rối lại kiểu tóc chải của Damo. Joshu xin lỗi và nhận ra vòng tay của mình đã tuột khỏi cổ tay. Trong lúc đó, Josuke tiếp tục nói chuyện điện thoại với Yasuho, bảo cô gửi bức ảnh của Josefumi mà cô tìm thấy. Yasuho nghi ngờ, nói rằng Josefumi trông không giống Josuke. Hato khoe rằng Damo hay tặng mình mấy món đồ hiệu trị giá hàng triệu mà khách của anh ta để quên, khiến ông bố già ngán ngẩm. Nhưng cô kể lại rằng khi cô đang chụp ảnh trong studio bên cạnh cửa hàng của Damo, một chiếc vòng cổ bị đứt. Damo nhặt hết các mảnh và sửa lại, tặng chiếc vòng cho Hato. Hơn nữa, Damo còn khắc dòng chữ I love you trên vòng, khiến Hato bị cuốn hút bởi cử chỉ lãng mạn tuyệt vời này. Đó mới là lý do mà cô chấp nhận hẹn hò. Josuke thông báo sẽ ra ngoài một chút. Norisuke nhờ anh gọi Kei. Cùng lúc, Damo hỏi phòng tắm ở đâu. Joshu chỉ cửa bên phải trong hành lang. Ở sảnh, Josuke thấy khăn lau của Kei trên sàn, rồi dấu vết như thể cô đã trượt vào tường. Trong khi đó, Damo lại vào phòng bên tay trái thay vì phải, rồi bước ra. Joshu kiểm tra phòng chứa máy giặt và thiết bị ghi hình camera an ninh. Tủ khóa bảo vệ thiết bị camera bị phá, phần cứng bên trong cũng hỏng, và dấu vết nhựa với hình cánh tay ở khắp mọi nơi. Cùng lúc, fax cuối cùng được in ra. Dù cái tên là Josefumi Kujo, nhưng người trong ảnh lại là tên bạn trai của Hato. Khi Joshu mở cửa tủ để nhìn kỹ hơn, nhưng tay anh trượt vào tay nắm. Joshu vấp ngã khi cố tự giải thoát. Đầu đập vào vòi nước gần đó, vòi mở ra và nước chảy qua đầu cậu ta. Joshu định dùng stand để chạy đi tìm bố mình, nhưng chịu bất lực khi cả cậu và Nat King Cole đều bị tan chảy và hút vào vòi. Cậu ta nhận ra rằng lão kia đã làm gì đó với gia đình mình, và quả nhiên lão chỉ lợi dụng Hato để vào được trong nhà. Trong khi đó, Daya gần như mù, chỉ đọc được tên trên fax. Nhưng Hato nhận ra ảnh của Damo, yêu cầu xem tờ giấy, bị cô bé từ chối. Daya chạy sang phòng bên cạnh để đưa fax cho Josuke, nhưng khi Josuke nhìn cô đã ngã gục và tan chảy trên sàn. Josuke đứng sững, ánh mắt kinh hoàng khi Daya tan chảy thành một vũng chất lỏng bóng loáng trên sàn. Ở phòng gia đình, Tamaki Damo bước đến gần Hato. Giọng hắn ngọt ngào nhưng lạnh lẽo, nịnh bợ Hato để sai cô ta ra lấy tờ fax mà Daya đã chạy đi đưa cho Josuke. Hato vẫn ngây thơ trong tình yêu, gật đầu và rời đi, không nhận ra mối nguy đang rình rập. Norisuke tay cầm ly sâm panh, cố gắng giữ bình tĩnh bằng một ngụm rượu. Nhưng khi bọt khí nổi lên, da ông bắt đầu biến dạng, những nếp nhăn xoắn lại rồi chảy ra như sáp dưới ánh đèn. Ông ngã gục, cơ thể mềm nhũn như cao su, trong khi Damo thản nhiên bước qua, đôi mắt lóe lên tia ác ý. Ta đến trang viên Higashikata là để xử lý 3 vấn đề, hắn tuyên bố. Từ những dấu vân tay bóng loáng trên tay hắn, stand của hắn hiện ra, một thực thể với khả năng làm tan chảy bất cứ ai chạm vào dấu tay của hắn. Damo cúi xuống gần Norisuke, giờ đã trở thành một đống chất lỏng run rẩy trên ghế. Lão ta đang điều tra vụ mất tích của một kiến trúc sư, 2 anh em sinh đôi và một nhân viên bảo vệ. Lão cũng sẵn sàng loại bỏ kẻ đã gây hại tới những người đó. Lão hỏi ông về Kira, ngay cả khi ông chối rằng mình không biết đó là ai. Hắn bắt đầu kể lại câu chuyện từ đầu với những con cá chuồn kỳ lạ. Hồi tưởng đưa chúng ta về 2 năm trước. Yoshikage Kira, 27 tuổi, bác sĩ trên một con tàu chở hàng, đứng trên bong tàu giữa đại dương. Một thủy thủ hét lên khi một người đàn ông ngã nhào từ bong trên.
máu chảy lênh láng. Kira với ánh mắt sắc bén và thái độ bình tĩnh quỳ xuống kiểm tra nạn nhân. Sau một lúc, anh nhíu mày khi thấy vẫn còn vết máu trên sàn. Thủy thủ lắc đầu, bối rối vì chỉ có một người bị thương mà thôi. Kira đứng dậy, ánh mắt quét qua bong tàu, dừng lại ở một thùng hàng vỡ. Máu rỉ ra từ một tảng đá bên trong. Và khi nhìn kỹ, anh sững sờ nhận ra hình dáng con người ẩn trong đó. Một người đá. Cơ thể hóa đá như đang ngủ đông. Thùng này từ cảng Moresby, New Guinea. Khách hàng là công ty trái cây Higashikata. Và đây là đá cho vườn nhân tạo mà họ đã đặt. Cảnh chuyển về Morio. Kira giờ đang đứng ở bến tàu, quan sát từng chuyến hàng với vẻ cảnh giác. Trong một nhà hàng gần đó, anh bắt gặp Ojiro Sasame, một gã lướt sóng với mái tóc bù xù, đang cúi mặt ăn mì. Kira bước tới, giọng lạnh lùng đe dọa khiến Ojiro hoảng loạn bỏ chạy. Trong lúc vội vã, Ojiro va vào một khách hàng, làm cối xay tiêu rơi vào bát súp của người đó. Hạt tiêu nổi lềnh bềnh trên mặt nước. Kira quay lại bến tàu, ánh mắt anh bắt gặp Aisho Dainenjiyama, bước ra từ nhà chứa máy bay, nơi cất giữ những tảng đá kỳ lạ. Anh đã điều tra về hắn và xác định hắn có thể có đồng bọn và đang hợp tác cùng nhà Higashikata. Anh quyết định theo dõi Aisho, cuối cùng đánh cắp một thứ từ hắn, một quả Lokakaka. Khi quay lại, Kira thấy người khách hàng trong nhà hàng ban nãy đang dùng stand để vớt hạt tiêu ra khỏi bát. Trở lại hiện tại, trong nhà Higashikata, Josuke chạy ra tiền sảnh, hét lên với Hato là đừng chạm vào bất cứ thứ gì và cảnh báo rằng Damo đang tấn công gia đình Higashikata. Hato ngơ ngác, tay cô khựng lại gần bàn phách trên sàn. Josuke lao tới cửa kính, nhấc một chậu hoa gần đó và đập mạnh, hy vọng phá vỡ nó để trốn thoát. Josuke khuỵu xuống, cảm giác cơ thể bắt đầu mềm ra. Hato vẫn không hay biết, quay lại nhìn Josuke. Nhưng từ bóng tối sau lưng cô, có một luồng khí lạnh lẽo tỏa ra. Vitamin C, stand của Damo đã xuất hiện, đôi mắt hắn lóe lên tia sát ý. Một đoạn hồi tưởng trên bãi biển. Kiyomi Kujo bị hai người đàn ông tán tỉnh, nhưng họ bỏ đi khi thấy đồ chơi bên cạnh cô vì biết rằng cô đã có con. Kiyomi hét lên với con trai mình. Josefumi lúc đó còn nhỏ, không được chơi gần đống đá. Ngay sau đó, cô gọi điện cho sếp, bịa lý do xin nghỉ làm, nhưng vẫn bị sa thải. Khi Kiyomi quay đầu lại, cô nhận ra Josefumi đã biến mất. Lại gần đống đá, cô thấy cậu đang chết đuối giữa những con sóng. Nhìn ánh mắt tuyệt vọng của con trai, cô thoáng lùi lại, định để Josefumi chết đuối, nhưng rồi đổi ý và lao ra cứu cậu. Josefumi được đưa đến bệnh viện, nơi Holly chẩn đoán xương chẩm của cậu bị nghiền nát do va vào đá và nhờ con trai mình, Yoshikage, xử lý cục máu đông. Yoshikage Kira dùng Killer Queen thu nhỏ để cứu Josefumi rồi rời đi. Anh ta cảm nhận được sự mâu thuẫn ở Kiyomi. Khoảng năm 2009, cựu ngôi sao bóng chày Iwakiri Atsunori trao đổi 200 triệu yên với Aisho Dainenjiyama để lấy một quả Lokakaka. Aisho giải thích đặc tính trao đổi tương đương của quả này. Sau khi cân cây, Aisho rời đi với tiền, còn Iwakiri ăn quả Lokakaka. Cả hai không biết mình bị Kira theo dõi. Kira giải thích với Josefumi Kujo, lúc này là thiếu niên, rằng Iwakiri bị chấn thương ở vai, suýt hủy hoại sự nghiệp và Aisho đã tiếp cận anh ta để giao dịch. Trong trận đấu đó, cú ném đầu tiên của Iwakiri đạt 162 km/h, cho thấy anh đã hồi phục hoàn toàn. Kira tuyên bố sẽ ăn trộm loại quả kỳ diệu này, đề nghị hợp tác với Josefumi vì cây này sẽ kiếm bội tiền. Tuy nhiên, Josefumi đã biết về Rock Disease ảnh hưởng đến Holly. Cậu tỏ ra thông cảm với Kira và đồng ý vì lòng biết ơn với cô và Kira. Josefumi đề xuất không trộm quả mà lấy nguyên cành cây Lokakaka, thể hiện khả năng ghép thực vật bằng stand của mình. Nếu hai cành được ghép thích nghi được thì họ sẽ có được nhiều hơn là chỉ vài quả lẻ tẻ. Sau đó, Kira và Josefumi lập kế hoạch theo dõi Aisho để trộm cành cây. Cùng lúc đó, miệng của gã ngôi sao bóng chảy hóa đá và tan biến thành cát bụi. Aisho Dainenjiyama đang mua sắm trong một hiệu thuốc địa phương thì Josefumi Kujo đóng giả khách hàng, tỏ ra rất hào hứng với thuốc nhỏ mắt Aiaisia, công khai ca ngợi hiệu quả và độ hiếm của nó. Josefumi lấy hết các hộp thuốc trừ một. Yoshikage Kira cũng đi vào và hỏi ông chủ xem còn Aiaisia không, nhưng Aisho nhanh chóng lấy hộp cuối cùng. Trên đường đến một vụ mua bán khác, Aisho thử dùng Aiaisia cho mình. Ngay lúc đó, Killer Queen làm nổ lốp trước của một chiếc xe máy, gây tai nạn, thu hút sự chú ý của Aisho. Lợi dụng lúc này, Josefumi lén mở vali Aisho dùng để vận chuyển Lokakaka, trộm vài cành cây và thay bằng cành từ cây khác. Aisho không nhận ra vì tầm nhìn bị che bởi bong bóng. Josefumi và Kira sau đó rời đi, thành công trộm được cành Lokakaka. Ở hiện tại, Damo nhận xét rằng War Eyes đã thay đổi cảnh quan rất nhiều và tự hỏi điều gì đã xảy ra, khiến Norisuke bực mình. Damo hỏi Norisuke có biết gì về Lokakaka không.
Ông phủ nhận. Tiếp theo, Damo hỏi liệu ông có giết Yotsuyu Yagiyama không. Norisuke không trả lời kịp và Damo dùng tờ 1.000 yên cắt đứt tay trái ông. Có vẻ như stand của tên này còn mạnh mẽ hơn so với những tên địch trước nhiều. Ông Norisuke đau đớn hét lên. Damo tiếp tục đe dọa rằng sẽ làm điều tương tự với con gái ông, khiến Norisuke phải thừa nhận đã giết Yagiyama. Nhưng vậy chưa đủ, lão béo lại tiếp tục đe dọa, bắt ông phải khai ra ai đã cùng ông giết Yagiyama. Ngày 19 tháng 8 năm 2011, Yosefumi và Kira trở lại cảng sau khi ra biển để nói chuyện về Lokakaka. Ở nhà Kira, bà Holly pha trà và nói chuyện với Yosefumi. Cậu nói rằng mình từng là bệnh nhân của bà và bà cũng tỏ ra vui vẻ khi gặp lại cậu. Nhưng chỉ một lúc sau, bà đã mất trí nhớ và nhầm Yosefumi là con trai mình. Lúc này, Kira xuất hiện và nói mình mới là con bà, khiến Holly đau khổ bật khóc vì mình lại quên đi điều quan trọng nhất, những đứa con của mình. Yosefumi nói rằng quả Lokakaka gần chín, nhưng Kira khuyên không nên tiếp cận cho đến khi thu hoạch. Yosefumi thấy Kareda ở cảng, có vẻ như cô ta đang bám theo cậu, nhưng cô ta không phải muốn đe dọa. Khi Yosefumi buộc dây neo vào cọc, nó lập tức tuột ra. Thấy một con mòng biển trượt ngã, Kira nhận ra thuyền của họ trơn bất thường và phát hiện Tamaki Damo cùng Yotsuyu Yagiyama trong khoang. Damo tiết lộ họ phát hiện vụ trộm khi Lokakaka héo sau trận động đất và mất 4 tháng tìm kiếm. Cuối cùng tìm ra Kira. Kira cố tấn công bằng Killer Queen, nhưng Vitamin C làm anh, Yosefumi và cả stand của họ tan chảy. Kira và Yosefumi giờ bất lực khi Damo bắt đầu tra hỏi. Damo gấp tờ 1.000 yên một cách đáng ngại, dùng nó cắt gan Kira và lấy ra điện thoại từ phần cơ thể bị cắt. Nhưng dù đã kiểm tra điện thoại của Kira và Yosefumi, hắn vẫn không thấy dấu vết nào về Lokakaka. Damo nổi giận, gọi nỗ lực che giấu của cả hai là kiêu ngạo và vô dụng, rồi ném điện thoại vào Yosefumi, khiến chúng chìm xuống nước. Khi đã bình tĩnh lại, Damo tuyên bố sẽ giết một người và tha cho người kia. Hắn giải thích ai tiết lộ nơi ghép cảnh Lokakaka sẽ được tha hoàn toàn. Đẩy tờ 1.000 yên sâu vào đầu Yosefumi, Damo nói vì cậu không liên quan đến Holly. Hắn muốn tha cậu hơn và khuyên không cần mất mạng vô ích. Yosefumi nước mắt lăn dài, nhớ lại khoảnh khắc mẹ cậu suýt bỏ mặc cậu chết trên bờ biển. Tự nhủ mình luôn bị bỏ rơi, và giờ nếu cậu làm người đi bỏ rơi người khác cũng sẽ không quá độc ác. Trái với suy nghĩ của cậu, Kira bảo Yosefumi chuẩn bị chạy trốn, tự tin nói rằng đồng đội của họ sắp đến. Anh an ủi Yosefumi là vết cắt trên người anh cũng không ổn, cho dù anh có thoát cũng không sống nổi. Kira nói với Damo và Yagiyama đang ngạc nhiên rằng anh sẽ truy lùng từng người trong bọn chúng và chiếm lấy hết Lokakaka. Damo hoài nghi, nhắc họ chỉ có 2 người, nhưng Kira chế nhạo hắn vì hắn sẽ không bao giờ tìm được cảnh Lokakaka kia. Kareda xuất hiện gần thuyền, tưởng Yosefumi vừa gọi cô. Yagiyama dùng stand ghim cô xuống. Đúng lúc này, Kira xin lỗi Yosefumi vì kéo anh vào rắc rối, rồi kích hoạt stand đang ẩn trong tóc Kareda. Trước khi hai tên người đá kịp phản ứng, nó phát nổ. Cầu tàu, thuyền của Kira và nhiều công trình xung quanh bị phá hủy. Damo và Yagiyama bị hất văng, mất vài phút phục hồi sau vụ nổ. Cùng lúc, Yosefumi kéo Kira lên bờ xa về phía bắc, tuyệt vọng lôi thi thể tưởng chừng đã chết của anh đến nơi ghép cảnh Lokakaka. Khóc lóc thú nhận suýt tiết lộ bí mật cho đám người đá và cầu xin tha thứ. Cậu định cho anh ăn một quả Lokakaka để hồi phục. Yosefumi cố cho Kira ăn Lokakaka, nhưng anh không phản ứng, đã chết. Vẫn quyết tâm cứu, Yosefumi dùng soft and wet giúp Yoshikage ăn qua. Ở bến tàu, Damo đổi kế hoạch, quyết giết cả hai. Hắn gọi Aisho và anh em Apex tìm kiếm khu vực, canh chừng ga tàu và bệnh viện. Trong khi đó, Kareda trốn dưới nước và nghe được tất cả. Hiện tại, Josuke cố đẩy cửa trước mà không chạm vào bằng cách dùng bong bóng bảo vệ, nhưng chúng trượt đi, tay anh chạm cửa. Vậy là anh cũng gần rơi vào đường cùng. Josuke hỏi Hato đang kinh ngạc rằng cô có cho phép anh giết Damo không. Anh cảnh báo cô không chạm vào bất cứ thứ gì ở đây, vì chỉ cần chạm vào những nơi bị bao phủ bởi vết vân tay này thì cô sẽ bị tan chảy như anh hiện tại. Anh hiểu rằng mục tiêu của Damo hiện tại là anh của trước kia và lão sẵn sàng tiêu diệt cả nhà Higashikata. Quay lại hồi tưởng, vết thương của Kira đã khép lại, nhưng anh vẫn không có dấu hiệu của sự sống. Ngược lại, Yosefumi bắt đầu hóa đá. Yosefumi nhận ra đây chính là trao đổi tương đương. Cậu tiếp tục cố đánh thức Kira. Trong khi đó, Yagiyama đi dọc bờ biển, nói chuyện điện thoại về dư chấn sau vụ nổ và cảnh báo sóng thần. Yagiyama tìm thấy vết máu, lần theo chúng để tìm đến chỗ hai người. Yosefumi kiểm tra sau đầu Kira, thấy nhiều mảnh vỡ găm sâu vào hộp sọ. Tuyệt vọng nhấn chìm cậu khi nhận ra Kira đã bảo vệ cậu khỏi vụ nổ.
Khi Josefumi nhìn quả Lokakaka thứ hai và duy nhất còn lại, anh thấy anh em Aphex tiến đến từ rừng. Họ xác nhận với Yagiyama vị trí Lokakaka, lao vào tấn công hai người. Tên em trai đá quả bóng về phía Josefumi, nhưng nó bay đi khi cậu bơm bóng vào. Cậu giúp đá gãy chân hắn. Tên anh trai khóa tay Josefumi, cậu đáp trả bằng cách làm vỡ bóng gần cành cây, khiến nó đâm xuyên vào đầu anh ta. Bị vô hiệu hóa, anh em Aphex bị Soft and Red đập xuống vực. Josefumi lấy quả Lokakaka cuối cùng từ cành, nhận thấy các phần cơ thể của anh chạm vào Kira, đang trao đổi không rõ lý do. Cậu bẻ quả Lokakaka ra, nói với Kira rằng anh không kéo mình vào rắc rối, mà cậu chỉ muốn phục vụ Holly, người đã cứu mình khi xưa, ngay cả khi chính mẹ đẻ của cậu đã từ bỏ cậu. Đó chính là điều khiến cậu hạnh phúc. Và nếu chỉ có một người được sống, Josefumi muốn đó sẽ là đứa con quý giá của bà Holly. Josefumi cho Kira ăn quả thứ hai, chạm vào anh để tiếp tục trao đổi tương đương giữa cơ thể họ như tự hy sinh. Cậu nói rằng nếu chỉ có một quả Lokakaka, cậu sẽ lập tức đưa nó cho bà Holly để cứu bà. Khi mà đất ra ở dưới chân, Josefumi nói rằng cành cây Lokakaka được ghép vẫn khỏe. Kira sẽ cần trồng quả khác cho mẹ của anh. Trong nhà Higashikata, Norisuke và Tsurugi nhận ra động đất. Quay vào nhà, động đất tạo khe nứt dưới Josefumi và Kira. Họ rơi xuống đáy khe. Một con chó hoang nhặt mảnh Lokakaka còn sót lại. Hai người chìm xuống dưới đất. Tại nhà Higashikata, Damo ném vài con cá vào Norisuke để chúng bơi trong người ông, và Damo thích thú quay cảnh đó bằng điện thoại một cách bệnh hoạn. Quay lại vấn đề, Damo hỏi tung tích của Josefumi Kujo. Giọng điệu chắc chắn rằng anh còn sống, bởi chúng chỉ tìm thấy xác của Kira chứ không thấy được xác của Josefumi. Khi Norisuke nói không biết Josefumi là ai, Damo nổi giận, nhét thêm cả vào tai ông rồi đấm ông. Đe dọa giết cả gia đình nếu không khai ra. Lão tra tấn Norisuke bằng cách dọa sẽ giết Hato ngay trước mặt ông. Sau đó Damo gọi Hato vào phòng. Hato vẫn không tin lão sẽ hại gia đình mình dù Josuke đã giải thích. Trong khi đó, Norisuke không chịu nổi ý nghĩ gia đình bị giết, đau lòng tiết lộ rằng Josefumi có thể là Josuke. Giải thích với Damo rằng anh được tìm thấy gần suối nơi Yoshikage Kira chết. Mất trí nhớ có thể do sức mạnh của Lokakaka. Thậm chí Josuke còn là một người dùng stand. Hato xông vào hỏi Damo đang làm gì, nhưng lão lập tức làm cô tan chảy. Đá cô dính vào tường khiến ông Norisuke đau khổ. Lão chạy đến sảnh và xác nhận Josuke chính là Josefumi. Damo tấn công Josuke bằng vitamin C. Josuke dùng Soft and Wet phản công nhưng bị tan chảy quá mức, nhanh chóng bại trận. Damo mê mẩn ứng dụng mới của Lokakaka khi nó có thể ghép hai người thành một. Lão cắt gan Josuke giống như cách lão đã từng làm với Kira, chuẩn bị cắt cổ anh. Tuy nhiên Damo bất ngờ thấy Hato ngoài sân. Một bong bóng đã bọc lấy cô và đưa cô qua ống khói. Hato đau lòng đâm Damo liên tục bằng gót giày kéo dài. Cô đã tin tưởng lão thật lòng cho đến khi lão dùng stand lên cô. Bất ngờ trước sức mạnh của cô, Damo trốn chui lùi và cầu xin Hato dừng lại, nói rằng lão vẫn yêu cô thật lòng. Lúc này Hato đang dùng gót giày trèo lên mái, bên cạnh cô là bóng của một stand. Josuke đánh giá tình hình, anh kết luận đám người đá chẳng còn lại tên nào. Damo là thủ lĩnh và thành viên cuối cùng còn sống, bởi nếu còn thì chúng đã tới đây. Và như thế thì Damo cũng sẽ ăn chắc phần thắng. Nhưng vì chỉ còn một mình lão, anh cảnh báo Damo Hato đang trên mái nhà ngoài tầm vitamin C sẽ hạ lão. Damo nhìn Josuke lai giữa Yoshikage Kira và Josefumi Kujo, suy nghĩ về việc khả năng của Lokakaka sẽ sinh lợi đến thế nào với đám đại gia, khiến hắn tự tin đánh bại Hato. Nghe cô bước trên mái, lão coi thường sự tự tin của cô, cho rằng đây cũng chính là điểm yếu của Hato. Lục hộp dụng cụ, Damo lấy bật lửa và ném ông Norisuke vào ống khói rồi châm lửa. Hắn định lợi dụng sự tự tin của Hato rằng cô an toàn khỏi vitamin C, đốt cháy Norisuke để lây nhiễm sức mạnh của hắn. Lén phát tán dấu tay vitamin C lan ra ngoài các mảnh cơ thể của Norisuke. Tiếng kêu của Norisuke dụ Hato đến gần. Damo tuyên bố thắng lợi nhưng bất ngờ bị đâm xuyên đầu từ mái nhà. Hắn phát hiện quá muộn rằng Josuke giấu bong bóng trong gan bị cắt, dùng chúng báo vị trí cho Hato. Bị Hato đâm lần nữa, Damo buộc phải chạy trốn. Mọi người trở lại bình thường an toàn. Josuke ngay lập tức đuổi theo Damo, dồn hắn vào góc. Damo cầu xin tha mạng, nhắc đến Holly và dụ Josuke hợp tác với hắn, nhưng bị Soft and Wet đấm vào đầu, kết liễu. Josuke giờ đã biết danh tính cũ là Josefumi Kujo. Jobin ngồi trong xe ô tô, chứng kiến Damo bị Josuke giết. Tại nhà tù Stone Ocean, một người phụ nữ hoàn tất thủ tục ra tù, nhận lại đồ đạc và tiền công 15 năm làm việc trong tù. Có vẻ bà khá được lòng các quản giáo ở đây, họ tiễn bà đi trong sự chúc phúc.
Mặc quần áo, bà lấy điện thoại giấu trong bộ bài, gọi Jobin đón. Muốn giữ bí mật chuyện ra tù với gia đình để làm ông Norisuke bất ngờ. Cất điện thoại vào bộ bài, bà được tiết lộ là Kato Higashikata, vợ của Norisuke. Trong khi đó, dù đã quay lại hình dáng bình thường, nhưng thay vì trở lại phòng khách nhà Higashikata, Joshu lại lạc trôi ra cống thoát nước giữa đường. Sau khi đánh bại Tamaki Damo, Josuke chấp nhận danh tính thật là sự kết hợp giữa Josefumi Kujo và Yoshikage Kira. Câu chuyện chuyển sang 2 tuần trước khi Kato trở về nhà Higashikata từ nhà tù. Joshu nói chuyện với cha, xin tiền mua nước hoa chính thức của thần tượng Nanami Reina, cùng ảnh, quạt giấy và vòng tay. Norisuke khuyên cậu ta nên tự kiếm việc mà làm thay vì xin tiền, nhưng Joshu phớt lờ. Norisuke nhượng bộ, đưa Joshu 10.000 yên. Sau đó tại buổi gặp thần tượng, Joshu do dự chọn hàng hóa thì một thanh niên chèn ngang mua hàng loạt. Joshu quát anh ta xếp hàng lại. Khi người đó rời đi, Joshu thấy ví trên quầy, nhanh chóng trộm và chạy vào nhà vệ sinh. Kiểm tra ví, cậu ta lấy 2.240 yên và thẻ tín dụng. Đoán người này cuồng Nanami Reina, Joshu dùng số pin dựa trên âm tiết tên cô, rút thành công 500.000 yên từ tài khoản. Cậu ta sung sướng rời đi rồi bẻ gãy tấm thẻ tín dụng của gã xấu số. Joshu định mua đồng hồ đắt tiền bằng 500.000 yên mới thó được, nhưng chủ cửa hàng phát hiện vết xước trên kính, từ chối bán, hứa thay cái mới sau 10 ngày và hoàn tiền đầy đủ. Joshu nhận lại 500.000 yên nhưng phát hiện thêm 10.000 yên thừa. Toát mồ hôi lo lắng, vội giờ đi đếm lại tiền trong nhà vệ sinh. Có lẽ là do ông chủ đã quen thanh toán thẻ nên mới hoàn tiền thừa cho cậu ta, khiến cậu ta sướng run người. Cậu ta lập tức chạy đi xem phim cướp biển của Johnny Depp W, mua thêm tận 2 cái ghế, không bị ai quấy rầy. Sau đó cậu ta lại may mắn trúng tượng Jack Sparrow W từ vé sổ số rạp, bán cho một người với số tiền lớn. Đêm đó, tại một nhà hàng sang trọng, Joshu tìm thấy tóc trong đồ ăn nên được miễn phí và bồi thường tiền. Joshu thấy lạ vì tiền cứ tăng, dù cậu ta tiêu liên tục, nhưng cậu ta chỉ nghĩ là mình may mắn thôi. Cậu ta đến một phòng hát, gọi những em đào nóng bỏng nhất rồi mời họ uống sâm panh vàng và hát karaoke. Nhưng khi thanh toán, ông chủ gọi Joshu vào phòng, hỏi cậu ta kiếm được số tiền này ở đâu. Joshu nhận hóa đơn 540.000 yên, nói tiền là tiền. Cậu ta kiếm được ở đâu thì có quan trọng gì khi mà cậu đã trả đủ tiền cơ chứ. Ông chủ trở nên căng thẳng hơn, cáo buộc rằng Joshu lấy tiền từ Milagroman. Joshu phủ nhận chẳng biết Milagroman là thằng quái nào. Ông ta tiếp tục buộc tội cậu, nói sẽ không nhận đống tiền này của cậu ta nên đã trả lại 540.000 yên kèm lãi. Ông ta nói rằng Joshu sẽ là người duy nhất phải xuống địa ngục. Joshu hét vào mặt chủ và tay sai, khẳng định tiền của cậu là tiền sạch. Tên trùm ra lệnh nhét một cái túi đen cho Joshu, nhưng cậu ta đã dùng nắp king kho tháo tay chúng, vít lại với nhau rồi chạy thoát với đống tiền. Joshu núp cạnh máy bán hàng và đếm tiền. Cậu ta nhận ra ông chủ không những không lấy tiền mà còn thừa thêm tiền, và trong túi đen có khoảng 50 triệu yên. Lo lắng về tài sản tăng vun vụt một cách kỳ lạ, Joshu nhớ lời ông kia nói về Milagroman, nhưng cậu ta quyết định gạt đi, mua nước từ máy bán hàng rồi nhận ra tiền thối lại còn nhiều hơn tiền cậu bỏ vào. Joshu ngạc nhiên nhận ra máy bán hàng trả lại nhiều tiền hơn, và hiện tượng này xảy ra ở mọi máy mà cậu ta dùng. Nghi ngờ, cậu lấy 2 tờ tiền từ trong túi kiểm tra, nhưng cậu không thấy có gì khác so với tiền thường. Vẫn có mùi hương giống tiền thật. Cậu ta nghĩ lại về lúc mà mình bắt đầu tự dưng có một đống tiền. Đó là khi cậu ta trộm được 500.000 yên từ thẻ tín dụng mà gã fan cuồng bỏ quên. Nhưng chúng không phải tiền giả, nên chắc là chẳng có gì bất thường. Điều khó khăn nhất bây giờ là việc cái túi tiền nặng đến mức sắp rách thôi. Cậu ta cá bừa 50.000 yên trực tuyến vào đua thuyền, bất ngờ thắng 3.100.000 yên. Joshu reo lên vì một ngày hên bất ngờ, nhưng túi tiền đột nhiên co lại để lộ tiền. Dù thử mọi đủ cách, cậu ta vẫn không đóng túi được nên phải đến tủ khóa xu nhét tiền vào. Cậu ta đẩy túi vào, kinh ngạc thấy tất cả số series tiền đều kết thúc bằng 13R. Như thể đã có ai sắp đặt điều này vậy. Khi đóng tủ, nó quá tải đến mức bùng hết ra, làm rơi túi và thêm xu. Một số tờ tiền bay đi, nhưng cảnh sát và người qua đường chỉ nhặt trả lại mà không hỏi gì. Trái ngược với điều mà Joshu lo lắng. Hơn cả thế, số tiền mà họ trả lại cho cậu ta còn nhiều hơn số tiền mà đã bay đi mất. Joshu gọi taxi nhưng bị từ chối. Cậu ta sẵn sàng trả trước 50.000 yên thì mới được tài xế chấp nhận. Nhưng một lúc sau, tên tài xế lá vào cổ đóng, nhận ra không thể đi thêm. Hắn ta trả lại tiền xin lỗi nhiều gấp 10 lần. Joshu nghi ngờ từ chối nhận. Hai bên giằng co qua lại, rồi Joshu vô tình tốt vài tờ bằng bật lửa trong túi tài xế. Tờ tiền bùng cháy, nhưng Joshu lại thấy chúng nhân lên nhanh chóng, chôn vùi cậu dưới đống tiền. Joshu bị Norisuke đánh thức trong phòng, đuổi cậu ta đi. Cậu ta hỏi mình đã mơ thấy đống tiền hay gì, nhưng khi cậu ta mở cửa phòng,
một đống tiền đuôi 13R xông ra đè bẹp Josu. Sau đó, khi người bị Josu trộm ví, Jaihei Nigatake, về nhà, thì Josu xuất hiện đấm hắn ta. Jaihei cảm tạ Josu, đoán rằng hẳn là Josu đã tiêu hủy số tiền nên mới tìm đến hắn. Hắn giải thích tiền của Milagroman là lời nguyền truyền từ người này sang người khác. Hắn nhận từ một kẻ vô gia cư ở châu Âu vào 2 năm trước. Lời nguyền khiến người sở hữu trở nên giàu có nhưng không dùng tiền bình thường được, chỉ thoát được bằng cách đợi người khác lấy và phá hủy hoặc trả lại chủ cũ, nên hắn cố ý để thẻ tín dụng bị trộm. Jaihei nói tiền của Milagroman là bí mật công khai, không một ai nói ra nhưng tất cả mọi người đều biết. Hắn kể truyền thuyết tiền thuộc về một chùm buôn vũ khí, phát điên vì thù kiện, giết gia đình, đốt hết tài sản trừ một tờ tiền cháy xém. Jaihei khuyên Josu không nên mua gì vì số tiền chỉ ngày một tăng lên chứ không hề giảm. Hắn cúi đầu cảm ơn, cười thầm, mở chai nước ép dưa. Lúc này, Josu tiết lộ cậu ta đã dùng nut king code vít vài tờ tiền vào chai. Jaihei vô tình mở nó ra và bị Josu đẩy vào phòng, khóa chặt lại. Hắn đã nhận lại lời nguyền. Josu thoát khỏi lời nguyền khi Jaihei bị tiền Milagroman nhấn chìm. Trên đường về, Josu chế giễu một nhóm thần tượng, nhưng cũng tự nhận thức được là mình không bằng họ. Lầm bầm, mình cũng phải đặc biệt theo cách nào đó. Tại bệnh viện đại học Morio, Josuke thấy Holly bất tỉnh, bị buộc vào giường trong một phòng đầy bụi ở khu vực bỏ hoang. Anh giận dữ chất vấn bác sĩ về điều kiện sống của Holly. Khi bác sĩ hỏi anh có phải người thân không, Josuke xác nhận anh là con trai bà. Bác sĩ giải thích đã không ai trả viện phí cho bà Holly từ tháng 8 rồi và tiền trong bảo hiểm cũng đã cạn. Tình trạng của bà cũng xấu đi nhiều, thậm chí bà còn ảo tưởng ngón tay là thức ăn và cắn mất 6 ngón, buộc bác sĩ trói và tiêm an thần cho bà. Điều trị chỉ trì hoãn bệnh và trừ khi ai đó trả 120.000 yên mỗi đêm, bệnh viện sẽ không tiếp tục điều trị cho bà. Nhìn Holly, Josuke buồn bã, nhận bà là mẹ và xót xa cho tình trạng của bà. Anh khóc, hứa với bác sĩ rằng mình sẽ trả viện phí. Ngoài ra, anh còn đe dọa họ rằng nếu có điều gì không hay xảy đến với bà Holly thì anh sẽ không để yên cho họ. Anh hiểu rằng giờ mình không cần quả Lokakaka mà cần cả tiền. Tại nhà Higashikata, Josuke trở về. Norisuke bắt đầu bài tập thở buổi sáng. Daya nhắc đến DVD thể dục của Miki Ryosuke. Norisuke đi tìm nhưng không thấy và có một ai đó đưa cho ông. Mọi người mất một lúc mới nhận ra có người lạ ở trên ghế. Norisuke hoảng loạn, vấp ngã khi nhận ra, hỏi rằng tại sao bà lại vào được nhà của họ. Tất cả đám con nhà Higashikata đều không biết đấy là ai, ngạc nhiên khi bố mình có vẻ quen bà ta. Kato trách Norisuke không nhắc đến bà, thậm chí ông còn không cho đám con xem ảnh gia đình mà có hình bà. Bà nói rằng cả Daya, Josu và Hato đều đã lớn, tiết lộ mình là mẹ của chúng. Norisuke trách Kato không thông báo gì, nhưng bà biện minh muốn gặp con ngay sau 15 năm tù. Hato nói với Josuke rằng đó là mẹ họ. Bà ấy đã đi tù vì giết một đứa trẻ. Khi ấy, Josu chỉ mới 3 tuổi, còn Daya thì mới sinh ra. Không nào núng, Kato đòi bồi thường vì bà cho rằng sự thành công của công ty Higashikata là nhờ có bà. Daya tò mò được mẹ gọi ôm, nhưng Josu đẩy ghế làm Kato ngã. Josu khiêu khích, dùng stand lột đồ mẹ mình như một cách để trả thù người mẹ đã đi tù của mình. Những lá bài của Kato rơi là tả. Bà cầu xin họ hãy nhặt chúng hộ bà vì chúng rất quan trọng với bà. Dù Hato đã ngăn, nhưng thằng ngu Josu vẫn tò mò nhặt lên. Một cái chân ghế bật ra từ lá bài, đập thẳng vào mặt cậu. Tức giận, Kato mắng Josu xem thường bà. Phẫn nộ vì tình yêu gia đình không được đáp lại, Kato bỏ đi. Jobin lúc này mới xuất hiện, bình thản tiết lộ rằng gã là người cho bà vào. Thái độ của cậu cả khiến Norisuke lo lắng không biết Jobin định làm gì. Josuke nhờ Norisuke dạy anh đi xe máy trong gara. Daya cũng đòi học theo, nhưng ông Norisuke dỗ ngọt để cô không làm ầm lên rồi dắt Josuke đi. Khi ông Norisuke đã yên vị trên con xe oách xà lách, thì Josuke mới thừa nhận rằng thực ra anh không quan tâm đến xe mà chỉ muốn nói chuyện riêng với Norisuke mà không ở gần gia đình Higashikata. Anh chỉ cho Norisuke xem ảnh từ camera an ninh nhà Higashikata lúc 4 giờ 8 phút sáng. Norisuke sốc khi nhìn thấy một tảng đá dường như biến thành Jobin. Kiểm tra cành cây trong vườn, có vẻ như đang tìm cây Lokakaka. Norisuke khó tin rằng Damo còn đồng minh. Tuy nhiên Josuke khẳng định có bằng chứng Jobin hợp tác với Damo, tin rằng Jobin rửa tiền qua cái tiệm trái cây của Norisuke để nhập Lokakaka vào nước. Ông Norisuke rất bất ngờ khi trong ảnh lại là thằng con mình. Norisuke tức giận vì Josuke buộc con trai lớn của mình, tin rằng Jobin chỉ đang đi kiểm tra cây trong vườn vào buổi sáng thôi. Nhưng Josuke không để ý, anh chỉ tập trung vào quyết tâm tìm cây Lokakaka để cứu Holly. Anh tuyên bố rằng sẽ tìm nó một mình và sẽ không giao Lokakaka cho bất kỳ ai. Nhưng ông Norisuke đã ngăn anh lại.
giải thích vì War Ice làm đất di chuyển. Ông không phân biệt được cây ghép với cây thường, nhưng biết nó ở đâu đó trong vườn nhà Higashikata. Norisuke nghĩ đến Tsurugi bị bệnh, cảm thấy tội lỗi để Josuke đi một mình, đưa anh điện thoại chứa ảnh của một chuyên gia thẩm định cây mà chỉ ông biết. Thậm chí ngay cả người thừa kế, tức là Jobin, cũng không được biết đến người này. Người này có thể nhận ra cảnh ghép. Josuke nhận lời khuyên và đi gặp ông ta, dặn dò Norisuke cẩn thận không để Jobin phát giác ra kế hoạch. Khi Josuke rời đi, Norisuke thấy Kato thư giãn trên võng trong vườn. Ông giận dữ hỏi bà đang làm gì ở đây. Ông cảnh cáo bà, nói sẽ không cho bà gì, yêu cầu bà biến khỏi tầm mắt mình. Khi ông Norisuke đã bỏ đi, Kato gọi cho Jobin, báo rằng cha gã và Josuke đang lập kế hoạch bí mật gì đó, và còn nhắc rằng Josuke lén lút rời đi với một chiếc điện thoại mà Norisuke đưa cho. Jobin cảm ơn mẹ, nhớ lại lúc thấy Josuke giết Damo. Jobin lái xe đến một đền thờ, đeo găng, ném gà rán xuống cạnh ao. Sau khi tạo tiếng động bằng miệng, một người đá không tay chân xuất hiện, cố cắn gã. Jobin né, đưa xô gà rán cho hắn. Gã nói rằng Damo và đồng minh đã chết, nên gã muốn nhờ tên này một việc. Cùng lúc, Josuke nhận thư từ một cậu bé đưa thư về Higashikata Josuke. Cậu bé nói rằng có một người đàn ông ở một góc phố cho cậu tiền để giao thư. Josuke thắc mắc ai gửi lá thư này cho mình. Anh đưa nó lên về phía ánh sáng, thấy vết răng lạ ở trên góc phong bì, lập tức ném xuống đất. Sợ hãi, anh thấy rằng bức thư này không an toàn. Anh còn cảm nhận vật nhỏ cứng bên trong. Đột nhiên, cậu bé đưa thư quay lại bước về phía Josuke. Trong một thời điểm không xác định ở quá khứ, một người đàn ông và bạn gái nằm trên cỏ. Anh kể với cô về giấc mơ bị kẹt cùng nhau trên dạn san hô xanh. Anh miêu tả về một cuộc đời như mơ với cô bạn gái ở nơi ấy và bày tỏ rằng mình rất muốn đến đó, rồi tiếp tục đọc sách. Đột nhiên, anh nhận ra bạn gái đang tiến gần một bộ ngắt điện. Hoảng loạn lao đến chặn đường để cứu cô khỏi bị điện giật. Không may, anh vô tình chạm vào máy phát điện. Bị điện giật, anh mất hết tay chân, cơ thể phần nào vỡ vụn, trơ mắt nhìn bạn gái bỏ đi mà không mảy may quan tâm đến mình. Hiện tại, người đàn ông đó là cái tên không tay chân ở tập trước, nói rằng mình giờ hạnh phúc sống ở đền Mitsukabe cô độc này, không quan tâm đến thế giới bên ngoài. Anh ta cũng không quan tâm đến việc những người đá kia đã chết, vì đó là lựa chọn của họ khi kinh doanh quả Lokakaka và rửa tiền bất hợp pháp. Jobin không bỏ cuộc, đưa ảnh Yoshikage Kira và Josefumi Kujo, giải thích họ dùng Lokakaka cải tiến để trao đổi tương đương, phục hồi lại ngoại hình như xưa. Jobin cầu xin giúp đỡ. Người đàn ông tên Dolomite tỏ ra hứng thú để lộ stand của mình. Cùng lúc, Josuke quan sát cậu bé giao thư kỳ lạ, chậm rãi quay lại gần anh. Nghi ngờ, anh nhìn quanh nhưng không thấy gì, ra lệnh cậu bé dừng lại, hỏi rằng ai là người đưa thư. Cậu không phản ứng, tiếp tục đi tới, va vào bảng dừng xe buýt. Lạ lùng thay, cậu cố tiến lên đập mặt vào bảng, suýt làm lòi cả mắt nhưng vẫn không dừng lại. Hành vi của cậu ta giống như một con zombie vậy. Sốc, Josuke đến giúp thì cậu bé lách qua bảng, cố tiến tới chỗ anh. Soft and Wet làm cậu ngã. Josuke tránh để cậu ta chạm vào mình bằng cách bước ra đường. Dù đầy máu, cậu vẫn đứng dậy đuổi theo. Một xe hơi chen giữa hai người. Tài xế, một phụ nữ trưởng thành, mắng Josuke vì đứng trên đường, khiến bà ta suýt cán anh. Khi bà ta phàn nàn, cậu bé đập đầu vào cửa kính xe. Josuke nghi ngờ chiếc răng trong thư liên quan đến hiện tượng này. Có vẻ như đây là một trận đấu stand. Bà già mở cửa sổ quát cậu bé đưa thư, nhưng cậu ta không quan tâm mà trèo vào xe để chạm vào bà. Soft and Wet đổ cà phê vào mắt cậu để làm mù tạm thời. Josuke kéo bà ra khỏi xe. Cậu bé lập tức ngã khi bò được ra ngoài, nhưng khi đứng dậy thì Josuke đã biến mất. Cậu ngã quỵ khi đám đông tụ tập xem sự việc. Josuke nấp sau tường quan sát từ xa. Anh dùng bong bóng giấu chiếc răng, suy nghĩ về vụ tấn công, tự hỏi ai tấn công mình khi Tamaki Damo không còn đồng minh nào có stand cả. Và anh chưa tìm được Lokakaka nên không có lợi ích gì. Josuke nghi ngờ ai đó muốn ngăn anh gặp chuyên gia cây, nhưng anh cũng nhận ra là làm gì có ai biết anh đang tìm ông chuyên gia kia ngoài Norisuke đâu nhỉ. Dòng suy nghĩ bị gián đoạn khi thấy bà già ban nãy cũng trở nên hung dữ, trèo lên tường tiến đến anh một cách đe dọa. Dolomite đập miệng vào đá, làm một chiếc răng văng ra. Jobin khen người đá này chọn lựa tốt, nói rằng ai cũng cần vượt qua trở ngại để hạnh phúc. Gã đưa ảnh Josuke cho Dolomite xem lại. Gã biết rằng Josuke đang tìm người có thể giúp anh tìm cảnh ghép theo sự chỉ dẫn của Norisuke, nên bọn chúng phải ngăn Josuke tìm đồng minh bí ẩn đó. Jobin cẩn thận bỏ răng Dolomite vào phong bì. Dolomite hỏi liệu có sao không nếu điều tệ hại xảy ra với Morio, nhưng Jobin không quan tâm. Gã ta nhấn mạnh rằng dạng san hô xanh trong mơ ước của Dolomite phụ thuộc vào Lokakaka. Quay lại tình thế của Josuke, người phụ nữ trưởng thành suýt đâm xe vào anh đã trở nên hung dữ như cậu bé đưa thư,
như thể họ mắc phải dịch bệnh zombie vậy. Josuke thấy cậu bé tỉnh lại, hiểu cơ chế hoạt động của chuyện này. Cậu bé đã chạm vào chiếc răng nên bị điều khiển, và cậu đã chạm vào bà béo này nên giờ nó dịch chuyển sang bà ta. Tuy nhiên bà ta lập tức tấn công, buộc anh phải tránh đi bằng mọi cách để không chạm vào bà. Từ từ rút lui, Josuke dùng nắp thùng rác làm khiên, rồi Soft and Wet tấn công bà ta. Dù anh có cố chạy và đi tìm người dùng stand đó, người phụ nữ đuổi theo với tốc độ đáng kinh ngạc, khiến Josuke chẳng kịp suy nghĩ. Josuke nhảy lên giàn giáo để tránh bà không thấy anh nữa. Tưởng chừng như đã an toàn, Josuke không nhận ra giọt máu của anh rơi lên giàn giáo, khiến bà ta lập tức phát hiện. Người phụ nữ túm lấy giày anh, trèo lên tấn công tiếp. Josuke vứt luôn đôi giày đi, nhảy xuống, nhưng anh nhanh chóng đuổi theo và ôm chầm lấy anh. May mắn chỉ túm anh qua tấm nhựa. Tuy nhiên, anh vẫn bị kẹt và tấm nhựa rách vì bà ta dùng răng cắn, để lộ ra cái lưỡi đầy máu thẻ ra. Josuke sử dụng Soft and Wet để lấy một cái xẻng đập bà vào trong tòa nhà qua cửa sổ rồi thoát ra ngoài. Dù đã không còn thấy anh, nhưng bà ta vẫn đập đầu qua bức tường để tới chỗ anh. Anh nhận ra rằng người sử dụng stand này có thể ở một nơi rất xa, chứ không cần ở phạm vi gần, và hắn ta đang ngăn cản anh đến gặp chuyên gia thực vật. Bên trong tòa nhà, 3 tên côn đồ quan sát người phụ nữ đập đầu vào tường. Bối rối, chúng quyết tâm cướp tiền của bà. Một cô gái trong nhóm đã quay phim sự việc. Josuke chạy trên phố, quyết định gọi đồng minh. Anh định gọi Norisuke nhưng đổi ý vì nghĩ rằng kẻ thù có thể liên quan đến nhà Higashikata. Vậy nên gọi cho ông có lẽ sẽ không an toàn. Anh gọi cho Yasuho giải thích tình hình, bảo Yasuho điều tra chiếc răng ở bến xe buýt đền Ryusho và dặn cô tuyệt đối không được chạm vào. Yasuho lập tức đi điều tra. Josuke ở giữa đám đông giật mình khi một người phụ nữ ngẩn ngơ bước về phía mình. Anh cũng thấy một người đàn ông đi tới đầy đe dọa, phòng thủ, nhưng cả hai chỉ là người qua đường bình thường. Tuy nhiên, Josuke vẫn ở vị trí nguy hiểm. Josuke mua đôi giày mới ở cửa hàng, nhưng tình thế vẫn còn nguy hiểm. Anh không thể phân biệt được ai trong đám đông bị stand địch lây nhiễm. Anh nghi ngờ tất cả mọi người đến gần mình. Với stand này, Josuke nhận ra kẻ thù sẽ gây hỗn loạn trong thị trấn. Suy nghĩ bị gián đoạn khi anh thấy một tên côn đồ lại gần. Người nhiễm mới, một phụ nữ đeo vòng cổ ngọc trai đầy máu cướp từ bà béo kia, tấn công Josuke. Sau khi vô hiệu hóa cô ta bằng tay không nhưng vô ích, Josuke chạy trốn và bị cô ta đuổi theo. Trong lúc này, người nhiễm va vào nhiều người, rồi bị xe máy cán chết. Nhưng giờ, một người chạy bộ giờ trở thành người nhiễm, tiếp tục đuổi theo Josuke. Mọi chuyện dường như không có hồi kết. Người đàn ông điên cuồng đuổi theo, không quan tâm đến việc mình mất tay khi vô tình đút vào xe đạp. Khi Josuke nhảy qua hàng rào, hắn ép mặt vào dây thép mạnh đến mức tự cắt mặt, máu bắn về phía Josuke. Soft and Wet tạo bong bóng bảo vệ anh, nhưng máu vẫn bắn vào mặt của một đứa trẻ đi xe đạp. Đứa trẻ trở thành người nhiễm mới. Josuke dùng bong bóng nâng cậu lên, cướp xe đạp, tạo khoảng cách xa nhất có thể. Đến giờ phút này, Josuke chỉ còn hy vọng Yasuho có thể tìm ra kẻ thù. Cùng lúc, Yasuho đến bến xe buýt, tìm thấy chiếc răng. Cô dùng Paisley Park điều tra, nhưng thay vì tra hồ sơ nhà sĩ, nó xâm nhập máy chủ cảnh sát địa phương, phát hiện nhiều vụ giết động vật nhỏ quanh đền Mitsukabe. Một nghi phạm là Masaji Dorokoma, 39 tuổi, không bị cảnh sát tìm thấy, nhưng chiếc răng khớp với dấu răng của hắn. Yasuho xác định kẻ thù, nhưng cô vẫn chưa biết hắn ở đâu. Thấy có đất dính trên răng, cô định lẩn theo đất để tìm Dorokoma. Lúc này, Speed King của Jobin tấn công từ phía sau, làm nóng máu trong đầu Yasuho, khiến cô ngất xỉu ngã vào bụi cây. Jobin đã can thiệp để ngăn Yasuho giúp Josuke, nhưng gã ta cũng hiểu nhầm rằng cô là bạn gái của Josu, nên vì không muốn bị ông Norisuke nghi ngờ, gã chỉ để lại chiếc răng và điện thoại của cô. Gã ném chiếc răng xuống cống, đập nát điện thoại của Yasuho. Gã bực bội cho rằng Norisuke đang không hiểu được là tương lai công ty trái cây Higashikata phụ thuộc vào Lokakaka. Trong khi đó, đứa trẻ nhiễm bệnh, mặt đầy máu và má phồng lên, vẫn đuổi theo mục tiêu. Yasuho tỉnh dậy sau khi ngất, nhận ra ai đó đã tấn công và cướp mất manh mối cô cần. Cô lo lắng không biết rằng Josuke đang dính vào cái gì. Lúc này Josuke đã phải gọi một chiếc taxi để trốn kẻ tấn công và đến được chỗ chuyên gia cây nhanh hơn. Anh không gọi được cho Yasuho nên quyết định xuống xe. Bỗng dưng, sau xe có một tiếng va đập mạnh. Nhưng khi anh quay lại nhìn thì không thấy ai cả. Tài xế taxi cũng nghe thấy tiếng động nên quyết định đi kiểm tra. Từ góc cửa sổ sau, Josuke thấy máu chảy. Anh cảnh báo tài xế tránh xa nhưng không kịp. Anh phát hiện một con chim nằm dưới đất. Bàng hoàng nhận ra rằng stand của kẻ địch cũng có khả năng khống chế động vật. Không may, tài xế chạm vào máu của con chim rồi cũng bị khống chế. Tài xế trườn vào xe qua cửa mở, nhưng Josuke kịp thời đá mạnh cửa, hất anh ta ra. Nhưng điều kinh hoàng hơn cả, đám ruồi quanh tài xế cũng dính máu và bắt đầu bị lây nhiễm. Một con bay về phía anh. Josuke chạy ra khỏi xe, lao vào cửa hàng Ocean. Josuke lấy bình xịt côn trùng phun về phía con ruồi. Nó rơi xuống nhưng vẫn cố bỏ nhanh về phía anh.
Anh lùi sâu vào cửa hàng, tự dồn bản thân vào nhà vệ sinh. Dự định lợi dụng kẻ địch luôn tấn công theo đường thẳng, anh để cửa hé mở để bẫy ruồi và đập nó bằng bình xịt. Nhưng lúc này, anh thấy một chiếc xe nôi bị đổ xuống cùng với người mẹ nằm bên cạnh. Josuke lập tức hiểu ra, anh nghe thấy tiếng bò sau cửa, một em bé bị nhiễm đằng bò tới. Có vẻ như con ruồi đã chạm vào người mẹ, khiến bà bị lây nhiễm rồi tự đập đầu, máu bắn vào em bé. Bé cố bỏ vào nhà vệ sinh, tự làm mình bị thương nặng, nhưng Josuke không nỡ để em bé chết. Anh thả cửa để mình bị chạm vào. Blue Hawaii, Stan của tên người đá 4 chân, lập tức khống chế Josuke. Anh vô thức rơi khỏi cửa hàng. Tại đền thờ Mitsukabe, Dolomite thấy Josuke đang đến gần. Hắn nói rằng anh quả là đứa khiến hắn mất nhiều thời gian để bắt. Dolomite ra lệnh cho Josuke nhảy vào ao, tự sát, rồi lấy luôn chiếc điện thoại mà Norisuke đưa cho anh. Trước khi Josuke vào hẳn ao, Dolomite bắt anh tiết lộ kế hoạch gặp chuyên gia cây để tìm cây ghép Lokakaka. Sau khi đã moi đủ thông tin, Dolomite ra lệnh cho Josuke chìm xuống, sung sướng cho rằng mình đã thắng. Đang mơ màng, Dolomite bất ngờ bị ai đó đập đầu bằng thanh kim loại. Và đó chính là mỹ nhân cứu anh hùng. Yasuho yêu cầu Dolomite thả Josuke ra. Hắn ta bối rối không biết cô là ai và vì sao lại tấn công hắn. Mất một lúc để nhận ra là Josuke đã liên lạc cho cô và cô lần theo tới đây. Yasuho bắt đầu thẩm vấn, cô hỏi ai là đồng phạm của Dolomite. Người đá hóa đá, nhưng Yasuho nào núng, đẩy hắn vào một hố bùn. Không tự thoát ra được, Dolomite trở lại bình thường, cầu xin cô hãy dừng lại. Hắn tiết lộ Jobin đã nhờ hắn tấn công Josuke và gã ta chính là tay sai của tổ chức buôn lậu Lokakaka. Dolomite còn cho rằng cả Josuke và Yasuho đều không hiểu tình thế đang xảy ra, bởi việc tiếp cận Lokakaka rất nguy hiểm, nhất là khi nó đã được cấy ghép và trở thành một giống cây mới khác so với Lokakaka trước đây. Tsurugi kể về lời nguyền của gia đình Higashikata. Cậu bé nói rằng dường như đất nhà Higashikata đã bị ai đó nguyền nên phải chịu đau đớn với căn bệnh kỳ lạ này qua nhiều thế hệ. Và hầu như cha mẹ của những đứa trẻ bị nguyền sẽ hy sinh bản thân, dẫn đến nhiều người trong gia tộc này có tuổi thọ rất ngắn. Nhiều năm trước, Kato đã đi picnic cùng các con gần cây thông và đền thờ dưới đó. Hato nhỏ thì nhái búp bê, Jobin nhỏ trèo cây, nhưng có một đợt gió lớn thổi đến khiến cậu bé gặp nguy. Thấy vậy, bà Kato bật khóc và cầu xin Jobin hãy trèo xuống. Có vẻ như kể từ đó, bà trở nên bao bọc cậu bé quá mức. Khi Jobin đi cắm trại với nhóm hướng đạo sinh địa phương, Kato tiễn con, buộc lại dây giày cho cậu bé trước đám đông khiến Jobin xấu hổ. Lúc đó Jobin nhút nhát và thường xuyên bị bắt nạt bởi đám côn đồ biến thái. Họ đánh cậu, hỏi cậu lấy đồ chưa. Hóa ra đồ ở đây lại là đồ lót của Kato, rồi chúng cướp tiền của cậu bé đáng thương. Do Jobin mất trí nhớ, hai kẻ bắt nạt yên tâm hành hạ cậu. Một hướng đạo viên khác đến để kiểm tra, nhưng Jobin im lặng khi hai kẻ đó nói dối rằng không có chuyện gì. Sau đó cô gái hướng đạo viên này báo tin về mấy đứa bắt nạt cho trường và cảnh sát. Hoảng sợ, một tên bắt nạt lại hành hạ Jobin, ép cậu đột nhập nhà cô gái và đốt nhà để giết cô ấy. Jobin từ chối tội ác này, nhưng hắn ta không quan tâm. Tưới dầu lên Jobin, đe dọa sẽ đốt mặt cậu bằng bật lửa nếu cậu tiếp tục không nghe lời. Lúc này Stan của Jobin thức tỉnh. Jobin túm cổ kẻ bắt nạt. Speed King đun sôi máu trong cổ hắn và khiến hắn đột quỵ. Jobin chạy về cầu cứu mẹ. Để cứu con của mình, Kato đưa cái xác lên xe. Jobin hoảng loạn, nói mình làm gì đó với hắn. Kato bình tĩnh đáp rằng cậu bé không làm gì sai cả. Kato thấy cơ hội sống vì con thay vì phải hy sinh theo truyền thống của nhà Higashikata. Khi bà nhớ ra truyền thuyết về Johnny Joestar và lời nguyền sắc thánh, bà lái xe cùng Jobin đến cây thông trong truyền thuyết. Kéo cái xác lại, bà bảo con trai đưa tên bắt nạt vào hố sau đền và chôn hắn đi, hứa rằng từ nay cậu sẽ luôn tiến lên trong khi những kẻ khác phải xuống dưới đấy. Từ đó Jobin trở thành thiếu niên khỏe mạnh cởi mở. Nhiều năm sau khi chôn kẻ bắt nạt gần cây thông, Norisuke nhận ra lâu rồi Jobin chưa kiểm tra sức khỏe. Jobin trấn an ông rằng mình hoàn toàn khỏe. Khi Kato đi qua và bế trên tay Daya mới sinh, bà nhắc nhở Joshu không được nghịch ngợm, nhưng ông Norisuke nghi ngờ nhìn vợ mình. Hiện tại, Josuke và Yasuho đi xe buýt để tìm người đàn ông được gọi là chuyên gia cây. Yasuho hỏi anh rằng liệu để Dolomite một mình có an toàn không. Josuke nghĩ hắn không còn là mối bận tâm nữa. Anh suy ngẫm về lời Dolomite nhắc đến Lokakaka. Jobin chỉ là tay sai, còn có một nhóm khác cũng đang săn tìm Lokakaka. Chúng đã để Dolomite sống vì hắn không biết gì về nó. Hắn kết luận rằng loại quả này thực sự rất quý giá, vì Josuke là kết quả của giống Lokakaka cấy ghép mới. Dolomite khuyên anh bỏ cuộc. Đến lúc này, Josuke mới nhận ra rằng ban nãy Dolomite nói chuyện với người khác, kẻ ẩn nấp theo dõi họ chứ không phải anh, và kẻ đó đang nghe được điểm đến của anh. Lúc này, tài xế xe buýt đứng dậy, ngã xuống sàn, nhưng xe lại vẫn tiếp tục chạy. Josuke nhận ra người đang thay tài xế lái xe lại chính là chuyên gia cây anh tìm. Người này nói rằng tất cả bọn họ đều đang bị tấn công.
Josuke và Yasuo bất ngờ thấy người họ cần gặp ngồi ở ghế tài xế xe buýt. Chuyên gia cây giải thích rằng mình đã nói chuyện với ông Norisuke. Ông cũng hỏi Yasuo là ai, vì như lời Norisuke thì chỉ có Josuke đến gặp ông thôi. Sau khi nghe họ trả lời, ông nhận ra đã quá muộn để tách cô ra, dự đoán rằng sẽ đến 95,5% khả năng cô chết nếu giờ để cô quay lại Morio. Khi hành khách phản đối vụ cướp xe buýt và gọi cứu viện, chuyên gia cây cho biết đã phá camera trên xe và dự định sẽ vứt bỏ xe ở bừa chỗ nào đó xa xa, nên ông chẳng ngăn ai. Josuke hỏi ông đưa họ đi đâu. Ông đáp có thể họ đang bị nghe lén nên cứ từ từ. Dù không thấy ai theo sau, ông khẳng định họ đang bị bám đuôi và bảo vệ ông là ưu tiên hàng đầu. Đến bãi đỗ xe, ông dừng xe giữa bãi, mời Josuke và Yasuo xuống, dù ông cũng nói rằng họ chỉ có 7,5% cơ hội sống sót. Thấy hành khách quay phim, ông nhờ Josuke dùng stand cướp điện thoại của người đó, nhưng Yasuo nói rằng cô đã dùng Paisley Park xóa dữ liệu rồi, thản nhiên rời xe. Khả năng này của cô khiến chuyên gia khá ấn tượng. Josuke hỏi ông rằng ông có biết kẻ thù là ai không, nhưng chuyên gia cũng không biết vì ông cũng chỉ là người bị cuốn vào chuyện này mà thôi. Ông nói rằng kẻ này đã len lỏi vào xã hội từ lâu và sẽ không dừng lại trước khi lấy được cây Lokakaka. Ông chỉ vào đám cây kỳ lạ đang thoát ẩn thoát hiện, xoay xoay và tiến về phía họ, nhanh và mạnh đến mức phá được cả nền bê tông. Ông nói rằng có kẻ nào đó có năng lực điều khiển mấy cái cây này đã tấn công ông, nên ông mới tìm đến gặp Josuke. Ông bảo cả hai theo ông đến nơi an toàn, giới thiệu mình là Rai Mamezuku, 31 tuổi, người trồng trái cây riêng của Norisuke. Josuke đưa ảnh chụp từ khu Higashikata cho ông xem. Anh nhờ Rai xác định vị trí của cành ghép Lokakaka ngay lập tức. Rai xem ảnh và nhanh chóng nhận ra vị trí của cành, nhưng ông không tiết lộ ngay vì ông thấy tình hình phức tạp hơn Josuke nghĩ nhiều. Kẻ thù sẽ không tìm được cành ghép Lokakaka vì nó quá khó phát hiện, và chúng cũng không thể trồng vì cành cây này rất mong manh, dễ héo ngay lập tức nếu hái xuống. Chính vì thế nên kẻ thù sẽ cần Rai để tìm ra được cành cây này. Giờ ông cũng là mục tiêu, đặc biệt là khi vị trí của ông đã bị lộ thì mọi thứ sẽ càng nguy hiểm. Ông cũng nói thẳng rằng nếu không phải vì Norisuke đã nhờ thì ông cũng sẽ không hợp tác với Josuke. Josuke xin lỗi vì đã quá tự phụ. Ba người lên cáp treo lên núi. Yasuo hỏi trên đỉnh có gì. Bất ngờ, Rai dừng cáp ở một cột, rời ghế, trèo lên để lộ căn bếp nhét trong cột. Phần ngoài bung ra làm bàn tạm. Rai lấy ô và đệm hơi cho hai người kia bắt đầu nấu ăn. Ông liệt kê chi tiết công thức nấu ăn của mình: trộn phô mai mascarpone và lòng đỏ trứng trong tô A, đánh kem trong đĩa B, hòa hai thứ rồi làm meringue từ lòng trắng và đường trong tô C. Cuối cùng, ông trộn meringue với hỗn hợp A và B thành kem Romanov. Kinh ngạc nhìn ông làm mọi thứ thật thuần thục, Josuke và Yasuo giờ mới hiểu ra. Rai sống trong cáp treo, nơi an toàn, ông nói. Rai không bận tâm phản ứng của họ, nói dù ông sẽ giúp họ tìm cảnh Lokakaka. Vấn đề cần quan tâm là làm sao để thu hoạch quả. Nhưng trước khi nói đến cách làm, ông mời hai người họ một bữa ăn để hoàn thiện Romanov. Rai sử dụng stand, bắt đầu trang trí. Ông giải thích cả sườn núi là vườn của mình. Họ cùng ăn và thảo luận về bước tiếp theo. Yasuo và Josuke nếm kem Romanov của Rai. Nó ngon đến mức Josuke rơi nước mắt. Yasuo không ngừng tán dương món tráng miệng mà ông làm. Ông hỏi họ có cần đi vệ sinh không, rồi giới thiệu vị trí của từng phòng trong ngôi nhà trên mây của ông, ẩn nấp sau những cái cột cáp treo. Cột đầu chứa bộ sưu tập đĩa than, cột 2 là thư viện kiêm hầm rượu, cột 3 là tủ quần áo, cột 5 là bếp và phòng ăn. Yasuo hỏi về vườn cây trên sườn núi. Cô thấy chúng trông khá lộn xộn. Điều này làm Rai hơi phật ý. Ông giải thích phần dưới núi đầy cỏ dại để côn trùng bệnh tập trung, không ảnh hưởng đến vườn cây chính, và các cây chính khi cảm nhận được sự nguy hiểm đang ở gần đó thì cũng sẽ trở nên to và ngọt hơn. Dù Yasuo khó chịu với phương pháp khắc nghiệt của Rai, một miếng Romanov nữa lại lập tức khiến cô và Josuke vui trở lại. Rai nói về truyền thống nông nghiệp 10.000 năm của con người. Ông cho rằng vẫn có bằng chứng về sự sống trường tồn, như cách mà các tế bào thay thế nhau để duy trì sự sống. Rai dường như đang mô tả tình trạng kỳ diệu của Josuke khi mà các tế bào của Kira và Josefumi đã thay thế lẫn nhau để duy trì sự sống. Khả năng này của Lokakaka sẽ thu hút nhóm kẻ thù mới, những kẻ không chỉ bán Lokakaka cho người giàu mà muốn tái tạo quy trình công nghiệp, mang lại giàu có không tưởng. Tuy nhiên, Rai không biết ai đứng sau vụ tấn công vì có quá nhiều kẻ quyền lực nhắm đến khu Higashikata này. Josuke hỏi cột 4 chứa gì. Rai tiết lộ rằng đó là phòng gym với máy chạy và tạ. Bên dưới có hai anh cảnh sát đến bãi đỗ gần cáp treo. Họ bị những cái cây có thể di chuyển bao vây. Trước khi kịp gọi hỗ trợ, họ bị chúng đâm chết và hóa thành hai cái xác khô. Rai dùng ống nhòm và nhìn thấy xe cảnh sát nhưng không thấy cảnh sát đâu. Yasuo lo lắng khi thấy mấy cái cây bàn nãy đang ngày càng tiến lại gần họ hơn. Rai nói với Josuke rằng họ sẽ đến cột 8 để tìm cách phát hiện cảnh Lokakaka.
nhưng một cây lén tấn công Yasuo, quất cành về phía cô, khiến cô ngã. Josuke đỡ được cô, nhưng cái cây lại quay sang tấn công Rai. Họ nhìn thấy một stand giống như những tinh thể nhỏ từ cây bám vào tay Rai. Kẻ thù thật đã lộ diện, những cái cây dễ dải ngoằng vươn lên rồi quẹt chân Yasuo, phủ stand của kẻ địch lên chân cô. Stand này đã khoét lỗ trên tay Rai rồi chui vào trong. Josuke dùng Soft and Wet gỡ chúng khỏi chân Yasuo rồi phá hủy cái cây. Để thoát khỏi tinh kế ngàn cân, Rai dùng remote khởi động cáp trèo lên ghế. Ông bực bội vì Josuke đã thất hứa rằng sẽ bảo vệ ông, vì khi nãy anh đã ưu tiên Yasuo. Ông vội vàng kiểm tra vết thương, thấy stand địch đã làm tan chảy thịt từ trong, mở rộng lỗ trên tay ông ngày một lớn. Dù vậy, Rai bình tĩnh triệu hồi stand để cắt bỏ tay trái của mình. Tưởng rằng mọi chuyện đã yên ổn, đột nhiên ông đẩy Yasuo ngã xuống đất. Josuke kinh hoàng khi thấy Yasuo gặp nguy, còn Rai thì định bụng sẽ quan sát khả năng địch bằng cách hy sinh cô. Yasuo ngã sóng xoài trên mặt đất sau cú đẩy bất ngờ. Đầu óc cô quay cuồng. Từ ghế cáp treo phía trên, Josuke gọi cô với giọng điệu lo lắng, trong khi Rai lạnh lùng quan sát mọi thứ. Josuke tuyên bố sẽ xuống giúp Yasuo, nhưng Rai nhắc nhở anh rằng nên tập trung vào mục tiêu chính. Điều này tất nhiên là khiến Josuke nổi giận, đe dọa sẽ hạ luôn Rai nếu ông ta cản trở việc anh cứu người thương của mình. Rai bình thản tính toán cơ hội sống sót của họ chỉ là 23% dựa trên khả năng của kẻ thù theo phân tích của ông. Yasuo gượng dậy, xác nhận với Josuke rằng cô ổn, nhưng nguy hiểm thì vẫn đang rình rập. Josuke hét lên bảo cô chạy đến cột số 6 để tập hợp lại. Rai từ ghế cáp treo thấy run đất trồi lên từ đất một cách bất thường, nhưng quyết định giữ im lặng. Khi ông khởi động cáp treo lên núi, Yasuo lao đến, cố chạy đến cột 6 như đã hẹn. Trong lúc di chuyển lên cao, Rai suy ngẫm về khả năng kẻ thù có thể sẽ định phá nền cột để làm sập hệ thống cáp treo, đẩy tất cả bọn họ vào nguy hiểm. Đột nhiên, một vật thể khổng lồ bùng nổ từ lòng đất gần cột số 6, lao thẳng về phía Yasuo. Cô hoảng loạn chạy trốn. Josuke lập tức dùng Soft and Wet tạo bong bóng gửi xuống để cô leo lên thoát thân. Nhưng những tảng đá từ dưới đất bật lên, phá vỡ bong bóng, khiến Yasuo ngã nhào. Một kẻ đeo mặt nạ trong vật thể khổng lồ túm cổ cô, thả stand làm tan chảy da thịt phủ lên người cô. Yasuo gào lên trong đau đớn, nhưng Rai kịp thời tháo thân mình như một dây thừng, lao xuống đâm vào vai kẻ thù. Ông kéo mạnh dao, mở rộng vết thương, buộc gã ta phải thả Yasuo ra, ôm vai trong đau đớn. Dù vậy, do vẫn bị nhiễm stand tan chảy, Yasuo lảo đảo chạy đến cột số 6, dùng Paisley Park bật vòi hoa sen bên trong để rửa sạch chúng ra khỏi cơ thể mình. Rai vẫn đang quan sát từ trên, kết luận rằng kẻ thù phải lên mặt đất để có thể tấn công họ. Đúng lúc đó kẻ thù lộ diện, chúng gồm hai người đá, một kẻ giống người bị bao bọc trong vỏ của kẻ thứ hai, có hình dạng như bánh xích xe tăng, tạo nên một cỗ máy sống kỳ dị và nguy hiểm. Ghế cáp treo mà Josuke và Rai đang ngồi bắt đầu sụp đổ khi dây cáp tuột khỏi dòng dọc của một cột. Hai người đá hoàn toàn trồi lên từ mặt đất gần chỗ Yasuo. Kẻ giống người được gọi là Urban Gorilla và kẻ giống xe tăng là Doremi Fa Sol La Si Do. Quan sát chúng, Rai tự hỏi liệu kẻ giống xe tăng có thể được coi là người đá hay là động vật đá đây. Dù gì thì cả hai bọn chúng đều có vẻ sợ nước. Urban Gorilla tức giận, đe dọa sẽ cắt đứt tay chân Rai. Người đá này cũng cân nhắc xem nên làm gì, suy nghĩ xem nên giết ai trước để đảm bảo chiến thắng. Chứng tỏ hắn cũng rất thông minh và cẩn thận với chiến thuật của mình. Rai cố vùng dao đâm Urban Gorilla lần nữa, nhưng kẻ này nhanh chóng rút lui vào khoang của Doremi Fa Sol La Si Do, bảo vệ các điểm yếu của bản thân. Dù vậy, Rai vẫn kịp đâm vào chân hắn trước khi vỏ khép lại và Doremi Fa Sol La Si Do chui xuống đất. Yasuo hoảng sợ bỏ chạy, lo mình sẽ bị nhắm đến trước. Từ ghế cáp, Rai phân tích sức mạnh của Doremi Fa Sol La Si Do. Nó hòa vào đất ở phía trước rồi đẩy đất ra phía sau, cho phép di chuyển dưới lòng đất mà không để lại dấu vết. Rai nói với Josuke rằng trong cột số 7 có nhiên liệu để đốt cháy kẻ thù, nhưng Josuke giờ chỉ tập trung muốn cứu Yasuo. Anh quyết định chạy xuống, bất chấp Rai khuyên can và nhắc nhở anh về mục tiêu chính của họ. Thế vậy, Rai ngắn ngẩm kết luận rằng Josuke sẽ là người đáng tin đấy. Nhưng điều đó chỉ đúng nếu họ tìm được Lokakaka thôi. Ông dùng stand của mình để đu dây đến cột số 7. Trên mặt đất, Josuke chạy đến chỗ Yasuo. Cô cho anh em bản đồ khu vực trên điện thoại. Paisley Park chỉ ra một vùng đá ngầm gần đó có thể làm chậm kẻ thù. Cùng lúc đó, Doremi Fa Sol La Si Do trồi lên. Josuke dùng Soft and Wet tấn công, nhưng chúng bị dịch chuyển ra sau lưng kẻ thù trước khi kịp nổ. Thấy vô vọng, Josuke quyết định chạy, nhưng kẻ thù lại nhanh hơn anh. Bánh xích của nó bắt đầu nghiền nát giày anh. Josuke nhanh chóng tạo thêm một đợt bong bóng khác, rồi dùng thắt lưng bắt lấy bong bóng, nhấc mình lên tạm thời, rồi với lấy tay Yasuo và đáp xuống gần cô. Cả hai tiếp tục chạy. Doremi Fa Sol La Si Do bám theo, giận dữ nhìn chằm chằm theo họ. Trong khi đó, Rai gần đến cột số 7, dùng điều khiển từ xa mở nắp chứa bình xăng, nhưng ông phát hiện Urban Gorilla đã ở trên đỉnh cột. Hắn rời vỏ của Doremi Fa Sol La Si Do
lén leo lên nhắm vào Rai trong khi con thú đá đuổi theo hai người ta. Hắn đã quyết định giết ông trước. Stand của hắn đã lan đến tay và mặt Rai theo đường nối dây cáp. Stand của Urban Gorilla có tên là Brainstorm, được giải thích như sau. Stand dạng tinh thể này bám vào da nạn nhân bằng các xúc tu ẩn, đào sâu vào cơ thể và dòng máu với độc tố. Chúng gây tàn huyết và nhân lên theo cấp số nhân, khoan thủng những lỗ lớn trên cơ thể. Urban Gorilla đắc ý khi mục tiêu của hắn, Rai, rơi vào tình thế tuyệt vọng. Brainstorm đang đào sâu vào người Rai, trong khi Josuke và Yasuo bị dồn vào góc bởi Doremi Fa Sol La Si Do. Khi Urban Gorilla đe dọa biến Rai thành dây giày, Yasuo bắt đầu tuyệt vọng, cho rằng tình thế này là lỗi của mình. Josuke ngắt lời cô, nói rằng khó khăn hiện tại chỉ đơn giản là do sự chênh lệch sức mạnh tấn công giữa họ và hai thằng người đá. Đúng là khó tính với cả thế giới, mềm lòng trước mình em. Trong lúc đó, Urban Gorilla bắt đầu thao thao bất tuyệt về sự diệt vong sắp tới của loài người. Trong suy nghĩ của hắn, dù Lokakaka là liều thuốc kỳ diệu hoặc nguồn thu nhập cho con người đá đã sử dụng loại quả này từ rất lâu và nó được tạo ra dành riêng cho họ. Ngược lại, con người và Lokakaka có sự tương thích kém vì khác biệt sinh học gì đó. Đại loại thì con người là sinh vật dựa trên carbon, còn người đá sinh vật dựa trên silicon, nên khi sử dụng Lokakaka thì con người mới gặp những vấn đề về trao đổi tương đương như vậy. Urban Gorilla tuyên bố loại quả này sẽ giúp thay đổi thứ bậc giữa loài người và người đá, mở ra kỷ nguyên mới của người đá khi mà con người ngu muội vẫn đang chạy theo tiền tài. Không nào núng trước vết thương hay bài diễn thuyết của Urban Gorilla, Rai tháo cánh tay mình ra và biến nó thành một chiếc nỏ hình ná, bắn một chiếc nĩa về phía Urban Gorilla. Nĩa trúng ngay trên mặt hắn, làm vỡ kính bảo hộ. Urban Gorilla hét lên đau đớn và ra lệnh cho Brainstorm tăng cường sát thương, nhưng Rai đã chuẩn bị một chiếc nĩa thứ hai. Dù có thể đẩy lỗ thủng, Rai vẫn bắn cái nĩa tiếp theo, nhưng không may trượt mục tiêu và cắm vào cột điện. Ông bất lực ngã xuống đất, nghĩ rằng mình đã chiến thắng. Urban Gorilla trèo xuống dưới và đe dọa Josuke. Về phần mình, Josuke nhìn Rai và ấn tượng với sự quyết tâm trong mắt ông. Giờ thì anh đã hiểu tại sao Norisuke lại coi Rai là đồng minh quý giá. Bất chấp lời cầu xin của Yasuo, Josuke nhảy xuống đất, quyết tâm hạ Urban Gorilla dù có nguy cơ bị thương nặng. Anh chạy đến chân cột 7 trong khi bị Doremi Fa Sol La Si Do đuổi theo. Nó nhanh đến mức đã cọ sát vào chân anh. Urban Gorilla tự tin tuyên bố rằng những con người bất cẩn sẽ mãi nằm dưới đá và thách thức Josuke. Người đá nhảy xuống, triển khai Brainstorm khoan vào đất bên dưới, cho phép hắn lặn xuống đất ngay lập tức và chui vào vỏ của đồng bọn trước khi Josuke kịp tiếp cận. Josuke bắt đầu chìm xuống đất, trong khi Yasuo hoảng loạn, còn Rai vẫn chăm chú quan sát họ. Josuke bị các sợi dây của Doremi Fa Sol La Si Do kéo sâu xuống lòng đất, đồng thời chịu đựng cuộc tấn công từ Brainstorm của Urban Gorilla. Urban tiếp tục độc thoại, ca ngợi Kira vì đã tạo ra Lokakaka biến thể mới, không ngừng chê bai Tamaki Damo chỉ là một kẻ buôn bán tầm thường. Josuke nhạy bén suy ra từ lời nói của Urban và nói hắn có phải là bác sĩ không, khiến tên này nổi điên. Trong lúc Urban gia tăng tấn công, Josuke nghe tiếng Rai từ trên mặt đất. Ngược lên, anh thấy Rai đã dẫn khí ga từ bình xăng bị thủng do chiếc nĩa trước đó xuống gần họ. Hóa ra, ông này đã tính cả rồi, chứ không có chuyện người ta bắn trượt hay gì cả. Urban hoảng loạn, ra lệnh cho Doremi Fa Sol La Si Do lặn sâu hơn và đóng vỏ kịp lúc trước khi khí ga ngập tràn. Tuy nhiên, Josuke đã sử dụng Soft and Wet chen bong bóng qua các khe hở của vỏ. Bong bóng vỡ, giải phóng khí ga, và khi Rai châm lửa bằng bật lửa thì ngọn lửa đã bùng cháy lên, thiêu cháy cả Urban lẫn thú cưng của hắn. Josuke muốn hỏi thêm một số thông tin từ Urban, nhưng Rai nhanh chóng kết liễu tên này trước khi anh kịp mở lời. Khi kẻ thù chết, Josuke suy ngẫm về mối liên hệ giữa Urban và dòng họ Kira, bởi Urban cũng là một bác sĩ như Holly và Kira. Rai quan sát bong bóng của Josuke, phát hiện chúng là những sợi dây với tốc độ siêu cao tạo thành hình dáng những quả bong bóng, tiết lộ bản chất thực sự của Soft and Wet. Nhưng hiện tại thì điều này không quan trọng. Rai dẫn Josuke và Yasuo đến cột 8 của cáp treo, nơi ông đang cất giấu một loạt ống thủy tinh chứa ấu trùng bướm đen. Ông giải thích đây là cách ông nuôi trồng để thu hoạch Lokakaka mới trước mùa đông, cho thấy kế hoạch dài hạn của mình. Quả nhiên, Rai là một người tính rất xa, nên ông luôn bình tĩnh ngay cả khi bị thương nặng trước kẻ thù. Cùng lúc, Jobin đến một bãi đỗ xe. Anh xua một đứa trẻ đi chỗ khác và gọi điện. Nhưng hóa ra, đứa trẻ là Poor Tom, một người đá khác, có dáng người thấp lùn. Tom luyên thuyên về một người phụ nữ đang quyến rũ hắn từ xa, khiến Jobin sốt ruột muốn vào việc chính. Tom nghiêm túc hơn, thông báo cho Jobin biết về cái chết của Urban và Doremi. Và để ngăn Josuke lấy cảnh Lokakaka, hắn định dùng stand tên là Ozone Baby, một ngôi nhà Lego nhỏ phong tỏa vườn cây của gia đình Higashikata. Jobin ngạc nhiên khi Tom công khai stand của mình một cách dễ dàng như vậy. Tom không quan tâm, hắn ta bảo Jobin chôn ngôi nhà này trong vườn, nhấn mạnh phải tránh camera và hứa sẽ không làm hại gia đình Higashikata. Đúng lúc đó, một chiếc xe chạy qua, người phụ nữ Tom để ý thả số điện thoại xuống,
khiến hắn thích thú. Còn Jobin sững sờ trước thái độ của gã người đá này, hoặc đúng hơn là ngạc nhiên vì tại sao một tên trông như thế này lại có lắm gái theo như thế. Sau cái chết của Urban Gorilla và Doremi Fa Sol La Si Do, Josuke, Rai và Yasuo đi xuống sườn núi trở lại bãi đỗ xe. Khi Josuke đi trước, Rai âm thầm khen ngợi Yasuo nhưng bảo cô về nhà, vì ông cho rằng mối quan hệ tình cảm giữa cô và Josuke sẽ trở thành gánh nặng trong các cuộc đối đầu tiếp theo với kẻ thù. Lời nói này khiến cô gái trẻ nhớ lại một sự kiện trong quá khứ, trầm ngâm suy tư. Năm 2005, khi Yasuo 13 tuổi, cô phát hiện một chiếc kẹp tóc xinh xắn tại chợ trời và mua nó ngay lập tức mà không suy nghĩ gì. Cô bé vui vẻ khoe chiếc kẹp với mẹ mình. Yasuo hào hứng mô tả nó, dù mẹ cô tỏ ra thờ ơ, không mấy quan tâm đến cô bé. Thực ra cô muốn mình trông thật xinh đẹp để đi gặp cha, người đã ly hôn với mẹ cô và hiện đang sống ở nơi khác. Ngày hôm sau, Yasuo nhớ ra mình đã lỡ mất sinh nhật của một bạn cùng lớp. Vì mải mê với chiếc kẹp, cô quên mua quà và chúc mừng người bạn đó, khiến cô bị bạn bè cùng lớp tẩy chay và xa lánh. Sự căng thẳng vì áp lực bị tẩy chay đã gây ra vấn đề gầu và bong tróc da nghiêm trọng cho cô bé, khiến cô không còn đáng yêu nữa. Muốn hoàn hảo khi gặp cha, Yasuo dùng thuốc dưỡng da hạng nặng và đạt được hiệu quả rõ rệt. Nhưng vào ngày hẹn với cha mình, cô bé lại làm mất chiếc kẹp tóc. Hoảng loạn tìm kiếm, Yasuo nổi giận và buộc tội mẹ mình đã vứt nó đi vì bà là người xấu xa luôn tràn ngập ác ý. Cô cố chạy khỏi mẹ và khi mẹ cô nắm cổ tay cô bé trượt ra vì da cô lại bị bong tróc, khiến cô bé ngã nhào xuống đất. Thấy Yasuo bất tỉnh và chảy máu, mẹ cô hoảng loạn chạy ra ngoài gọi bác sĩ. Trong lúc đó, một sinh vật hai chân, thực chất là hình dạng thật của chiếc kẹp, bò ra từ tóc của Yasuo và đốt vào đầu cô, làm da bong tróc dữ dội hơn. Khi tỉnh lại, Yasuo thấy cha bên cạnh. Cô vui mừng vì cha khen chiếc kẹp tóc của mình, nhưng ông nhanh chóng đổi chủ đề. Cha cô tiết lộ sẽ không dành chủ nhật với cô nữa vì ông đã tìm được người yêu mới và muốn lập gia đình mới, dành toàn bộ thời gian cho người đó. Đau lòng, Yasuo giả vờ không khoe để vào phòng tắm. Đúng lúc cha cô tan thành mảnh da giả. Hóa ra đó không phải là cha cô bé, mà là sinh vật kỳ lạ kia đã tạo ra một phiên bản giả để hành hạ tinh thần của Yasuo tội nghiệp và cười khoái trá vì thành công. Khi mẹ cô trở lại, bà thấy Yasuo trong bồn tắm, cổ tay bị rạch. Trở lại hiện tại, Yasuo nhớ lại lần đầu gặp Josuke, suy ngẫm với cảm xúc khó giải thích khi cứu một người lạ khỏa thân. Sau lần tự tử đó, Yasuo được đưa đến bệnh viện và băng bó. Trong lúc hồi phục, bác sĩ Holly Joestakira đọc kết quả chẩn đoán. Đến gần từ phía sau, nói với cô bé rằng không có điều gì xứng đáng bị bỏ qua cả. Hy vọng điều quan trọng với cô sẽ hiện rõ rồi rời đi. Ngay sau đó, Kira vào phòng, xin lỗi vì sự kỳ lạ của mẹ anh. Anh đưa chiếc kẹp tóc vỡ cho Yasuo, giải thích đã vô tình dẫm phải nó, nhưng đồng thời điều này cũng đã giết chết sinh vật đó. Anh xin lỗi lần nữa trước khi để lại chiếc kẹp và rời đi. Dù vậy, Yasuo không nhìn rõ cả hai người nhà Kira. Hiện tại, Yasuo đoán mình đã gặp Holly và Yoshikage Kira. Kể từ ngày đó, cô đã luôn tìm kiếm điều quan trọng ấy. Với cô, gặp Josuke không chỉ là cứu mạng anh, mà còn cho cô được một mục đích sống. Yasuo dứt khoát tuyên bố mục tiêu của mình giống Josuke và khẳng định sẽ tiếp tục đồng hành bất chấp lời khuyên của Rai. Đúng là đồng vợ đồng chồng. Chán nản, Rai ngừng nói chuyện với Yasuo và đến gần Josuke. Tuy nhiên, ông ghi nhớ chiếc kẹp tóc có thể là một sinh vật đá đã cướp thứ gì đó từ Yasuo là chi tiết quan trọng. Quay trở lại nhà Higashikata, Jobin đang chôn Ozone Baby trong vườn cây. Một đồng hồ đếm ngược được thiết lập, cho biết thời gian còn lại trước khi thu hoạch quả Lokakaka là 12 ngày, 4 giờ và 33 phút. Norisuke vấp phải một chiếc túi lạ giữa hành lang dẫn đến phòng ăn. Ông tự hỏi không biết cái túi đó là của ai. Tuy nhiên, ông nhanh chóng bị phân tâm bởi sự xuất hiện sớm bất thường của Jobin so với mọi ngày. Tại bàn ăn sáng, cả gia đình đang dùng bữa. Khi Norisuke ngồi xuống, ông hỏi Josu đang làm gì với đống đồ ăn. Josu giải thích rằng cậu ta nghi ngờ gói xúc xích cá giá rẻ mua ở siêu thị nên kiểm tra từng chiếc để xem chúng có nhỏ hơn bình thường không. Khi nhìn thấy Daya và Hato ăn những chiếc xúc xích chưa được đo, cậu ta bực bội rồi lại cãi nhau với hai người chị em của mình. Jobin lặng lẽ rời bàn ăn, đến phòng giặt để kiểm tra video từ camera. Gã hồi tưởng về một ngày tại sân bóng chày với cha mình khi xưa. Trong ký ức, Jobin phàn nàn về việc gia đình không được đối xử đặc biệt dù có địa vị xã hội, như không được chỗ ngồi tốt hơn ở sân vận động hay bàn ăn tại nhà hàng Chusadi. Norisuke cố trấn an con trai mình, nhưng Jobin nói rằng việc kinh doanh gia đình đang bị đe dọa vì có quá nhiều sự cạnh tranh. Khi gã đề xuất mở rộng sang sản phẩm phổ thông như dầu ô liu hay trái cây chế biến, Norisuke thẳng thừng từ chối vì điều đó sẽ làm mất tinh thần công việc của gia tộc họ, rồi kết thúc cuộc tranh luận bằng cách rời đi. Tức giận vì bị mắc kẹt ở vị thế xã hội tầm thường, Jobin bị Yotsuyu Yagiyama, người anh chỉ nhớ mang máng tiếp cận.
Kiến trúc sư này mời Jobin uống rượu đắt tiền cùng Aisho Dainenjiyama và hai anh em sinh đôi Aphex. Quay trở lại hiện tại, Jobin quyết tâm chôn Ozone Baby trong vườn theo chỉ dẫn của Poor Tom. 12 ngày, 2 giờ và 11 phút trước vụ thu hoạch, Josuke và Rai đến dinh thự Higashikata qua các hành lang ngầm. Josuke cảnh báo rằng người đã biết về những lối đi này, nhưng Rai tự tin tiết lộ một đường hầm bí mật khác mà chỉ anh và Norisuke biết, dùng để trồng và thu hoạch sản phẩm đặc biệt. Khi băng qua lối đi, Josuke hỏi về Yasuho. Rai cho biết cô đã về nhà để điều tra về chiếc cặp tóc gãy trong quá khứ. Họ nghi ngờ đó là một thú đá, có thể cung cấp manh mối về kẻ đã tấn công cô. Ra khỏi mặt đất, Rai và Josuke quan sát các cây xung quanh vườn. Rai chỉ vào một cái cây, nói rằng cành Lokakaka nằm đó, khiến Josuke kinh ngạc vì anh không phân biệt được cây nào với cây nào. Rai lấy ấu trùng bướm đêm trong tay, dùng stand doggy style để đặt ấu trùng lên cành. Xong việc, Rai đóng nắp hầm mà ông dùng để quan sát. Ông nói rằng trong vòng 2 ngày, một quả nhỏ sẽ mọc ở đó và họ nên trốn đi trong thời gian đó. Cùng lúc đó, khi ngồi trong phòng giặt, Jobin suy ngẫm về tình hình hiện tại. Dù chắc chắn Poor Tom định sẽ giết Josuke, gã vẫn không đoán được kế hoạch thật của Tom. Tên này có vẻ gian xảo hơn so với những gã người đá trước đó mà Jobin đã hợp tác cùng. Jobin đột nhiên bị Tsurugi và chú chó nhỏ Iwasuke tiếp cận. 12 ngày 2 giờ và 02 phút trước vụ thu hoạch, Tsurugi hỏi cha về ngôi nhà đồ chơi mà cậu bé đã thấy Jobin chôn ở trong vườn. Jobin tức giận vì cho rằng Tsurugi đã lẻn vào vườn và theo dõi gã, nhưng cậu bé nói rằng mình chỉ nhìn từ trong nhà mà thôi. Gã bắt Tsurugi đóng cửa lại. Jobin giải thích rằng khi đến tuổi, Tsurugi sẽ mắc bệnh giống gã đã từng mắc, và người chữa lành cho gã chính là bà Kato. Gã thề rằng khi Tsurugi mắc Rock Disease, gã nhất định sẽ chữa cho cậu bé và ngôi nhà đồ chơi được chôn vì lợi ích của cậu. Tsurugi hỏi thẳng luôn là Jobin đang có âm mưu gì xấu xa không, nhưng cuộc trò chuyện của hai bố con bị gián đoạn khi một bể nước gần đó bị nghiền nát. Đột nhiên, mũi Tsurugi chảy máu, tai đau nhức. Jobin cũng vậy, và Iwasuke kêu lên đau đớn, cố gắng cào cửa để thoát ra. Jobin nhìn qua cửa sổ, thấy nhiều thùng kín bị nghiền nát. Gã vội ngăn Tsurugi mở cửa ra ngoài, nhưng đã quá muộn. Tsurugi chạy ra gara, đối mặt với dạng thật méo mó của Ozone Baby. Trước khi cậu bé kịp phản ứng, Iwasuke đã gào lên đau đớn khi đối diện với Ozone Baby. Máu chảy từ mọi lỗ trên cơ thể, mắt, tai của chú chó tội nghiệp rồi gục ngã. Tsurugi cũng bắt đầu như vậy. Lúc này Jobin mới nhận ra rằng mình đã rơi vào bẫy. Jobin thấy mình, con trai Tsurugi và chú chó Iwasuke bị tấn công. Cậu bé và chú chó đang nằm gục xuống, ho ra máu vì chịu đựng những vết thương nghiêm trọng khi Ozone Baby lơ lửng ở phía trên. Jobin bước ra khỏi nhà kho để giúp Tsurugi, nhưng ngay lập tức rơi vào ảnh hưởng của Ozone Baby. Mắt và tai của gã cũng bắt đầu chảy máu. Gã nhận ra cuộc tấn công không phải do độc tố hay bệnh tật, mà được kích hoạt ngay khi họ rời khỏi nhà kho. Gã cố nắm lấy Tsurugi, nhưng vết thương của cậu bé quá nặng để có thể di chuyển. May mắn thay, Jobin triệu hồi Speed King và điều khiển nó đẩy gã trở lại nhà kho. Khi vào trong và đóng cửa, Jobin nhận thấy áp suất không khí đã được tái lập. Từ đó gã hiểu ra được cơ chế hoạt động của stand Ozone Baby. Đó là khi bất kỳ ai mở cửa từ một không gian kín ra sẽ chịu giảm áp suất chết người, bất kể là ai. Trong khi Jobin đang nguyền rủa tình cảm của mình, Josuke và Rai cũng đang dần chịu ảnh hưởng của Ozone Baby từ bên trong đường hầm ngầm. Nhận thấy mình đang chảy máu mũi liên tục và đau đầu, họ hiểu rằng một stand kẻ thù đang tấn công, nhưng lại sai lầm khi mở nắp hầm để thoát ra. Jobin cố gắng phân tích chi tiết khả năng của Ozone Baby, rồi phát hiện nó len lỏi vào nhà kho. Gã ra lệnh cho Speed King đấm nó, nhưng các cú đánh đều không chạm được vào nó mà cứ thế xuyên qua. Thấy áp suất lại bắt đầu giảm, gã quyết định cứu con trai mình trước bằng cách chế tạo một bình oxy tạm thời. Tsurugi tỉnh lại, hỏi cha mình về mối liên hệ với kẻ thù. Jobin không trả lời trực tiếp mà giải thích quan điểm của anh trái ngược với Norisuke, nhưng vẫn thề sẽ tìm cách chữa Rock Disease bất chấp giá nào. Hiện tại, gã tuyên bố rằng chỉ muốn giữ Lokakaka cho mình và sẽ giết chết tên Poor Tom. Đoán rằng Josuke và chuyên gia cây trồng đang ở trong vườn, Jobin lên kế hoạch lợi dụng họ để giành chiến thắng. Ngay khi Jobin và Tsurugi bị mắc kẹt trong phòng chứa đồ, Daiya và Hato nằm bất tỉnh ngay bên ngoài, vì họ đã chịu toàn bộ sức mạnh của Ozone Baby sau khi mở cửa phòng để kiểm tra tiếng ồn. Cho rằng cha mình và Joshu cũng đang gặp tình cảnh tương tự, Jobin thuyết phục Tsurugi hợp tác để giết Poor Tom. Gã giải thích về cơ chế hoạt động của Ozone Baby cho con trai, rồi nghĩ ra kế hoạch để có thể cho phép họ hành động mà không rời nơi trú ẩn. Trong khi đó, Poor Tom đang hú hí với người phụ nữ hắn gặp trước đó tại bãi đỗ xe. Điện thoại đột nhiên reo lên, cô gái mất hứng đưa nó cho Poor Tom. Đó là Jobin. Gã dọa rằng đã biết kế hoạch của hắn dùng để chiếm đoạt Lokakaka, nên quyết định tiêu hủy vườn cây nhà Higashikata luôn, để hắn không bao giờ có thể đạt được mục đích. Hoảng loạn, Poor Tom lập tức chạy đến dinh thự Higashikata. Nhưng ngọn lửa đang bùng lên, Tsurugi lo lắng rằng quả Lokakaka cũng sẽ bị cháy.
nhưng Jobin tin rằng mối đe dọa ảnh hưởng tới Lokakaka sẽ khiến tất cả mọi người phải hành động. Gã bảo con trai tạo ra một xe cứu hỏa origami, nhúng dầu và đốt cháy, khuếch đại ngọn lửa, rồi âm thầm chờ đợi phản ứng của Josuke và Rai. Cùng lúc đó, Josuke và Rai vẫn đang chịu ảnh hưởng của Ozone Baby trong đường hầm. Rai bảo Josuke đóng nắp hầm, nhưng Josuke cho rằng kẻ thù ở ngoài và biết vị trí của họ. Rai phản bác rằng đường hầm này rất bí mật và được bảo vệ kỹ nên sẽ không sao cả. Khi Josuke nhìn qua lỗ quan sát, anh thấy ngọn lửa đang thiêu đốt vườn cây, khiến cả hai kinh ngạc. Josuke đoán rằng có điều gì đó mâu thuẫn giữa stand của kẻ thù và đám cháy này. Anh cũng nghĩ rằng vì kẻ thù đã mất dấu cả anh và cây Lokakaka nên quyết định tiêu hủy vườn cây để không ai có được nó. Trong nhà kho, Jobin trấn an Tsurugi rằng chú chó Iwasuke sẽ không sao cả đâu. Gã yêu cầu cậu bé tạo origami biết bay, đồng thời Josuke quyết định ra ngoài cùng Rai, dùng bong bóng của Soft and Wet làm lá chắn, chống giảm áp suất. Nhưng nếu bong bóng này vỡ thì chắc chắn họ sẽ chết ngay lập tức. Bỏ qua gợi ý chạy trốn của Rai, Josuke khẳng định mục tiêu của mình. Hơi ấn tượng, Rai nói rằng ông thích bài diễn thuyết của Josuke và sẵn sàng cùng Norisuke phát triển cây Lokakaka mới này để khiến tất cả mọi người đều được hạnh phúc. Rai bước ra trước trong một bong bóng. Ra ngoài, ông giải thích rằng cành Lokakaka cần được xử lý cẩn thận và chỉ có duy nhất ông mới làm được. Jobin và Tsurugi quan sát Rai qua một chiếc điện thoại đã được Paper Moon King biến thành hạt giấy. Thấy ông tiến gần cành cây và giơ tay chuẩn bị lấy gì đó. Tuy nhiên, Rai đột nhiên dừng lại và nhìn sang một bên. Poor Tom đã xuất hiện, lẻn vào vườn với ngôi nhà Lego của mình, xác nhận về sự tồn tại của cây Lokakaka Live. Poor Tom cười khẩy, nói rằng Rai phải mau chóng đưa ra lựa chọn vì ông không còn nhiều thời gian đâu. Trong tích tắc, Rai dùng cả hai tay, một tay nắm cành cây, tay kia buộc Poor Tom bằng dây thép. Cành cây ẩn đã lộ diện trước mọi phe phái có mặt. Chương tiếp theo bắt đầu với phần kể về thời thơ ấu của Rai Mamezuku. Khi còn nhỏ, bố mẹ ông trồng những quả lê cao cấp quý giá, được bán với giá hàng triệu yên. Tuy nhiên do kỹ thuật của họ bị rò rỉ, một đối thủ liên kết với các chủ nợ đã tàn phá vườn cây của gia đình Rai, hủy hoại mùa và buộc họ phải bán đất. Không thể tha thứ cho sự bất tài của cha mẹ, Rai tự cô lập bản thân trên sườn núi và tìm cách xoay sở trồng trái cây bất chấp khí hậu khắc nghiệt. Sau đó ông trở thành đối tác kinh doanh của Norisuke Higashikata đệ tứ. Hiện tại, Josuke quan sát Rai trong khu vườn đang cháy, thấy rằng ông đang siết cổ Poor Tom, trong khi Tom cố giữ cảnh Lokakaka. Rai siết chặt dây quanh cổ Tom hơn và đe dọa bẻ gãy cổ anh ta. Poor Tom buông một câu than thở hời hợt, như thể đùa giỡn với Rai, rồi tuyên bố mình sẽ chiến thắng. Đột nhiên, mặt Rai bắt đầu lõm xuống và gan ông bị bóp méo. Người đá tiết lộ rằng bất kỳ ai chạm trực tiếp vào hắn sẽ phải chịu toàn bộ sức mạnh của Ozone Baby. Và rồi Rai ngã xuống đất. Josuke vội lao tới giúp ông. Anh đặt vài hạt thủy tinh độc vào bong bóng và bắn về phía Tom. Trước đó, Rai đã giải thích với anh rằng hạt này độc ra sao. Josuke làm vỡ bong bóng, đẩy hạt về phía Tom đang bị Doggy Style của Rai ép phải há miệng. Nuốt phải hạt, Poor Tom lấy dao ra nhưng bất ngờ ném nó sang một bên thay vì tấn công hay phòng vệ. Hắn ta dùng vỏ dao ép dây của Rai vào trong để tạo không gian kín giả lập rồi kích hoạt Ozone Baby lên người Rai. Áp suất tăng vọt khiến đầu Rai nổ tung, một cái chết quá đỗi kinh khủng. Cách đó không xa, Jobin và Tsurugi cũng nhận ra rằng Rai, người duy nhất hiểu rõ về Lokakaka, đã chết ngay trước mặt họ. Josuke tiếp tục tiến gần Poor Tom, nhưng áp suất ngày càng tăng khi anh ta đến gần tên người đá. Dù vẫn bị ngộ độc, Poor Tom đắc chí khi đã nắm được cành cây. Hắn leo lên một tảng đá để trốn và nghe tiếng còi xe cứu hỏa. Hắn ta đoán rằng xe cứu thương từ bệnh viện chắc chắn sẽ đến cứu mình, có vẻ như đồng minh của gã đang đến. Nhận thấy Josuke vẫn đuổi theo, Poor Tom hét lên bảo anh rằng hãy bỏ cuộc đi vì hắn đã chiến thắng. Với quyết tâm cứu bà Holly và bị thúc đẩy bởi cái chết của Rai, Josuke phóng một bong bóng nhiều lớp chứa thứ mà Poor Tom nghĩ là hạt thủy tinh khác. Bị bong bóng truy đuổi, Poor Tom cuối cùng bị dồn vào chân tường khi xe cứu hỏa đến gần. Vẫn bị ngộ độc bởi hạt cây thủy tinh, Poor Tom tuyệt vọng cố gắng bò để trốn khỏi Josuke cho đến khi đồng minh của hắn đến vườn cây. Bong bóng nhiều lớp vẫn tiến lại gần Tom, bất chấp mọi lời nói của hắn thì Josuke vẫn không nao núng. Hoảng loạn và chóng mặt vì độc, Poor Tom suýt dùng cành cây Lokakaka quý giá làm gậy để đâm bong bóng, rồi ném đá vào nó khi nó bay tới không thể tránh khỏi. Hắn ta lập tức hèn hạ van xin Josuke tha mạng. Tom thấy bong bóng lao vào mặt và sợ hãi, vội vàng hủy Ozone Baby để bong bóng không tiếp tục vỡ nữa. Bong bóng bay qua Tom, va vào một cành cây và vỡ tan, lộ bên trong trống rỗng. Giờ hắn mới nhận ra rằng mình đã bị lừa để vô hiệu hóa Ozone Baby. Tom thấy Josuke bước ra từ bong bóng bảo vệ và tiến lại gần. Hắn hoảng loạn, vội chạy về phía xe cứu thương, nơi mà hắn nghĩ là đồng minh của mình đang chờ, gào lên rằng mình có cành Lokakaka quý giá. Đột nhiên, một ai đó bắn 2 phát vào sau đầu Tom, khiến đầu anh ta nổ tung. Josuke cúi xuống tìm chỗ trú, cành cây rơi sau xe cứu thương. Một bóng người vô hình mở cửa sau, cầm lấy cành cây và lái xe đi.
Khi Puatom tan thành bụi, Josuke nhận ra mục tiêu duy nhất của kẻ thù là cướp lấy cành cây, chứ cũng không quan tâm đến đồng minh của chúng. Anh đuổi theo nhưng ngã trước khi bắt kịp, chỉ thoáng thấy biển số xe S Mori 311. Cùng lúc đó, tại nhà Higashikata, Norisuke bất ngờ khi thấy Tsurugi đang quan sát đám cháy, tay cầm chậu xương rồng. Ông khuyên cháu mình nên tránh xa ngọn lửa, hỏi thăm sức khỏe Tsurugi. Ông cũng đoán ra là gia đình mình bị người đá tấn công, nhưng may mắn không ai bị thương nặng. Tsurugi lo rằng bệnh của mình sẽ tệ hơn vì phương thuốc duy nhất giờ đã bị cướp đi. Norisuke trấn an cậu bé, đáp rằng ông sẽ giúp cậu khi thời điểm đến. Ông vội chạy đi tìm con trai cả, nhưng hóa ra Jobin đã cải trang thành chậu xương rồng nhờ Paper Moon King. Jobin cầm cảnh Lokakaka thật, tự nhủ rằng stand Paper Moon King của con trai mình rất ấn tượng khi có thể khiến tất cả mọi người nhầm lẫn giữa đồ thật và giả. Gã tuyên bố chiến thắng của mình và Tsurugi. Trong xe cứu thương, kẻ lái xe vô hình và đồng bọn nhận ra Puatom bị lừa lấy nhầm cảnh lê thường. Có lẽ kẻ chủ động đốt khu vườn đã cướp được cảnh Lokakaka thật. Hóa ra là một origami của Paper Moon King đã chạm lên Puatom khi hắn ta tìm cảnh Lokakaka, khiến hắn gặp ảo giác và cho là mình đã lấy đúng. Josuke vì mải đuổi theo nên cũng bỏ lỡ cành cây thật để Jobin lấy đi. Ghép cành vào một cây xương rồng, Jobin lên kế hoạch nuôi trồng Lokakaka. Gã nhắc Tsurugi giữ bí mật vì không muốn cha mình phá hỏng mọi thứ. Gã thuyết giáo cậu bé về sự điên rồ vốn có của thế giới và kẻ chiến thắng sẽ là kẻ duy nhất đúng đắn. Cùng lúc đó, Josuke trở lại chỗ Rai Mamezuku. Thấy Rai tái tạo từ dây thừng, Josuke vui mừng vì đồng minh của mình còn sống, nhưng anh cũng tuyệt vọng vì đã để mất cảnh Lokakaka. Sau khi đám cháy ở vườn cây được dập tắt, gia đình Higashikata tập hợp lại. Joshu nghi ngờ và buộc tội Rai, một người lạ mặt, là kẻ đốt vườn. Tuy nhiên, Norisuke và sau đó là Josuke đã đứng lên bênh vực cho Rai, giải thích rằng Rai là một chuyên gia thẩm định thực vật làm việc cho Norisuke, và nhà Higashikata bị tấn công vì một loại cây có tên là Lokakaka. Cành cây này đã bị một tài xế xe cứu thương và đồng bọn của hắn, có vẻ như cũng là người đá, đánh cắp mất, theo lời ông Norisuke phán đoán. Trong khi đó, Tsurugi và Jobin trông hơi chột dạ. Họ lo lắng và lắng nghe vì chính họ đã đánh cắp cành cây Lokakaka, và Jobin cố gắng đánh lạc hướng Josuke để anh tập trung vào cái xe cứu thương đã cướp mất cành Lokakaka giả kia. Rai tuyên bố rằng họ chỉ còn 10 ngày để tìm lại cành Lokakaka trước khi trái của nó mọc lại, giải thích với Joshu rằng điều này có thể thực hiện được bằng cách ghép cành lên một cây xương rồng trong chậu. Hato lo lắng không biết gia đình họ sẽ làm gì khi vườn cây tổ tiên bị thiêu rụi. Joshu đề xuất biến đất của họ thành tour săn nấm Matsutake. Trong lúc thao thao bất tuyệt về ý tưởng thông minh này, Daya, người duy nhất ủng hộ cậu ta, thông báo rằng mọi người đã rời đi hết từ lâu rồi. Khi chỉ còn lại hai người, Rai tiết lộ với Josuke rằng ông biết không phải Puatom hay tài xế cứu thương đốt vườn, mà chính là Jobin. Josuke thấy hơi khó tin với điều này, nhưng Rai khẳng định hành vi của Jobin đã tố cáo gã ta. Vì vậy, Rai dự định điều tra Jobin, trong khi ông và Josuke cũng phải xử lý hai tài xế cứu thương đã bỏ trốn, vì kiểu gì chúng cũng sẽ tìm cách để tiêu diệt họ, nhưng manh mối duy nhất của họ chỉ là biển số xe không rõ ràng. Cùng lúc đó, Mitsuba Higashikata, vợ của Jobin, đỗ xe tại gara bệnh viện đại học và đi vào thang máy. Ích kỷ đóng cửa trước khi một bà lão kịp vào. Trong phòng bác sĩ, cô phàn nàn về chứng điếc một bên tai phải và khó thở. Bác sĩ dù đang ăn cơm nhưng vẫn đồng ý kiểm tra cho Mitsuba. Ông ta kéo tóc cô ra sau, để lộ phần da đầu bên phải đã cứng lại như đá và đang dần vỡ vụn. Tuy nhiên, ông ta vẫn khẳng định cô hoàn toàn khỏe mạnh. Mitsuba nhớ lại việc cô đến đây lần đầu để nâng ngực, rồi sau đó mắc phải một căn bệnh về răng bí ẩn mà cô cũng điều trị tại bệnh viện. Bác sĩ ngắt lời cô rồi uống một loại nước chứa silicon. Mitsuba nói rằng cô giấu tất cả chuyện này với chồng mình, Jobin, và anh ấy chưa nhận ra điều gì bất thường. Tuy nhiên, cô lo lắng con trai mình là Tsurugi sẽ phát hiện và hỏi tại sao da cô lại biến thành da như thế này. Mitsuba cầu xin bác sĩ làm cho cô trông hoàn hảo. Ông ta gọi một cuộc điện thoại, sau đó tuyên bố có thể cung cấp một liệu pháp bí mật với giá 200 triệu yên. Cuối cùng, ông ta lại nhấn mạnh với Mitsuba rằng cô vẫn khỏe mạnh và đó là quyết định của cô mà thôi. Tại phòng chờ bệnh viện, Yasuho nghe tin về vụ cháy ở vườn cây nhà Higashikata. Dù đã được Josuke và Rai liên lạc, cô vẫn lo lắng về cành cây Lokakaka bị đánh cắp. Yasuho đột nhiên nhăn mặt vì đau bụng kinh. Ngay lúc đó, cô nhìn thấy Mitsuba ngồi trên xe lăn băng qua hành lang. Mắt cá chân của cô ấy hóa đá và vỡ vụn đến tận xương. Chỉ còn lại 10 ngày, 19 giờ và 6 phút cho đến vụ thu hoạch trái Lokakaka. Thấy Mitsuba ngồi xe lăn và được đưa đi, Yasuho lo lắng gọi cho Josuke. Anh nói rằng biển số xe cứu thương không dẫn đến đâu vì không có hồ sơ nào về chiếc xe này cả. Nhưng anh gửi cho cô một đoạn ghi hình từ camera giám sát ở vườn cây nhà Higashikata, cho thấy rõ mặt một trong hai tài xế xe cứu thương. Khi Yasuho nói về cảnh tượng mà mình nhìn thấy, Josuke và Rai lo lắng đến bệnh viện và cảnh báo cô giữ khoảng cách.
Yasuho nhìn quanh một cách lo lắng và hồi hộp. Cô thấy một văn phòng ở khu điều trị và dùng Paisley Park để tra cứu thông tin về người trong đó. Cô phát hiện ra bác sĩ Wu Tomoki chính là một trong hai tài xế xe cứu thương bí ẩn đã lấy cành cây Lokakaka. Mitsuba đột nhiên bước ra từ phòng, hoàn toàn khỏe mạnh, chào bác sĩ dù bên trong không có ai cả. Mitsuba nhận ra Yasuho là bạn của Joshu nên nói chuyện với cô. Hoang mang nhìn vào căn phòng trống, Yasuho quyết định hỏi thẳng Mitsuba về tên bác sĩ kia và đôi chân hóa đá của cô ta. Tuy nhiên Mitsuba tỏ ra hoàn toàn không biết gì, nói rằng cô không có vấn đề gì hết, hoàn toàn khỏe mạnh mà. Vào phòng, Yasuho hỏi về chiếc xe lăn ban nãy đưa Mitsuba đến, nhưng giờ nó đã biến mất một cách bí ẩn. Mitsuba khẳng định không nhớ gì về chiếc xe lăn nào cả, vì cô không cần nó, cô đến để nâng ngực cơ mà. Trong nỗ lực vụng về, Mitsuba kéo tay Yasuho đặt lên ngực mình và tự sờ soạng bản thân, khiến Yasuho kinh tởm. Mitsuba cũng yêu cầu cô phải giữ bí mật chuyện này với Jobin. Mitsuba tiết lộ cô từng là người mẫu liên quan đến chủ đề trái cây, làm việc cho công ty trái cây Higashikata, nơi mà cô ta gặp Jobin. Yasuho chuyển hướng câu chuyện về bác sĩ Wu, khiến Mitsuba cũng bắt đầu thắc mắc về ông ta. Đột nhiên Yasuho phát hiện hai mảnh vỡ lạ và nhìn chăm chăm vào chúng. Trong khi Mitsuba bối rối, cố nhớ lý do cô đến đây. Yasuho mở ngăn kéo ra và thấy chiếc xe lăn bị nghiền nát và giấu đi. Phía sau, Mitsuba bắt đầu uống loại nước chứa silicon và ăn rong biển của bác sĩ Wu. Các ngón tay cô sừng lên. Khi Yasuho cố gọi Josuke, hai mảnh vỡ cọ vào nhau, phát ra âm thanh kỳ lạ, làm cả hai choáng váng, và một mảnh chui vào tai của Yasuho. Mitsuba bỗng dừng thay đổi, như thể có ai đã bắt đầu điều khiển cơ thể cô, tuyên bố nó biết nhiều hơn bất kỳ ai về việc chuyển từ cõi sống sang cõi chết, đồng thời nói rằng Yasuho sẽ chẳng tìm ra được thứ gì tốt lành. Sau đó, nó kéo Yasuho vào trong, lấy điện thoại của cô và đóng sầm cửa lại. Tại bệnh viện đại học Tiger, Josuke và Rai hoảng loạn chạy đi khắp nơi tìm Yasuho. Họ cảm nhận được rằng cô đang gặp nguy hiểm vì cuộc gọi của cô bị ngắt giữa chừng. Trong khi đó, Yasuho nhận ra khả năng của Wu Tomoki giống với cái kẹp tóc mà cô từng có trong quá khứ, khi nó lợi dụng điểm yếu của cô để tạo ảo ảnh về cha cô, sau đó vỡ ra thành nhiều mảnh. Yasuho thấy mình không thể cử động. Nhìn lại thì Mitsuba đang đè lên cô với trọng lượng bất thường và các ngón tay đẩy mụn nước. Yasuho hét lên, yêu cầu cô ta dừng lại, hỏi rằng Mitsuba có phải kẻ thù không. Đột nhiên, Mitsuba tỉnh táo trở lại. Cô tỏ ra cực kỳ bối rối, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Yasuho giải thích rằng Mitsuba chắc chắn đã ăn trái Lokakaka, nhưng Mitsuba không nhớ gì ngoài việc trả 200 triệu yên để chữa dị ứng ở da đầu. Dù Mitsuba khẳng định cơ thể mình giờ hoàn hảo, Yasuho phản bác bằng cách giải thích quá trình trao đổi tương đương của trái cây, nói rằng chắc chắn có gì đó đã trao đổi mà Mitsuba không nhớ tới. Cô yêu cầu Mitsuba tìm điện thoại của cô vì có vẻ như họ đang bị Wu Tomoki, một người đá, tấn công. Tuy nhiên, Yasuho bị các mảnh nhỏ từng vào tai tấn công tiếp. Giờ chúng nhân lên một đống và bắt đầu xâm nhập vào đùi cô. Những mảnh này cũng ở trong ngón tay của Mitsuba, gây ra mụn nước và tăng trọng lượng. Mitsuba tìm thấy điện thoại dưới người Yasuho, nhưng nó đã vỡ tan do sức nặng ban nãy. Ngay lúc đó, nhiều mảnh hơn từ tay Mitsuba xuất hiện, như thể chúng có thể sinh sôi ra thêm, bò lên chân Yasuho, cố xâm nhập vào cô. Yasuho triệu hồi Paisley Park, đặt một tay lên máy tính bệnh viện để đến phòng MRI, đồng thời đặt tay kia lên mặt mình để tìm vị trí các mảnh xâm nhập. Các mảnh nằm ở phía bên phải đầu cô, cố hòa vào xương sọ. Qua Paisley Park, cô biết các mảnh này là hợp chất organosilicon liên kết với oxy để tạo năng lượng. Trước khi chúng hòa vào sọ, Paisley Park dùng kim tiêm đâm vào mắt Yasuho, lấy các mảnh ra thành công. Yasuho nắm tay Mitsuba, nói rằng họ phải trốn khỏi Dr. Wu. Cô khẳng định mục tiêu của người đá không phải tiền, mà là sự trao đổi tương đương của quả Lokakaka, và cả gia đình nhà Higashikata cũng đang gặp nguy. Dr. Wu hiện hình từ các mảnh stent nhỏ kia, thản nhiên nói rằng Yasuho có thể đã đúng một phần, nhưng cũng không hoàn toàn. Kiếm tiền là một mục tiêu, nhưng không phải tất cả. Ông ta cho phép Yasuho rời đi, nhưng Mitsuba phải ở lại vì chưa kiểm tra xong. Mitsuba vẫn thắc mắc thứ trong cơ thể mình là gì, nhưng Yasuho kéo cô ra khỏi phòng của gã bác sĩ điên. Dr. Wu dùng máy lạnh để phân tán các mảnh stent sang các phòng chờ ở bên ngoài. Khi hai người rời khỏi căn phòng, Josuke và Rai dù ở gần đó, nhưng quay lưng lại về phía họ. Mitsuba tiết lộ với Yasuho rằng cô có một bí mật chưa nói với gia đình, kể cả chồng và con. Cô đang mang thai. Vì cơ thể cô hoàn toàn khỏe mạnh và không có gì kỳ lạ xảy ra cả, cô nghi ngờ Wu Tomoki đã lấy đi thứ gì đó cực kỳ quan trọng qua trao đổi tương đương. Mitsuba quyết tâm để tìm hiểu chuyện gì xảy ra trong quá trình điều trị của cô. Một đoạn hồi tưởng bắt đầu kể lại những gì Mitsuba nhớ được về sự kiện xảy ra sớm hôm đó. Cô được đặt trên xe lăn và được Dr. Wu Tomoki đưa lên thang máy. Khi cô hỏi rằng họ sẽ đi đâu, ông ta trả lời là đến khoa phụ sản. Điều này khiến cô ngạc nhiên, nhưng cô cũng không phản đối gì. Trong một phòng khám, Dr. Tomoki yêu cầu y tá rời đi vì ông không cần đến cô ấy, rồi bảo Mitsuba ngồi lên bàn khám. Mitsuba thắc mắc tại sao lại đưa cô đến khoa phụ sản thay vì khoa chỉnh hình.
Cô cũng nghi ngờ rằng ông ta không thể nào là một bác sĩ giỏi ở cả hai lĩnh vực chẳng liên quan gì đến nhau như thế này. Tomoki đáp rằng ông chưa từng thất bại trong đời nhờ tài năng và khả năng đánh giá rủi ro của mình. Ông còn chê bai y tá, cho rằng sự hiện diện của cô ta chỉ là gây rắc rối. Để giảm thiểu rủi ro, Tomoki chụp MRI cho Mitsuba, thông báo cô đang mang thai tuần thứ 13, khiến cô cực kỳ sốc. Sau đó Mitsuba được đưa sâu hơn vào khoa phụ sản, thoáng thấy một căn phòng đầy một loại cây gì đó. Nhưng ký ức của cô dừng lại khi va vào Yasuho. Nhớ lại điều này, Mitsuba nhận ra cô không nhớ nổi mình đã trải qua liệu pháp nào. Mitsuba và Yasuho đang lao vào phòng chờ, vẫn bị bao vây bởi các mảnh nhỏ bay lượn. Phía sau họ, Wu Tomoki giải thích rằng ông có khả năng phân thân thành mảnh nhỏ và tái hợp hoàn toàn. Đó là stand của ông. Yasuho thấy Josuke và Rai, nhưng trước khi gọi được họ, một người đàn ông đã vô tình húc đầu vào cô. Hóa ra, Tomoki đã phân tán bản thân trong phòng chờ, xâm nhập vào bệnh nhân, gây phản ứng dị ứng và co giật có chủ đích. Yasuho và Mitsuba bị đẩy ngược ra hành lang, càng ngày càng gần chỗ Tomoki. Khi họ đã hoàn toàn bị các mảnh bao vây, Tomoki nói rằng Mitsuba quan trọng cả về tiền bạc lẫn thông tin. Có vẻ như nhờ cô ấy mà ông ta biết về stand Paper Moon King của Tsurugi. Ông cũng nghi ngờ rằng cậu bé liên quan đến vụ trộm cảnh Lokakaka. Tomoki giải thuốc ngủ về phía hai người họ. Tuy nhiên, Mitsuba đột ngột triệu hồi stand của mình. Một mũi tên xuất hiện trong tay cô, rồi mũi thứ hai. Cô dọn sạch mảnh khi đặt chúng xuống đất. Khi triệu hồi và đặt mũi tên thứ ba giữa không trung, Mitsuba đá vào mồm Tomoki và đặt một mũi tên lên người ông, đẩy ông ta lên trần nhà. Cô giải thích rằng stand ở Waking Third Leaves của mình sẽ tạo ra mũi tên để đặt ở bất kỳ đâu, đẩy lùi năng lượng tấn công theo một hướng. Và với nhiều mũi tên thì sẽ có thể chuyển hướng năng lượng theo đường ngắn nhất trong không gian chúng bao quanh. Tạm thời khống chế kẻ thù, Mitsuba và Yasuho vào thang máy hướng đến khoa phụ sản. Trong thang máy, Mitsuba nhận ra Tomoki đã lợi dụng cô cả ngày. Chắc chắn còn nhiều mảnh của ông trong người cô. Cô đặt một mũi tên lên tay, đẩy hết mọi thứ ra ngoài. Yasuho kinh hãi khi thấy trong các mảnh bị đẩy ra có những cánh tay nhỏ co giật. Lúc đó, Tomoki trở lại, bò qua lỗ thông gió của thang máy và thì thầm rằng ông ta không bao giờ thua. Yasuho Hirose và Mitsuba Higashikata kinh hoàng khi thấy cánh tay của thai nhi của Mitsuba nằm trên sàn, ám chỉ điều tồi tệ nhất. Trao đổi tương đương đã lấy đi đứa con của cô. Wu giải thích rằng làm bác sĩ chỉnh hình đặt ông vào vị thế đạo đức rất mâu thuẫn và Lokakaka là lợi ích cần giữ bí mật. Ông thậm chí còn ngang nhiên nói rằng phá thai ở tuần 14 vẫn hợp pháp. Mitsuba và Yasuho phẫn nộ triệu hồi Awakening Third Leaves và Paisley Park để tấn công. Nhưng Wu Tomoki lại dùng chiêu phân tán. Ông tái tạo cánh tay để ngăn Mitsuba dùng mũi tên, nhưng cô đã đặt chúng lên tường thang máy, tăng tốc độ thang máy lên gấp 3 lần, khiến Wu đâm thẳng xuống mặt sàn. Cả hai dùng băng y tế dán chặt tên này xuống đất. Mitsuba gom các mảnh thai nhi, đau đớn nghĩ rằng con mình đã chết. Nhưng Yasuho nhận thấy rằng những mảnh này vẫn còn sống nên họ có thể dùng Lokakaka để chữa lành cho cái thai. Trước khi rời thang máy, Mitsuba nghiền Wu thành bụi, vo thành viên và khi đến khoa phụ sản, cô phẫn nộ ném ông ta qua cửa sổ. Trên đường đến phòng khám, Mitsuba thoáng do dự đôi chút nhưng vẫn quyết định làm mọi cách để cứu con mình. Cô dùng stand đưa các mảnh thai nhi trở lại với cơ thể mình. Cùng lúc đó, Yasuho gặp Toru, một người quen cũ của cô, và nhờ anh liên lạc với Josuke ở sảnh. Toru đồng ý nhưng không quên trêu chọc cô về người bạn trai bí ẩn mới này của cô. Trong phòng khám, Yasuho dùng Paisley Park tìm được một cánh cửa ẩn ở trong tường. Paisley Park cũng tìm ra được một video của tên Wu Tomoki, trong đó giải thích chi tiết về mọi thứ liên quan đến cây Lokakaka, liều lượng, cơ chế, cách trái cây chọn bộ phận cơ thể hóa đá vì lý do chưa rõ, và khả năng phân tán của ông giúp phẫu thuật mà không biến đổi cơ quan quan trọng nhất thành đá. Yasuho tự hỏi video dành cho ai, và rốt cuộc thì ai mới là người giữ cảnh Lokakaka thể lai mới. Paisley Park phá mã cửa, dẫn hai người vào kho bí mật đầy Lokakaka, như kiểu tự nhiên chúng xấu ấy nhỉ. Cùng lúc đó, anh chàng Toru tìm thấy Josuke và Rai, báo với họ về vị trí của Yasuho. Khi được hỏi về mối quan hệ giữa anh chàng với Yasuho, Toru tiết lộ mình là bạn trai cũ của cô. Liệu đây có phải là một trở ngại mới xuất hiện trên con đường của Josuke? Vô tình phát hiện nguyên một phòng thí nghiệm bí mật chứa hàng chục cây Lokakaka. Yasuho và Mitsuba kinh ngạc trước số lượng trái cây quý giá mà trước đó cả dòng họ nhà Higashikata đã phải cất công đi tìm. Quan sát xung quanh, Yasuho thấy rằng ở trên các góc tường có chứa lông của động vật nhỏ, ống nghiệm và tỷ thứ kinh dị. Nhưng cô hoàn toàn không thấy cảnh Lokakaka thể mới đã bị đánh cắp ở đâu. Vì nhanh chóng muốn cứu sống con mình, Mitsuba lập tức ăn một quả Lokakaka, sẵn sàng chấp nhận mọi rủi ro mà nó có thể mang đến. Yasuho nghi ngờ khi thấy cây và quả có vài mảnh đá nhỏ. Trước khi cô kịp xác nhận, Mitsuba đã dùng mũi tên của Awakening Third Leaves đẩy Yasuho đâm vào tường, rồi tiếp tục tấn công, ném cô vào cửa kính hốc tường, làm vỡ một ống nghiệm và đĩa Petri. Thấy mảnh đá từ vòi phun tưới Lokakaka, Yasuho mới nhận ra rằng
Wu Tomoki đã trở lại và đang chiếm quyền điều khiển Mitsuba. Không kháng cự được Wu, Mitsuba ném ống nghiệm về phía Yasuho, nhưng cô né được và trốn vào hốc. Wu hiện hình, chế nhạo Yasuho rằng cô có thể nhiễm virus chết người từ ống nghiệm ở đây. Tiết lộ rằng phòng thí nghiệm này là do chính bà Holy Joestar lập ra để nghiên cứu về các tác dụng của Lokakaka với các loại bệnh tật khác nhau. Ông ta tiếp tục điều khiển Mitsuba để tấn công Yasuho bằng mũi tên. Yasuho dùng băng keo chặn mũi tên lại rồi dán lên mặt Mitsuba, đẩy phần lớn mảnh của Wu ra khỏi người của cô. Chỉ sau 2 lần, Yasuho đã loại bỏ được hoàn toàn Wu ra khỏi cơ thể của Mitsuba. Có vẻ như Yasuho dùng stand của Mitsuba còn tốt hơn cả chính bản thân cô. Yasuho thấy Mitsuba bị ngã vào đống cây Lokakaka. Cô vội vàng chạy đến và đỡ Mitsuba trong khi vẫn cố né đống virus chết người ở phòng thí nghiệm. Ngay lập tức, bác sĩ Wu biến khu vườn thành các mảnh đá, tấn công thẳng mặt họ, đe dọa khiến họ hóa đá đến chết vì ăn quá nhiều Lokakaka. Lúc này, Josuke đã kịp thời xuất hiện, nhanh chóng dùng soft and wet nhốt các mảnh của tên Wu vào bong bóng, dính chặt chúng với xi măng y tế, khiến Wu chết đuối trong hỗn hợp sinh học này. Khi đám mây virus lan tỏa, Yasuho thúc giục mọi người nhanh chóng rời đi. Cô nói rằng cành Lokakaka mà họ đang tìm không có ở đây. Rai cũng xác nhận là ông chỉ thấy giống cũ, dùng Doggy Style để phá hủy tất cả đống cây này và cả nhóm thoát ra. Khi cuối cùng cũng thoát ra được khỏi nguy hiểm, Rai hỏi tại sao Yasuho lại chắc chắn rằng cành Lokakaka ghép không có ở trong tay tên người đá kia. Cô giải thích rằng tên bác sĩ Wu đã phải dùng Mitsuba như một con rối để tìm hiểu xem cành Lokakaka đã bị ai đánh tráo, và ông ta có vẻ đang nghi ngờ Jobin. Lúc này, họ cũng lo lắng về tình trạng của Mitsuba vì cô đã ăn Lokakaka với mong muốn đổi lấy sự an toàn cho thai nhi của cô. Họ hỏi liệu sự trao đổi tương đương có diễn ra không. Mitsuba gật đầu để lộ cái mũi hóa đá. Dù vậy thì cô vẫn rất vui vì thai nhi đã an toàn. Sau trận chiến với Wu Tomoki, Josuke, Yasuho và Rai tập hợp lại để cùng nghiên cứu về bệnh viện đại học TG. Họ phát hiện Wu Tomoki, Urban Gorilla, tên thật là Ryo Shimosato, Poor Tom và vị trưởng khoa bí ẩn là những người duy nhất từng vào căn phòng thí nghiệm bí mật này. Dù vậy, họ không thể tìm được thông tin nào về lão trưởng khoa này. Rai và Josuke đưa ra phán đoán rằng chắc hẳn lão ta giữ cành Lokakaka thể mới của họ. Tuy nhiên, Yasuho khẳng định rằng tổ chức nghiên cứu Lokakaka cũng không sở hữu cành Lokakaka ghép, vì mục đích của Wu khi tấn công Mitsuba là để tìm nó. Cô khẳng định nhiều lần rằng cành Lokakaka ghép chắc chắn đang ở nhà Higashikata. Nhưng Rai chỉ trích Yasuho. Ông cho rằng hành động liều lĩnh và suy nghĩ của cô cũng thiếu căn cứ, nhấn mạnh rằng chính mắt ông và Josuke đã nhìn thấy cành Lokakaka bị lấy đi. Và Josuke cũng đồng ý rằng khi ấy, cả gia đình Higashikata đều không thể đến được khu vườn. Lúc này, Rai thậm chí còn buộc tội Yasuho là kẻ tâm thần. Ông cho rằng cái kẹp tóc có khả năng là một thú đá trong quá khứ của cô, có khi cũng không có thật, và cô chỉ hoang tưởng mà thôi. Dù nghi ngờ Jobin, họ quyết định điều tra trưởng khoa trước. Yasuho buồn bã vì ý kiến của mình bị bỏ qua, thậm chí Josuke cũng không tin tưởng cô. Sau khi họ lên xe, cô ở lại và tình cờ gặp lại Toru. Anh ta hỏi cô về mối quan hệ của cô và Josuke, nhưng cô phủ nhận. Trước khi cô kịp nhận ra thì tay cô đã nắm lấy tay anh ta theo bản năng rồi vội rút lại. Toru bày tỏ muốn gặp lại cô trong tương lai, có gì đó lưu luyến cái nắm tay vừa rồi và rời đi. Rai và Josuke nhìn thấy ông trêu chọc Josuke về chuyện của anh và Yasuho. Tuy nhiên, ông cảm nhận được sự xuất hiện của Toru có phần kỳ lạ nên đề nghị điều tra về anh chàng này. Cốt truyện nhảy tới 13 phút trước vụ thu hoạch Lokakaka. Tại nhà Higashikata, Joshu đùa Hato bằng cách tháo lưỡi mình với nắp king kho, ném vào bà chị và giả ngây. Khi Daya bảo Tsurigi đi tìm Norisuke, cậu vô tình dẫm lên lưỡi của Joshu khiến cậu ta đau đớn và lội trò bẩn của mình. Tsurigi nghĩ về Stan. Dù cả gia đình đều biết rằng họ có Stan, nhưng nó vẫn là chủ đề riêng tư trong gia đình cậu bé, và cảm giác ẩn giấu trong lòng sẽ bộc phát, không thể ngăn cản vào một ngày nào đó. Trong văn phòng của ông mình, cậu thấy thi thể Norisuke trong tình trạng chảy máu và mất đi một tay đặt bên trong túi đựng xác. Tsurigi bình tĩnh kéo xác của ông ra ban công. Cốt truyện quay lại thời điểm 7 ngày, 1 giờ 2 phút trước vụ thu hoạch. Mitsuba đến trường Tsurigi sau chuyến dã ngoại ở Omoshiroyama Yamadera để đón cậu bé về. Đám đông xôn xao vì mũi cô đã không còn, nhưng Mitsuba trấn an rằng mọi thứ vẫn ổn rồi dẫn Tsurigi đi về. Lúc này, giáo viên trưởng đoàn tiếp cận cô và kể với Mitsuba về sự việc Tsurigi bị các bạn nữ trêu chọc vì tin đồn bà cậu bé giết người. Sau đó, Mina, thủ lĩnh nhóm, bị một con ếch nhảy lên giày làm cô bé ngã vào vũng nước. Mitsuba tức giận vì rõ ràng Tsurigi bị trêu chọc, nhưng cô giáo viên lại ra nói chuyện với cô như thể cậu bé mới là người sai. Mitsuba đe dọa sẽ tìm cách để sa thải cô ta rồi gọi Tsurigi về, nhưng lại thấy cậu bé trốn sau cầu trượt một cách sợ hãi.
Đột nhiên, một cô gái từng bắt nạt Tsurugi chạy đến chỗ giáo viên, cầu cứu cô và bảo cô hãy gọi xe cứu thương. Tiếng hét vang lên từ cổng trường khi xác Mina được phát hiện, bị nghiền giữa cổng sắt, nội y dính máu. Mẹ Mina khóc lóc, ôm xác con, gào lên rằng cái cổng quá nặng nề để một đứa trẻ như Mina có thể tự đóng. Bà ta tố cáo rằng có ai đó đã cố tình giết con mình. Giáo viên hỏi có ai thấy gì không. Cô bé ban nãy chạy đi báo tin nói rằng chính Tsurugi là người đã đẩy cổng và giết Mina. Đám đông đồng loạt nhìn về phía Tsurugi, Mitsuba sững sờ. 6 ngày 4 giờ 12 phút trước vụ thu hoạch, Josuke, Rai và Yasuho bắt đầu tìm kiếm vị trưởng khoa bí ẩn, được cho là thành viên cuối cùng của tổ chức nghiên cứu Lokakaka. Dù đi cùng với hai người kia, Yasuho vẫn tin rằng Lokakaka thể mới thực chất đang ở nhà Higashikata. Rai yêu cầu gặp trưởng khoa Satoru Akefu, nhưng lễ tân từ chối để người lạ can thiệp vào lịch trình của bệnh viện. Dù họ năn nỉ cỡ nào thì cũng không thể cho phép. Rai kiên quyết hỏi tại sao website bệnh viện lại không có ảnh chân dung của lão ta như những bác sĩ khác. Ông lễ tân cãi rằng rõ ràng ông ta nhớ là có một bức ảnh chụp trưởng khoa trên Internet, nhưng Rai phủ nhận hoàn toàn điều này. Cuộc nói chuyện bị cắt ngang khi lễ tân thấy Akefu đi ra ngoài. Ông ta bảo rằng hôm nay trưởng khoa không có lịch trình gì ở ngoài cả, và nói rằng lão ấy đã cởi áo choàng bác sĩ của mình ra. Họ lập tức đuổi theo Akefu, quyết định bám theo lão khi nhận diện được hình ảnh lọm khọm của lão. Dù được cho là ông già 89 tuổi chống gậy, Akefu nhanh chóng biến mất trong đám đông trước sự bất lực của 3 con người trẻ khỏe. Yasuho đoán lão ta dùng cầu thang chỉ dành cho nhân viên nên mới đi nhanh thế. Nhưng khi vào trong, họ thấy lão ta xuống gần đến đáy. Họ tự hỏi rằng liệu đây có thực sự là một ông già 89 tuổi không vậy? Đột nhiên, một stand kỳ lạ xuất hiện trên trần. Josuke triệu hồi Soft and Wet tấn công, nhưng stand biến mất. Họ gào lên, yêu cầu Akefu dừng lại, nhưng lão ta làm ngơ. Hoặc chỉ đơn giản là thính giác của U90 thì không tốt đến thế. Đang miệt mài đuổi theo, thì nhóm va phải một giường bệnh được đẩy qua. Họ lập tức xin lỗi, rồi tiếp tục nhiệm vụ. Nhưng chỉ một phút sơ sảnh mà lão ta đã biến mất hoàn toàn. Họ tiếp tục lục soát hành lang. Đúng lúc này, Yasuho gặp lại Toru. Anh ta nhờ cứu một đứa trẻ bị nghẹn bằng cách kết hợp stand của cả hai, rồi dở giọng tán tỉnh cô. Nhìn thấy cảnh ấy, Josuke tức giận. Anh cáo buộc Toru cố ý cản trở họ và luôn xuất hiện một cách bất ngờ khi họ đang căng thẳng. Toru không hiểu gì. Anh bảo rằng anh làm việc ở bệnh viện này nên mới hay gặp họ thời gian này. Yasuho cũng lên tiếng bênh vực Toru. Anh ta hỏi rằng có phải họ đang tìm trưởng khoa không, vì lão ta đang ngồi ngay sau lưng Josuke kìa, khiến cả ba sốc há hốc mồm. Rốt cuộc thì lão ta đã ngồi đấy từ khi nào? Cùng lúc đó, ở trường của Tsurugi, Mitsuba an ủi Tsurugi, hỏi rằng cậu bé có giấu cô điều gì không. Cô hứa vẫn sẽ luôn yêu cậu. Thay vì trả lời, Tsurugi hỏi ngược lại rằng liệu cô có đang giấu gia đình chuyện gì không, khiến Mitsuba lo lắng. Còn 6 ngày 3 giờ 25 phút trước vụ thu hoạch, Mitsuba gặp hội phụ huynh để giải trình về vụ tai nạn. Camera hiển thị đoạn ghi hình Tsurugi đã ở gần cổng sắt trước khi nó di chuyển và làm Mina bị thương nặng. Thật may là giờ cô bé Mina đó đang hồi phục khá tốt ở bệnh viện nên không sao cả. Nhưng mẹ cô bé thì khá sốc đến mức ngất xỉu và cũng phải đi viện. Hiệu trưởng hỏi Mitsuba rằng cô có điều gì muốn nói về chuyện này không. Cô nói rằng bà ta đang đổ oan cho Tsurugi vì không chỉ Tsurugi mà ở đó còn có rất nhiều học sinh. Vì điều này cũng cho thấy là Tsurugi đã đi qua cửa chứ chẳng làm gì đả động đến cái cổng cả. Cuối cùng họ cãi nhau to. Một phụ huynh tự nhận là bạn tốt của cả Mitsuba lẫn mẹ Mina đứng ra can ngăn, khuyên nhủ cô rằng cũng không sao nếu Tsurugi thừa nhận đã làm điều này. Tức giận, cô nói không có bằng chứng trực tiếp và chửi vào mặt tất cả phụ huynh ngồi ở đấy trước khi rời đi. Cô dùng Awakening Third Leaves khiến mọi người tự tát đồ uống nóng vào mặt rồi bảo bọn họ hãy coi chừng. Tuy nhiên, Mitsuba đã thoáng thấy trưởng khoa Satoru Akefu gần cổng sắt khi vụ việc xảy ra. Cô nhận ra là mình biết người này. Mitsuba Higashikata trở về nhà trong trạng thái trống rỗng. Cô đến chỗ Jobin và bị chồng bất ngờ túm lấy, hỏi cô đã chi bao nhiêu tiền cho phẫu thuật thẩm mỹ. Mitsuba lo lắng rằng Jobin sẽ biết cô tiêu 200 triệu yên để phẫu thuật, nhưng trái với sự lo lắng của cô, Jobin trầm trồ với chiếc mũi mới của cô, bế cô vào phòng ngủ để làm chuyện người lớn khi không có ai ở nhà. Mitsuba chợt nhớ đến Tsurugi, có vẻ cậu bé dạo này đang giấu cô gì đó và cậu bé cũng hành động rất kỳ lạ, như thể có gì đang truy đuổi cậu bé. Cô nhắc lại chuyện hôm trước Tsurugi bị cáo buộc là một bạn học bị nghiền giữa cổng sắt và nhận ra cậu có động cơ vì bị trêu về việc bà cậu đi tù vì tội giết người. Tất nhiên là cô đã bênh vực con trai mình. Jobin trở nên nghiêm túc, nói về triết lý của mình. Các khái niệm như may mắn, thiện ác đều là sự dối trá của xã hội thiêu diệt lên. Chỉ có sức mạnh quyết định mọi thứ. Kẻ mạnh sống, kẻ yếu chết. Về Tsurugi, Jobin cho rằng cậu bé hiểu việc cần phải trở nên mạnh mẽ
khi là con trai cả của nhà Higashikata. Và gia đình Higashikata cũng đang trong giai đoạn phát triển ngày càng mạnh mẽ hơn như diều gặp gió. Họ sẽ thắng nhờ sức mạnh không tưởng của họ, vậy nên Tsurugi không cần bận tâm đến việc bị đám ngu ngốc kia trêu chọc. Nói rồi, Jobin rời đi, đến phòng bọ cánh cứng. Mitsuba đang tính đi theo chồng thì ngỡ ngàng khi thấy trưởng khoa Satoru Akefu đứng gần rìa khu đất nhà mình và có dấu hiệu tiến lại gần hơn. Cô cố mở cửa sổ rồi vô tình làm gãy móng tay. Khi ngẩng đầu lên thì đã mất dấu tên bác sĩ. Nhớ lại phát hiện của Josuke, Yasuho và Rai, Mitsuba cũng nắm được sương sương về thứ ghép cành Lokakaka mà họ nói đến là điều mà rất nhiều phe phái đang tìm kiếm. Nhưng cô bối rối, không hiểu sao lão ta lảng vảng gần nhà mình và trường học của Tsurugi. Cô sang phòng bọ để xin Jobin băng cá nhân vì tay cô đã chảy máu. Vô tình thoáng thấy cây Lokakaka mới giờ đang được trồng trong chậu xương rồng. Cô vội giả vờ như chưa thấy gì. Jobin tỏ ra thờ ơ nhưng cũng bắt đầu nảy sinh nghi ngờ với Mitsuba. Cùng lúc đó, Josuke và Rai định đối đầu Akefu nhưng liên tục va vào cửa kính. Rai vấp ghế ngã. Rai kết luận Akefu là chủ mưu của tổ chức Lokakaka và là một người dùng stand. Josuke nhận ra tay mình chảy máu khi chạm vào cánh cửa. Có thể đây là năng lực stand của lão ta chăng? Họ tách nhau ra để có thể bao vây bác sĩ. Josuke và Yasuho cùng nhau bàn về Toru. Josuke hỏi cô rằng cô còn yêu anh ta không? Yasuho nói không còn tình cảm về anh ta, nhưng Josuke lại không chắc về điều này. Akefu bằng một cách nào đó đã lọt qua Rai. Ông vội vàng đuổi theo tên bác sĩ ra khỏi bệnh viện nhưng lại tiếp tục vấp vào giá để ô. Thấy vậy, Yasuho dùng Paisley Puck để hack camera lối vào, nhưng dù làm cách nào thì cô cũng không thể thấy rõ mặt Akefu. Cô chán nản đưa điện thoại cho Josuke và tiếp tục kiểm tra camera. Yasuho bỏ qua cuộc gọi từ Toru, nhưng Josuke thì không kiềm chế được, mở thư thoại của Toru ra xem. Trong tin nhắn, Toru nói khi tay của anh ta và Yasuho chạm vào nhau, anh ta cảm nhận được rằng cô vẫn còn tình cảm. Anh thề nối lại tình yêu nồng cháy như lúc mới hẹn hò, bày tỏ sự tiếc nuối khi chia tay với cô. Anh ta hẹn gặp ở một nơi quen thuộc rồi gửi ảnh selfie cũ của hai người gần bờ biển. Anh đi ra ngoài và thấy Rai đang cố nhớ lại các lần va chạm trong lúc đuổi theo Akefu. Ông nhận ra rằng có vẻ như họ đang bị Stan tấn công. Đột nhiên, chân Rai bị tách ra một cách tàn bạo trước sự ngỡ ngàng của cả ba, báo hiệu một điều gì đó đang đến. Họ vẫn không hiểu lý do tại sao chân Rai lại đứt rời ra. Rai đoán rằng ông đã bị Stan kẻ thù tấn công ngay khi quyết định theo dõi tên bác sĩ, và Akefu thật ra đã đặt bẫy họ khi cố ý để bị họ đuổi theo. Josuke có vẻ cũng bị tấn công, nhưng anh bị nhẹ hơn, chỉ chảy máu một ngón tay. Lúc này, Yasuo chợt thấy tên bác sĩ đi lên xe buýt, thúc giục cô và Josuke nên đuổi theo để chụp ảnh. Nhưng Rai ngăn cản họ lại, vì ông tin rằng đây là một chiêu trò của lão ta để giúp bọn họ đuổi theo lão, rồi lão sẽ lại kích hoạt Stan để tấn công họ. Bất chấp lời Rai, họ chạy đến xe buýt, hy vọng nó dừng ở cổng bệnh viện để có thể chụp hình lão già. Nhưng quả đúng như lời Rai nói, khi họ đuổi theo Akefu sẽ có liên tục những chướng ngại vật khiến họ thương nặng. Xe buýt cán qua một điếu thuốc khiến nó bay lên và đâm thẳng vào tay Josuke. Đau đớn, Josuke cảnh báo Yasuho nhưng cô vẫn quyết kiên trì tới cùng. Khi tên bác sĩ cuối cùng cũng ngoảnh đầu lại nhìn qua kính sau, Yasuho định chụp hình lão thì một xe hơi lao tới, suýt đâm cô. May mắn thay, Josuke đã kịp dùng soft and wet để đỡ cả hai, tránh tổn thương cho họ. Tên bác sĩ tạm thời thoát đi. Họ quyết định sẽ không mạo hiểm thêm nữa. Không may, một bệnh nhân ngoài bệnh viện bị máu của Josuke bắn vào. Tức giận, người này định đánh Josuke, nhưng anh dùng bong bóng chặn. Đột nhiên, cổ người đó gãy khiến anh ta gục xuống và chết ngay lập tức, thu hút sự chú ý. Rai bảo Josuke đừng chạm vào tên đó. Ông nghi ngờ rằng thứ gì đó từ Josuke đã truyền sang người chết, nên chuyển hiệu ứng của Stan từ lão già kia sang cho anh chàng xấu số này. Nhưng vấn đề mới nảy sinh khi Josuke bị nghi là kẻ giết người. Khi họ đang hoảng loạn thì Toru lại xuất hiện, trấn an Yasuho rằng anh sẽ làm chứng cho Josuke. Câu chuyện nhảy tới 5 ngày 1 giờ 5 phút trước vụ thu hoạch. Trên sân thượng một chung cư, Ojiro Sasame ngâm bồn nước nóng, mời mẹ nuôi Mako Kitani tham gia cùng mình. Mako từ chối, nói rằng bà chỉ đến đây để lấy đồ. Ojiro trộm tiền từ túi bà khi bà không để ý. Mako rót sâm banh, phàn nàn về Mitsuba và gọi cô là con ả khốn nạn, nhớ lại lời xúc phạm của cô ở buổi họp phụ huynh. Bà tập chuyển sang nói về nhà Higashikata và đất đai xung quanh họ. Bà mơ ước có thể xây một sòng bạc trên mảnh đất đó thay vì vườn cây nhỏ bé chết tiệt kia. Nhưng Mitsuba luôn cản trở kế hoạch, cố gắng tiếp cận Norisuke đệ tứ của bà. Bà ta nhớ lại tin đồn liên quan đến việc Kato giết người để chữa lành cho Jobin rất thú vị. Ojiro thì chẳng quan tâm đến thế. Hắn ta chỉ muốn có thể nhanh chóng moi thêm ít tiền từ ả đàn bà giàu có này. Khi Ojiro nhắc đến tài sản của Mako như sân vận động, bà ta lập tức gạt đi.
nói rằng dù nó rộng giá trị đất lại thấp. Ojiro tò mò về cái giá trị đất này. Mako liền giải thích rằng đất nhà Higashikata được đồn có khả năng chữa lành. Sau đó vì vội đi đón con, Mako vô tình dẫm vào tay Ojiro để lộ ngón tay bị cắn cụt. Dù mồm nói thì không sao, Ojiro cũng thầm nhớ lại đặc tính chữa lành của một loại quả mà Kira đã nhắc đến trước khi chết. Ojiro đang ở khu thương mại Morio, ăn kem từ tiệm trái cây nhà Higashikata cùng nhiều đồ ăn vặt vứt xung quanh. Thực ra hắn ta đang âm thầm theo dõi tiệm trái cây nhà Higashikata. Khi một bà lão phàn nàn rằng hắn đang làm bừa bộn xung quanh khu hắn ngồi, hắn cũng ngoan ngoãn gom rác vào túi, nhưng sau đó lại dán vào vali người qua đường bằng kẹo găm. Ojiro chuẩn bị cho bước tiếp theo khi quan sát người nhà Higashikata. Trong khi đó, Tsurugi đang ngủ gật gần đài phun nước, mơ về cây Lokakaka mới. Gần cậu là một bà mẹ và con nhỏ. Đứa bé suýt chạm vào origami của Tsurugi thì bị mẹ giật lại. Tsurugi giật mình tỉnh dậy. Cậu bé bị bà mẹ nhầm là bé gái, dù bà mẹ nói chuyện rất nhẹ nhàng với cậu. Tsurugi bỗng hoảng loạn khóc ầm lên và bỏ chạy khi thấy bà chạm vào origami của mình. Phải đến một lúc sau, người mẹ nhận ra con mình đang đuối trong đài phun nước. Tsurugi liên tục phủ nhận rằng điều này không phải do cậu bé gây ra. Cậu bé cũng bắt đầu cảm nhận thấy những triệu chứng đầu tiên của Rock Disease. Tsurugi sốt ruột chờ quả mới và quyết giấu bệnh để ông Norisuke không phải thực hiện trao đổi tương đương. Nhìn một nhóm trẻ lớn đi qua, Tsurugi tự hỏi liệu mình có hạnh phúc như họ khi lớn lên, và rốt cuộc thì cậu bé cần làm gì để hạnh phúc? Liệu rằng ngày lúc này cậu bé có được hạnh phúc như bạn bè cùng tuổi không? Tsurugi đến một vách đá, vô tình gặp tên Ojiro dường như đã chờ sẵn. Ojiro tiết lộ nghiên cứu về tiệm giặt là của Tamaki Damo, cũng biết luôn cả kế hoạch rửa tiền của tổ chức Lokakaka. Đe dọa về việc nếu bị lộ thì cha cậu sẽ phải đi tù. Ojiro dồn Tsurugi đến mép vách đá. Hắn nhắc đến cái chết của người bạn cũ Yoshikage Kira tại đây và quả Lokakaka mà anh ta cố giấu. Ojiro cũng nói luôn là hắn biết Jobin buôn lậu quả Lokakaka rồi nên khỏi cần phải giấu. Hắn đòi gặp cha cậu bé, nếu không thì hắn sẽ báo cảnh sát. Hoảng loạn, Tsurugi suýt ngã, nhưng cậu bé sử dụng origami và khiến Ojiro rơi xuống. May mắn là hắn ta đã kịp bám vào cảnh thông gần đó. Hắn ta nhếch mép khi nhận ra nhà Higashikata cũng sở hữu năng lực stand giống mình. Tsurugi chạy về nhà Higashikata, run rẩy kể với Jobin về Ojiro. Cậu bé vừa khóc vừa nói rằng Ojiro sẽ dọa đẩy Jobin vào tù. Lo lắng, Jobin chạy đi kiểm tra xung quanh nhà. Gã hỏi Tsurugi rằng Ojiro có làm gì cậu bé không. Tsurugi nói rằng cậu không tiết lộ gì và hắn cũng không kịp làm gì cậu, nhưng hắn cũng đang đi tìm cây Lokakaka. Jobin phát hiện ra một vết giày trên bệ cửa sổ. Hoảng hốt chạy đi kiểm tra cây Lokakaka thể mới mà họ đã giấu kín. Tsurugi cũng đi theo sau. Mọi thứ hiện tại vẫn ổn, nhưng họ phát hiện trên tay Tsurugi có một dấu vết kỳ lạ và cầm theo một chiếc điện thoại không phải là của cậu. Nó vẫn bật nguồn từ nãy tới giờ. Hóa ra, Ojiro đã điều khiển tay Tsurugi và tìm được vị trí cây Lokakaka qua điện thoại mà hắn ta lừa Tsurugi mang về. Hắn ta lăn lộn trên nóc nhà của gia tộc Higashikata, gọi điện thoại cho Mako Kitani, nói rằng mình có đủ bằng chứng để giúp bà ta hủy hoại danh tiếng nhà Higashikata, gửi vị trí quả cho bà ta. Tuy nhiên, hắn ta cũng định lấy một quả cho mình. Trong khi đó, Jobin và Tsurugi ở bên dưới đang nghĩ cách phản công. Stand phăn của Ojiro điều khiển tay trái của Tsurugi. Hắn điều khiển cậu bé mở cửa sổ, đập vào mặt cậu và giật mạnh, ném cả người cậu bé vào cửa kính đến mức vỡ tan cả cửa. Jobin giữ chặt tay Tsurugi để tránh thêm thương tích, nhưng vì cứa tay vào kính vỡ nên giờ cả hai tay của gã cũng bị phong ấn. Ojiro từ trên mái nhà đặt 2 dấu ấn lên tay Jobin, ép gã bóp cổ Tsurugi. Hắn ta nói rằng giờ thì đã đến ngày tàn của nhà Higashikata. Hắn bắt Jobin lựa chọn giữa bóp cổ Tsurugi đến chết hoặc đâm mảnh kính vào mắt cậu bé. Hắn cũng tiết lộ rằng đã gửi đoạn ghi hình Lokakaka làm bằng chứng buôn lậu để tố cáo Jobin. Jobin lúc này vì sự an nguy của con trai bắt buộc phải nhượng bộ, nói rằng quả Lokakaka sẽ có thể thu hoạch trong 3 ngày tới. Ojiro hài lòng, yêu cầu Jobin tiết lộ stand. Hai bố con lần lượt thể hiện Speed King và Paper Moon King. Ojiro gạt origami của Tsurugi đi vì cho rằng nó không đáng để lo. Hắn chỉ muốn xem Speed King, rồi hắn nhận thấy nó quá nguy hiểm nên suy nghĩ lại và để Jobin sống. Hắn ép Jobin đóng cửa sổ và khiến kính vỡ đâm vào đầu và cổ họ. Cả hai chảy máu bên cửa, gục đi, không rõ là còn sống hay đã chết. Ojiro vào phòng, lấy điện thoại và chậu cây đi, nói rằng cái cây này vốn dành cho Holly Joestar Kira và gia đình Higashikata không xứng đáng với nó. Còn về phần hắn sẽ xem nó là quà từ bạn cũ Yoshikage Kira. Trước khi rời đi, Ojiro trộm luôn tiền từ ví Jobin. Ojiro đi taxi đến nhà Mako Kitani. Hắn ta bắt đầu than nóng.
nhưng chỉ nghĩ là thời tiết hôm nay khá nóng mà thôi. Ra khỏi xe, hắn thấy cơ thể mình ngày càng nóng lên một cách nguy hiểm. Đột nhiên, tay, đầu, lưỡi hắn phồng rộp, rồi mắt hắn nổ tung. Ojiro làm rơi chậu, bỏ chạy trong sự hoảng sợ tột cùng. Tại nhà Higashikata, Jobin và Tsurugi hóa ra vẫn còn an toàn. Nhờ vào Paper Moon King đã lừa được Ojiro, khiến hắn nghĩ những mảnh kính đâm vào họ rất kinh khủng, giúp họ giả chết. Dù vậy, Tsurugi vẫn thấy sợ vì Ojiro đã mang được cây Lokakaka đi mất. Jobin an ủi Tsurugi rằng chậu cây sẽ dễ tìm thôi vì tình trạng Ojiro không ổn nữa rồi. Nhưng gã cũng lo tin tức về Lokakaka sẽ nhanh chóng lan khắp thị trấn. Mako và con gái về nhà, nghe thấy tiếng điện thoại reo. Bà ta đoán rằng Ojiro ở đó, nhưng tìm thì không thấy hắn ta đâu. Mako thầm khen ngợi Ojiro vì đã có công giúp bà ta chống lại gia tộc Higashikata hùng mạnh. Con gái bà ta tìm thấy chiếc điện thoại gần bồn nước nóng ngoài ban công. Mako trả lời cô gọi, nhưng đầu bên kia không phải Ojiro mà là Jobin. Lo lắng, Mako bảo con gái mau đi gọi Ojiro. Không quan tâm đến sự hốt hoảng của bà ta, Jobin giải thích rằng khả năng của Speed King là tích nhiệt ở vật hoặc một điểm trên cơ thể. Nhiệt sẽ được giải phóng khi chạm vào điểm đó. Mako không hiểu, chứng tỏ bà ta không phải là người dùng stand. Jobin nói yên tâm vì có thể giết bà ta mà tha cho gia đình bà. Mako bị Speed King tác động, mặt nóng lên, mắt nổ tung, ngã xuống bồn nước và chết đuối. Nơi mà xác Ojiro cũng cùng chung số phận. Con gái bà ta dù nghe thấy tiếng nước nhưng vẫn mải mê điện thoại, chẳng thèm quan tâm. Cúp máy, Jobin tìm lại cây Lokakaka thể mới và về nhà. Thời gian đến vụ thu hoạch chỉ còn 3 ngày, 1 giờ 19 phút. Cảnh sát Morio đang giáo diết tìm Josuke và Rai vì họ là nghi phạm giết một bệnh nhân tại bệnh viện đại học TG. Tại nhà Higashikata, gia đình đang vui vẻ, nhưng Norisuke lập tức hoảng loạn khi đọc được bài báo viết về tin tức của Josuke và Rai. Trùng hợp, trên TV cũng đưa tin về cái chết của Ojiro Sasame và Mako Kitani. Trong khi đó, Josuke và Rai đang ngồi trong xe. Rai phải vất vả khâu chân đã bị đứt lìa với những đồ mà họ mua từ cửa hàng. Họ bàn về cơ chế stand của Satoru Akefu. Rai nói rằng cách hợp lý nhất để miêu tả nó là khiến vật thể va vào những kẻ đuổi theo ông ta. Và nó càng nguy hiểm hơn khi có thể người vô tội phải chết. Họ quyết định để Yasuho tự tìm ra vị trí của họ thông qua các bản tin. Cuộc nói chuyện bị gián đoạn khi Rai thấy một công nhân đang định tỉa cái cây mà họ giấu trong xe. Hóa ra, từ nãy tới giờ, hai bố này vác hẳn cái ô tô lên trên cây ngồi nói chuyện. Rai xin ông công nhân này hoãn công việc và vì biết đến vị chuyên gia này nên ông ấy cũng rất vui lòng rời đi. Rai nhắc đến quảng cáo về buổi giảng ngày mai tại bệnh viện TG về y học tái tạo trên tờ báo. Nó ghi rằng Akefu sẽ tham dự. Rai vẫn khao khát để thấy được mặt tên bác sĩ nên quyết định đi và quay sang hỏi liệu Josuke có muốn đi cùng không. Josuke đồng ý. Ngay sau đó, Josuke sốc khi đọc tin rằng Ojiro đã chết. Anh không ngờ là kẻ thù cũ của mình lại chịu chung số phận thảm thế này. Josuke hỏi còn bao lâu thì cây Lokakaka sẽ có thể thu hoạch. Rai đáp lại là họ chỉ còn 48 giờ mà thôi. Khi quyết định sẽ đến buổi giảng của Akefu, Stan trước đó đã tái xuất. Josuke lập tức triệu hồi Soft and Wet để tấn công, nhưng nó biến mất ngay lập tức. Họ vội nhảy khỏi cây, kết luận rằng Stan này sẽ kích hoạt ngay cả khi nghĩ đến việc đuổi theo Akefu. Họ bỏ chạy, bị xe cảnh sát phát hiện đuổi theo. Trời bắt đầu đổ mưa, nhưng cơn mưa này có gì đó không ổn khi những giọt nước xé toạc cơ thể của họ một cách nặng nề như thể mưa đá. Josuke tạo bong bóng bảo vệ, nhưng chúng liên tục bị vỡ, buộc cả hai phải nhảy vào xe cảnh sát trốn khi sĩ quan gọi hỗ trợ. Josuke và Rai quyết tìm Akefu bằng mọi giá. Josuke lo cho Yasuho vì cô cũng có thể đang đuổi theo Akefu. Josuke và Rai trốn vào xe cảnh sát, khiến hai viên cảnh sát bên trong sốc và tức giận, ra lệnh họ ra ngoài khi các xe cảnh sát khác đến và bao vây họ. Dù vậy, họ chỉ có thể từ chối ra ngoài với lý do là cơn mưa sẽ làm đau họ, khiến các cảnh sát tức giận vô cùng. Rai cũng nói rằng ông chẳng quan tâm là tụi này là cảnh sát truy nã họ hay gì đâu, vì còn nhiều điều quan trọng hơn thế. Thấy tình thế vô vọng, Josuke nói với Rai rằng cái tên Josuke Higashikata của anh chỉ là một cái tên tạm thời. Anh là một hồn ma không quá khứ. Dù nửa cơ thể là Josefumi Kujo, anh không nhớ gì và cũng không ai quan tâm đến anh hiện tại đang ở đâu. Dù cho cảnh sát có cố gắng tìm kiếm về anh thì cũng sẽ chẳng có kết quả gì. Vì vậy, anh phải tìm ra cây Lokakaka để thực hiện trao đổi tương đương hoàn hảo cho Holly Jostakira như một cách để chứng minh sự tồn tại của mình. Cũng phải thôi, vì Josuke được tạo ra sau cùng cũng là vì mong muốn lấy cây Lokakaka của Kira và Josefumi mà. Lời này khiến Rai bất an vì ý nghĩa của nó. Ông hỏi rằng anh đang nói cái gì vậy? Josuke đáp lại rằng anh đã quyết định sẽ đuổi theo Akefu một mình và đến buổi giảng trong 2 ngày tới.
Anh nói Rai đừng đi theo mình và sau đó Josuke bước ra khỏi xe. Mưa đá xuyên qua người anh khiến anh bất tỉnh vì chịu vô số vết thương nặng. Rai nhận ra cuộc tấn công đã dừng lại vì mưa rơi lên tay ông nhưng không gây ra sát thương gì. Ông đã bị bắt nhưng vẫn cố hét cảnh sát gọi xe cứu thương cho Josuke. Josuke được đưa đi bệnh viện nhưng Rai không biết anh sẽ được đưa đến đâu. Liệu có phải bệnh viện TG hay không? Một cảnh sát nghe tên Josuke Higashikata và hỏi Rai, nói rằng điều tra thì cũng sẽ lộ hết thôi. Rai im lặng. Giờ thì ông đã hiểu rõ lý do tại sao Josuke lại lao ra. Anh chỉ đang đi một đường tắt tới gần chỗ Akefu mà thôi. Ở nơi khác tại Morio, Toru và Yasuho ngồi trên hiên nhà cô, tận hưởng một ngày đẹp trời và nhớ về kỷ niệm cũ của hai người họ. Anh chàng chỉ về hướng chòm sao Perseus trên trời. Toru nhớ lúc Yasuho nói về viễn cảnh điện tràn ra và bay lên trời. Câu này truyền cảm hứng cho anh phát minh cơ chế sạc cảm ứng không cần ổ điện, nhưng bị các công ty từ chối. Anh kể rằng bản thân từng mắc chứng lo âu, chính vì nó nên đã đẩy anh ra xa cô. Bỗng nhiên anh ta quỳ xuống trước mặt Yasuho, cầu hôn cô lại một lần nữa, mong cô nhớ những ngày hạnh phúc bên nhau và quên đi tên nhãi Josuke kia. Nhưng Yasuho bị gián đoạn bởi một cuộc gọi. Paisley Park đã phát hiện camera ghi lại Rai mua đồ, rồi mất dấu ông khi ông ra ngoài. Khi cô đang bận bịu tìm Rai, Toru cắt ngang, nhắc lại về việc hình như cô muốn đuổi theo Akefu. Anh nói rằng mình có ảnh của lão ta, rồi đưa ảnh của Akefu cho cô xem. Nhưng điều làm Yasuho sốc hơn nữa là thấy Mitsuba Higashikata đang ở bên cạnh ông. Ngay sau đó trời đổ mưa, thời gian còn lại trước vụ thu hoạch, 48 giờ. Yasuho và Toru nhận thấy trời mưa và đi vào trong. Khi Yasuho nhắc đến ảnh có Mitsuba và trưởng khoa, Toru nói rằng hình như anh chụp nó cho sự kiện kỷ niệm trước một cuộc kiểm tra, rồi anh đề nghị để mình được giúp cô và nhóm của cô trong bất cứ điều gì mà họ đang theo đuổi. Ít nhất là giờ thì Yasuho cũng đã có manh mối rằng Mitsuba có biết đến lão Akefu, và có vẻ như lão cũng đã tiếp cận Mitsuba để truy tìm cây Lokakaka. Yasuho gửi Paisley Park vào đường dây điện thoại để tiếp tục điều tra, rồi nhờ Toru đưa cô đến nhà Higashikata. Đằng sau họ, hai xe cứu thương và xe cảnh sát đang lao đến đâu đó. Ở nhà Higashikata, Tsurugi đang đọc báo, phát hiện cái chết của Ojido và Mako. Khuôn mặt méo mó như sau lần gặp đáng sợ với một bà mẹ và đứa trẻ sơ sinh. Cậu bé bật khóc. Mitsuba thấy Tsurugi hoảng loạn rời phòng, đọc bài báo về vụ giết người khiến cậu suy sụp. Thậm chí còn có bài về Josuke, Rai trở thành tội phạm truy nã. Cô tỏ ra rất sốc trước cả hai tin. Suy ngẫm về chuỗi trùng hợp bí ẩn đang xoay quanh chồng con mình và bác sĩ Satoru Akefu. Sau đó cô vào bếp cắt cà rốt, vô tình thấy Satoru đi ngang qua cửa sổ. Ngay lập tức, cô tự cắt 2 đầu ngón tay do khả năng stand của Satoru đã khiến dao va vào tay cô. Nhưng Mitsuba nhanh chóng gắn lại nhờ mũi tên Awakening Third Leaves. Sau đó, cô lại vô tình làm đổ chai dầu ăn khiến lửa trên bếp bùng lên. Nồi nước sôi quá mức, phun nước nóng vào mặt cô. Mitsuba lập tức sử dụng Awakening Third Leaves để chặn nồi nước lại. Cô bắt đầu suy nghĩ về việc con dao và nồi nước đều đã tấn công cô khi tên bác sĩ kia đi qua, chứ không phải chỉ đơn giản là trùng hợp. Rốt cuộc thì lão già kia đang làm gì ở gần nhà cô? Nghe thấy tiếng động trong phòng bếp, Tsurugi bò vào xem và hỏi mẹ rằng có chuyện gì xảy ra thế. Nhưng một giọt nước mưa thấm qua trần nhà, rơi trúng trên mũi cậu, tạo vết lõm trên mặt. Cơ thể cậu bé co giật, đau đớn, trải qua nhiều hình thù rồi đông cứng lại thành một hình quái dị. Cậu bé nói với mẹ mình rằng căn bệnh ấy đã đến. Những triệu chứng xuất hiện mỗi ngày một ít, nhưng Tsurugi đã cố che giấu, và giờ đã đến giới hạn của cậu. Còn hình thù này có lẽ liên quan đến việc Stand Paper Moon King của Tsurugi đã mất kiểm soát. Cậu bảo mẹ đừng lo, gia đình Higashikata sẽ vượt qua mọi trở ngại, dù họ có rất nhiều kẻ thù, nhưng họ sẽ luôn luôn thắng, rồi ngất đi. Mitsuba gào khóc trong đau đớn. Jobin kinh hoàng nhìn từ hành lang. Cả gia đình Higashikata chạy vào và ngỡ ngàng nhìn cảnh tượng ấy. Khi trưởng khoa Akefu bước vào bệnh viện đại học để tham dự bài giảng về hồi phục tái tạo, Josuke cũng đã tỉnh lại. Anh dùng soft and wet để hạ gục cảnh sát cảnh gác. Anh coi đây là thắng lợi nhỏ vì đã đến gần hơn với Satoru. Nhưng ngay lập tức, Wonder of You, stand của Satoru kích hoạt và khiến cơ thể viên cảnh sát bất tỉnh lao vào Josuke. Cùng ngày Josuke tỉnh lại cũng là ngày thu hoạch Lokakaka. Khi buổi giảng tại bệnh viện bắt đầu, Josuke vẫn bị thương nặng từ đợt tấn công trước, bò ra khỏi phòng để đi tìm trưởng khoa. Holly Jostakira tìm thấy anh, nhầm anh là Yoshikage con trai bà. Bà nói về vết thương nghiêm trọng của anh, rồi hỏi về kích thước thú cưng thời nhỏ của Yoshikage. Một con thỏ Flemish khổng lồ tên Cindy từng gây cho anh thương tích tương tự khi anh chỉ mới bé xíu. Khi Josuke còn chưa tin vào mắt mình, Holly nắm tay anh, nói rằng hãy cứ dựa vào mẹ nhé rồi dẫn anh đến nơi an toàn.
Anh nhận ra trên người Holly có một danh sách các số và chữ. Bà giải thích viết để theo dõi Rock Disease của mình. Holly suy ra bà còn 120 giây trước khi đống đá trên cơ thể bà leo lên não và khiến bà rơi vào hôn mê lần nữa. Như một bác sĩ tỉnh táo, bà hiểu rằng căn bệnh có thể khiến bà hôn mê. Mê sảng này chính là lý do bà không thể rời bệnh viện. Bà quyết định đưa anh đến phòng nghiên cứu A2 để chữa trị, vì ở đó có LOKKK 6251. Josuke ngạc nhiên, không thể tin được rằng bà cũng biết về LOKKK. Cùng lúc đó, trước hàng ngàn người trong khán phòng hội nghị, Satoru giới thiệu y học tái tạo với đám đông. Một lọn 150g LOKKK 6251 với khả năng chữa lành mọi vết thương khi tiêm. Lão tiết lộ đã thử nghiệm thành công 100% trên chuột và gia súc. Và không lâu nữa, dù là bất kể bệnh gì hay thậm chí là cụt tay cụt chân cũng có thể được chữa khỏi. Lão ta nói về một bí mật nữa, đó chính là sự trao đổi tương đương của loại thuốc này. Giờ thì lão ta sẽ thử nghiệm ngay lập tức để LOKKK 6251 khôi phục các tế bào não và chờ xem nó sẽ trao đổi điều gì. Về phía hai mẹ con nhà Joestar, Holly kể rằng bà đã mắc bệnh mà đến chính cô còn không hề hay biết. Ban đầu bà chỉ nghĩ là do mình làm việc quá sức mà thôi. Sau đó bà kể về việc mình bị yêu cầu giảm giờ làm thêm ngay trước khi đám người đá gia nhập bệnh viện. Sự hiện diện của họ đã làm sức khỏe của bà suy giảm nhanh chóng. Bà cũng tiết lộ rằng nhóm buôn lậu của Damo cũng đồng thời là nhân viên bệnh viện. Vừa nói, Holly vừa dùng dìu bổ vào tường căn phòng bí mật, lấy mẫu LOKKK 6251, giải thích với Josuke rằng nó có thể chữa lành vết thương nhưng một số bộ phận trên cơ thể sẽ hóa đá. Nhưng đây là lựa chọn duy nhất của họ rồi, vì Josuke đang bị thương quá nặng. Bà bò lên giường, biết rằng mình sẽ lại sắp hôn mê. Bà nói với Josuke rằng trưởng khoa không có khuôn mặt thật và anh không được đuổi theo lão. Đây chính là khả năng của lão. Bà đã gặp Akefu không biết bao nhiêu lần rồi nhưng vẫn không nhớ nổi mặt lão, và nếu Josuke đuổi theo lão thì sẽ chỉ gặp chuyện không hay mà thôi. Bà khuyên anh hãy đặt lợi ích bản thân lên trước. Nhưng Josuke đã thề mình sẽ tìm được lão rồi uống LOKKK để chữa nội tạng. Kinh khủng thay, môi anh lập tức hóa đá, khiến anh khó thở và không nuốt được phần còn lại. Hóa ra đây chính là stand của Akefu. Ngay cả khi Josuke chỉ nghĩ đến việc đuổi theo lão thì anh cũng ngay lập tức gặp chuyện không may. Holly nhanh chóng dùng thêm lọ thứ hai, đổ vào vết thương hở của anh. Bà gợi ý về điểm yếu của Stand Wonder of You. Anh không được phép đuổi theo lão ta, nhưng nếu Josuke bị ép đuổi theo lão già kia thì khả năng đó sẽ bị vô hiệu. Rồi bà ngất đi, trở lại trạng thái thực vật. Josuke lồm cồm bò dậy, khóc trên người bà. Anh tự hỏi Holly mà anh đã gặp được là thật hay mơ. Điều này làm anh thực sự hạnh phúc, nhưng cũng rất đau đớn vì tình trạng của bà thực sự rất nặng nề. Khi vết thương của Josuke đã lành lại, anh đưa Holly đến một chỗ thoải mái hơn để nằm. Anh nói rằng dù giờ anh đã là Josuke, nhưng Holly vẫn sẽ mãi là mẹ anh. Anh triệu hồi Soft and Wet để phá tường ra ngoài, thề sẽ cứu sống mẹ mình. Một người giao hàng từ Bike 2 đến chỗ Josuke đang ở phòng bệnh của Holly Joestar Kira, và Josuke đưa cho anh ta một gói hàng bí mật. Người giao hàng ngần ngại vì địa chỉ, nhưng sau khi Josuke trả nhiều tiền hơn thì ông ta cũng nhận rồi rời đi. Anh quyết định dựa trên giả thuyết rằng không thể chủ động đuổi theo trưởng khoa, nhưng nếu bị ép đuổi theo, stand của lão ta sẽ không gây hại được cho anh. Sau đó anh ngồi trong căn phòng hỗn loạn, bắt đầu suy nghĩ về chiến thuật để chống lại lão ta. Trong khi đó, Yasuho cũng đã đến nhà Higashikata để tìm thông tin về cảnh LOKKK thể mới. Cô cũng đoán được là Rai và Josuke sẽ không ở đây vì họ không nghi ngờ nhà Higashikata như cô. Họ sẽ tới bệnh viện. Cô dùng Paisley Park lục soát khu đất rồi thấy Joshu chạy qua. Paisley Park lập tức bám vào điện thoại của Joshu rồi quan sát quanh nhà. Cô nói rằng cô cũng biết gia đình nhà Higashikata không phải người xấu, nhưng họ đều muốn có phần quả LOKKK cho bản thân mình. Joshu đang đi tìm Jobin thì gặp ông Norisuke ngồi thẫn thờ trên cầu thang. Joshu khuyến khích ông nên xuống cùng với gia đình và họ sẽ cùng nhau tìm ra cách xử lý việc này. Nhưng Norisuke không trả lời mà chỉ lặng lặng đi lên lầu. Thấy tâm trạng u ám trong nhà, Yasuho cũng cảm thấy tò mò vì bình thường người nhà Higashikata không như thế này. Hôm nay, tất cả bọn họ đều trông có vẻ lo lắng, sợ hãi và cả nhà như đang giấu giếm điều gì. Nhưng cô vẫn tập trung vào mục tiêu là phải tìm được cành LOKKK thể mới. Yasuho định đi tìm Mitsuba nhưng không liên lạc được với cô ấy. Rồi cô vô tình phát hiện Tsurugi đang nằm liệt giường trong phòng. Yasuho cũng rất ngạc nhiên với tình trạng tồi tệ của Tsurugi. Cô đẩy điện thoại Joshu vào phòng Tsurugi. Paisley Park lập tức nhảy sang một cái điện thoại khác đang sạc gần cậu bé, và cô gọi Tsurugi để hỏi về LOKKK. Tsurugi phát hiện ra cô và lập tức trở nên hoảng loạn. Cậu bé yêu cầu Yasuho rời đi ngay, nói rằng mình đã cố tình cắt mạng và tắt điện thoại để ngăn cô đến rồi cơ mà. Nhưng Yasuho không chịu. Cô tiếp tục đối chất, hỏi Tsurugi biết cây LOKKK mới ở đâu không. Nhưng trước khi cậu trả lời, Jobin đã xuất hiện, nhặt điện thoại Tsurugi đang chứa Paisley Park lên.
Jobin dùng Speed King làm nóng điện thoại để ngăn cho Paisley Park không thoát ra được, rồi thả vào bồn cầu. Những khung cuối cho thấy nước trào ra từ mặt Yasuho. Tsurugi nói họ không thể để ai biết về chuyện này và đau khổ xin lỗi cô. Khi Paisley Park bị cuốn xuống bồn cầu, Jobin nói với con trai Tsurugi rằng họ sẽ sớm thu hoạch Lokakaka mới, rồi họ sẽ lại thắng và gia đình Higashikata sẽ tỏa sáng và thịnh vượng hơn nữa. Jobin khẳng định gia đình họ sẽ không cần thực hiện trao đổi tương đương để chữa Rock Disease như trước nữa, nên Tsurugi không cần lo lắng. Trong khi đó, Yasuho vật lộn kéo Paisley Park ra khỏi bồn cầu. Cô lăn lộn trên sân và kêu cứu với người nhà Higashikata nhưng không có tác dụng. Chỉ đến khi Yasuho tuyệt vọng áp mặt vào camera an ninh thì Mitsuba mới thấy cô, ngạc nhiên vì cô đến vì Tsurugi. Mitsuba vào phòng con trai mình, thấy Tsurugi ốm yếu và Jobin cũng đang ở đó. Yasuho gọi Mitsuba qua Paisley Park, cầu xin cô hãy lấy chiếc điện thoại ra khỏi bồn cầu. Mitsuba do dự tiến lại gần chỗ bồn cầu, hỏi rằng Jobin đã làm gì với Yasuho. Gã ta bảo cô hãy im lặng, đóng cửa lại và bỏ qua cái điện thoại đó vì lợi ích của Tsurugi và của cả nhà Higashikata. Cô cầu xin Jobin hãy cứu Yasuho vì Yasuho là bạn mình, nhưng Jobin lạnh lùng từ chối. Dù đau đớn, Mitsuba cũng phải đưa ra quyết định có lợi cho gia đình mình. Bỗng dưng, Mitsuba và Yasuho nhìn thấy Satoru Akefu đang đứng trên sân nhà Higashikata. Họ bối rối không hiểu sao lão ta ở đó, nhắc nhở rằng tai họa đến với kẻ cố thấy mặt lão. Thấy Satoru, Mitsuba quyết định sẽ bỏ lại Yasuho và đóng nắp bồn cầu. Cô lo lắng không biết mình sẽ gặp phải điều gì sau khi chạm mặt lão. Yasuho nhận ra mình đã bị Mitsuba phản bội. Cô vẫn cố lết tới để tiếp cận Satoru nhưng ngã quỵ xuống. Tay phải cô đứt gãy, chỉ kịp kêu cứu Josuke một câu cuối trước khi lịm dần. Trong nhà Higashikata, Jobin hỏi Mitsuba về lão Satoru kia. Cô giải thích về bản chất stand của lão ta cho chồng nghe. Khi chuẩn bị dùng Awakening Third Leaves để xả Paisley Park đi, nó đã phản lại cô, đâm thủng tay cô và phá một lỗ vào phòng bọ cánh cứng để lộ cây Lokakaka mới. Cả gia đình Higashikata giật mình vì tiếng stand của Mitsuba. Họ lập tức chạy lên phòng bọ của Jobin xem chuyện gì xảy ra. Họ đều thấy Lokakaka mới này đã gần như sẵn sàng để thu hoạch. Norisuke tìm thấy Tsurugi, Mitsuba và Jobin đang để mặc Paisley Park chết đuối trong bồn cầu. Nhận ra stand của Yasuho, ông nhặt điện thoại lên và yêu cầu một lời giải thích. Yasuho cầu xin Norisuke đưa Paisley Park lại gần ổ cắm, trong khi Jobin nói với ông hãy cân nhắc con đường đúng cho gia đình Higashikata và yêu cầu ông thả lại điện thoại vào nước. Ông Norisuke đứng trước một lựa chọn khó khăn giữa bênh vực gia đình và đạo đức cơ bản. Bên ngoài, Yasuho không còn khả năng hoạt động nữa, nằm gục trên bãi cỏ thoi thóp, còn tên trưởng khoa thì đang ung dung chờ diễn biến tiếp theo. Jobin giải thích với ông Norisuke rằng gã ta không thể để Lokakaka rơi vào tay kẻ xấu, và loại Lokakaka mới này thậm chí có thể phá vỡ lời nguyền gia đình mà không cần hy sinh bất kỳ ai của nhà Higashikata nữa. Norisuke thở dài, chỉ có thể kết luận rằng ông và con trai có quan điểm khác nhau, nhưng ông đồng ý nếu nó có thể chữa khỏi Rock Disease và phá hủy lời nguyền của gia tộc họ thì ông sẽ nghe theo Jobin, vì lợi ích của gia tộc và của đứa cháu nội bé bỏng của ông là trên hết. Nhưng để chắc chắn, ông phải kiểm tra mùi hương còn dính trên cây Lokakaka này để xem Jobin có thực sự đang đi đúng đường hay không, hay còn giấu gia đình điều gì. Norisuke dùng King Nothing truy tìm nguồn gốc mùi lạ còn vương lại trên chậu cây. Hiện ra hình ảnh Ojiro Sasame trốn qua cửa sổ với chậu cây. Gia đình liên kết điều này với cái chết của Ojiro Sasame và Mako Kitani. Tsurugi tuyệt vọng, triệu chứng của cậu lại ngày càng nặng thêm. Norisuke chất vấn Jobin đã làm gì với Ojiro. Jobin chỉ nói rằng đó là vì Ojiro cố gắng cướp Lokakaka khỏi gã, nên gã buộc phải ra tay để bảo vệ bí mật cho gia đình. Gã nhấn mạnh rằng điều này không thể để bất kỳ ai ngoài nhà Higashikata biết được. Lúc này, Jobin chạm vào cổ Norisuke bằng Speed King. Gã bật khóc, cầu xin cha tha thứ khi đi theo con đường riêng để có thể cứu được con trai mình. Bây giờ thì gã cũng không thể quay đầu được nữa. Chính tay gã khiến cha mình đột quỵ nhiệt. Dù vậy, gã lập tức hối hận và gào khóc thảm thiết khi ôm lấy cơ thể của cha mình. Cả nhà Higashikata sốc nặng trước hành động của người mà họ gọi là anh cả. Ba đứa em muốn chạy đến chỗ cha nhưng bị Jobin ngăn lại. Gã không để các em mình có thể cứu ông Norisuke. Tuyên bố họ sẽ theo đường của gã từ giờ trở đi. Đó mới là con đường đúng đắn của nhà Higashikata. Gã phủ tấm bạt lên người cha rồi cuốn ông lại, nói với họ rằng vụ thu hoạch sẽ diễn ra lúc hoàng hôn. Jobin lấy lại chiếc điện thoại đang giam Paisley Park. Dù vậy, Paisley Park đã kịp thời trở về với Yasuho, nhưng vết thương của cô vẫn đang rất nghiêm trọng. Satoru Akefu đứng dậy và rời đi. Trong tâm trí của Mitsuba đang hỗn loạn một cách điên cuồng. Cô thao túng bản thân mình tin rằng những gì xảy ra là một cuộc tấn công khác lên gia đình.
đây chính là do năng lực của tên trưởng khoa, bởi mỗi khi nhìn thấy hắn, một điều tồi tệ sẽ xảy ra. Rai ngồi trong tù, ông làm phiền bạn cùng phòng với tiếng lẩm bẩm liên tục khiến gã cùng phòng phát điên lên được. Ông nói rằng ông hoàn toàn vô tội. Ông vào đây chỉ vì đã ra mặt để cứu một người bạn của mình mà thôi. Gã cùng phòng gào lên rằng gã đếch hề quan tâm đến vấn đề của Rai nên hãy im mồm và để gã yên. Ông tiết lộ mình đã trộm điện thoại và dao từ kho vật chứng. Vậy nên giờ nói thẳng ra là ông đã tự do rồi và luôn sẵn sàng để thoát khỏi đây bất cứ lúc nào. Nhưng vì Calamity, một dạng năng lượng của sự báo ứng, nên Rai vẫn chưa ra ngoài song sắt này được. Ông nói về một người đàn ông 89 tuổi quay lưng về phía họ đang đứng ở ngoài kia, khiến tên cùng phòng hoang mang, cho rằng chắc ông đang chơi đá. Rai nhận rằng gã ngu này không chịu tin mình, nên quyết định lấy một ví dụ để chứng minh người này có thật. Ông đứng lên để có thể nhìn rõ mặt người đàn ông kia hơn. Ngay lập tức, điều này làm nước đổ và bóng đèn vỡ. Ông nói rằng mọi thứ mà bản thân làm trong quá khứ sẽ thông qua năng lượng của gã đàn ông 89 tuổi này và quay về trả thù như một quy luật báo ứng. Gã cùng phòng tiếp tục nhấn mạnh là mình đếch hề quan tâm chút nào. Rai định gọi cho Josuke để cảnh báo, nhưng thức ăn gần đó bung ra và để lộ một đống giòi bò lúc nhúc. Rai nhổm lên và cố chụp lấy một bức ảnh của người đàn ông lạ. Gã bạn tù cuối cùng thấy bóng của người đàn ông đó. Và Rai tiếp tục nói rằng ông đã tìm thấy ảnh trên điện thoại, chứng minh anh ta phạm tội giết trẻ em. Gã bạn tù gào lên bắt ông im mồm, nhưng nghiệp chướng của gã đã tự cắt cổ chính mình. Cảnh sát lập tức lao vào và đưa anh ta đến bệnh viện, đúng như kế hoạch của Rai. Ông lợi dụng cơ hội đó, biến cơ thể mình thành sợi dây và bám theo cơ thể gã bạn tù rồi trốn thoát từ bãi đỗ xe bệnh viện. Ông phỏng đoán rằng bóng người đàn ông kia chỉ là một stand. Vậy tức là chủ nhân của nó phải ở đâu đó ngoài kia. Trong lúc đó, Yasuho bị thương nặng, vẫn nằm gần nhà Higashikata. Cô gần như không có sức để làm gì hơn. Cô cố gắng liên lạc với Toru vì Paisley Park của cô không thể tìm được Josuke và Rai. Toru dường như cũng ngầm âm mưu gì đó, nhưng anh ta vẫn trấn an cô và phi xe đến nhà Higashikata. Trong nhà, Jobin phá nát chiếc điện thoại đang giam giữ Paisley Park. Gã giải thích với gia đình về Lokakaka và tầm quan trọng của nó, nhấn mạnh rằng họ sẽ có rất nhiều kẻ thù muốn cướp cái cây đi, bao gồm cả Josuke và Yasuho, nên họ sẽ phải bảo vệ cây Lokakaka bằng mọi giá trước bất kỳ ai ngoài gia đình mình. Gã nói cha mình, Norisuke, không chết mà chỉ bất tỉnh thôi nên không cần quá lo lắng. Họ đưa Norisuke lên tầng 2 theo lệnh của gã. Trong khi đó, Jobin vội vàng đi tìm chỗ giấu mới cho chậu cây. Tình trạng Tsurugi xấu đi mà không có cách cứu chữa. Mitsuba đau khổ ôm lấy con, nói rằng cậu bé hãy cố gắng gượng, chỉ thêm 3 giờ nữa thôi. Đột nhiên, Mitsuba thấy bóng của tên bác sĩ đi qua hành lang, như thể lão là một thứ vô hình rồi đi vào phòng. Cô nhận ra hình ảnh phản chiếu của tên bác sĩ trên nhiều bề mặt nên hoảng loạn gọi cho chồng, nói rằng lão đã vào được trong nhà. Cô cho rằng cuộc tấn công liên tục nhằm buộc Lokakaka lộ ra, khiến mọi người tự hủy diệt nhau. Jobin không nhận ra điều đó vì gã không hiểu về stand của Akefu, nhưng khi thấy bác sĩ đến gần, hắn triệu hồi Speed King tấn công, dù Mitsuba cố gắng ngăn gã ta lại gần tên bác sĩ. Akefu lẻn dưới chăn giường. Khi Jobin lập tấn chăn, một bình xịt tóc lộ ra và phát nổ. Mitsuba nhấn mạnh với Jobin tầm quan trọng của stand này và dặn gã không được tấn công tên bác sĩ, vì như thế sẽ tiếp tục kích hoạt năng lượng nghiệp chướng và gây ra nhiều tai họa hơn. Cô nói rằng Josuke, Yasuho và Rai có lẽ cũng bị cùng thực thể quấy nhiễu. Cô nói rằng Lokakaka là lý do của cuộc tấn công này. Lão ta đến vì cái cây ấy. Năng lực của lão khiến mọi người tự hủy diệt mình và để lộ thông tin về Lokakaka. Nhưng Jobin kiên quyết giữ nó. Gã ta cũng không thể nhìn thấy được bóng của tên bác sĩ này. Jobin quay sang khóc và cảm ơn vợ mình. Gã nói rằng tất cả mọi thứ đều là vì cô mà hiện hữu. Vì cô nên gã mới có mục đích sống. Vì cô nên Tsurugi mới được ra đời. Cô là điều chân quý nhất đời gã ta. Gã sẽ bảo vệ cô, nhưng điều đó có nghĩa là phải bảo vệ được cây Lokakaka. Jobin dặn Mitsuba hãy ngồi yên ở đó, còn gã sẽ ra ngoài kiểm tra. Jobin xem lại camera an ninh, thấy bóng dáng ai đó đang đứng quan sát Yasuho đang bất tỉnh. Gã bắt đầu chảy máu miệng, yếu đi. Mở áo thấy ống binh xịt bị nổ ban nãy đã đâm thủng ngực mình, khiến máu tuôn như vòi. Gã ngã xuống, ống chìm sâu hơn. Gã đau đớn gọi tên Tsurugi nhưng đã quá trễ. Khi lăn xuống cầu thang, Lokakaka rơi khỏi tay gã, lăn về phía gara. Jobin đã chết. Yasuho vẫn đang cầu xin một ai đó đến cứu mình, nhưng Toru, người đã nói sẽ đến cứu cô, chỉ đứng ngoài nghe nhạc. Trên nền điện thoại là một bài hát mang tên The Wonder of You. Một người giao hàng do Josuke thuê đã đến gặp phóng viên của tờ Pangea Land tên là Taoka. Taoka tìm đến phòng Akefu cho cuộc phỏng vấn đã hẹn. Thấy lão ta đứng quay mặt vào một góc lúc trước khi anh chạm vào lão ta. Akefu đột ngột quay lại, dọa Taoka một phen hú vía.
Anh nói rằng bản thân mình rất ấn tượng với bài thuyết giảng ban nãy của Akefu. Thaoka cho lão xem video Holly Joestar Kira nằm liệt giường được gửi trong bưu kiện mà anh mới nhận được. Và video này chỉ mới quay khoảng 40 phút trước trong phòng thí nghiệm bí mật, kèm theo một mẫu Lokakaka nhỏ. Akefu lập tức hỏi anh ta lấy chúng ở đâu, nhưng Thaoka không cho lão chạm vào mẫu vật mình nhận được. Anh tố bệnh viện thử nghiệm bất hợp pháp trên người. Akefu chế nhạo bằng chứng, bới ra một đống lỗi và thách thức Thaoka. Lão hỏi anh ta có đang đuổi theo lão không. Anh ta thừa nhận mình đang đuổi theo lão để làm sáng tỏ vụ việc này. Có vẻ như đây chính là điều kiện mà Akefu chờ đợi. Lão cười thầm và nhử Thaoka rằng sao không thử cái mẫu vật kia đi để biết xem nó là thật hay giả. Thaoka lập tức thử và thấy mụn trên mặt mình biến mất hết. Nhưng chỉ một giây sau, cổ anh ta hóa đá và gãy rời, làm rơi mẫu Lokakaka trên tay. Akefu ung dung rời tòa nhà, vô tình đi ngang qua Rai. Giờ đã có kinh nghiệm và không dễ bị bẫy để đuổi theo lão ta nữa. Tuy vậy, Rai có thể đoán được là cả hai người họ đều đang hướng tới chỗ Josuke. Toru lúc này vẫn đang ở gần nhà Higashikata, nhận ra rằng Josuke đã không đuổi theo nữa mà khiến cho tên bác sĩ phải tự giác đến chỗ anh. Và chỉ còn 2 giờ 11 phút là sẽ đến vụ thu hoạch. Rai và Akefu tiến về phía Josuke. Rai ngạc nhiên khi lão ta có thể xuyên qua kính, cột và đi lên bằng hình phản chiếu của thang cuốn. Dường như tường, lão cũng có thể xuyên qua được. Ông nghĩ rằng mình không thể để tên đó đến được chỗ Josuke trước, nên 3 chân 4 cẳng phóng nhanh đến chỗ anh. May mắn là Rai đến phòng thí nghiệm trước, nơi Josuke bình tĩnh ngồi chờ. Tại nhà Higashikata, Toru lẩm bẩm rằng anh ta cũng không ngờ rằng hóa ra Jobin lại là người giữ nó. Anh ta đi ngang qua Yasuho mà không thèm đoái hoài gì tới cô, hướng đến chậu cây Lokakaka lăn lóc dưới đất. Cùng lúc đó, Rai và Josuke đã chạm mặt Stan Akefu. Ông chất vấn tại sao anh lại dụ Akefu đến và nói rằng Akefu vốn không phải người dùng stand mà chính là một stand tự động. Josuke giải thích rằng bà Holly đã cứu mạng anh và cho anh lời khuyên, vậy nên lựa chọn duy nhất của họ là trực tiếp giết chết stand này và anh biết cách để làm điều đó. Rai vẫn hoang mang, ông nhắc nhở Josuke rằng stand này mạnh đến thế nào và sẽ không có bất kỳ cái gì trên thế giới này sẽ là đồng minh của Josuke. Ngay khi anh chạm mặt Stan và chỉ cần rời một inch khỏi cái ghế đang ngồi, chắc chắn sẽ có thảm họa xảy ra. Josuke tuyên bố Soft and Wet chắc chắn sẽ hạ Stan này và nói rằng anh vẫn có đồng minh mà. Đó chính là Rai và Yasuho đấy thôi. Toru và Wonder of You cảm thấy điều bất thường trong phòng thí nghiệm khi những bong bóng của Josuke bay khắp nơi bao vây Stan Akefu. Toru lập tức rời khỏi nhà Higashikata trước khi kịp lấy cây Lokakaka. Lúc này, Joshu đã lấy được chậu Lokakaka. Cậu ta đau khổ vì đã có quá nhiều thứ tồi tệ xảy ra với gia đình mình, rồi đi đến chỗ Yasuho, nói rằng mình nhất định sẽ giúp cô. Wonder of You do dự khi bước vào phòng, nghi ngờ rằng có thể xung quanh toàn là bẫy. Lão ta hỏi giờ ai muốn là người đuổi theo lão nào, và nhận ra rằng cả hai người họ đều đã hiểu rằng đuổi theo gã sẽ chỉ mang đến tai họa, nên quyết định dụ lão đuổi theo mình. Nhưng lão vẫn tự tin nói rằng mình đã lấy được cây Lokakaka mới và tất cả bọn họ sẽ sớm về nơi mình thuộc về thôi. Wonder of You rút một màn hình từ túi, bên trong có một sinh vật sống đặt xuống đất. Nó hóa thành con hạc giấy tấn công Josuke. Anh dùng Soft and Wet đỡ nhưng tay bị thương. Có lẽ lão ta đang muốn dụ Josuke di chuyển khỏi vị trí ngồi của anh. Lão nói rằng việc anh đánh lại mấy con thú đá này đều là một dạng đuổi theo lão, nên anh sẽ lại gặp xui xẻo mà thôi. Wonder of You thả một con côn trùng đá mới tên là Dududu Di Darada. Nhưng ngay lập tức Josuke chơi bài tâm lý, hỏi rằng nếu Akefu thực sự đã có trong tay cây Lokakaka mới thì việc gì phải làm thế này nữa, khi mà nỗ lực của Stan này là để họ tự hủy diệt rồi lộ ra manh mối về cây Lokakaka kia. Sự im lặng của lão ta cho thấy rằng lão ta không hề có được cây Lokakaka mới. Mở đầu với một phần giới thiệu về người đá. Người đá nữ khá giống phụ nữ loài người, và đàn ông loài người có thể sản sinh với họ nhưng không có điều ngược lại. Mẹ người đá sẽ sinh con vào mùa ấm, thai kỳ của họ chỉ kéo dài 6 tháng. Sau khi sinh, người mẹ sẽ để con trong rừng. Tuổi thọ của trẻ sơ sinh người đá rất thấp nên chúng cực kỳ nhỏ. Khi bị ong bắp cày khổng lồ châu Á tấn công, đứa trẻ sẽ bám vào con ong mà không bị tổn thương gì. Khi vào tổ ong, đứa trẻ sẽ đi tìm con ong chúa trú trong phần mềm của cơ thể nó. Trong 17 năm, người đá non sẽ sống sót theo cách này, học về thế giới xung quanh chúng. Sau đó nó sẽ đột ngột lớn lên, giết hết ong trong tổ và bước ra ngoài để khám phá thế giới. Toru cũng chính là một người đá. 4 tỷ năm trước, một số sinh vật sống cấu tạo từ silicon đã phát triển song song với sinh vật carbon. Người đá sẽ là tương lai của trái đất nếu loài người diệt vong. Họ không trải nghiệm tình yêu, tạo ra nhà từ đá, cung cấp sức mạnh. Họ vô cảm và chỉ quan tâm đến lợi ích của mình.
Trong hồi tưởng, Rai khi còn nhỏ đang tham dự đám tang của cha mình. Trước những lời chia buồn rỗng tuếch của đám thương nhân, chỉ có Norisuke là thật lòng quan tâm đến cảm nhận của cậu. Ông gạt hết đám người kia ra rồi chạy tới chỗ cậu bé. Cậu bé ôm lấy Norisuke, run rẩy kể về vườn lê của cha mình. Cậu nói rằng có một lũ côn trùng lạ đã ăn hết lê. Tại đám tang, Rai thấy một người đàn ông lạ nhưng không suy nghĩ nhiều. Ông Norisuke an ủi cậu, nhắc rằng hiện tại thì nhiệm vụ của cậu là lo cho đám tang của cha, còn ông thì sẽ giúp cậu lo về khu vườn lê, cũng như lo lắng về sức khỏe của mẹ cậu. Quay lại hiện tại, Rai cuối cùng cũng nhận ra người đó là Akefu. Akefu tiết lộ mình là Stand Wonder of You, và dòng chảy thì luôn mang theo sự nghiệp chướng. Dududu Di Dadada xuất hiện sau lưng Josuke khi anh bị hạc giấy tấn công. Khi triệu hồi Soft and Wet, con thú đá phun độc vào mắt và miệng anh. Akefu giải thích khả năng của con thú đá là nó sẽ được kích hoạt khi Josuke cố thoát hoặc duỗi khớp chân tay. Rai lập tức sử dụng stand để ngăn Josuke chuyển động. Ông cũng phát hiện ra đây là một loại độc nhẹ và chắn cho anh. Lúc này Akefu nhớ lại quá khứ, tiết lộ với Rai rằng cái chết của cha ông là do Wonder of You gây ra. Josuke và Rai tiếp tục chiến đấu với Wonder of You và thú đá Dududu Di Dadada. Khả năng của con thú khiến cả hai khó tấn công Wonder of You. Dù Josuke cố gắng chống lại Dududu Di Dadada, nhưng nó nhanh chóng cuốn dây quanh cổ anh, đẩy thêm chất độc vào người anh. Rai cố gắng giúp đỡ bằng cách chỉ điểm cho Josuke vị trí của con côn trùng đá. Nó thực sự rất nhanh, thành công dụ Josuke di chuyển khiến anh gặp xui xẻo. Rai dùng Doggy Style và cuối cùng cũng tiêu diệt được con côn trùng mà không duỗi tay chân để tránh kích hoạt khả năng của nó. Ông chỉ còn cách Wonder of You 2 phần, nhưng Josuke ngăn cản, nói rằng họ cần dụ Akefu là người tấn công trước. Akefu cũng thừa nhận rằng lão ta rất ngạc nhiên khi lần đầu gặp một kẻ có khả năng đến gần gã tới mức này. Doggy Style của Rai chỉ còn cách mặt tên gã bác sĩ giả 1 cm. Akefu tiếp tục dùng đòn tâm lý, nói với Rai rằng cái chết của cha mẹ ông đều là nghiệp chướng đi theo ông. Hồi ấy, vì Rai nói với cha mình rằng vườn lê đang bị những con bọ lạ tấn công, nên cha của ông mới đi thu hoạch lê và tai nạn chết, và cả mẹ ông cũng chết vì bệnh tật và áp lực vì nợ nần. Lời buộc tội của lão khiến Rai phát điên lên và tấn công lão, nhưng Doggy Style đã đâm trượt. Ngay lập tức, những bong bóng của Josuke va vào ông, gây thương tích chí mạng trong sự ngạc nhiên của cả hai người. Akefu cười khẩy và chế nhạo họ. Josuke tưởng rằng mình đã điều khiển những bong bóng đó nên đã xin lỗi Rai. Nhưng ngay cả khi đã nằm chảy máu trên sàn với vết thương nặng nề, Rai vẫn tỏ ra vui mừng. Ông nói rằng điều vừa xảy ra không phải quả báo, mà là điểm may mắn của họ. Ông giục Josuke hãy chiếm lấy cơ hội này và tiêu diệt lão Akefu. Ông lão giải thích rằng những bong bóng của Josuke chiếm giữ một sợi dây nhỏ xoay liên tục tạo thành hình dạng bong bóng, và có vẻ như chưa ai phát hiện ra điều này. Ông cởi áo để lộ một vết thương lớn. Josuke rất sốc trước những gì Rai nói về khả năng của chính anh. Anh cũng không ngờ được là bong bóng lại có thể đi xuyên qua bộ đồ của Rai, khiến không một ai có thể nhìn thấy. Toru lúc này đang rình rập quanh nhà Higashikata, ăn ong bắp cày mà anh ta bắt bằng khả năng của người đá. Qua Stand Wonder of You, anh ta sốc và bối rối khi thấy bong bóng của Josuke mang đặc tính spin, một điều mà chính Josuke vẫn còn chưa nhận ra. Tuy nhiên, Toru vẫn tự tin thắng nhờ Stand kiểm soát tai họa của mình. Vì dù là Josuke thì cũng không thể thoát khỏi vòng xoáy nghiệp chướng được, còn Rai thì giờ đã tự hủy rồi. Trong lúc đó, Joshu than vãn về nỗi khổ của gia đình Higashikata với Yasuho đã cụt mất một tay. Cậu ta kể rằng anh cả Jobin thì đã chết, còn tình hình của Suguru thì vẫn ngày một tệ hơn. Đấy là còn chưa kể việc ông Norisuke đã. Joshu đau khổ tự trách móc mình, nói rằng gia đình Higashikata bị hủy hoại đến nhường này cũng là vì bản thân mình quá vô dụng. Cậu suy sụp tinh thần, tự đấm vào mặt mình liên tục. Yasuho gọi cậu, cầu xin Joshu hãy đi tìm Josuke hoặc Rai, nhưng cậu ta từ chối. Dù vậy thì lần này Joshu nói cũng có lý, vì đến ngay cả Paisley Park cũng không tìm được họ thì cậu sẽ tìm kiểu gì bây giờ? Cậu ta nói rằng với việc cả nhà Higashikata đang bị tấn công thế này thì có khi là Josuke cũng đã bị giết chết rồi. Joshu khăng khăng sẽ bảo vệ cho Yasuho mà không cần đến Josuke. Joshu ép Yasuho ăn Lokakaka trong chậu cây để chữa liền đôi tay của cô, khiến Toru khá ngạc nhiên. Anh ta lộ diện nhưng vẫn cho phép họ ăn để xem thử hiệu quả của giống Lokakaka mới. Yasuho nhanh chóng ăn một quả Lokakaka từ trong chậu. Cơ thể cô và Joshu bắt đầu hòa lẫn. Trái với kỳ vọng của Joshu, thay vì hợp nhất tâm trí và cơ thể, tay Yasuho mọc lại, còn tay cậu ta teo dần đi rồi biến mất, khiến cậu ta hoảng sợ và thất vọng. Đây chính là sự trao đổi tương đương ư? Yasuho nhớ lại cách đây 10 năm khi còn nhỏ, mẹ cô để cô ở trại hè để đi nghỉ ở Okinawa với bạn trai mới. Yasuho bị các đứa trẻ khác bắt nạt và bị nhân viên trại coi là phiền phức.
Yasuho bé nhỏ cô độc ngồi một mình và khóc thầm. Bỗng dưng có một nhân vật đáng ngờ ngồi sau lưng cô. Anh ta hứa rằng mình sẽ không làm gì, chỉ nhờ Yasuho tìm một gã bác sĩ già sống ở viện dưỡng lão, ít người thân. Yasuho tìm được 8 người phù hợp, gần nhất là bác sĩ Satoru Akefu. Anh ta thầm nói rằng mình có thể giả mạo người này. Cảm ơn Yasuho bằng cách tặng đá tạo lửa để cô bé gây ấn tượng với bạn bè rồi biến mất vào rừng. Ở hiện tại, Yasuho hoàn toàn hồi phục nhờ New Lokakaka, nhưng thiệt hại được chuyển sang Joshu. Joshu than phiền rằng cậu có biết chuyện này sẽ xảy ra nên mới làm. Trong bụi rậm, Toru kinh ngạc trước thành công của Lokakaka thể mới, suy nghĩ về việc anh ta có thể tích lũy quyền lực và ảnh hưởng qua việc bán nó, tuyên bố nó sẽ sớm thuộc về mình. Yasuho lập kế hoạch lấy điện thoại của Joshu để thực hiện. Cô cũng nhận ra Toru là một người dùng stand và hơn cả thế, anh ta là một người đá. Cô tự hỏi Josuke và Rai hiện giờ đang ở đâu vì Paisley Park không truy cập được. Toru cảnh báo Yasuho rằng nếu cô cố để thấy mặt anh ta, Wonder of You sẽ kích hoạt. Anh ta nói rằng mình không muốn cô chết, nhưng việc cô truy đuổi anh chàng nhất định sẽ gây tai họa chết người đến với cô. Joshu hối hận vì mất tay cho cô và lo sợ rằng Yasuho sẽ dùng cánh tay mới này để đi hand job cho thằng khác. Cậu suy sụp tinh thần và tấn công khi cô nói đang liên lạc với Josuke. Toru cũng nói rằng chỉ cần cô nhấn nút gọi cho Josuke, cô sẽ gặp nguy hiểm ngay lập tức. Lúc này có vẻ như là tác dụng của Wonder of You hoặc là tác dụng phụ của Lokakaka. Stand của Joshu mất kiểm soát. Cô kịp gọi cho Kei trước khi bị tấn công. Yasuho thông minh đã chuyển hướng được stand của Toru bằng cách là thay vì gọi cho Josuke và kích hoạt nó, cô đã gọi điện cho Kei. Tại bệnh viện đại học TG, Kei đang chăm sóc cho mẹ mình là bà Holly Jostakira thì nhận được cuộc gọi từ Yasuho hỏi vị trí Josuke và xin cô hãy đưa điện thoại cho anh. Kei nhận thấy ghi chú trên tay mẹ mình, nhờ đó mà cô đoán được vị trí phòng thí nghiệm Lokakaka. Thông báo cho Yasuho rằng cô đã biết Josuke đang ở đâu. Trên bầu trời Morio, tấm che cửa thoát hiểm khẩn cấp của một máy bay đang bay bị bung ra, lao xuống đất. Tại nhà Higashikata, Joshu ngã quỵ sau khi tự làm mình cuồng loạn. Trong khi Yasuho đối mặt với Toru, Stan của anh ta, Wonder of You, hiện ra khi tai họa đến gần. Stan nói với Yasuho rằng cô sẽ là người chết tiếp theo vì đã không nghe theo lời cảnh báo của hắn. Cùng lúc, Kei đang đi tìm Josuke trong bệnh viện, còn Josuke thì cũng bắt đầu hiểu cách Soft and Wet điều khiển spin. Josuke phá nhiều mẫu Lokakaka 6251 để khiêu khích Wonder of You tấn công, khiến Wonder of You điên tiết vì những ống chứa Lokakaka trị giá hơn 200 triệu yên đang bị anh đạp vỡ. Nhưng khi Wonder of You nhắc đến Yasuho, nói rằng cô sẽ là người tiếp theo chết trong dòng chảy của nghiệp chướng, thì Josuke không giữ được bình tĩnh nữa. Anh tấn công nhưng chỉ tự làm mình bị thương khi mảng kính văng vào cổ. Anh cố đá Stan nhưng bị chính bóng bóng của mình chặn lại, ngã xuống và đâm vào đống đổ nát. Josuke lại rơi vào tình thế cực kỳ nguy hiểm. Tuy nhiên, cú ngã đã làm một ngăn kéo bật mở, khiến Born This Way của Kei xuất hiện. Nó truyền tới một luồng gió lạnh, đóng băng bong bóng của Josuke, đẩy chúng về phía Wonder of You. Trong sự ngỡ ngàng của cả hai phe, đòn tấn công đã trúng người Wonder of You, gây sát thương. Josuke bắt đầu hiểu bản chất stand soft and wet của mình, như lời mà Rai đã nói với anh, trong khi tiếp tục nghiền nát các mẫu Lokakaka 6251 quý giá để chọc điên Wonder of You. Wonder of You lúc này vẫn đang sốc tận óc vì có người có thể tấn công được và làm lão bị thương. Lão thắc mắc tại sao Josuke lại có thể vượt qua tai họa của nghiệp chướng. Bởi bất kể là ai, với khả năng stand thế nào thì cũng vẫn là một phần của dòng xoáy này. Và khi lựa chọn đuổi theo gã thì bọn chúng nhất định sẽ gặp tai họa cơ mà. Đúng lúc này, Kei Nijimura bước vào với một bên mắt bị thanh sắt chọc thẳng vào khiến cô bị thương nặng. Đưa điện thoại cho Josuke. Cô nói với anh rằng Yasuho đang tìm anh. Khi Josuke vẫn đang cố hiểu về hiệu ứng spin của bong bóng, Paisley Park của Yasuho xuất hiện qua điện thoại, tiết lộ Toru đang điều khiển Wonder of You. Anh ta đã mạo danh vị bác sĩ già có ít người thân, kinh doanh Lokakaka 6251. Kẻ đã tấn công gia đình Higashikata cũng chính là Toru. Cô nói rằng trước giờ anh ta đã luôn ở gần cô, từ khi cô còn là học sinh cho đến tận bây giờ, như để chờ giây phút này. Yasuho bàn bạc với Josuke cách để hạ Toru. Nếu họ giết được người dùng stand, thì stand đó cũng sẽ bị vô hiệu hóa. Đáp lại, Toru rút Wonder of You về, tập trung cướp Lokakaka mới từ Yasuho. Anh ta nói rằng một khi mình đã có được chậu cây Lokakaka thì anh ta sẽ biến mất hoàn toàn, vì anh ta vẫn đặt an toàn của bản thân mình lên trước. Rai trấn an Josuke rằng có sức mạnh đánh bại Wonder of You. Lão ta bỏ đi cũng là vì cảm nhận được sự nguy hiểm từ Josuke. Lão biết rằng anh đã có thể đánh bại lão, nhưng Josuke vẫn chưa thực sự hiểu mình có thể điều khiển những bong bóng tàng hình kiểu gì. Lúc này, Toru đang cố lấy chậu cây Lokakaka mới từ Yasuho. Các mảnh vỡ máy bay đến ngày một gần.
Josu định ngăn Toru và tấn công anh ta vì dám bố láo với Yasuo, thì một chiếc lá rơi cắt đứt hai ngón tay anh, khiến Josu kêu đau đớn rồi ngã xuống. Toru đã chạm được vào chậu cây Lokakaka. Yasuo hoảng loạn báo cho Josuke tình hình, thúc giục anh đuổi theo Wonder of You. Đó là lựa chọn duy nhất của anh hiện tại. Josuke làm theo, sử dụng sức mạnh mới mà anh thậm chí còn chưa biết phải điều khiển thế nào, bắn một bong bóng vào Stan, trong khi một bong bóng khác trào ra từ dấu sao trên cơ thể anh. Trong một đoạn hồi tưởng, Josefumi Kujo và Yoshikage Kira hòa trộn với nhau bằng Lokakaka mới khi rơi vào vực sâu. Bí mật về Stan của Josuke cũng dần rõ ràng hơn. Chúng không phải là bong bóng, mà là những sợi dây nhỏ tới mức gần như không tồn tại, luôn xoay liên tục, tạo thành hình dạng bong bóng. Nhưng nếu chúng không tồn tại, thì phải làm gì để điều khiển chúng? Trở lại hiện tại, Josuke bắn bong bóng vào Wonder of You, nhận ra chúng có thể vượt qua tai họa của Stan đối thủ. Tuy nhiên, Wonder of You đã chặn bong bóng bằng cách thả một côn trùng đá tên Opladi Oplada. Con bọ hình đồng xu đào vào mu bàn tay Josuke, sinh sôi ngày càng nhiều khi anh cố lôi nó ra. Opladi Oplada dần phủ kín cơ thể Josuke, trong khi mảnh vỡ máy bay rơi đến gần Yasuo, còn Toru thì bình tĩnh bước đi với chậu cây Lokakaka mới trên tay. Josu hoảng loạn chạy đến chắn trước Yasuo, nói rằng mình sẽ bảo vệ cô bằng mọi giá. Josuke cũng hiểu được sự nguy hiểm bên chỗ cô lúc này, nên giục Yasuo thu hồi Paisley Park về để bảo vệ bản thân mình trước. Nhưng cô không nghe theo lời anh nói. Yasuo dùng Paisley Park làm trận cuộc trốn thoát của Wonder of You bằng cách giữ cho cánh cửa thang máy của lão không đóng lại được, cho Josuke cơ hội cuối nhắm vào nguồn tai họa, khuôn mặt của lão ta. Khi tấm tre rơi sắp đâm trúng Yasuo và Josu, Josuke bắn một bong bóng cận chiến thẳng vào mặt Wonder of You, nhưng Opladi Oplada đã làm chệch quỹ đạo của bong bóng, khiến nó bay chệch sang bức tường gần đó. Con bọ giờ đã phủ gần hết cơ thể Josuke, anh ngã quỵ vì tác động của nó. Tấm tre đã gần như chạm tới Yasuo và Josu. Bỗng nhiên, một bong bóng chứa spin di chuyển qua điện thoại nhờ Paisley Park lao về phía Toru. Tại bệnh viện, hai y tá phát hiện một đống lon nước nằm lăn lóc. Họ ngước lên và thấy một lỗ tròn hoàn hảo xuyên qua tường và máy bán hàng tự động, dấu vết của trận chiến giữa Josuke và Wonder of You. Họ nhìn thấy Josuke đang bò vào thang máy, bị bao phủ bởi con bọ đá của Wonder of You. Tại nhà Higashikata, một bong bóng vô hình từ Soft and Wet xuất hiện từ điện thoại mà Yasuo đang cầm và đâm thẳng vào sườn Toru, gây ra một vết thương lớn và khiến anh ta bị hất văng đi. Sự va chạm này làm mất kiểm soát sức mạnh của Wonder of You, khiến tấm màn che từ máy bay rơi trượt vào nhà, gây thương tích cho Mitsuba, Tsurugi, Hato và Daya. Yasuo khi ấy nhận ra mình đã thoát khỏi thảm họa, cố gắng liên lạc với Josuke nhưng anh vẫn bị Stan địch khống chế. Trong khi đó tại bệnh viện, các y tá thấy Satoru Akefu, hình dạng của Wonder of You, đang chảy máu và cố gắng giúp đỡ, nhưng bị cản trở bởi sức mạnh của Stan này. Josuke quyết định sử dụng thang máy để xuống tầng 1 và giải thích với Yasuo về bong bóng vô hình của mình. Anh nói đã đánh trúng Toru nhờ đường dẫn Paisley Park tạo giữa điện thoại và anh và Toru, rồi bảo cô hướng điện thoại vào Toru để anh kết liễu kẻ địch. Yasuo hét lên rằng Toru không chạy mà tiến về phía cô. Toru dù bị thương nặng, hắn vẫn đứng dậy và tiến về phía Yasuo trong khi ăn trái Lokakaka cuối cùng. Khi Yasuo nhận ra Toru muốn hấp thụ cô để chữa vết thương, anh lao tới. Josu dùng nut King Kong ngăn cản, nhưng tai họa của Toru khiến cậu bị thương nặng. Khi Toru dồn Yasuo vào góc, Josuke đã bảo cô tạo đường dẫn bằng Paisley Park, nhảy xuống bồn tắm ngầm để gỡ Opladi Oplada khỏi người. Ngay khi Toru túm cô, Paisley Park xuất hiện trong điện thoại Josu. Một bong bóng spin lao ra và đánh trúng ngực với cổ của Toru, khiến anh ta bị thương nghiêm trọng. Dù vậy, Toru vẫn cố bò về phía Kato, người đang khóc trong gara gần đó. Sau khi tấn công Toru thành công, Josuke Higashikata lang thang trong bệnh viện, nhìn Holly Joestar trên giường và thi thể Rai cùng với Kei Nijimura trên sàn. Josuke rời khỏi bệnh viện đại học TG, hướng về phía nhà Higashikata. Tại nhà Higashikata, Yasuo định cảnh báo Kato về Wonder of You. Bà nhắc đến món súp kem khoai tây mezame của người Inca, một món ăn yêu thích của con trai bà, Jobin. Kato tiết lộ rằng bà đã sống ở một căn hộ gần đó và mang súp đến cho Jobin. Yasuo Hirose cảnh báo Kato về khả năng của Toru và việc anh ta đã ăn trái Lokakaka mới nhằm thực hiện trao đổi tương đương để chữa lành vết thương. Kato yêu cầu Daya và Hato tránh xa, muốn ở bên Jobin. Toru đứng dậy, cầm dụng cụ từ hộp đổ rơi và chĩa vào Kato. Yasuo bảo bà rút về vách đá ven biển. Toru nói một tảng đá gần đó chỉ nhớ giấc mơ của cảnh quan, thắng thua chẳng nghĩa lý gì với đá. Nhưng Jobin, con trai lớn của Kato, đã chết mà không đạt mục tiêu, để lại bà chỉ có giấc mơ và ký ức. Kato ném vài lá bài vào Toru, tiết lộ stand space tracking của bà. Bà dùng bài ghim Toru xuống sàn khi Wonder of You xuất hiện trên mái nhà. Dù Yasuo cảnh báo, nhưng Kato không quan tâm đến lời cô nói.
Bà chế nhạo Toru, hỏi anh có muốn chạm vào người bà để kích hoạt trao đổi không. Bà nói bà không định tấn công, chỉ muốn giải thích stand của mình đang nắm giữ gì. Bà tiết lộ Jobin đã từng chia sẻ với bà về cảnh Lokakaka ghép và khả năng của nó. Yasuho giờ cũng hiểu rằng Kato không có ý định tấn công nên sẽ không sợ gặp chuyện. Toru hỏi mục tiêu của bà là gì, tại sao bà lại lộ diện. Bà nói đã quyết tâm với mục tiêu của mình rồi, giờ bà chỉ cần xem mọi thứ sẽ diễn ra như thế nào. Toru và Yasuho thốt lên, nhận ra Kato sắp rút thứ gì đó ra từ lá bài. Lúc này, Kato bật khóc, nhớ lại lần trò chuyện trước với Jobin. Trước đó, khi Jobin vật lộn, Kato đã xuất hiện và đến giúp bà. Bà cảm nhận điều gì đó khiến gã phiền lòng, an ủi con mình đừng do dự, mà hãy kể cho bà bí mật của mình. Jobin đóng cửa, nhìn ra cửa sổ, nói rằng họ phải cẩn thận vì kẻ thù sẽ đến nhà họ. Gã kể rằng một con bọ của mình đang tự chữa lành phần hàm bị gãy, trong khi con bọ Hercules bên cạnh đã chết mà không có hàm. Gã mở tủ để lộ cây xương rồng đang được dùng để ghép cảnh Lokakaka, nói đó là thứ Josuke, Rai và tất cả mọi người đang tìm kiếm. Gã tin rằng con bọ còn sống này đã hút được nhựa cây Lokakaka nên thực hiện được trao đổi tương đương với con bọ Hercules kia. Gã hỏi liệu có an toàn không nếu giữ cái cây này trong nhà, nhưng lo ngại rằng nếu mang ra ngoài thì chậu cây sẽ bị phát hiện. Gã than thở rằng có quá nhiều kẻ thù khác cũng nhắm đến chậu cây này. Khi Kato hỏi Jobin có làm điều này cùng ai không, Jobin tiết lộ Tsurugi cũng tham gia vào kế hoạch này. Cậu bé tội nghiệp bị lời nguyền tra tấn. Không biết làm gì, Jobin muốn kể cho cha mình về chậu cây này. Kato tát gã, nhắc nhở rằng gã chỉ có thể tự làm vì Norisuke chưa tha thứ cho bà. Chắc chắn ông sẽ dễ dàng để chậu cây rơi vào tay kẻ thù. Kato nói rằng thứ quả từ cây Lokakaka mới này sẽ bảo vệ tương lai gia đình Higashikata và nó tốt hơn mọi thứ đạo đức đầy giả tạo bên ngoài kia. Bà bày tỏ niềm tự hào dành cho Jobin và nhấn mạnh rằng họ phải phá được lời nguyền của gia tộc họ. Bà ném lá bài Space Tracking vào cây, nói rằng thế là đủ để chậu cây đi nếu cần. Nhưng giờ thì hãy cứ trồng cây trong phòng của Jobin. Quay lại hiện tại, Toru hỏi Kato giữa các lá bài là gì. Đồng thời Wonder of You cũng xuất hiện sau lưng bà. Bà giải thích rằng lá bài này mang lời nguyền của gia đình bà và giờ Toru sẽ gánh lấy nó. Bà đưa Tsurugi, đứa cháu trai yêu quý đang mắc bệnh ra. Tay cậu chạm vào người Toru, bắt đầu sự trao đổi tương đương. Yasuho thốt lên, hoảng hốt khi nhận ra mục tiêu của Kato là để Tsurugi thực hiện trao đổi tương đương với một kẻ nào đó nắm giữ được Lokakaka sau cùng. Trong ngôi nhà Higashikata tan hoang, Mitsuba bị thương bò qua đống đổ nát. Đau đớn gọi tên Tsurugi nhưng không thể tìm được con trai. Thay vào đó cô tìm thấy chị em dâu Hato và Daya cùng thi thể biến dạng của chồng mình ở gần gara. Tại đó Toru bị thương, trải qua trao đổi tương đương với Tsurugi nhờ Kato và Stand Space Tracking. Bà nghiền nát nhánh Lokakaka mới và cho dòng nhựa cây chảy vào miệng Tsurugi, bắt đầu quá trình trao đổi. Toru đang dần biến thành đá. Trong cơn hoảng loạn, hắn cố gắng ngăn chặn Kato và ra lệnh cho Wonder of You tấn công bà. Tuy nhiên quá trình trao đổi đã hoàn tất trước khi hắn kịp hành động, dẫn đến việc Toru và Wonder of You tan rã thành bụi. Trước khi chết, Toru cầu xin Yasuho Hirose cứu mình, nhưng cô đứng yên, chứng kiến sự sụp đổ của hắn. Tsurugi đã hồi phục, Mitsuba và Tsurugi ôm chặt lấy nhau trong hạnh phúc. Ngược lại, Toru hấp hối thấy ảo ảnh con ong bắp cày bay qua rồi tan thành cát bụi. Sau khi Toru bị đánh bại, gia đình Higashikata phát hiện Kato đã bị thương nặng do một lưỡi cưa tỉa cành đâm vào bên hông, rơi vào tình trạng nguy kịch. Vì nghiền cảnh Lokakaka mới được coi là tấn công, đây là tai họa từ Wonder of You giáng xuống bà. Kato ngã quỵ, nghĩ về gia đình trong nước mắt khi ý thức mở đi. Con gái bà kêu khóc bên cạnh. Yasuho kể lại bản chất bi thảm của câu chuyện của gia đình Higashikata, ghi nhận họ chịu đựng bi kịch quá đỗi thê thảm khi cố gắng theo đuổi mục tiêu. Tuy nhiên, cô thấy cảnh gia đình Higashikata máu me, tàn nát lại là hy vọng, vì họ đã phá lời nguyền của Tsurugi, cứu mạng cậu bé, tương lai của gia tộc. Khi xe cứu thương và cứu hỏa đến, Tsurugi phát hiện vết thương trên cổ Norisuke chỉ là bỏng nhẹ, nghĩa là Jobin đã kiềm chế và ông có thể sống sót. Nhưng Yasuho thoáng thấy Wonder of You dưới xe cứu thương và trong chăn Norisuke. Đột nhiên, mụn nước nổi khắp mặt và cổ Norisuke. Tay Wonder of You trôi ra từ miệng ông, xé toạc xác ông. Yasuho nhận ra không có Toru. Wonder of You mất kiểm soát, trở thành hiện thân của tai họa. May mắn thay, Josuke kịp thời xuất hiện. Phần hóa đá từ Lokakaka mất đi một cách bí ẩn. Anh tấn công Wonder of You bằng Stand Soft and Wet Go Beyond, phá hủy hiện thân của tai họa. Yasuho và Josuke ôm nhau, chứng kiến Stand mạnh nhất mà họ phải đối mặt hóa bụi lần nữa. Lucy Steele, giờ ở tuổi ngoài 60, trở lại Morio năm 1941 để điều tra về Lokakaka. Tài xế đón bà tại ga tàu, giơ ra cánh tay đang phải băng bó.
ám chỉ rằng anh ta không thể mang hành lý cho bà. Một người lạ đề nghị giúp đỡ bà, nhưng sau đó đã cướp vali và túi của bà rồi bỏ chạy. Fumi, chàng trai 17 tuổi đến Morio cùng bạn gái, chặn tên trộm trả hành lý cho Lucy. Ban đầu anh từ chối dành thêm thời gian giúp đỡ bà. Fumi phát hiện ví mình bị trộm nên anh không còn đủ tiền để đưa bạn gái ăn sushi. Anh đồng ý làm việc cho Lucy để kiếm tiền cho buổi hẹn hò của mình. Lucy kể rằng bà là nhân viên của quỹ Speedwagon, không làm việc với cảnh sát hay chính phủ, chuyên về thực vật học và vi trùng học. Bà nói mình độc thân, đến điều tra một loại quả lạ tên Lokakaka, nghi ngờ khu đất Higashikata giống Devil's Palm, vùng đất của người đá. Fumi cảnh báo bà về sự kiện Radio Gaga đã khiến rất nhiều người chết ở vùng đất đó. Anh kể rằng có một người phụ nữ gần lan can ở khu đất bỗng dưng tự nói chuyện một mình rồi chạy ra đường, cởi đồ rồi biến mất trước khi một cái xe thồ đâm trúng cô ả. Họ không tìm thấy gì ngoài 1/4 bàn chân của cô ta còn dính chút máu nằm lại ở trên đường. Lucy vẫn quyết điều tra về vườn cây này. Khi dừng lại xem lan can ở vườn, tài xế của bà gặp sự cố giống như trong sự kiện Radio Gaga năm xưa. Ngay sau đó, Lucy bắt đầu nói chuyện với lan can trong sự ngạc nhiên của Fumi. Bà phát hiện ra rằng cái lan can này có sự sống. Bà bị dính cổ áo vào lan can rồi kéo đi một cách mạnh bạo. Lucy Steele vật lộn khi bị một sinh vật trong lan can kéo vào khe hở. Trong lúc bị tấn công, bà thấy thi thể biến dạng của tài xế, nửa dưới bị xé toạc, nội tạng lộ ra. Khi sắp trượt vào giữa các tấm và chịu chung số phận với ông ta, Fumi ném dép làm gián đoạn đủ lâu để kéo Lucy ra ngoài và cứu mạng bà. Fumi sốc trước cái việc lan can này dường như có trí thông minh tấn công họ. Lucy xin lỗi vì kéo anh vào cuộc điều tra nguy hiểm với thứ gọi là Lokakaka. Lucy tiếp tục hò dữ dội, nhưng lần này thì bà đã ho ra máu. Fumi cố đưa cả hai vào xe để trốn, nhưng thi thể tài xế tấn công họ, còn thoi thóp và bị sinh vật lan can thao túng. Tài xế cầu xin đưa anh ta đến bệnh viện trong khi sinh vật đe dọa họ. Anh ta gào lên rằng bà Lucy đã thuê anh ta làm việc nên không thể bỏ rơi anh ta thế này được. Fumi đấm tài xế để anh ta buông Lucy, nhưng bị nội tạng quấn lấy, kéo về khe hở lan can. Anh chống đỡ cật lực nhưng vẫn bị kéo theo vì thứ quả này quá mạnh mẽ. Thi thể tài xế bị phá hủy cùng áo Fumi, nhưng ruột vẫn quấn chặt cổ anh. Dấu sao trên cơ thể lộ ra. Lucy nhìn thấy và nhận ra điều gì đó. Bà bảo Fumi hãy dùng năng lực của mình để thoát khi chỉ còn vài phân là đầu anh sẽ bị kẹp nát trong cái khe chết người. Anh triệu hồi dây leo gai khởi động rồi lái xe đâm vào lan can. Anh tung đòn stand rush, hất cả cái lan can xuống cánh đồng. Fumi cõng Lucy chạy trốn theo yêu cầu của bà. Anh tiết lộ tên đầy đủ là Joseph Joestar, cháu trai Johnny Joestar. Đang chạy thì bà nhìn thấy một người đàn ông trẻ, chính là tên Toru đang ở cánh đồng với cây Lokakaka. Lucy yêu cầu Fumi dừng lại, nhưng anh khăng khăng rằng họ phải vào thị trấn ngay lập tức. Sau sự kiện đó, Fumi về Mỹ với Lucy, ở lại một thời gian, cưới Suzy Q và sinh một cô con gái tên Holly. Quay trở lại hiện tại, Josuke và Yasuho gặp Kiyomi Kujo, mẹ của Joseph Fumi, khi bà làm rơi điện thoại lúc bế em bé. Yasuho trả lại điện thoại cho bà ta. Josuke quyết không tiết lộ danh tính của mình. Anh tuyên bố rằng mình được sinh ra từ War Eyes, không phải Joseph Fumi Kujo hay Yoshikage Kira. Dù vậy, Yasuho dùng Paisley Park xem điện thoại của Kiyomi thì thấy bà vẫn giữ ảnh Joseph Fumi, cho thấy rằng bà vẫn quan tâm tới đứa con trai đầu lòng của mình. Ngoài bãi đỗ xe bệnh viện TG, họ gặp các thành viên Higashikata không bị thương ở tiệm trái cây Higashikata. Họ tranh luận về việc nên chọn bánh gì để mừng ông Norisuke sắp xuất viện, rồi bật khóc trước những thử thách mà cả nhà đã phải chịu đựng. Gia đình đồng ý sẽ để Josuke chọn bánh. Điều này là một sự công nhận của họ đối với anh, rằng anh đã chính thức là thành viên trong gia đình họ. Khi Yasuho rời khỏi để nhường lại không gian riêng cho khoảnh khắc gia đình của họ, một giọt nước mắt vui mừng lăn dài khi thấy Josuke tìm được gia đình yêu thương anh. Jojo Leon không chỉ là hành trình tìm lại danh tính, đó là câu chuyện về sự thay đổi, về những con người bị cuốn vào bánh xe số phận và những sự thật không thể che giấu mãi mãi. Nhưng khi một bí ẩn được giải đáp, một bí ẩn khác lại xuất hiện. Liệu tất cả có dừng lại ở đây? Hãy cùng với Anime Rewind chờ đón phần thứ 9 của Jojo đang trong quá trình ra mắt. Và đừng quên like, share và subscribe để nhận được những thông tin mới nhất về bộ manga kịch tính này nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. See ya!